moment. In crimson splendor! Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you. Gamers, hybrid workers, artists. Backing your every move.
a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
and of course, welcome to day number 3. This marks the start of the halfway point for our Asian Games Esports Mobile Legends Bang qualifiers. And of course, my name is Jace. This is Cheryl. We'll be your casters that will bringing you the action for today. Well, Jace, can't tell you enough. It's great to be here. First 2 days has been an absolute banger. Very interesting because we've been always talking about, like, clubs versus clubs. Right now, it's nations versus nations. They're throwing off away their club jerseys and into the national stage. This time around, we've been talking about, like, a lot of teams really with high expectations. That's right. Facing up against up-and-coming teams. First time on an international stage. Yeah, I think this is a very good litmus test for not only just our teams that are coming in for our Asian Games as well, but of course, these teams are here to really compete, to show pride for their own respective teams as well. But of course, just a huge shout out to our the people that are behind this team to basically, making the whole show running. Of course, give a huge shout out over to the 2026 Asian Games Esports Events Mobile Legends Bang Qualifier, proudly co-organized by Singapore Esports Association and Zenway Productions in support of sports promotion by Sports Singapore, our official integrated resource partner, Resort World Sentosa, official partner Muntang Games, My Republic, and Circulabs. Thank you all the partners for making the journey to 2026 Asian Games possible. Man, this is really a tough fought kind of qualifiers. Stakes are high. Definitely. Winner goes over to, or the ones that qualify actually go over to Nagoya in Japan for the main international stage, playing against up of the best. Right now, we're still kind of in the seeded kind of stage. Everyone's in their own groups, everyone's in their own regions. We've got Southeast Asia, South and East Asia, Central Asia, and West Asia. So this has been interesting, to say the least. But man, we're halfway mark. Yep, we are halfway mark for our current qualifiers as well. Of course, these are currently going to a group stage. These are best of 3 round robins as well. Later, we're going to run through all the tournament details, just in case if you are not really updated as well. But of course, I would like to also let you guys know today also marks a new historic chapter in both esports and Mobile Legends Bang history, because we are celebrating the 10th anniversary. Once again, another milestone in place as well, taking its place an official event at the Asian Games, which is one of the most prestigious sporting competitions in the world. Wow, 10 years, very long time for. I really can't believe it's been 10 years. Yeah, it's been really a long time. Especially for a game like Mobile Legends, we've seen a lot of players, the growth of like the likes of Carl TZ, who's been with us since M1 World Championships all the way up till now, and in the international stage, right before a huge. Great test in the mid-season cup as well. Yeah, I think this is also something that we be looking out for as well. But of course, some of these players, you may recognize them on screen as well. They've also played in their respective regions. But of course, right now, we're going to focus mostly on their home teams. That's the ones that we're looking at for. And of course, we should be having the group stages, standings coming up very soon, just in case if you are really not up to date. But of course, you should shout out over to Moment and also Abstract for taking us through the action for the first 2 days. Well, today and tomorrow, basically, it's a potential gauntlet, 21 games total. But let's jump into today's schedule. First up, 10 a.m., we're starting off with Iran up against Saudi Arabia. This will be Group Stage B in West Asia, and only 2 slots into the qualifying stage into Nagoya, Japan. Iran and Saudi Arabia definitely going to be fighting it out. Iran on the 3rd of the charts, but we'll be seeing the standings very, very soon. Yeah. Next match, 11:45, slated for Nepal up against Hong Kong, China. This will be an absolute series to not miss. And third match, 1:30, we'll be starting up against Nepal, up against Sri Lanka. Yeah, that's right. So these are really today's schedule as well. But apart from that, we also have the Philippines as well, and Myanmar later at 3:15 p.m. And of course, 5 o'clock will be Indonesia going up against Malaysia. Well, this is quite interesting, especially for a lot of the Southeast Asian fans out there who are actually gunning for their own country. But not to forget, Singapore up against Malaysia, our hometown brothers, dare I say, Jace. And final, last but not least, Indonesia against Philippines. Man, the last 2 matches are absolute bangers. Yeah, it feels like a mini M series happening right here, right in Singapore. Of course, huge shout out over to the fans as well for thank you very much for coming over to Resort World Sentosa, because if you notice from the MPLPH Instagram as well, it's so many fans that coming over to support their favorite teams live at RWS. Well,
coming into the standings as well. Indonesia topping the charts, Cambodia a close second. Really upsetting defeat for Team Philippines, who has relegated down into third place. But for Group A, Southeast Asia group, this will be 5 teams that are moving up from the qualifiers into the main stage in Nagoya, Japan. So Vietnam, Laos, and Singapore, they're not safe. Yep, of course. I think right now you can definitely see, some of the the power rankings are being formed just a little bit. As what you mentioned, Churros, you mentioned that, Cambodia really delivering such an impressive feat, especially, going up against one of the best teams, I would arguably say the best teams in the world based on the other regions. But of course, here are your standings from Group B. Coming in first position will be Kingdom Saudi Arabia, coming up by Jordan, Iran, United Arab Emirates, and after that it's Oman. But I think this is the group that we'll be looking out for. You mentioned that this will be the starting match that we'll be watching later, which is Iran versus Saudi Arabia. Potential interesting standings that may happen here. Potential three-way tie. Lest we forget, the third place would be based on game series. Iran versus Saudi Arabia. Statistics-wise, Saudi Arabia has won out Team Jordan, which put them up in first place. If Iran actually wins out Saudi Arabia, it will put them neck to neck and tied against Team Jordan. But then it's all down to head-to-head. I'm really glad I'm a commentator right here because I'm not one of the league ops, so I'll just leave it to the league ops to update what's the result that will happen if a potential upset if Iran deliver an upset against Saudi Arabia. But here are your standings from Group C. It is going to be Kazakhstan's going in first, then Uzbekistan, Kyrgyzstan, and then Tajikistan down at the bottom. Well, this is a pretty small group. I think the smallest group that we have seen. Definitely new entrants to the Mobile Legends Bang Bang scene as well. So welcome to all of them coming in from Central Asia. And hopefully, the top 2 teams will be facing up against regions that have been in the scene for years, and dare I say 8 to 10 years in Mobile Legends as well. Still, so far, I think Kazakhstan, Uzbekistan, they're in a solid spot. If they don't falter today, they will maintain their spot, and it's only 2 teams going straight to the main stage. Yep, that's the standing Group C. Well, breakdown right there, Churros. But I think, let's take a look at Group D as well. Coming in first is going to be Mongolia, followed by Hong Kong, China, Nepal, Pakistan, and Sri Lanka. Mongolia showing really a very good fight within their group as well. Yeah, South and East Asia has always been a very interesting region. We've sometimes paired up against players of this region, especially if you're from the Singapore, Indo-Malaysia server stack. And this has been quite an interesting series. Pakistan at risk of going to last chance qualifiers, where they will face up against Group B's last chance qualifying team as well. Mongolia, Hong Kong, they're in a pretty safe, Hong Kong, China, they're in a pretty safe spot. So to speak. Yep, I think I really like to see other regions coming in, especially like we're giving a more of a feature and also spotlight for these regions that usually you don't see in the M series as well. So I really thank that we've got the MLBB qualifiers for Asian games as well to really take a look, because each region comes with a different meta, and starting to see like Mobile Legends Bang Bang really popping off in the world as well. Like regions that I was never expecting to see in M series popping up here. Kudos to them. Thank you very much for supporting the game as well. Yeah, I can't agree more with you, Jays. I think this is going to be pretty exciting, especially since after the first 2 days with Jays and Moman on the pilot seat in the commentary series. Abstract the moment in the commentary series. We'll get to see I was like, the teams. am I working yesterday? The teams actually get a little bit of intelligence of what other teams are actually trying to build against. But so far now, it's kind of in the same group. So Central Asia, we'll start off with Iran. We have Amir Rali in the gold lane, Ali taking charge of the roam, Poria in the mid lane, Mahdi in the jungle, and last but not least, Abu Fazl in the EXP. So this is actually a very solid lineup, very strong mechanically in each region, in each of their own roles. And like I said, Team Saudi Arabia has been actually on a
win streak in 3 games, non-loss at all. Yeah, I think this is definitely, you know, the 3rd seed in the particular group going up against the 1st seed as well. And speaking about 1st seed, here you go on your screen from Team Saudi Arabia. Yes, Al Rashidi, Karaba, Al Karani, and then Al Sulaimani, and then Al Karni as well. And you know, for the past 2 days, they really showed that, you know, they've really known, especially what you mentioned, they really know how to operate as a team, how to really dominate the Land of Dawn really well. And of course, you know, they're looking down at the 3rd seed, looking like it's food. But you know, we've seen upsets before, especially yesterday. Maybe this could be one of them as well. You know, fun fact, Saudi Arabia, a lot of their players seem very familiar. In actual fact, they were from, if I correctly remember, they're from Falcons. We're from the Falcons team. So in MSC 2025, they had a lot of success, you know, in the group stages and even make it through the final, the playoffs. So this is actually one of those years that they come back in and really show themselves how much they've improved as a unit. I would say that this entire team lineup has not had many major changes. Very strong mechanically in their own lanes, in their own roles, topping the charts with 3-0 win streak so far. So up against Iran, definitely would be able to do pretty well statistically. Yep, I think statistic is something that we are looking at. I think based on what, you know, not only just the fact that, you know, we're only streaming the main stages, there's a lot of action that's happening at the sub stages as well. So it's also really difficult to grasp, right? There's a lot of things that probably goes untracked because you don't really have the VODs for it. So I think, you know, you have shout out over to the coaches that really have their work cut out for them. But it seems like we are going into the Expanding Rivers map for this 1st game. So this is very interesting. A lot of players love the Expanding Rivers. Once it hits the main objectives, you get a boost movement speed. It's like maybe ×2 at this point. By the way, Hirara, the new hero that has just been released in this new patch, is still not playable yet. So for all of those out there who are looking for those nice little builds, those new meta changes, we won't be able to see this yet. But you know, hey, in the main station Nagoya, that's where you want to be. So starting things off, we have Iran. Yeah, speaking about not being able to see Hirara, apart from that particular hero, we're also not going to be able to see the Yuzhong, the Phobius, the Baxia, and the Marcel in this particular game. Marcel received a lot of buff. I think, you know, Abstract and also Moment, shout out to them once again, have been covering the patch to pieces as well. Also shout out to other regions as well, LaFell, Riz Preview as well. You know, they're really solid in the breakdowns as well. And, you know, these patches have been covered to rest, but I want to see really whether there's a bit of a evolution when it comes to the meta, because this is, like what I mentioned, a bit of a sneak peek over to the M series that's coming up in Paris. You know, the Yuzhong has not seen a lot of bans, especially in the Southeast Asian regions, but in the Central Asia regions, I feel, in the West Asia regions, Yuzhong has been banned out because Valir has been on the rise. And in order to counter that, you use the Dragon, direct straight dive into the back line. Paquito and Benedetta also becoming EXP lane powerhouses. You got the macro gameplays coming online. Paquito just really hits like a truck when he hits his power spike in level 4. Yeah, I'll be slightly nerfed just a little bit in terms of clear speed and damage reduction, but its mobility still matters, right? Being able to rotate, being able to, you know, just output so much damage in the early game. You pop off very quickly, but you fall off very easily in the later parts of the game. So Team Saudi Arabia looking to really dominate in the early game, but I love what I'm seeing from the side of Iran, right? Like Freya being right here, as the R1 pick, can easily go into gold lane if you're, you know, the traditional back in the good old days kind of thing, or you could also shift Freya into the EXP. We're seeing the uprising of Akai as well, which is really good in this particular patch. Good solid jungle, good solid roam as well. It counters a lot of things that you don't want to do. Not only that, right? You have the heavy spin. If you're going for the Lord Dance, one heavy spin, you redirect everyone. Paquito is really at risk of Akai, especially in the mid to late stage of the game. Paquito is also going to be dominating the EXP lane, especially from that level 4 mark. But in the early game, it's all Freya's dominance. Yep, I think another thing to also, good response coming up from Team Saudi Arabia, right? You see the Akai, the first pick was the Valentina. The Gauntlet was really free for the side of Iran because Saudi Arabia banned away the Yuzhong. So now, if you were from the side of Saudi Arabia, they have to try to find a way to deal with this Gord. You need to try to find some form of dive. Iran banning away the Bauman, which is also the up-and-coming flavor of the Mun. It's also one of the divey heroes, right? Yeah.
and I think this is pretty smart from Iran. They noticed that Saudi Arabia actually has a lot of early game damage from Paquito and Valentina itself. They have the late game assurance in the form of Claude. Once you get that Balmon in, that's it. Basically objective lost, and Kai has to do the Lord's work in order to really mitigate that zone potential. So right now, it's really the Rome as well as the jungle that Saudi Arabia has to try their best to pick up. A lot of the countries that actually try to pick up, or a lot of the nations actually try to pick up the Suyo first. I don't really see that in these two teams. Maybe Suyo may not be the way to go here if you're a side of Saudi Arabia, because don't forget, Iran can always change it up just a little bit, right? Akai go into Rome, but this is a heavy lockdown warmer combo, right? You've got Akai to help you lock down somebody on a heavy spin, and after that you pack it with Gord at the same time. So this is something that they could potentially use. But Saudi Arabia do have their form of reaction and counter against what the Akai wants to do. The Valentina, to a certain extent. Just a Beyblade battle. Yeah, to a certain extent, but the Claude as well, right? The Blazing Duet to jump into, to deny the Mystic Gush away from the God is also something that they can explore as well. Yeah, I like that. I like that analogy of Claude. Claude just needs a lot of time. That's just one straight way to play that Claude. The Balearic is actually banned out. We've seen that a lot in Southeast Asian regions where Balearic is sort of like a pocket pick as a soft counter to Claude. But also, maybe they're just doing their homework. They understand, like, hey, Balman is kind of like Saudi Arabia is kind of. But if you are for the side of Iran, right, you would be the one that is looking out for the Balearic, correct? Because you are facing against a Claude, right? So it's if based on what you're saying, that you're talking about how Balearic is really good against a Claude, but Iran banned it away. Maybe it's there to just deal with you don't want to basically get countered because they're looking for diving heroes. Speaking about diving, the national dive unit coming in as well. Matilda coming back to play. Matilda Airlines. We haven't seen that in a hot minute, but I love what Iran is doing. A lot of sustain coming in from this Matilda, a lot of zone potential from the Akai, and a lot of kind of front line, back line split. Before? Oh, flying Freya. Flying the actual Valkyrie. If the Valkyrie can fly and you enable the Freya to fly again, it's like a Valkyrie on rocket. Basically what they lack now is essentially that backline protection for the Gord and whatever marksman they want to pick up. But essentially Freya could always go into the gold lane, so they're actually sussing out for an EXP fighter as well. So if they have that EXP fighter, you have a sustain in form of Matilda, that works out pretty well. KSA responds immediately with the Fredrin and the Cho, which I love. It's extremely tanky, very mobile. You have a lot of early game damage. You have that mid game to late game tankability in the form of a Daddy Fredrin, and you have the Cho to be able to get that pick off. Yeah, I think you're talking about dive heroes, right? The Cho fits that build as well. The main goal of the Cho is to deactivate the Mystic Gush as well, and also to peel for Valentina and perhaps even the Claude. Speaking of peeling, they've got more peeling from the side of the Fredrin, the CC monster as well. If you're talking about Saudi Arabia's roster in terms of this set of heroes, I've seen this set of heroes. I feel like I've seen this roster over and over again back in the good old days. And speaking of which, it's going to be a Terizla coming out for the side of Iran. It confirms the Freya goes to the gold, Terizla into EXP, Akai into the jungle. I love how Iran basically keeps their cards up their sleeves and play it at the R5 moment. So what I'm seeing from Iran is basically that Terizla and Freya just pure zone out potential and trying to push back the back line. Essentially just find a way to deal with Paquito as well as Valentina to try to get Gord a safe distance away. Matilda for additional support, Akai just for backline defense. What I don't understand is the Balearic getting banned out when they're not going to be using a Hyper Marksman, but they have options right there. Yeah, I think the Terizla kind of fit what they're looking for because they're also kind of afraid of diving here, anti-dive, right? Because the Terizla is a dive, Akai is a dive, Matilda known to really dive. Yes, so sir. They're gonna really go for a diving spree as we go into the first game, the first match of day number 3. Potential upset in this particular groups. We shall see in game number 1. Game number 1 is afoot. A lot of win conditions for both sides. For Saudi Arabia, essentially buy time for Claude to power up in the late game and just become a monster. This is quite interesting for both these two teams. Starting off with the Lizard instead of the main colored buffs first.
trying their best to disrupt that mid lane. Look, the whole reason why you start to see teams really starting from the Lizard first is because, you know, the Lizard, especially if in the red Spawns side, earlier. Spawns earlier, not only just that, you also have the support of your gold laner who also have a lot of early game damage to basically quickly clear and then move on, right? So I think that's why you start to see a lot of teams start to adopt this ever since the recent patch. Oh, very interesting. It's one for the notes though. So, a lot. we'll be able to find it first blood. Give it over side, Alkarani. The Valentina is gonna snowball. Well, good pick off from Saudi Arabia, immediately finding that Matilda off balance and just taking them out. So no roam for now, but Matilda hasn't even used any of these core resources. If we take a look at the gold lane matchup, I think they understand, like, hey, Paquito is definitely going to hammer and dominate the lane up against this Freya. So putting her in the gold lane definitely creates that space that they need to be to push through. But Iran is definitely on a timer. You have so much early game push potential. If you don't have Matilda to have that roam in down to the gold lane to disrupt and try to cycle Claude from to infinity and beyond, that is going to be a problem in the mid to late stage of the game. Yep, Iran definitely looking to play around the bottom side of the map, whereas Saudi Arabia looking to play near top, right, because of Paquito. Really good start for the side of Saudi Arabia. You want the Valentina to start rolling. There's also a potential chance where the Valentina could be just like the same level as your enemy jungler as well, right? So there's something that we may be looking for. Mahdi looking for a pick off, but Karaba will be able to get on away. This is quite scary for Iran. You've got level 4 on the Paquito, a lot of burst damage. Fort got to watch his 6. Heavy spin activated by the Valentina as well. Shrilly, there's going to be a Beyblade up for Fazil. Will be able to go all the way in to try to die, pushing Saudi Arabia away. Iran picking up first turtle. Great lockdown by Mahdi. Just to try to push that Fredrin away with the heavy spin. Secures that turtle and starts the approach. So this is quite interesting from Saudi Arabia, because once you have that Paquito on that level 4 power spike, you want to be able to disrupt that backline immediately. Go straight for that gourd, go straight for the main damage dealer, but this is not what Saudi Arabia is kind of doing. Maybe Al-Karani is not in the right position. Maybe Al-Karni has a little bit of miscommunication. It's still the first game. Speaking of which, Saudi Arabia will be able to catch on to Mahdi. The dash away from the side of this Kai allows him to dodge just a little bit, and I really love your breakdown, right? Like, it seems like Iran is just using pure damage to zone away Saudi Arabia from that turtle fight. Yeah, this is just playing to Iran's strength. For Saudi Arabia, they're hyper-focusing on, hey, let's play into the late game. Let's just wait till clock comes online and then we strike. Very, very passive, very mature decision from their side. For Iran, though, it's a very broad fight. Any pickup they can find, they try to take. Yeah, I think right now it's just like what you mentioned, right? Saudi Arabia, I don't think they'll be able to pick up the first turtle, especially when, you know, even though they've got Al-Karani on this Valentina, but, you know, you've got solid level 4 power spike coming up for the side of Iran already. But I need to see a more aggressive team Iran coming into this one, right? This is a roster that you're really on timer. Once your claws start to come online with your 3 attack speed items, you're just gonna have a lot of trouble to deal with. You know, in the expanding rivers, the Matildas pick up when you have the objectives, you have quick rotation speeds, but the mid lane rotation is not coming through because it is outclassed by Valentina as well as the Cho. You see, just one jump, one push, one concussive blast, the entire wave is down. So they're actually a bit slower in the clearing, and then therefore a little bit slower in the rotations. But speaking of rotations, you got 5 men down the turtle pit. Yeah, 5 men for the side of Iran is definitely going to be something that Saudi Arabia will have to look out for. Paquito on the top side of the map already, you know, just wave clearing. You can see Saudi Arabia just disengage. We're going to play all the way to later part of the game, abuse the fact that Al-Karni can wave clear, especially in this particular patch, and then move on. We try to inflict as much infrastructure damage at the start. Then after that, you know, scale all the way to late game. Great call by Saudi Arabia to just give up that turtle. You got Paquito up on that top side. Al-Karni just keeping busy with the turret plating. On the bottom side, you have Mahdi already used up the heavy spin. Oh, that's a critical resources already committed by the side of Iran, right? Probably a misclick, I would say. But Al-Karni trying to output some damage. Mahdi will get dodged as well. Karba kicking. The Kai as well. Porian will be pouring in damage as well. But Al-Karni comes in with a punch. The Matilda diving in at the same time. We'll be able to find Al-Somani as well. Picking him up. Al-Karni goes all the way into the heavy spin. The terrorists are jumping in as well. We'll be able to catch on the Karba instead. Double kill. Give it over side of the Matilda, but get slain by the side of Paquito. Great timing by Saudi Arabia, knowing that Mahdi doesn't have that heavy spin, straight away dies for that
but that is all resources already utilized for Saudi Arabia. Hold on a second. Oh, a lot of Valkyrie dive already committed by the side of Amirali at the same time. Members on the side of Saudi Arabia chasing down his Freya. The Freya in a spot of bit of trouble right here, but will be able to dodge all the way back out. Good escape from the bottom side, but then again, very good trade, good punish, good counter engage by Iran. The main problem for Saudi Arabia that I foresee in the late game will be that Matilda, you have a lot of chase potential, you have a lot of back out potential, you have a lot of sustain, and that's gonna keep building. Once that photo is built up, once the Oracle is built up, it's gonna be a very pesky Matilda, a very pesky airlines that you have to deal with. Yeah, but don't forget, you know, Kingdom Saudi Arabia, they do have a Fredrin, right? Someone like a bulwark that can just slow everybody down. Al-Qurani, once, you know, takes away the ultimate of Mahdi at the same time, you could just spin out of control and kind of disrupt the flow of Iran. And this is a time where Iran should shine. You know, they've already secured a second turtle. Maybe they're going to start popping out the third turtle. But if you notice how Al-Qarni is actually playing, top side already pushed down. Oh, great timing from Iran, just immediately gunning for that turtle. They know that Saudi Arabia doesn't want to risk that turtle take and want to seal up that 3 objective takes for their side. Even though they have that 3 objectives, they're still down in terms of economy and down in terms of kills. Saudi Arabia is still keeping to their metal, keeping to their MO. And still waiting for Claw to come online. You see a lot of fights happening on the top side of the map. The bottom side, Claw still free farming. Yeah, I think that's something that, you know, for the side of Saudi Arabia is banking on. Rashidi will be committing to the blazing duet. Mahdi coming in for the flank will be scouted out by Karba. Mirali jumps all the way in. Mahdi activated heavy spin, but to no avail as well. Karba will get caught, should fall across the wall, but it's going to be the Freya taking down bottom lane at the same time. Members on the side of Saudi Arabia pouring all the way in. Karba catching on to Mirali as well. No way for him to escape. Al-Qurani picks up the kill at the same time. Braces Rever to commit the Al-Qurani coming in for the flank. Poria at the same time. Killing spree giving over the side of this Wakito, but there will be going to be a shutdown. Saudi Arabia running out of steam just a little bit. Has to back off as well. But don't forget, Iran, this is the time when they really truly shine. Ali dives onto the as well. The overextension in the first part of the game, Al-Shirati did a beautiful dance behind that turret, baited out the heavy spin, but Saudi Arabia a little bit too greedy. They thought they were ahead in terms of economy. They thought they had that damage with that Paquito underneath that turret, flickered in, tried to go for Poria, and Poria understood that the backline is going to be in shambles. I'm going to bait out that Paquito. Let's take a replay to see what happened. Look at where Al-Qurani is. You have the entire team fight all split up. They were actually winning it. They should have just backed off from there. The Mystic Gush comes out. Down goes Fredrin. Down goes that Valentina. And the rest is history. The counter engage from Iran is just on point of this game. Saudi Arabia, you know, Al-Rashidi using that blade wet wave clear already. He's in no position to fight, right? So that's why I'm actually really surprised Saudi Arabia was really forcing it. But Iran, you know, punishing him back. This is like what I mentioned. This is the time where they shine. This is they're in the priority right now as First Lord spawns at the top side of the map. Well, I guess for Saudi Arabia, this match is not as much of a stakes, but if Iran actually wins out the series, they're going to be tied 3-1 from Saudi Arabia, Jordan, and Iran. So this is going to be interesting how Saudi Arabia comes back and responds from this mid-game. Right now, it's really Claw's time to shine. It's a 9-minute mark, first Lord of the game. Iran is already in position. You got a bottom wave pushing in. Scouting out just a little bit, takes a bit of damage at the same time. Carney all the way up top. The Terizla will be able to screen as well. Mahdi looking for the heavy spin as well. The Lord still taken by the side of Iran. That is absolutely wonderful, and that's what they're looking for. Beautiful find from Mahdi. He knows that the Lord was going to go down. He went into the tri-bush. He needed to seek out where Al-Samadi is. The Fredrin was not able to play this game. No, he's going to get pushed out. He's not able to peel the onion coming up from the side of Iran because the overwhelming CC is coming at the same time. Don't forget, Poria could also land on the Mystic Bomb at the same time to scout it out as well. It just creates so much havoc, especially during these Lord fights. Great macro play also from Iran from the long side of the map, away from that Lord pit. You got a bottom side. Damage. Hold on a second. Coming in, we'll be able to catch onto Abu Fazl as well, but this is Terizla. This is the time where you are not trapped with him. You're trapped with me instead. Poria all the way back. Team Saudi Arabia, wonderful target prioritization at the same time. It's going to be a trade.
Good find from Arcarni, straight from the back line. You have Arcarni still doesn't have that damage. He's able to sustain, but he's facing up against two. Bottom side, Lord is still hit up. Arcarni Oh falls. man, 2 members down for the side of Team Saudi Arabia as well. Lord will lead a charge all the way down bot. Iran just holding Saudi Arabia there. You know they are looking and inching for a fight, but the defense is not there, and Iran took full advantage down the bot lane. Great understanding of map awareness, great understanding of triggering the team fight up on that top side jungle to give Lord that space, so they're playing as if they have a 6-man. Yep. So good timing on Iran for that team fight, that skirmish. Even though Gord went down, they were able to split that fight so much. Valkyrie will be able to dive, but Iran tried to dive the turret at the same time. Mahdi, you know, isolating Karna. There's no way for him to escape. There's going to be a top side taken down by the side of Freya, and also 2 members from the side of Saudi Arabia as well. Saudi Arabia's entire roster is starting to fall apart just because of this one Akai. And even though, you know, Mahdi doesn't have any kills, his main job is to let's just split everything up. But hold on that line. Jumping on the back line at the same time. Al-Rashidi trying to output the damage. He's getting shredded by the side. The blazing away. Coming up to Al-Rashidi to try to push Iran away. But 3 members from the side of Saudi Arabia already down. Iran is knocking on Kingdom Saudi Arabia's doors. Very good discipline. They took what they can and they're out of here. Ali with the save, with the guiding wind, pulling everyone back out. This is what Saudi Arabia has to deal with, especially when hit it fast, hit it hard. You have that front line. You have Claude trying to dive to the back line, but speaking of so, Claude in a little bit of a trouble. He's got a huge red cross on the back of his neck, and Iran is going to capitalize. A very good response from Saudi Arabia. Let's take a little replay. You got a heavy spin pushing everyone back. They're all staying as if a unit. Poria unable to be reached by Saudi Arabia, and that is going to be a huge problem. Yep. Once that laser comes up, everyone's going to melt. Iran's starting to play the pick-off game already, right? Especially if we catch under the troll, nobody peels for the side of Saudi Arabia as well. There's no safety net for the side of Rashidi. Hey, that's good, right? I farm off from the troll. I am 6k gold lead as well, and I've got a mid lane open against Kingdom Saudi Arabia as Iran works on the Lord. Good find. Iran starting things up. Don't have that top side open for Poria though, but he understands that macro play, the positioning, pushing it through. Oh! Looking for it, but still secure the Lord as well. And now it's going to be a full retreat for the side of Saudi Arabia as they concede the Lord over the side of Iran. In the macro game though, I think Saudi Arabia just putting Al Sharadi on side lane split push duty. You have a little bit of escape potential, but holy... His user BMI, he's went back. I'm not too sure. It's like, right, it feels like Saudi Arabia is just grasping at straws right here. Iran, a snowball out of control in the mid-game. And now, even though Kingdom Saudi Arabia, Officer Fazil, tried to jump with the flicker ultimate as well. Penalty zone already committed. Al-Karni burned away the heavy speed. The Lord being pulled all the way to the other side. Then over to the focus. Remember, Al-Karni trying to look for the flank right here, but the members from the side of Iran already confounded. There's no way for him to find the flank. Mahdi will be trying to isolate, diving underneath the turret as well. Looking for the fracture. It's going to be a Martin for the Freya catching onto him one by one. Saudi Arabia is starting to lose manpower. Iran has so much discipline and so much understanding of their team's target prioritization. They know that Al-Karni is going to go block that wave. They don't have the minions coming in, but this is very, very tricky for Iran because all of their team members are very, very high committal. They need to dive. And speaking of dive... Speaking of diving, Terizla goes in the penalty zone as well. Al-Karni trying to make it, but he gets a Mystic Gush from the side of Poria. It's just, you know, Saudi Arabia is constantly getting picked off by Iran. They don't really have a lot of waves here, though. Looking for a wave clear. Speaking about that, it's going to be Al-Rashidi trying to make a play right here with the blazing away. It's now or never, but it's going to be never for him, unfortunately, as Iran knocking onto the base of Saudi Arabia as they pick up game number 1. Fantastic game. Iran definitely happy about that one. Very high discipline. Straight away from the first minute, they knew their objectives. They knew when to back off. They knew when to not be too greedy, which is what Saudi Arabia needs to come back from. Iran now taking the first game off. This puts the entire group stage kind of roster at risk because statistics-wise, if Saudi Arabia wins out 2-0, that means that you know, Saudi Arabia secured their spot. But right now, it's really in shambles. I'm really liking this group, man. It feels like, you know, competition is really tight, Juros. There's so many things that could potentially show Iran, you know, showing the fangs right there against Saudi Arabia, which is top seed, by the way, in this particular group. And now it feels like, you know, Saudi Arabia met their match. For a start, I think an notable mention to Mahdi. He knows his role. He knows when to use his heavy spin. He knows that, hey, you know, objective is kind of in low HP. My job is not to secure that retreat first. My job is to
bait that Fredrin out, try to disrupt him. The entirety of that game, Fredrin was basically just a non-factor for any of these team fights. I feel like Fredrin couldn't even get into like, what, 1 meter away from the Lord to land on the red tree. Even though the Valentina was there was a weird Beyblade flight right there, but if you notice how the Akai really positioned, like what he mentioned, just solidly around the Lord, just making sure that, you know, they've got all the neutral objectives. There's no way the Fredrin is going to be able to scale, and then they win the game. MVP R4 pick, the Matilda, a very good pseudo counter for a very frontline heavy draft and a very fighter heavy draft from the side of Saudi Arabia. This creates a lot of opportunity and space. Sustain coming in from the photo, a little bit of guiding wind to bring everyone back if they come a little bit too close. That is precisely the key to the puzzle if you're having a double fighter side lane. Typically, a lot of teams, they have that double fighter side lanes. They have a lot of ways to get in, but no way to get out. This is the key. Yeah, definitely, right? There's so much dive, and I really like what I'm seeing from the side of Ali, right? Like, if you notice how he maneuver around the map just in case if Poria gets flanked by the side of Carney, as long as the Matilda is there, the guiding wind will be able to either pull Poria or pull, you know, Alfalzo all the way back to support Poria as well. Amirali is also outputting so much damage on this Freya, and it's a little bit too much for Saudi Arabia to handle as well. Even though we talk about, you know, how Paquito is really strong in this particular patch, if you're not able to find the burst onto anybody from side of Iran, especially when they rock a double fighter composition, yeah, that's it. Yeah, for Saudi Arabia though, I think the Cho specifically from Karawa doesn't really have a lot of presence. In the early game, I felt like what Saudi Arabia should have done is that they have the winning duo for mid lane clearance. Once they clear that wave, start that rotation, start that engage, start the invade into the jungle. Mahdi would suffer if that pre-level 4. So once you have Al-Sumani coming in from the level 3, level 4 power spike, immediately try to invade, immediately try to find a sort of pick off to buy time for Claude to come in. But in the late game though, speaking of that, Claude doesn't really do a lot of damage, and it's just everything was just healed up by the Matilda. I feel like it's just, you know, Saudi Arabia was a little bit overly aggressive on the kind of composition for, especially in the earlier parts of the time, the games where the member side of Iran is really clumping out as a 5 because they're really strong as a 5-man clash composition. Then if you notice later parts again, they evolve into a pick comp. Once they pick one person at a time, there's nobody to peel for Al-Rashidi. Al-Rashidi has no choice but to jump into Blazing Duet, literally without any support at all. And he just gets melted. That last base defense from the Claude was basically a summation of what you just said. He needed a way to go in. He felt like he had a little bit of damage. He felt like the Holy Trinity came in, but albeit a little bit too late. I felt like Saudi Arabia, though, that tipping point where I knew they couldn't come back was basically from that bottom side. So it's, you know, the previous game aside, it's time to move forward. The second game, Flying Clouds, will be the environment of choice. And I think this is... I really like Flying Clouds. I get a lot of people get a lot of flack for Flying Clouds, but I do like the Flying Clouds. You know that, like, fun fact, Brawl also has that Flying Cloud. So immediately after you die, you get that item, you're flying back into position, and you're immediately coming in for the team fight. So hopefully we see a little bit of roster changes. Saudi Arabia will ban out the Freya. They know that that's going to be a huge problem. Yeah, I think Amirali earlier just now was just playing into really a massive threat as well. You couple that with the Matilda, all of a sudden, you know, Iran is just flying everywhere, right? And the fact that Skin is already Arabia wasn't able to hold it. Trying to use the Paquito to split push earlier just now, I can see some effort. In fact, they're the first one that takes down the turret at the same time as well. But you gotta have to admit, sometimes, you know, you see Iran also trigger happy as well. Mahdi using the heavy spin over and over again. When there's nothing much happening as well, that's something that I think Iran has to fix. I'm going to call out that one. But apart from that, you know, Akai is so in meta right now. The ability to disrupt, the ability to just kind of push away, focus on neutral objectives, and you're golden. Especially with a meta roster of the likes of Paquito, the likes of Freya, the likes of Phovius, use that heavy spin, you're able to disrupt big team fights, big jumps over onto your back line. You have that defensive capability that what a lot of teams are needing. Right now, Paquito is still wide open. I feel like Saudi Arabia can just pick that up now that they know that they don't have to deal with Freya. Yeah, but then again, you know, okay, fine. Saudi Arabia will just have to try the Paquito again, right? Paquito is such a S++ tier pick right now.
don't really want to fall into the hands of your enemy. But of course, you know, Iran immediately picks up the Harith, picks up the Kai. The Harith counter is countered by the Kai as well, which is also counter picked away by side Iran. Once again, Mahdi back into his panda. For the Harith, I do still like it quite a bit in this current meta because at least when you have the Zaman Force, you're able to reposition yourself. And the repo ability that Harith has is unparalleled. You match it up with a Kai, you push everyone away from the Zaman Force, you give your Harith that time and space, you empower him to deal as much damage as possible. So I do like what Iran is cooking. Saudi Arabia needs to be able to respond not only to this Harith, but also to Abu Fazil. I feel like Abu Fazil is one of those EXP laners that are very underseen in a way because he has quite a lot of presence in the previous game with the Terizla. You see a Terizla against Paquito. Paquito is going to be wreaking havoc in the early game, but he held himself well. He knew his objective. And right now, the change is going to be, let's take out the Yves, let's take out the Guinevere, we'll take out the zone potential away from Iran. Yeah, so once again, you know, Guinevere and Yves, now, you know, I think Kingdom Saudi Arabia just now thought that they could go on in a clash composition against Iran. Clash composition earlier just now. Seems like Saudi Arabia is going to stick to the guns just a little bit more. Kalahi drafted a Yves and a Guinevere. Now, Guinevere in this particular patch is meant to just hold somebody and try to outlast and out-sustain, right? But now you've got it, they need to try to find ways to basically lock people inside the box. You're looking at, I would say, even the likes of a Minotaur also looks really strong for the side of Saudi Arabia. You counter dive, you also set up a massive zone denial for the Harith. All of a sudden, the Harith couldn't do anything, even especially when you maneuver inside the Zaman Force as well. But Iran, you know, drafting Ali back on his Mathilda to pull key members away from that real-world manipulation as well, which is also something that they may be looking for. Well, this is very challenging. I understand what you're saying about the Guinevere, but it's going to be hard to catch. The spatial migration is not going to land. You're going to have Matilda with the Purify, you're going to have Harith with the Purify, and Akai basically invulnerability. So the Guinevere won't be able to set things up. You do have one of the faster jungle clears, so you need to be able to find your way away from the Akai, away from the heavy spin. Definitely, Kingdom Saudi Arabia is not going to be a huge factor in the objective takes, especially when Akai hits this level 4, the heavy spins in arm. It's going to be a very big problem for Saudi Arabia. You still, Iran leading to the early game kind of composition, right? Like, don't forget, Mathilda's recent buff in terms of her magic damage is just exponentially crazy right now. And of course, you know, they want to have the early game tempo. That's why, you know, Iran bans away the Hilda, bans away the Khalid. They don't want to give these early game roamers over to side of Saudi Arabia. If not, you know, your mid duel is going to rotate even faster. Now, Saudi Arabia, they're looking to perhaps ban away the Lapu Lapu as the previous game earlier just now. But, you know, there's always potential Terizla coming up. They're going to respond to it. They ban it away instead. 5 bans away for Abu Fazil. Oh my goodness. What is left? What is left for him? Technically 4 because Amirali was playing the Freya as well. Fair, fair. I mean, everyone is just a fighter. So I think Saudi Arabia identified that Abu Fazil is actually a huge threat to them. And I do agree with Saudi Arabia's kind of understanding of how to operate around this team. But then again, they want to give Paquito a winning lane. Once you get Paquito a winning lane, once you hit level 4, you have that invade potential. You have the aggression, the speed, the rotation capability coming on from this pack. And this is going to be hard on Team Iran. This is going to be quite interesting also if they pick up the Lapu for themselves. There you go. Lapu, now question to Churros, right? Like Lapu versus a Paquito in lane. What do you feel about this matchup? Very even. Very even. Lapu's definitely going to win out pre-level 4. Paquito's going to have a little bit of an upper edge in terms of that level 4 power spike once you get that 3-hit combo. But then again, Paquito does have a much faster wave clearing potential. You have much faster rotation speed. Lapu just stays in that team fight. So Iran does have flexibility. Lapu going straight for the EXP to EXP matchup doesn't necessarily need to win out that lane. What he just needs to do is buy time, draw the team fights away from Harith, buy that time. I also want to say, point this out. Iran was actually, their entire ban roster was trying to suss out that Saudi Arabia, forcing Saudi Arabia to pick up that Claude, but they go for the Moskov instead. I like this because they have a little bit more options to send either Al-Karani or Rashidi into the side lanes. Apart from that, your Spear of Misery as well, right? You will be able to push Akai away as well. You also got a way to kind of slow everybody down inside the real world manipulation with the Glorious Pathway working against them.
But if you compare this roster right now, I personally feel I'm still leaning over the side of Iran. Lapu Lapu is a known counter against the Yi, just because Yi wants to open a real world manipulation. You're stationary. Lapu could just go in Bravest Warrior. You cannot lock him down during that form because he's CC immune. And of course, you got a Gord sending the laser down where the Yi stands. I do have to agree with you. This looks like a very difficult and challenging draft to execute if you're Team Saudi Arabia. For Iran, though, pretty easy. The only Achilles heel is that they have too much magic damage. Too much magic damage from the Gush, too much magic damage from the Harith. But we'll see. This is game number 2. That's when the Lapu Lapu really shine, right? Like literally, when everybody builds magic resist, there's nobody to, there's no armor for the Lapu Lapu. It's just gonna do a lot of damage. Yeah, I like that you point that out. A lot of people underestimate the damage that Lapu deals. Interesting rotation coming out of Karaba. We'll be able to find Mahdi right there, down at the bot. But that's key information. Wave clear wise, especially in the first wave. Leaning over to Al-Karani for now because it's just wave clear with the bot pistol very quickly. Oh, good find. It's already 2 very big resources already used up by Ali and Poria. So the mid lane is definitely going to be in shambles. And for Saudi Arabia, the mid lane trio is extremely strong. I won't doubt that. The only thing is, how do they capitalize? How do they try to go for that engage? They're clearing up the waves fast. They need to be able to take out all the resources that Mahdi uses. Yep. I think right now it's just, you know, Saudi Arabia looking more aggressive, right, as compared to game number 1 earlier just now. Iran, on the other hand, don't forget, I think even though they've got a very aggressive lineup, they don't really capitalize on it, like what you mentioned. I really want to see, you know, Al-Karni to start flanking, start finding picks on Poria. I just want to talk a little bit more about this Guinevere. Al-Somani actually got a lot of adjustments. He started off with the bear, or tubby, or whatever it's called, and went straight into the river, got the Lethal Wanderer, got into the jungle of Iran, and tried to adjust to that. He knows that he doesn't need to take that buff earlier on because then he has that full 2-minute duration of just getting that buff in for the first objective of the game. Yeah, but now he's going to be slightly delayed over to the turtle fight, right? Since I remember from the side, Iran looking at Al-Karni for now, but it's going to be Mahdi on site. Full buff as well. Look at Al-Sulaiman, doesn't really have orange. Karaba will lead the charge for now. Al-Karni fighting onto Ali as well. Ali has to run. Missing bomb will be able to lane. Mahdi does have the heavy spin, looking to activate right now on Q, but Al-Karni pick up first blood onto Ali. And now it's going to be Al-Sulaiman finding the turtle. And now Iran staying a little bit behind. The spear of destruction will be able to land onto Abu Fazl. A repeat, a bit of a revenge coming out from the side of Saudi Arabia. You know, Saudi Arabia is going to make us eat our words. Definitely. Al-Karni, unfortunately, will fall in the hands of Ali as well, but that's just a consolation prize for Saudi Arabia. This is the aggression that I love to see. Al-Karni did an extremely good job in pushing away that back line. Poria was not in the picture. Ali was not in the picture. Mahdi was all left alone. He didn't have that heavy spin until the very end. And I was saying, hey, you know, Guinevere is going to be having a tough time trying to find that spatial migration, trying to land that stunt. But hey, you know, they're proving us wrong. They have a lot of opportunities to do so because the backline was so split up by Al-Karni. Yeah, and the fact that, you know, the SOD actually lands at the last moment, allowing, you know, Al-Rashidi to join the fight. Abu Fazl may find himself a spot in trouble. Al-Karni sends a punch to his face. That's the beauty of the Guinevere. Early game damage, early game mobility, early game crowd control capabilities, and then you try to go for the kills. This is what I'm talking about. You make sure that you win out that mid lane, make sure that you have that rotation. Spear Misery will be able to find on Amirali at the same time. Karaba doesn't land the spear. For now, on to Amirali will let him go for now, but you can start to see Al-Rashidi picking up the corrosive scythe. It's going to start to scale. You know, I think I know what the problem is. Saudi Arabia is waking up right now. Maybe it's just a time difference, but hold on a second. I think it's a time difference, maybe, but Poria just landing down damage from afar. Al-Karani just landing down real-world manipulation. Ali will be the victim right there. Mahdi at the same time. Heavy spin already used. No way for him to escape. Give it a kill over the side of Saudi Arabia. Beautiful execution from Saudi Arabia, at least for the early game. Right now, they're up a 2K goal. And the aggression that we want to see, the capitalization, once you clear that wave, start that early rotation up to the top side, delay the farms, delay Mahdi from getting the heavy spin, or try to bait that out before any main objective takes. And this is the Saudi Arabia that we all know and love.
Yep, looking at the replay, right? Like it feels like Madi is just getting isolated. man. Nobody from the side of Iran was able to support him, especially once Ali is down, getting bursted down by Al-Karni. All of a sudden, the whole escape route is just getting cut off, especially how divey Iran is, and there's no way to escape, right? Rashidi catching onto Amirali as well. Members, whoa, my goodness, 4 members will be able to dive onto Amirali as well. No way for him to go. All King's horses and all King's men couldn't put Amirali back together again. But then again, that was such a great push from Saudi Arabia. This is what we want to see. A 4-man engage onto that gold lane. You leave that long side for Al-Karni to handle. And like I said, the Lapu Lapu's job isn't to take Al-Karni down. Al-Karni was just to keep at bay, right? Yep. At the same time, Mahdi once again getting catch out as well. Ali trying to send a guiding wind. Mahdi will be able to escape for now, but Heavy Spin already committed, especially for now. But there's still a long way to go for the third turtle to come out. What a great bait once again. Saudi Arabia really waking up this time around. Iran kind of seems like they're playing all over the place. Mahdi's playing his own game. Ali's not being the support that he needs to support to empower Mahdi from doing his job. Mahdi's going for these really questionable engages and invades into Saudi Arabia's jungle without any backline damage at all. Yeah, I think Abu Fazl wasn't able to rotate, right? The main reason why is because Al-Karni could easily start wave clearing, just pull out so much pressure on the AXP lane. And I think Iran really needs that Lapu Lapu, but the problem is Lapu Lapu losing 2 lives right there, right? Wasn't able to scale. And now, also Laimani, especially at level 10, he's actually coming from the long side, the glorious pathway, looking very glorious from Saudi Arabia. Al-Karni punches the Lapu Lapu down. That's so much damage coming from Saudi Arabia. And the fun thing is, Saudi Arabia doesn't really have to worry about that late game because they still have that Moskov. The issue right now for Iran is that they've hit their limit, their pivot point. Like I said, they have a lot of magic damage. Magic damage works in the early to mid stages of the game. Right now, it's 6 minutes on the clock. The longer this game drags out, Saudi Arabia is going to take over control and take dominance over the entire game. Yeah, if you notice, like Iran is just actually forfeiting the turtle already, giving over the side to Saudi Arabia already. They're going to have to concede that one. Amirali is not ready to fight. You also say that Abu Fazl also couldn't do the same as well. Ali is constantly getting bursted down, found by Al-Karni. Al-Karni is just using Ali to basically farm up to be a menace in the side lane, and now with 2 first-tier turrets already down on the top and bot for the side of Iran, they have to really rock up that defense. Speaking of defense, you have 2 members just babysitting this Harith as of now. He's just way too behind of Al-Shirati at this point. The problem is Saudi Arabia can just leave Moscow to his own devices. But hold on a second. Oh, Mahdi activates the heavy spin as well. We'll be able to allow Porez to try to pull the damage. Makana just run right into the damage with the glorious pathway. He doesn't really care. Al-Karni letting down the reward manipulation. Al-Karni, Al-Rashidi jump all the way to back line. Mid lane already. Just getting invaded by the side of Saudi Arabia. Amirali will be able to find Karma as well, but at what cost? Mid lane already cracked open by the side of Saudi Arabia. Great trade nonetheless, right? Oh! Finding the double kill at the same time. Members on the side of Iran did not have the map DLC. Will get bursted down, and now this opens up for Saudi Arabia to pick up another turret in the mid as well. Amirali trying to output the defense, but he's constantly getting bashed down by the side of Saudi Arabia. There's not enough heal for the side of Iran. Maybe the Abu Fazl will try to make a play right here with the Bravest Warrior, but Ali pulls him back. You're going too far, mate. From a great pickoff to a fantastic pickoff. From just Abu Fazl having 0-4-0, splitting up that team fights and giving Al-Shirati that space just to hammer and spear everyone down. Abu Fazl doesn't do any damage to this Moskov at all. He can just dash out. The issue is, right now, not only do you have to face up against this Moskov, in the later stages of the game, it's still 9 minutes, mind you, Al-Karni is coming online. Yeah. Just 2 strikes, that's the Oko onto your back line. Yeah, Al-Karni was just so far ahead earlier, just now Isol and Money at the same time, wave clear even faster. That was a replay just for Al-Karni. We slow it down as well, man. That was just, if you're a Paquito main, that is juicy. I do like the way that, Saudi Arabia is playing and rotating and zoning out in this particular game. Saudi Arabia is putting high loss in the front lines.
maybe one jungle away from where this Moskov is. So you have a little bit more time, a little bit more intelligence before you make a move. And this is precisely how Saudi Arabia should have played in the first game. The issue was, in Iran's case, you have the Freya you have to deal with. So in the early game, you lose that out, that's going to be havoc. This will be the longest lead that Saudi Arabia has over this 2-game series. 10k gold. That is basically 3 BODs. They're compensating for game number 1. Overcompensating, you ask me. At this point, right? 9-minute mark, your 10k gold lead. Karaba lands out the chart as well, so will be the Lord. Mid lane, there's going to be Alpha Fazo trying to make a play right here. We'll be going in, but he's actually getting caught by the real world manipulation. Mid lane base territory crack open by the side of Saudi Arabia. They're looking for more right there. Someone falls on the side of Amirali, just used for base defense. Great zone up potential from Al-Qurani. This is the Yve actually used to create that kill zone, and whenever anyone steps close or is bounded, stunned out by the perimeter, this conceal play though, they want to look for more. May not be able to do so for now. It's just a scare, tactic, fear, psychological warfare, so that, you know, Saudi Arabia will be able to take that top at the same time. That's Holy, also Glorious Power will be able to land it down, and also Alpha Fazo melted down by the side of Saudi Arabia. Karaba leading the charge on his 4 legs at the same time. Rashidi will be able to push Mahdi at the same time. Al-Qarni comes in with a punch, and now it's just Iran just throwing bodies just to try to defend the base. Good find onto that Moskov, but they have to deal with 4 more though. Amirali is coming up with the damage, but a little bit too late. Right now, all T3s are going to be hammered on by Saudi Arabia. Real manipulation. Al-Qarni used the flicker at the same time. May got caught as well. Amirali returns the favor. Poria taking credit for that kill, and now it's just going to be Saudi Arabia overstaying their welcome. Whew, okay. For Iran, game's not over yet. Amirali is actually finding these crucial pickoffs. You have a lot of shutdown go coming in from Al-Qarni over the side of Amirali, so that's going to be a huge help for the side of Iran. Right now, all they need to do is find these pickoffs. The issue is you can't leave Korea and Amirali too close because Al-Qarni is going to capitalize on that one. This was a huge mistake. They overstayed their welcome. They're a little bit too greedy. They left Moskov alone. They weren't able to get into support too much. Amirali finds that angle, takes Moskov out, and creates a lot of time and space, and that farm gap is just closed. Yeah, at the very least, you know, Iran will be able to close up at least 3k gold lead, right? Those juicy shutdowns perhaps will be the way for the side of Iran to get back into the game. However, they don't really have a scaling comp. It is actually Saudi Arabia. Al-Rashidi has scaled, he's outputting so much damage. You also could also say the same over the side of Soleimani at the same time. Al-Qarni early just now leading the charge, 8-2-1. This is the B1 pick that we know and love. In this stage, second Lord of the game, Iran should just give that up. I think the only issue is Alpha Fazo needs to build pure defense at this time. Try to tank that damage, try to leash that out for Amirali to really just come in and just hammer onto everyone. The next Lord fight, it's going to be difficult, but they do have that wave clear potential. KSA is definitely pushing up. They want to stay on the aggressive. Fighting onto Mahdi at the same time. Heavy spin committed. Try to push Saudi Arabia away, but he gets caught by the side, give the kill over the side of Al-Qurani at the same time. Real world manipulation. Al-Qarni also looking for a flank at the same time. Ali trying to buy time with the dive. Pori will be able to trying to go in a Mystic Gush to push Saudi Arabia away. Massive ultimates committed by the side of Iran, but at what cost? Oh. The cost is so much. Iran's already used up so much resources. Qarni fighting on to Alpha Fazo at the same time. Zaman force, but the Lord's already marching all the way down. Iran right now trying to end the defense, but no, will not be able to hold as Saudi Arabia returns the favor. 1-1 is the score. Beautiful manipulation, beautiful mind games coming out from the kingdom of Saudi Arabia. This was just precisely what we expected to see in game number 1. Maybe they woke up on the wrong side a bit. Maybe it's just a time difference issue. Maybe it's just jet lag. Nah, it's just too early for gamers. Second game, they woke up, Jace. Yeah, it's just too early for gamers, I would say. Yeah. So to be honest, right, this is exactly what I was expecting for the side of Saudi Arabia in game number 1. But of course, you know, you're not going to discount Iran out just yet. Maybe it's just that one game, game number 2, it kind of faltered just a little bit because, you know, Saudi Arabia found their mojo Jojo as well. They capitalized on the mistakes. But as Alpha Fazo wasn't able to rotate. Al-Qarni is just going in ham. Yeah, the issue is for Saudi Arabia, and I can foresee this for game number 3. They do have a lot of aggression. They do have a lot of, you know, that kind of camaraderie between their own teams. They all know where and how to rotate and target prioritize.
their biggest Achilles heel is that they're greedy. They're of course. extremely greedy. They find, they see low health, they go. They're very bloodthirsty. Yeah, I think bloodthirstiness is maybe the win. Sometimes you win with just being greedy, right? Yeah. Like, go all the way, you start hard invading, at the same time we talk about greediness. Yeah, definitely. Alcarni just setting up the tempo right from the get-go. Lapu Lapu wasn't able to rotate. MVP goes to him. Great game from Lapu from the start, and like I said, it's pretty an even match for Lapu Lapu against Paquito. The thing he did great that excelled in this game was he pulled Lapu out of the base. He pulled Lapu out of a defense position, opened up that window opportunity for the Guinevere to just jump in and disrupt the Lapu. They know that, okay, maybe I can't catch on the Matilda. I can't really catch onto the Akai. I can't really commit fully into the Harith. Why not just go for the Lapu instead? He does have the iframes, but right before the iframes is being pulled out, he's using the Bravest Fighter to clear the lanes. This is how desperate Alpha Fazel was. And the strategy for Saudi Arabia, don't forget, remember in the draft, five bans onto the EXP lane heroes. Yeah, and they finally found the right one, right? Like, they let the Teresa slip, and then Alpha Fazel was able to go the literal gauntlet for it. We're expecting Alpha Fazel to be a threat over to Alcarni at the same time, but the real world manipulation was let long. So long. Iran wasn't able to achieve that keys of victory earlier just now. Poria as well. I think, some of the missing gush was a little bit too premature at the same time. But problem is, you got Carbon that could just glorious pathway, run straight. You saw that sequence, right? He ran through the laser just to reach Poria. Man, Karaba, honestly, Karaba as well. This horse is just a maniac. Yeah. He's just, he's like, okay, you can laser me. Gunfire. I'll lay down the red carpet. I'm healing everything back up. Yeah. True damage, no problem. True damage, no problem. The law and order right in your face. Poria is forced to disengage. And then after that, they don't. Iran just falls off in damage. Harith wasn't able to output the damage, outbully Al-Rashidi in the early game. And after that, it's just pure dominance for the Saudi Arabia game 2. For Saudi Arabia as well, I think closing that gap is really their forte. They know that, hey, we want to fight together as a unit. They're going to leave Poria all the way at the back. The Gord is going to be in a safe position. You're going to have Alcarni try to find a flank over to that. We'll try to just create that space. We'll pull away the front lines. Mahdi's always in front. That's what they want to do. It's just baiting, playing mind games like, hey, I want to go, I don't want to go, I want to go, and then I strike. And this is where, Saudi Arabia really excels in. The issue is for this particular game, I feel like the momentum from the first game and the win really got into their heads. And so Iran just played as if like, hey, I'm gonna win this game no matter what. No, I feel like the Iran hype train is going on at the same time, and it's just they're putting all the fuel, putting all the coal into that furnace, and then Saudi Arabia came in and just extinguishes that, and then after that they just took the lead, right? Like literally, and I feel like it's just perhaps, Saudi Arabia identified what happened in game number 1. They adapted quickly, and he who adapts first wins in MLBB. Well, fun fact, Jays, this is going to be the first 1-to-1 series in the entirety of Group B. Oh. And what better, tie series as of now than a fight for the last chance qualifiers. This is going to be a fight between third place. If Iran actually wins this, it's going to be a 3-way tie. Saudi Arabia wins this, they're set. They're set. But at the same time, this also upsets the whole group, right? Like, imagine if now Team Jordan may actually get some flack at the same time, right? Because after this particular game, I believe there's only one game left, and that's only going to be Team Oman going up against Team United Arab Emirates. Unfortunately, their face kind of set in stone already. Unfortunate, but the impact of this third seed may impact the second seed as well. It's also kind of interesting if you're a big fan of Team Jordan or Jordanese, you're looking at this and you're gonna be like, man, I'm really put in a tough spot. Like, my fate is in their hands. Yeah, it feels like, somebody just decide what I eat for dinner. I have no say in it. Right? Falafel. I think that's what they eat. It's just like, I think right now, it's just how am I going to make it, how, Team Iran is going to have to make it in a way to kind of deliver upset against Saudi Arabia, right? It feels like, the Akai started to get deciphered by the side of Saudi Arabia already. So now, the ball is definitely in their court, right? Saudi Arabia, on the other hand, that aggression can be punished. We saw that in game number 1. And I am expecting maybe we start to see, counter
anti-dives coming out from Iran already. Like perhaps even the Velir coming out. There could also be a Balearic that could come out as well. Heck, even an Atlas that has not been seen in this particular series as well may be shown at the same time. Yeah, I have to agree with you. But in actual fact, they do have an anti-dive draft already. And like we said in the draft of game number 2, Iran does have the better draft, like on paper. Statistically speaking, it's hard for Guinevere to land those spicy migrations. It's hard for Paquito to find hits if you face up against a Lapu, but they made it work. The issue was Iran was just playing like 5 hitless chickens. Mahdi was going in, there was no support whatsoever. He tries to go for the invade, but you know, the Matilda was so far away. Poria wasn't ready yet. He was just one man trying to clear that wave alone. There wasn't any support from that mid lane duo. So in order to really stay positive onto this one, it's really, they have to play as a unit. They have to play like a hive mind. Yep, of course, you know, we talk about talk to death about, you know, the potential keys of victory for both these two teams already identified. I know it's not fair to identify people into stereotypes, but you see the pattern for the past 2 games already, and now Iran is going to go into first pick, unlike the previous 2 series as well. So, you know, Saudi Arabia banning away the Paquito. They know Al-Qarni, they know the power of the Paquito through Al-Qarni. They're not going to give it over to the side of Iran. That's a good, smart move from the side of Saudi Arabia. Now, Iran, they identified that, okay, so Guinevere's comfort for you, I'm going to take that out. That's a huge problem, especially in early game. Saudi Arabia actually bans out the Yu Zhong 3 times in a row. Right now, Iran is in the first pick, first ban, so they might be able to snap pick that one up. Maybe Albafazo is just extremely comfortable with one of his signature heroes in the form of that Yu Zhong. Yep. But you're trading over a Marcel, a Yu Zhong, and maybe even a Jusin for that. Yeah, Jusin surprisingly wasn't being selected. Oh, I think there's also one of the bans earlier just now. So yeah, snap pick B1. Definitely Jusin is the prime pick, right? But now, of course, you mentioned about Marcel. Iran is not going to go for that one. They're going to ban it away instead. Usually, I'm expecting a Marcel ban from the side of our side instead of B side. Probably they're not equipped for that one, so they're going to have to just remove it. Because, to be honest, Marcel can be a boon and a bane on your side at the same time, right? Your golden hour coming in an awkward position also kind of disrupts everything that even your team may do. Well, I mean, Marcel is a very tricky situation, and like you said, it's really a coin flip, because if you pick up Marcel in the first pick, your opponent's just gonna generally just pick up the Valentina. Right now, Jusin is open. It's been banned out 2 times now. Iran can just snap pick that one up. It creates for a very steady kind of mid lane, but they go for the Boxer instead. All right, Bangxia, you know, a strong early game as well. Iran is going to capitalize on what they're strong at the early game, right? You just going to have to out-rotate, and of course, apart from out-rotating, making sure, you know, Saudi Arabia stays humble at the same time. And the best part is, Saudi Arabia doesn't pack up Paquito as well. We may potentially see another hero coming out from our Al-Qarni, something that has an early game impact. I think that if Iran actually goes for the Matilda again, it's just a throwback to 2 years ago in M4. Basically just the Baxia Matilda combo that we see in every single game. But then I think for Saudi Arabia, the ball's in their court. They have so much choices. They don't really have to face up against the Akai anymore. So right now, going back to basics, they're picking up what they picked up in the first game. Yeah, Harif was kind of interesting pick for the side of Saudi Arabia, but they're not going to go for that one. If, you know, real world manipulation, you can melt through Iran's, basically their, any of their rogues, right? Any of their thick HP tanks are just going to get melted away. Karba going in R1 pick on the Cho, I'm not a big fan of it. Cho is kind of iffy. It's a coin flippy kind of hero right now, right? It's either you do very good at the Cho or you're doing very bad at the Cho. I feel like at this juncture, it's a massive gamble that they're taking. Honestly, I think that in the first game, his Cho was okay. It just didn't have a lot of presence because Akai was right there. It was countered hard by Akai.
Cho jumps in, Akai heavy spin, and then he's just disrupted. Basically, yeah, it's just the first game draft that Saudi Arabia is playing. Yeah, just trading in the Valentina for the Eve. Yeah, the fact is Akai is just completely forgotten, especially when, you know, of course, you know, Iran does have counter to this Akai, right? You've got a Valentina, you can match the Beyblade at the same time, but they're also susceptible to it, right? Harry is gonna get pushed out for the Zaman Force by this Akai as well. Fredrin also can do the same thing as what Akai does. You just jump all the way in the Zaman Force, you taunt everybody, make sure they stay inside the real world manipulation that provides a secondary PO, and that's where, you know, this Cho doesn't look that shabby anymore. You got a secondary PO in the form of the Fredrin. Great adjustments from Saudi Arabia, though. I think with the Eve, and like you said, creating a zone and creating pick-up potential. So you have options you want to play around. For Iran, though, I think they're sussing out for a very difficult backline heavy dive composition coming in from Saudi Arabia, especially since, you know, the Terizla, the Arla is being banned out as well. For Iran, the issue was I don't want to pick up the gourd because, you know, hey, if I pick up the gourd, then I have to watch my 6. There's too much magic damage. Right. And to be honest, right now, there's still too much magic damage, and Boxer is getting picked up right here. There's not enough damage really coming through. There's not a lot of options also for double side lane metas, unless you pick up a CC, which you want to risk. Correct. I was thinking Lapu Lapu was a great choice from side Iran, but of course, you know, they're gonna, unfortunately, they are the blue side right now. I feel like it's just Saudi Arabia just out-drafting Iran right here. The Lapu Lapu also protects the Eve at the same time and also counters the Valentina, who is definitely gonna be picking up the real world manipulation for himself at the same time. But this is a very strong early game centric kind of roster for the side Iran, right? You've got the Harif that could pop off earlier at the same time, but Saudi Arabia not too shabby either. I feel like these 4 men walking around the map is also kind of scary. I feel like if Saudi Arabia closes it out with a Claude, I think it's good enough. I think they're just baiting out the Claude. I know that Saudi Arabia, they have not a lot of choices other than the Claude unless they want to go for something interesting, like an Ixia or something like that. But for Iran, they do have potential to pick up the Khalid, I was going to say, but they go for Sora and Atlas instead. Atlas is being very used up, not because of the Fatal Links, not because of the Ultimate. Ultimate is passive, man. Pretty easy to read. The passive is what hurts. The passive is, and you want to stick into your opponents, you're going to freeze them, and they're not going to know what hit them. So the Claude is being baited out, so precisely what Iran wanted to do at the start. Okay, Claude, I think I like what Iran has drafted in the end. I was thinking earlier just now, they feel like, you know, Saudi Arabia are drafting them, but the Sora and Atlas coming in really clutch right here as a B4 and B5 pick, right? It not only just, you know, deals with the Eve, right? Now all of a sudden, if you go into the Thunder form of Sora, you ulti at the same time, the Eve has to get out. It's too much damage, right? And Abu Fazl on the Sora in the early game, especially once you hit level 4, you go up against Lapu Lapu. Yeah, you're gonna get bursted down. Yeah, actually double close stun. You got the Fatal Links into the Cloud form Sora. So that's even immediately double chain CCs coming in from Iran. The adjustments were good as well for Iran, I wanted to say. Because you had, I was saying, hey, you lack a lot of physical damage because you have so much magic damage centric in your roster. Right now, you draft the Sora, you have the opportunity to adapt to the situations, Cloud form and Lightning form into any of these team fights. If you have maybe a 3 to 4 man Fatal Links, if you have a 1 man Fatal Links, you know how to play around that. So this is game number 3, where Even Stevens. Meaning Flicker already committed. You talk about Even Stevens, it's not gonna be Even Stevens, especially in the battle spell. Karma will commit to his own as well. Sees Marty. Oh, Carney also using the Flicker as well to double Flicker right off the bat. Unnecessary. Flicker goes on trees, I guess. Unnecessary, but I feel like I know what they're trying to do. I mean, it's not at a big loss. In the first sort of game, at least you do have a little bit more understanding and you don't risk anything. Oh, first blood, we missed it in mid lane. Of course, you know, don't forget, Cho in the early game technically acts like a fighter as well. You've got the concussive blast as well, providing so much burst damage. Yeah, Poria losing his life right there is not exactly ideal. As a Valentina, you're looking to really be at least 1 level ahead or 2 levels ahead of your enemy mid laner. And not only that, right? Your enemy mid laner is just playing mind games with you. It's just the emote, the crying emote, and you're gonna face that the entirety of the game. And you have very, very fast wave clears as well. If I take a sip of water every time I hear that emote, I'm going to the toilet in the middle of the game. Honestly, that is just so tilting, especially if you're Iran, right? And to
make matters worse, Karaba does have the Percussive Blast. Together paired up with the Eve, you have a lot of early game wave clear, lane control. In the bottom side though, I would say the Harif wins out Claude 9 times out of 10. But in this case, you know, Claude is really keeping himself well in check, and that's why Iran wanted to bait out that Claude instead of Moscow. Yep, Muddy finding onto Karaba as well. He beelines for the turtle, leashing over. Arcarni is in position. Bravest Warrior already committed at the same time. He's taking round of the damage. Karaba is looking for a flank right there. Alpha Fazzo at the same time goes into cloud form, holds Saudi Arabia. Iran takes the turtle away from Saudi Arabia, but they also take away Arcarni as well. A worthy sacrifice, but it's not over yet. Not over yet. It's going to be Ali trying to make a play right here. Real wall manipulation by the side of Al-Qurani. At the same time, Ali lands on the artillery strike, busting down Ali. Unfortunate. Flicker, I heard it. Al-Karba trying to make a play. We'll be able to find Mahdi as well, but not enough damage coming out of Saudi Arabia as of now. Appraisal's wrap! I said it's a little bit too quickly as Poria has to make it run the tails tug between his legs. Well, in all seriousness, Al-Qarni did a worthy sacrifice, jumping straight into the backline to disrupt Mahdi. But Mahdi was still right in the midst of battle. Ali was just using that passive to freeze him, to make him unviable in that zoning potential. But funnily enough, every time there's a blue team, it's always bloodthirsty. They're so greedy whenever you're on the blue side, don't you think? Yeah, it feels like, you know, Saudi Arabia just take a nerf on the side of the aggression, right? But it is still worth it, right? For the side of Saudi Arabia to pick up 3 kills, I'll be losing 1 turtle as well. And don't forget, Saudi Arabia is on the scaling column, and this is something that, you know, Saudi Arabia will take full advantage of. Iran, of course, need to step up just a little bit more. I feel like the Valentina is really behind, and it's actually really concerning. Speaking about concerning, Amirali taking a lot of damage. Doesn't really have the mana to basically zap around. Al-Rashidi, take a good opportunity, take a good trade. I think, damn if you do, damn if you don't. The Blazing Duet used up to clear the lanes, and then starting that early game rotation at the 4th minute mark is what Saudi Arabia needs to do in order to stay online. That is Karaba being a little bit too aggressive. They know where that is. Real world manipulation, it's okay. As Horia buzzed the flicker as well. But Saudi Arabia, you know, using the aggression against Iran. Earlier just now, they were the one that poured water onto the hot coal. Seems like Saudi Arabia is not going to slow down that tempo. It's still pretty controlled, though. They set the aggression because they know that they're going in for the pickup. Karaba's going in because he knows that 3-man is going to back him up. And this is precisely how Saudi Arabia wants to play this. Bait out the aggression, bait out the fatal links, and go in for a counter engage. Ali. Saudi Arabia does great on that one. Looking for that one. Bravest Warrior already committed, but now Ali takes a lot of punishment as well. Abu Fazl will receive the Bravest Warrior stun as well. Goes into the lightning form at the same time, but will not be able to charge it out. Nice pick up on the side. Al-Qarni to kind of deny that, but Karana will be able to kick Al-Mahdi all the way back. Turtle given over side Saudi Arabia. Links anymore used, but it's just to be it would not be able to slow down Saudi Arabia. But Mahdi taken down by the Eve as well. Abu Fazl has to run. That was a quick backup coming in from Saudi Arabia. Not only did they take that turtle, they took up the purple buff as well. But I don't think there might be enough damage, and he will be safe and sound. He doesn't have to dap it out. And Karaba is dead, but Al-Rashidi is not in a good position to fight as well. Ali coming in to kind of peel for the side of Amirali, but Amirali is always caught with not enough mana to basically engage against Al-Rashidi earlier just now. Well, we're in for a pause, but I just want to say, during that turtle fight, I felt like Saudi Arabia, they knew what they were doing. Al-Qarni trying to push out where this Atlas was going to be, trying to disrupt that Fatal Links, but the turtle was only at half health. It could always be pulled out. The Fredrin was not in position. Mahdi was already backed off in that tri-bush. So even if he gave that intelligence, they still were holding on to all this ultimate. So I felt like in the subsequent objective takes, what Al-Qarni should do, just wait out for the Fredrin to engage first before going in and disrupting. I feel like the Fredrin coming in first and baiting out all crucial ultimates, taunting before jumping in would be much better. Well, that's one strategy, but don't forget the Fredrin, the Al-Sulaimani earlier just now, right? He's the one that has the retribution. Yeah. If he goes down, if he gives Ali a pick off at the same time, I don't think that's a good idea. I'd rather we sacrifice the EXP lane. Sorry to all the EXP laners out there. I'd rather sacrifice you as compared to the jungle, right? Well, thank you to all the jungles out there. Thank you to all the EXP laners out there. Your sacrifice is definitely
Greatly appreciates it. I feel like, okay, maybe you have some sense there. Maybe jumping in first, baiting out the fatal links, baiting out the major ultimates, and pushing the passive away from the Atlas with the body split kind of approach would be what he was trying to do. The Fredrin was just holding on, trying to bait the rest of them out. Iran took that bait. They went out, took a step out of their comfort zone, and started the team fights. Madi was hitting a lot of the objectives. He's pretty consistent with the turtle retribution so far. But then again, I think for Saudi Arabia, they're just playing it very, very passively. As we go back into this game, I want to be able to see more of the controlled aggression coming in from Iran. They know and they bait out all these hits. Al-Karni takes the full brunt of the side. Fazo does have the shields to continue, but they both these two EXP laners will disengage. I feel like Karaba is also one of a very interesting choke right here, right? The main goal is to basically knock out Madi earlier just now, and then after that kick, here's the instant replay you were talking about. Yeah, Al-Karni went in first. He doesn't have the ultimate anymore, and then they let that charge. So honestly though, not really a bad sacrifice, using that ultimate first just to bait out all the crucial resources away from Iran, especially the flickers, the damages, and the main concussive blast. Jumping onto the Harrier at the same time. Rashidi not in good position, raising the way will be able to activate, but Amirani actually zapping around. Al-Karani catches Amirani. Just one more stab on the side, so like Mani will be able to do the job. Amirani falls down, but I was gonna say a little bit too late, but then the box dropped and Saudi Arabia just turned things around. Underneath the turret they go though. Iran is definitely going to give this one up. Waited for the right time. I felt like Karaba knows how to get that hit, knows how to get that setup. And even the Fatal Links was used to disrupt Karaba, trying to pull Al-Sharadi in. But Al-Rashidi actually had that understanding of, hey, okay, let's pull back. Now Turtle Take is on, Ali is in the forefront. It feels like we've been here before. Al-Karni activated Forever's Warrior at the exact same place. I feel like Money picking up the Turtle already at the same time, and now it's going to be Iran trying to make a play over here. But it's also going to be the Cloud Form. Will not be able to catch onto anybody, trying to make a play, trying to slow the main damage dealer from the side. Saudi Arabia down, but he goes down, unfortunately. 2 members down. Saudi Arabia takes 2, and also the Turtle together. Well, great pull away from Saudi Arabia. Al-Samani just focused in on the Turtle. Al-Karaba tried to disrupt Ali. The next best thing is try to send Alba Fazl in for the Cloud Form, try to get as much as they can, but there wasn't enough backup. Poria is one of those, Poria on the Valentina is one of those heroes that you need a little bit of distance between yourself, but you can't go all long range. So if you put everything in one basket, Valentina's gonna go down, you don't really have a lot of damage. So now we see a lot of chinks in the armor, especially if you're Iran. Your magic damage is not coming through, and your physical damage is way in the forefront. You're disrupting that the Atlas, and Abu Fazl is trying to stay 1 man at a time, but they're doing so well in trying to split up that fight. To be honest though, as much as I'm like you, I want to sacrifice the EXP laner, if it's between a choice of a roamer and EXP laner, I sacrifice the roamer first. I feel like we've got our priorities really right. We've got the chemistry in. Yeah, but at the same time, you know, don't forget, Fredrin in this current patch does a lot of damage. The Braces Wrath does a lot of burst. Karaba in a spot of trouble right here. Real world manipulation kind of just deny Iran for basically stepping forward as well. But hold on a second, because you play looking for a pickoff right there. People say Saudi Arabia has to run away. Karaba will be the punching bag for the side of Iran at the same time. Finally, so many ultimates. He's taking it at the same time. Amirani trying to back out his own force, but Al-Rashidi coming in the back line will be able to fight off the Poria. Deflecting the way down, putting the damage at the same time, and now it's just going to be Iran losing a little bit of headstrong, just a little bit. The Cloud Form, but the Abu Fazl will fade, and Saudi Arabia also like Mali picking up a killing spree. Call an ambulance, but not for me. This was Iran just going for the counter engage and going in straight for like, hey, you know, Saudi Arabia's used up all the resources. Let's just jump in. We've got the Fatal Links, we've got the Flicker. Let's try to make something work. But then out of nowhere, Al-Samani just came in with a 5-man taunt. I told you, the Fredrin in this particular patch does a lot of damage. Nice block coming off the side. Karaba trying to hold down the Lord for the side of Saudi Arabia. Members for the side of Iran. There's no way for them to get onto the Lord. Hey, I don't need a jump to give Rashidi the job. As also the money, he has the damage. He has to make a kill as well. The Abu Fazl trying to make a play all the way in the backside. But Al-Karni right here, still safe, still opening damage. The Cloud Form punches under the floor. But at what cost? Madi also falls. One after another, Iran is falling back.
Iran is desperate. They are desperate for kills. In the entirety of the game, 10-minute mark, 2 kills to their name, and it's just a dominant performance from Saudi Arabia so far. And like you said, he doesn't even need a retribution for that Lord. It's going to be dealt with by the Claude, and Al Sharadi is just going to BMI come in and join in the team fight. So why not just start things off first? I'll slow you down, the box drops, and then the rest is, as they say, is history. Iran was just, they were down in numbers, and they still went in. Iran literally just took a, I don't know, it just took a massive L right there, right? Everything that Iran is trying to really do right there to try to focus on the damage onto Soleimani. But don't forget, this region has no threats. There's no natural predators for the side of Iran. Amirali, Poria, they can do damage to the region? I don't think so. Yep. First Lord dealt with, they're taking down the T3s mid side, opening up the jungle for Saudi Arabia. But then again, very consistent in the way that they are playing discipline. And the first all hand, they were very bloodthirsty. They want to go for kills. But for Iran, though, this game was just that didn't make sense to me. It was a bit of a lost cause that they just jumped in one after another. Abu Fazl actually did a really good platform kind of stun in the mid side, but there was not enough damage to follow up. Taunt will be able to land onto Amirali for now, takes the brunt of damage. Also, Soleimani does have the Athena shield. And now he's just so confident because there's no one for the side of Iran to basically do the damage under the fridge. And it's like that moment when you know that there's nobody from the side of Iran has the damage to deal with you. You could just step into the water and like literally walking, waiting around the swamp, knowing that you've got full knight's armor. The alligators will not be able to get to you. As much as Saudi Arabia is 10k gold lead once again for the second game in a row, Iran does have the roster and the composition to be able to mitigate these base rushes. You got a Fatal Links, you've got Abu Fazl's Cloud Form as well, and you've got Valentino who's able to box everyone in. So if Saudi Arabia makes a wrong move, goes in a little bit too greedy, that's the punish. I haven't seen Poria using the real world manipulation, have I not, right? It's I feel like it's constantly getting deactivated way too early because there's so much damage in the form of Al-Qurani. And don't forget, if Al Rashidi just jumps on the Poria with a Blazing Duet, there's no opportunity for Poria to basically use the real world manipulation. I think it's also that, and added on to the fact that, like, hey, this Yves is not showing himself on the map. Yeah, true. That's also a lot of punishment from the side of Al Rashidi onto Abu Fazl. Once again, Saudi Arabia amping up a Lloyd right there. You just out Karaba just locking Iran all the way back in base. There's no way for them, and buying a lot of time for Saudi Arabia just take this gold for free. You know what I want to do right now? I think we should do a counter and a tally for how many times Al-Qarani actually emotes in one game. I love this guy. All that action per minute goes into that emote. We should do a counter, like the entirety of the Asian Game qualifiers. And right now, almost securing the spot into Nagoya, Japan. Not gonna lie. Out of all the emotes that in the game right now, that one is actually starting to annoy me. But that's the point. That is mind games for Iran. Mind games the against first minute Iran in the third and also the casters as well. Oh my goodness me. And they're feeling it. They're feeling it. I'm feeling it as well. Saudi Arabia, they know that they are moments away from securing their spot as the top 2 in Group B. In this particular moment, I had a concede play already, all the way through the emotes for Al-Qarani, just landing down damage from the skies. Al Rashidi landing on a basic away, but hold on a second, a lot of damage coming out from the side of Abu Fazl, but it's not enough as Saudi Arabia marches on against Assad, against Iran, the core, the base, undefended, as Saudi Arabia takes this match 2-1. What a game. 13 minutes on the clock, 13k gold lead. And to end it off, that's the emo. Looking at their faces, remember the first game when Iran actually took the cake around Saudi Arabia? They were just cheering, they were celebrating. Saudi Arabia, hey, it's just another day at the office, therefore for us. You know what we need in merchandising for the side of MLBB? Pray tell. No. Wait, yes, pray tell. Yeah, pray tell. Emote headbands. Emote headbands. Yeah, you put the headband on there and then you put the emote on top of your head. Or hat, B-A-N. B-A-N-D. B-N-D. Yeah, headband. Oh, emote headband. So basically you got an emote on top of your head and you give it to Al-Qarani. That emote is just now every time I see that emote, I hear that emote,
I remember Al-Qurani I right now think because he's got Al-Qurani- so much damage on that Eve. He's making it his own. I think it's the thing with like I remember Sans in Indonesia. He was the emote king in ID, and then right now in Saudi Arabia it's just Al-Qurani just emoting. And I like that notion. It's like that foam finger for sports. But when it comes to esports, there's that hit crystal thing. So I love that. Congratulations once again to Saudi Arabia making their way, and I think it's clear to say solidifying their spot as the top seed in Group Stage B for West Asia. And Al-Qurani emoting but putting. Cannot stop hearing because Al-Qurani coming in as an MVP of the game. The damage that he's literally pouring, no deaths at all, and also 100% kill participation. Yeah, enough said. I think this Yves knows how to play, especially around a composition like Valentina. You don't want to give that real manipulation to Valen at all. He just stays at the back. He doesn't show himself. He's just emoting to himself. He's just playing his own games in his own world. And at the end of the day, he does so much. 7-0-10 for this Yves. 100%. He's at every single queue participation and empowered by that Cho with the super fast wave clear and super fast rotation speed. I'm seeing Saudi Arabia as a huge threat in the global stages. Especially in Nagoya, right? Al-Rashidi coming in, I really like how he plays this clone. It's not meant to really also put, but of course, the main damage coming out from the Claude is to deal the damage against Iran, right? Like especially on Poria. But there are certain times in certain sequences from the side of Al-Rashidi is to use the Blazing Duet within the real world manipulation. Not only just the fact that he also pours the damage against Iran, he also protects Al-Qurani. All of a sudden, Amir Raleigh, all of a sudden Poria, or as to a certain extent Abu Fazl, don't really dare to engage onto this Blazing Duet. I feel like it's not only that. I think we spoke about this in game number 2. Iran always has a good brain for the draft. They always draft like beautiful potential combos that we hypothesize, like, hey, fatal looks good on links paper. into the cloud form. Looks good on paper. It really looks good on paper, but the execution right from the start, like, okay, when we said, like, hey, okay, we're lacking physical damage, let's bring in the Sora instead of the Lapu right now. So this actually created so much opportunity for Iran to come back into the fight. But then Mahdi is, after the first win, the momentum, the win just really got into their heads. He's just playing away from his team. There wasn't any support when he goes for the invades. He tries to go in for that fight. And I know from that, the second to last team fight where everyone just started jumping in for the Frederick. It when feels he's like a at one sushi health. conveyor belt, right? It just did feel like a sushi conveyor belt. Yeah, and the Frederick and Suleiman is just gobbling them up at the end of the conveyor belt. Yeah. Nop, and one by one, Iran just goes into his damage, right? That fuel to that fire. He does have the taunt too. So like you jump in, he does he's taunting, and he just that's away. a legit taunt, not the emote taunt, all right? Yeah. Right, and you also pointed out also Lemani, right? Using that taunt to great success, catching onto 5, was able to peel, make Al-Qurani's damage as the Eve so much easy to do. And all of a sudden, it's just the onslaught coming out from the side of Saudi Arabia is just unstoppable against Team Iran. Right. I think this entire game has been a blast. I think it's the first game also for Group B that we've seen a 2-1. It's generally just 2-0, so I felt like Iran kind of was like, yeah, we're celebrating. We can take Saudi Arabia down. There was a chance, not gonna lie. But they are still the kingdom of Group. They're still the kings of Group B. The kingdom of Saudi Arabia coming in as the top seed for Group B so far. I mean, there was a chance for the side of Iran as well, right? To show it up. And it's always great to see, the third seed picking up a very strong fight against the first seed as well. Because to be honest, this was a blast to watch, right? At the very least, you get to see, how Saudi Arabia adapted. And then you also see how Iran was so dominating in the early game, in the first game. Albeit, slowly start to lose a little bit of tempo, the momentum given over the side of Saudi Arabia, forcing mistakes out of Iran. And then everything is just history. Well, we spoke a lot of downfalls for Iran and all of that, but it's still not out of the woods just yet. They have still a potential for a last chance qualifier with the other team, I would say, in Group D as well, which is also coming up next. So in the next match, it's Nepal up against Hong Kong, China. Yep. So this is going to be quite interesting because we will be able to see, okay, so this is how Iran kind of operates around. Against the top seed, at the very least, they won out the first game. In Group D, though, we're
Nepal and Hong Kong, China actually stands is still at the top 3. So the Kingdom of Saudi Arabia topping the charts 4-0. Yeah, to be honest, I personally feel this is kind of already set for the side of Group B. For the side of first seed Kingdom of Saudi Arabia, followed by Jordan. Jordan is breathing a sigh of relief right now, right? Like, imagine if Iran literally deliver a potential upset right then, that would be a little bit awkward. Yeah. But of course, you know, commiseration for the side of Iran, they're still not too far. So they're coming in 3rd seed. They're technically qualifying for the last chance qualifying for tomorrow. But after that, of course, you've got Oman and also United Arab Emirates coming in 4th and 5th, respectively. Truth be told, though, I think if you are Jordan and you knew that Saudi Arabia won the 2nd game and it tied the series, you knew that you're in a safe spot. Because Jordan actually took down Saudi Arabia. Yeah, all of a sudden it's like, Saudi Arabia took down Jordan, so you know that, okay, you know, that's why I leave the standings to the officials. Yeah. Because it's really very hard to because there's so many factors right here, There right? is just so many It factors. feels like a Spider-Man meme Yeah, right there, yeah. right? Especially if it's Iran 2-0. Oh, yeah, Especially if it's a Iran 2-0. then it's just going to be a 3-way tie. There's Exactly. going to be a So- 3-way tie onto Saudi Arabia, Jordan, and Iran. But hey, you know, enough of Group B. Congratulations for Saudi Arabia for sealing their spot in the top. Yeah, it's really great to be able to watch other regions. I'm gonna echo that over and over again. But of course, speaking about other regions coming up next after the short break will be Nepal and Hong Kong, China. Don't go away, ladies and gents. We'll be back after a very short break.
I'm intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
this is what we mentioned earlier just now. Day number 3, perhaps this is the time where you start to see power rankings start really setting down, or would there be, the rise of newer regions into the group stages? Ladies and gents, welcome back into the Asian Games Esports MLBB qualifiers as well. We just saw Iran going up against Saudi Arabia today, earlier just now, and now we'll be able to watch Nepal going up against Hong Kong, China. Yeah, this is quite interesting to say the least. Group D, being East Asia and South Asia, being combined into one region, has shown quite a bit of, here's and there's. There's not really any dominant teams. Hong Kong, China has played 3 games, 2 wins, 1 losses. Nepal has played 2 games apiece. Today, they are having a 2-game conflict. So, fighting up against Hong Kong, China in the first game definitely sets the pace for them going up against next match against Sri Lanka as well. There's only one, common team that they have fought against, which is Pakistan. Nepal has taken 2-1. Win against Pakistan, Hong Kong with 2 0s. But like we saying in Group B in the earlier game, that stats don't tell the whole story as well. Yeah, I mean, this is the time where, you don't, even though you can start to say that, yes, there's some games being played as well, but the sample size is there. There's also a lot of external factors that you have to consider. If the fact that Iran was able to take up at least 1 game away from the Saudi Arabia being the 3rd seed going up against the 1st seed, hey, that is cool. But, I think we've been talking this to death, right? The fact that Cambodia took down Philippines, right? This is like the team liquid stack. Yes. Right? That's something that I feel like you couldn't count out these people as of yet, because right on the screen, that will be your contenders for this particular match from Nepal: Binay, Ankit, Lilim, Mitoya, and also Kishore. I think most of these players are pretty new to the international stage as well. Pretty interesting to see how they would draft, what kind of heroes are one of their signatures, or what are their hometown flavors they're bringing onto the scene as well. They did have 2 games on and off streams as well that they have played over the past 2 days. So it will be interesting to see what Hong Kong, China has done their homework on against Nepal. And on their side, speaking of Hong Kong, China, we have KY Zhang, KK Chan, HL Law, CJ Wang, and MY Chung. But for the sake of simplicity, we'll just call them Zhang, Chang, Law, Wang, and Chung. Yeah, these are their surnames, by the way. This is, yes. Just take note as well. But of course, this is the 4th seed going up against the 2nd seed in their particular groups. Of course, with Hong Kong, China leading the charge as of now. So far, they've done a pretty good job. I feel like we don't really have a lot of data, and of course, you mentioned that hometown favorites is something that we may be looking out for, right? Especially, don't forget, every region plays the game slightly differently. I remember there's a period of time where one of the regions, even though we've already transitioned away from the Johnson Audette, they were loving the Johnson Audette. They were just bringing it back, and I remember that one international stage, just taking their own hometown flavors. Like, for example, Singapore, our sunny side, we have Diablo putting into the international stage and putting into the limelight the Khalid picks, the Mintatar and the EXP picks, the Badangs that were up and coming as well. So it will be interesting. I do want to point out the fact that for Nepal, they've only played 2 games so far. Hong Kong, China has played 3 games. So this will be their 4th game of the entire group run, their 4th and last game facing up against Nepal. So if they win out against Nepal, they will be in a pretty safe spot and tied to 1st and 2nd seed against Mongolia. So does that mean that this is perhaps the only last chance for the side of Hong Kong, China to be able to rack up some points if they really want to be the 1st seed? I know being the 2nd seed in the group stage is nice and dandy, but we saw what happened. What could potentially happen to Jordan, right? Yeah, you really want to solidify yourself at the 1st seed, because especially when, if you're in the 3rd seed, you are at the mercy of other teams. Then you drop down to the last chance qualifier, and then you have to go through the scenic route, especially for this group. Yeah, definitely not a nice position to be in when you're putting your hopes and your fates into some other team's hands. Yeah, and you don't know how they're going to perform anyway. So really play your best, and I think they have shown some prowess in the form of taking 2-0 off of Sri Lanka in the same group stage, taking off 2-0 to Pakistan as well. So for them coming in here, their only loss was against Mongolia 2-0, which is 0-2 in favor of Mongolia. I mean, definitely the Khans still leading the charge right here, especially they
do have some presence in the M series as well, and it's actually really fascinating to be able to see this, especially like what I mentioned. It's just, you know, and I love it, right? Being able to witness some of these other regions that you don't really usually see in the M series to really show themselves. Hey, what kind of meta they bring in, what kind of flavor they bring in. Maybe we can learn one or two things from them, because I feel like definitely Team Liquid did learn something from the Cambodians. Yeah, definitely. I think from the Southeast Asian stage, it was really a very messy, chaotic kind of run. We're all in the Southeast Asian region for a very long time. Mobile Legends has existed here for a pretty long time as well. For Hong Kong, China, pretty much a new entrance to the scene. Nepal as well. And them understanding and learning about the game is definitely different from the rest of us. We haven't really faced them in the Southeast Asian region for teams against Hong Kong and Nepal in their own region, so we don't really know what kind of heroes they're going to pick, what kind of signatures they're going to come in. So we're starting off the game pretty soon. Broken walls with the map and environment of this matchup. Yeah, I don't know. If you are a history nerd, I think you may be able to link Broken Walls to this particular matchup right there. But yeah, like, look, Broken Walls is one of my favorite maps as well inside of MLBB as of now. There's so many avenues, so many ways for you to gang, and that also makes you, like, you know, you gotta have to be a slightly mobile when you go around the map. This is where, you know, your colleagues. We saw the Mathilda in the previous game earlier just now. It's starting to shine, and look at Hong Kong, China. They saw what this panda can do. They don't want to deal with it. Yeah, this is a pretty good start right off the bat. Just taking out the Akai and knowing that Akai does have that invulnerability. He does have that heavy spin. You know, the heavy spin to disrupt the zone potential, the tankiness that it brings to the table. So Hong Kong China just doesn't want to deal with that. Now, for the blue one side, you have the first pick, first ban. Paquito is definitely on the line, on the tables. Juicin as well. You have also got the likes of the Freya, so to speak. So for Nepal, the ball is in their court. They have the power to decide what they want to leak out to Hong Kong, China. They're taking away the Freya right off the bat, Churros. Nepal just doesn't want to see the Freya. Albeit the Freya kind of fell off, in my opinion, in terms of the priority pick. I feel like the Freya is just so susceptible to so many CCs, right? One of the easy ways to deal with the Freya is either using the Phobias. Take note that she could dash all the time. You allow Phobias to just constantly jump and reset his cooldowns. Apart from that, there's also the Mincetar, technically speaking, a huge counter to the Freya. Akai at the same time. So unfortunately, luckily for both these two teams, they're not going to be able to hit Freya for now. The Paquito, the Paquito is still up, and the Phobias is also still up as well. Yep, Phobias, Paquito. Legend. Juicin is definitely still up. I think Yuzhong has been pretty much in the scene for quite a bit of teams as well. Due to the fact that, you know, Akai is being picked up, a lot of artillery mages, long-range mages. The Yuzhong is being picked up as sort of like a gap closer, which a lot of teams really like and they appreciate in these kinds of long, drawn-out team fights. The ability to zone the backline out, the ability to push away the main damage dealers and to bait out their ultimates and to be able to sustain themselves. I think this meta is really a showcase of the fighters really coming in. Definitely, right? I feel like, of course, you know, if you take a look at the Mobile Legends Bang Bang game, especially when you go to hero selection, there's way too many fighters, right? Yeah. Everybody's a fighter, and the lines get to be really blurred between tank and the fighter as well, because technically speaking, a fighter also wants to sustain, also want to initiate as well. But if you notice from the side of Hong Kong, China, taking out all the tank junglers. All tank junglers already gone, and then after that, maybe they're gonna force assassins coming out. Yeah. Guinevere coming up from the side of Hong Kong, China, prioritized right off the bat. Nepal bands with the Hilda already, the Juicin, the Suyo, perhaps coming in for the side of Nepal as well. Not only does Hong Kong China have a plan, they have an idea, and I was really sussing out the Phobias. Maybe not, but Guinevere, we've seen how well it did on game 2 against Iran and Saudi Arabia. So bringing in
the Guinevere this time around and taking out all the big threats that Nepal could potentially bring in. The tank junglers are gone. They're off the tables. They're baiting out the assassins. The Suyos need to come into fray. Okay. The Nolans need to come into fray. If you want to risk it, maybe you can throw a high loss into the jungle, but it's a very risky move. It's still one of the fastest after Baxia to clear the jungle just because of the Ring of Punishment, but the Guinevere excels in that early game damage, the early game crowd controls. Nice pick actually coming out from the side of Nepal and also Hong Kong, China, right? The fact that Nepal actually went for the high loss they're also expecting the guard to come out. We saw the high loss, the glorious pathway as well, and now that guard looks very scary because there's also a Yu Zhong that's just flying around. I called it. The Yu Zhong is basically picked just to counter the Gord. So juicy, man. Yeah, Gord is just sitting there. We have the Mystic Gush. It is a little bit challenging to control with the laser's direction, and it is so much easier if you have a Black Dragon form to just circle around. You're not able to just lock on Disco ball. to that flying menace, and then it just lands next to you, petrify, and does that full combo. Yeah. So the Yu Zhong definitely a good pick right here. If Hong Kong China really wanted the Gord pick, they should have banned out the Yu Zhong, but then they do have a plan with the 3 tank junglers. Right now, even a little more is being banned out, so they just want to give the jungler an easier time. Guinevere is going to excel in this. Dude, you have 4 junglers right now. They're going to invest 4 of the ban slots into banning out Nepal's jungle. And I think that's a statement coming up from inside Hong Kong, China, right? They know something we don't, Jace. Yeah, and the fact that Nepal is also going to ban away the Atlas, the Uranus going up next. They know that they don't really have the capabilities to deal with these very tanky heroes. And yeah, evidently, right, Harif and also the Yu Zhong, technically speaking, not known to deal with your utility jungles, your tanks as well. And the best part is, Nepal is not afraid because Hong Kong, China, they banned away the Frederick, they banned away the Akai, and also the Baxia as well. So the Yves is being banned out. At least they have a little bit more diversity this time around. So Nepal doesn't have that holy trinity of zone control, being the RWM, the Red Carpet, and the Zaman Force coming in from Harith, Hylos, and the Yves. So right now, the ball is in their favor. We have seen farces here and there, still an artillery mage. Juicin is still on the table, though I'm not sure why they're not picking it right off the bat. And it does pretty well alongside the high loss with the concussive blast, with a little bit of heal potential, and you have that Red Carpet to increase that speed and chase capabilities. Yeah, I think Juicin definitely fits into the... Oh, I love this Belleric coming up from the side of Hong Kong, China, the Lapu Lapu as well. This is your anti-dive. And also, to a certain extent, there's also disengage coming up from the Guinevere, right? With the spatial migration, there's also Lapu Lapu with the Bravest Warrior. I would say it's still not too shabby in terms of a roster, but I feel like your main damage dealer in the form of Gord is already kind of counted, unless the Belleric, the anti-dive, activating the ultimate to lock everybody down for the side of Nepal, and then after that giving Gord and also the Guinevere a lot of opportunities for you to burst people down. I think that's okay. I feel like Hong Kong, China need to play around this Bruno pick, especially in the gold lane. But then, here comes the Lily as well. Secondary line, big bursty damage. You also got the Suyu to clean it up at the same time. Yeah, this is a very scary roster coming up from Nepal, not gonna lie. Yeah, honestly though, both teams really showing their flavors right off the table, right off the bats. In Southeast Asia, we're super used to Juicin being first our blue 1, red 1 pick. And right now, it's just the Lilia being picked up right here. Wave clearing potential, you do have a little bit more assistance with the high loss as well, and fast rotations, especially with the broken walls. You're just able to get from A to B using the hypotenuse instead of just really a straight cut into any directions. Hong Kong, China also bringing out... When you said hypotenuse, the first thing that came into my mind is trigonometry. What's next? Yeah, the fastest point from point A to point B. That's what I'm saying, Jace. Integration? But for Hong Kong, China as well, we're talking about hometown flavors. They're bringing back the Bruno. We haven't seen that in a hot minute. We're seeing Keller actually bringing it out in MPL ID in the previous season, but that's only very, very situational. They locked it in from the first half of the phase, and it does very well in the early game with a lot of high damage, especially up against the Harrow that is picked directly after. They have a mix of good magic and physical damage that we like to see. Yeah, and I like how I was really, if I remember Nepal as a region correctly, based on my past view, last time when I watched
their games. They really love their assassin pick. That's why I see Suyo coming in. And don't forget, Suyo is looking to snowball. And if you notice, Nepal is actually pathing very aggressively into Hong Kong, China's territory. Yeah, now with the new rotations and the new timings for the jungle, it really changes and switches things up. You're not going to open up, or you're going to be basically opening up your colored buffs for your opponents to really dive in. And with a really tanky frontliner like the High Laws right off the bat, it creates that opportunity and space for the early engage. You don't want the Guinevere to get that level for ASAP, because once that Violet Requiem comes in, that's it. You're locked up, you're stunned up, you're jumping around like trampolines, and it's harder to take down. Take a look at the emblems right here. That's the fighter emblems for the Bruno. This is really interesting because we see a lot of fighter emblems really coming up. The sustain that it brings to the table, the additional lifesteal and spell vamp that it just really brings to his kit. Really excels in that. Yeah, especially when the Bruno, right? One of the key items is the Heart's Claws, and now it feels like you already have half the Heart's Claws because you picked up that fighter emblem, right? Being able to sustain in lane, being able to stay a lot earlier. You can duel as well, especially against Bine on this Harif as well. You do a lot of damage once you get that up and going. But I also need to point out, right? Lilim on this Lilia is also a very interesting pick. If you notice Hong Kong China's roster, really stationary, especially when they do the ultimates. That's where Lilim could just lay down bombs after bombs. And I feel I've seen this before with the side MPL Singapore. It's really a shake and bake. First turtle being spawned up right here. CJ Wang is going to take control of this versus 4 members of the Nepal and making a charge. Charging out arrow as well. Cheong also, Bravest Warrior, Mitoya in a spot of trouble, has to jump away. And Kishore will be able to find onto Wong as well. Ankit leading the charge as well, just tagging onto Cheong as much as possible. Figure already committed, but Kishore, listen, no, a dragon has encroached onto the territory of Hong Kong, China. What a good find for Kishore. Immediately identifying the spatial migration, coming in from Wang, going in for the counter re-engage, and the damage from Yu Zhong. So underestimated. Nepal, that gameplay reminds me of a ballerina. They dance around that danger right there coming up from Hong Kong, China. Hong Kong, China was outputting everything they could in that one as you take a look at this replay. Yes, Wang made a really terrible decision, going and straight away jumping in first. Chan wasn't in the right position and was way too far behind. I think that the idea was Wang tries to start things off with the spatial migration, at least try to get 1 or 2 members off the ground from Nepal, and then Chan goes in for the ultimate as well. But in actual fact, he's just throwing his bodies. He knows that the Guinevere is a little bit paper in the early game, so if you want to risk that, that doesn't really make a lot of sense at the start. But the biggest problem is Chan doesn't really have the ultimate, right? You're level 3 when you go into the turtle, and that's where I think the biggest difference between these two teams. Not just the fact that Mitoya just piloted Suyo very gracefully. Like, it's so amazing how you see there's so many CC coming out from Wang and also to a certain extent Law and also Chan, but it did not land. Mitoya get away scot-free, takes this hurdle, and also gets 2 assists along with it. You know, in hindsight, during the draft, hold on a second, KK Chan will be saved, but just to finish my thought... One, binding on that, that's also going to be the Mystic Gush as well. Fighting onto Mitoya, 2 ultimates make it 3 at the same time, but Kishore coming in, landing in front of Havens on this massive dragon, also just wrecking havoc in the roster for the side of Hong Kong, China. Kishore is still dashing out, Cheong also absorbing most of the damage, but it is still Nepal unable to punish onto Hong Kong Chan's pickoff. You know, as soon as we say good praises about Suyo and was like, you know, underestimating Wang a bit, they showed us Wang waiting in that dot bush, knowing that Mitoya will just path towards that that bear golem thingy and just immediately go straight for the pickoff. The response from Nepal, though, really well done. Even though they didn't get the counter kill and punish for Wang, at least they got some push off back. At least they had a little bit of, hey, you know, if you want to take out my jungle, I will take yourself back. Take a little itemizations right here. Skypiercer, first item for Mitoya. He's really risking it this time around. Yeah, he definitely needs that one. The Suyo really scaled so much on this guy. Piercer, I feel like Nepal was once beaten already triple shine, right? Giving the turtle over the side of Hong Kong, China. So, in this case, I feel like for Nepal, they
did have the opportunity to contest for that one, but now that Mitoya is out and about, the passivity of Nepal really coming to fruition. Yep. They know that they don't want to risk it now that CJ Wang is still on the table. Something interesting, Mitoya is still level 9 versus CJ Wang, who is also slightly behind. Earlier just now was only level 7. Even though they get, Hong Kong China secured that turtle, Nepal, technically speaking, just because of the jungle, they're still in the lead. The third turtle still in the favor of, well, at the very least, Nepal still has that advantage. For Mitoya though, I think the Sky Piercer is just a means to an end. He does need a little bit more time to farm up, get at least a Hunter Strike, get at least, you know, maybe even a War X for a little bit more sustain before you go ham on any one of the other members, the loose members of Hong Kong China. In this particular state though, I feel like if you're just comparing apples and oranges, you're comparing the assassins versus the fighters. Assassins are definitely going to have a much earlier, better time. Big damage coming up from Binay on the Zaman Force, but you can see Zheng just instantly heals it back all the way back up using the Finder Emblem. Not only Fire Emblem, he's got a Has Claws as And well. Has Claws as well, So yeah, that's right. Just one item away, just one, a couple of gold away from the Berserker's Fury, so that's going to be a huge fire spike from that bottom gold lane. Yeah, Zheng is actually threatening onto Binay as well down bot. Members on the side of Hong Kong China also starting to reinforce, looking for opportunity. Law just landing down the bombs will not be able to land, but if that land, that would be a dead Binay. Good pushback from Hong Kong China. At least they secured that bottom side. Both teams are still hunkering down the bottom side for the gold laners. At least they want to make a 5-man play on that third turtle of the game. The early rotations already coming in from that top side down to the bottom, but Ankit is there for a little bit more reconnaissance, which I do like. Nepal does have the upper hand still. Still a bit low. That's going to be a pick off. We'll be able to find out the Kishori members for the side. Nepal just catching off guard, and now all of a sudden, Hong Kong China is just leading guerrilla warfare against Nepal, and Nepal have to really start opening the map more diligently. Sneaky. For the Guinevere is just playing this fighter like an assassin. Definitely. Turtle already being set up right here for the side of Nepal, but they have to forfeit right here. Chan leading the charge as well. Just holding on to the ultimate. Will be able to activate it, but Mitoya will be able to steal that away. Here comes the Mystic Gust right here. We'll be able to target down onto Binay. The Zaman Force forfeited, but Hong Kong China losing the turtle over the side of Nepal. Great start to the team fight. This is precisely what we want to see. KK Chan basically just going in first. CJ Wang holding back, finishing off that turtle. But to add fuel to the fire, Zheng is coming online. You've got to sustain, you've got to damage, you've got to Berserker's Fury. Nepal is going to go down one after another. Right now, Hong Kong China up in terms of 1,200 gold lead so far, and they are going to scale so much faster just because they have a physical damage, a little bit more reliable marksman. Yeah, look, if Nepal wasn't able to turn on the faucet of Law, they're gonna absorb so much damage. Don't forget, Zheng has been also scaling hard against Binay earlier just now. Binay wasn't able to pick up any form of kills, also unable to pick up any form of assists as well. And if there's also the Zaman Force that's already constantly threatened by Chan and also Law, to a certain extent even Cheong as well with the Greatest Warrior, right? He's forcing on him off the Zaman Force. There's not a lot of damage coming out from Nepal. And Mitoya already, you know, constantly getting picked off right here. Even though he's ahead in levels, yes, he's able to secure the neutral objective, but he's not stacking Sky Piercer. I just want to add to your point about Law. In actual fact, Law's Mystic Gush is so hard to land. Nepal's draft is very mobile. But the fact that they took out Kishore right before the turtle fight just created that space for the Mystic Gush to push back the enemies and create some space and time to split up these team fights. And Chan as well, right, on the Belleric. That's a very long taunt. Technically, it's also going to be stunned. Kishore main target right now. There's going to be over the ground committed by Lloyd! Mitoya will be able to find onto Wang. Bust him in down. That's the first Sky Piercer stack for him. Great find, great block off. Great block off, but hold on a second. Law using the Mystic Gush, just instantly melting down Kishore. Another down as well. Unkit. Cheong picking that kill up. Insane punish. Zheng also doing the macro game, sitting comfortably down the bottom side as well. Binay can't even find a way to come back into it. And Zheng, not even in the team fights just as of yet. Hong Kong China showing the damage coming in from Law. They know that, hey, you know what? Let's just put Law in the mid game.
The late game is all Zhang's show. Yeah, but dude, Churros, I don't understand from the side of Hong Kong, China, how is Law able to get away with amazing Mystic Gush when, you know, Nepal has so many tools to deal against Law as Wang picks up this Lord. Simple. Kishore already used up that the Black Dragon man. immediately right before that. Take a look at the Even the Glory replay. Pathway as well. Yeah, Kishore, no ultimates. Law sitting comfortably Dude. right on that one. You got the taunt up, you got the stun, and there we go. The damage comes through. So Law's just sitting happily at the backside. Yeah. You still have so much damage, and you don't have any disruption towards that gourd. Man, with friends like these, okay, sorry, You don't wrong, need enemies. wrong application of idioms, but hey, with friends like Hong Kong, China, right here, Law, Gourd, it's such an easy gameplay, right? There's so many avenues that Hong Kong, China was able to do. Mitoya in the spot of trouble right now as Wang and also Cheong. This is just a what, Naruto Sasuke fight right here? Oh, that was such a beautiful chase, especially from CJ Wang, just finishing up that buff to get additional economy to her name as well. And Hong Kong, China just, even though the kill is just 5-3, Hong Kong, China is just dominating Nepal right now. Yeah. I feel like for Nepal though, Nepal, there isn't a lot of wave clear potential apart from this Lilia aside from now. The Lord is also pushing in. Hong Kong, China cannot make a mistake. They have too many high committal heroes. Yeah, Hong Kong, China, by the way, like legit, Law is getting away with these crazy Mystic Gush, right? And the timing for Law to use this Mystic Gush, you can see the confidence from this B2 pick, right? The fact that they're going up against, you know, even a high loss, even a, to a certain extent, the Lilia and also a Yuzhong, right? He Yeah. still locks in this Gourd and trusts his teammates to either land the stun. We're gonna pick him off one after another. You got Chen, you got Cheong on these ultimates that could just stun and also taunt. Yeah, all of a sudden it's so much easier for Law to execute. Yeah, and like we said though, you take a look at damage dealt. That is the highest, top of the charts. Then again, I want to say that Hong Kong, China has this kind of strategy where they don't like to fight as 5. They like to split up these team fights and go straight for the macro game. Very intelligent on their part. They know that, okay, let's just try to disrupt that team fight, draw the 5 members together, and then send someone up to the macro lane or long lane to deal with the turrets and the lanes. So you don't really have to go for these 5-on-5 team fights. And also, because of that, you know, your lane fixed against Nepal's favor. Mitoya was sent to go all the way back out there. That's where the bushwhack appeared, right? Wang and also Chung just tag teaming, just taking out Mitoya. Don't forget, Mitoya on the Suyo is squishy. Speaking of squishy though, I think that Mitoya's first item, Sky Piercer, is really biting him in the foot now. Even though he's got to Sky Piercer first item, he's not sustaining well enough. He's still holding on to that one. At least he has that sustain in the form of War Eggs and a little bit more damage and penetration from the Hunter Strike. The main damage will come from Lilin as of this point. Kishore's only job is to try to disrupt that backline. But now it's going to be a lot harder now that Zheng has a full Trinity crit build. I feel that Kishore also going in pure damage, you do need some form of tankiness, especially if you want to do. I feel like Kishore's main goal is not to kill. It's there to just disrupt team fights, disrupt Law, push him off. Mystic Gush, that's your whole duty right there. Any kill is kind of like a bonus to a certain extent. Yeah, basically just parachute down on top of Law, petrify him, disrupt the Mystic Gush, and just buy time for your team to really come in. Just Ball started to hurt at the same time. Hong Kong, China will be able to secure the Lord as well. Now Kishore will be able to use the Dragon to just try to fly away. He's down low at the same time. One after another from the side of Hong Kong, China. Zheng finds a kill onto Enkit. Look at this state of the team fight. Nepal can't even get close. Dude. Hong Kong, China is just sending Wang just doing the Lord's work. No pun intended. But then Zheng coming into the team fights, when they fight a 5-on-5, there was no way in heck that they're able to disrupt Zheng at all. He's got the sustain, he's got the, right now with the Malefic Gun, he's got the range, he's got the distance, he's got the damage, he's got the burst. And even Kishore with the Black Dragon form, we saw that in the Lord fight. Lord was at half health, he's got the Black Dragon in, he's taking a lot of damage from Zheng, he's like, okay. I gotta back out. I'm sorry. I fly in, and then all of a sudden I realize, hey, I need emergency landing. I need to back control. I've got to turn back. There's someone on my flight, man. Man, it's not. I don't envy Nepal. It's a very tough team fight opportunity. Even though I was earlier leaning against Nepal because they do have the tools. I want to see them executing that one, but unfortunately, you know, Law
with that Mystic Gush, with so many CCs, by the time Hong Kong China is forcing down Nepal's throat, and Nepal is not able to hold, especially the top side. Extremely dominant though. Like they know their main targets, they know how to play, they know how to strategize Jeng. around that Jeng, just dealing that damage from back line. Jeng is just dismantling top side and mid at the same time. Kishore flying onto the dragon form and try to push the members from the side of Hong Kong China away, but the minions are also marching against the Nepal. Bottom lane for the side of Nepal already taken down by the side of Hong Kong China already. Half HP. It's the base for the side of Nepal as everything onto the table. That's going to be a nice picture by one. But Law still letting down the Mystic Gush. The Glorious halfway laid down by the side of as the members from the side of Hong Kong China knocking on the core of Nepal one after another, and they started losing steam just a little bit, but more than enough. The minions marching in. Hong Kong China takes game number 1. What a statement from Hong Kong China right off the bat, showing us a hero that isn't really played in this Southeast Asian region. But then, hey, you know, if it ain't broke, don't fix it. Going back to basics, bringing out the Bruno once again, playing to their strengths, playing to their metal, and then just showing us how it pretty much just works around. The Bruno at the end of the game was just hitting like a truck. So he's just leaving it in the back. But the last Raptor Dryad from the Belleric held up 3 members. Black Dragon was just used way too panicky. It was just a trigger finger on their part, trying to save that T3. But then again, pulling 3 members in and just decimating them with the gush as well. I think for the side of Kishore, I agree. You have to do something, right? You have to protect. But don't forget, you're going up against Jeng. Jeng and there's a Bruno with those, you know, malefic gun. You're just literally tearing. You're just uprooting turrets one after another. You can see how with one fell swoop, one LOI's all it takes. And Law is definitely feeling it from the Mystic Gush. Well, definitely feeling it. He's proud of himself. He's played a very fantastic Gordon, even up against one of his natural predators in a dragon. Yeah. And he showed that, you know, this guy on the surfboard is just killing it on the waves. It's like the chicken starts to hunt down the eagle. Usually it's the other way around if you follow the food web, but it doesn't make sense. Well, right? to that point though, the chicken used to be a T-Rex, or I might be mistaken. It's not been technically proven T-Rex as of that lost its tail, huh? But then again, this was an incredible board play right from the get-go. He's landing the stunts, he's creating that space, empowered by Chan's Belleric in order to find the approaches, find the kills, and Hong Kong China just played the macro game so much better than how Nepal actually counteracted that. They're not fighting as 5 members, they're not pulling resources in and throwing all their eggs into one basket, all their eggs into one fight. They're leaving Zheng on the side lanes, they're pushing in these turrets, they're creating space, they're creating control. There's a lot of times where legit, like what you mentioned, like fixing the lane, forcing Nepal out of position to basically deal with the lane, they surprise it, and once, you know, Mitoya was receiving it a bit, at least twice, all of a sudden Mitoya's priority fell dramatically. You don't feel the presence of the Suyu anymore, and it's just Hong Kong China's game. Yeah. For the side of Mitoya though, we discussed a little bit of the Skypiercer first item, especially within a lot of the regions. And Skypiercer, like, you know, the internet likes to say it's a brawl item. And I do understand why they say it as that. You want to get into these skirmishes, you want to get into these team fights, but Law is in the way. Wang is also, after that first mistake that he jumped in first, and, you know, his team was all not ready, and Nepal was finding a way to win the early game team fights. He sort of adjusted his playstyle. I feel like Mitoya should have adjusted his own too. Look, the amount of damage dealt from the side of Hong Kong China is not too far apart from the side of Nepal. Nepal does have the damage, but it's landing onto the likes of Chan, it's landing on the likes of Chung, who's also absorbing everything back. Don't forget Wang, also absorbing all of that back, right? And apart from that, it's just, you know, Nepal side too squishy, right? I did say that, Kishore, I think you need a lot more tanky items. The kill is a good thing. I feel like Nepal's region has always prioritized, I want team fight, I want to kill, I want to, after that, take objectives. But I agree, Hong Kong China is playing this really smart MLBB in a way where I just play the macro, I
force mistakes out on Nepal, and I punish you for it. Yeah, it's like Nepal was playing checkers while Hong Kong, China is just playing chess. And it kind of worked out in their favor. And this is the MLBB that we know and love. So the execution is not too far from how Southeast Asia, and you know, it reminds me of how Philippines really likes to play it. Don't throw your marksman into the mix so early. Just let him time to simmer in the oven, let him cook a little bit, throw down the turrets before the last hit. Yeah, on that analogy on the checkers, I feel like Hong Kong, China is playing the Chinese chess, whereas Nepal is playing chess. Actual chess, fair. right? So I wouldn't say don't have a East cannon. versus West, but like in a way, it kind of is South versus East. Yeah, I really love what I'm seeing for the side of Hong Kong, China. Excited what they can offer in Nagoya as well. And of course, you know, Nepal, don't forget, this is the second seed going up against the fourth seed in the favor of Hong Kong, China as well. I don't like to sugarcoat things. That was a convincing win for the side of Hong Kong, China. As much as it was convincing though, lest I let you remember the first game in the first series of today, Iran took a game off Saudi Arabia. True. And Saudi Arabia was like, okay, I'm waking up. Don't count your chickens before the edge. Don't count your chickens before the edge. Yep. Some of the eggs might be broken. Some of the eggs might be, you know, for you to cook, and not yet. I don't know what I'm saying right now. Maybe too early for you as well. But you know, hey, you know, Jace, this has been a really fun game, especially for Hong Kong, China. It's really, it goes down to the strategy of how to play and how they execute. Even the draft itself, we're talking about hometown flavors. They brought back the Bruno. They brought back the Belleric as well. I want to see more of these, you know, teams outside of the Southeast Asia regions really bring in their hometown flavors. Hey, come on. Let's be real here. Berserker's Fury change. Leslie? Possibly it was pulled out a couple of times in different regions in Southeast Asia. Come on, you're not on the Leslie train, man. I'm a bit biased right here. yeah, but it's very situational. But right now, since the advent of Claude coming into the meta so much more, Leslie used to be a natural predator. And so I won't be too surprised if Leslie was picked up to counteract the Claude, to counteract, you know, the likes of Belleric, because you're only hitting, you know, 1-2 shots, and it's basically, I wouldn't say Oko. Moment, another fellow Leslie Enjoyer as well. Yeah, and it kind of matches what this roster, what the meta kind of needs, right? And once you start, you know, Sky Pierce on the Leslie as well, and all of a sudden you I'm just trolling. Yeah, could be a rank thing. Well, I mean, you said it, Jace. I want to see more of this. I want to see other. I want to see others. Other heroes, right? Difference, and our wishes might be answered. Right now, Nepal in the blue, banning out the same heroes, but Hong Kong, China, they're not playing the same thing twice. Unfortunately, not gonna lie, I'm a bit sick of looking at meta heroes. I want to see non-meta, especially when it comes to, you know, the 2026 Asian Game Esports events, especially when you start to see other regions coming in and show, hey, you never know. Don't forget, Singapore showed off that, hey, the Khalid is really strong. Used till now as a rogue. And you know, Guinevere's lived all the way until now. Shout out to, you know, Wise from all the way in the past, bringing that fighter jungler up, bringing the tank jungler into the meta. He was the one who, you know, coined it from the start, from his old teams, and then coming into the international stage, it's still been used until now, and right now it's found so much viability. First pick going to be in the side of Nepal right now. Hong Kong, China banning out the junglers, and don't want to risk giving the Guinevere over to Nepal. Paquito, Phovius, you mentioned also the Guinevere, Guinevere already banned as well. Juicin, we haven't seen Juicin in this particular day as well. Unfortunately, first pick Claude. Hey, your dreams might be answered. Greedy. Your wishes might be answered, though. I was saying, like, the conditions. Hong Kong trying to do it. Conditions for Claude. You want someone with early game and late game kind of potential to counteract that Claude. Come in with Blazing Duet, two-shot Oko. That's basically how you want to play it. Typically, a lot of teams like to build the Harith. It's a very safe pick, but we haven't seen Harith perform so well, at least for the earlier parts of the 2 days. Yeah, Harith, I feel personally has been forced. It's such a forced hero. Yeah, I feel like that's the case as well. And at the same time, you also you only see like the professionals really playing the Harith like a crazy monster that's zapping around, landing on the shields. It's almost nigh unkillable. But now Alice coming in for the mix for the side of Hong Kong, China to deal with it, and of course the Gorge Law coming in for the side of Hong Kong, China as well.
Law's Guard, and Law's Guard. Gord's Law. Man, it's honestly a tongue twister, but I'd like to see him on that Gord once again. But this time around, it's not going to be Yu Zhong. It's going to be Paquito that he needs to face up against. So a little bit of a difference on how he plays. And not only that, you got Atlas as well. Yep, Atlas is a good way to also deny the area as well. You could dive onto the Gord, but at the same time, Atlas with the T or R also anti-dives at the same time. Paquito, of course, you know, I'm surprised it's a B3 pick. Not even R2, by the way. Yeah, so coming in for the side of Kishore, Jung goes back into his Bruno. Oh, no more Leslie. Yeah, I was quite surprised. Honestly, I was quite surprised because the B3 Paquito picked up in Nepal. There is something that Hong Kong China is definitely cooking up. Paquito in a lot of the regions that we've seen is super high priority. If it's open, just pick it up. Yep. But there might be something that they're teasing, that they're not saying, that they want to bring up. Because, you know, the Paquito does have a lot of rotation speed. They have a lot of early game and late game damage. Your backline is going to be in shambles. It's going to crumble. It's going to tear cracks into your shoulders. But the Alice with the TOR creates that open opportunity for team fights for you that maybe Hong Kong China wants to bring into the table. I like how Nepal is reacting to the Valeric. Earlier just now, if I remember correctly, it was Chen, right? Holding on to the Valeric. It's just counter dives, especially right now when Nepal is all about a dive. I think Hong Kong China, there's something else that could just do that thing. Like what I mentioned earlier just now, there's also a potential Minotaur if you want to pull that back to do it. Or to a certain extent, Kufra, right? Like Kufra deals quite well against Paquito. You shut it down with the bouncing ball. And don't forget the Phobias is also wide open, but they've already selected an Alice in the EXP lane. Nepal bans over the high loss. And Chen is definitely one of those heroes that, one of those players that you want to look out for. He has empowered Hong Kong China so much in the previous game, albeit a rough start in the early side. Yusun Shin getting picked up here, definitely a little bit more late game insurance. Don't you think? You don't really have a lot of tankability. Alice definitely soaks a lot of damage, but you have to play your cards right. If Alice goes in straight away, you're soaking in that damage. You don't really have a lot of sustain. You're leaving that back line open. So right now what they're doing is, if Bruno goes down, I want to use Isun Shin as instead. Yeah, I think Isun Shin is still not too shabby either. Okay, this is gonna be a difficult game for the side of Hong Kong China. Harley, Nepal is gonna escalate so quickly with Harley, the Juicing Paquito and Atlas rotations as well. If Isun Shin makes one misstep, he's gonna get busted down, and you know, Isun Shin is basically Harley's food, right? So that's something that I feel like Hong Kong China need to play around. Hilda is a good choice. They need that tankiness, they need that hard invade as well. So yeah, now all of a sudden, you know, the Harley doesn't look as strong anymore if the Hilda is constantly invading against this Harley. On paper, I think Nepal does have a better draft. I mean, then again, they're meta creeping. There's basically just 5 meta heroes on the tables for them. And Hong Kong China is just playing their own game. Like, hey, you know, we do have our own signature, we do have our own flavor, and we want to show the world what we're made of. And I think that bring out that Hilda in the last pick definitely has a little bit more value in terms of opening up that map, giving a little bit more reconnaissance. It might be a sacrificial lamb since now you're gonna face up against the Atlas. But for Nepal though, the Harley, fantastic pick up against 2 marksmen. The Paquito, fantastic pick up against the 2 marksmen. Yeah, I mean, there's also a case where the EXP lane, especially with the Paquito, right, with the wave clear against the Alice, the Paquito does have the initiative to basically start rotating and start hard invading against Wang. So I feel like Hilda has definitely a lot of work to do, right? At the same time, you gotta have to try to find to slow down Mitoya. At the same time, you also have to heal for Wang. And also at the same time, you know, there's so many things you do, but you're only just a Hilda. Yeah. And you're dealing with Bajusin as well, so you're gonna get picked up and tossed around like a ragdoll. We'll see the execution though. I think for Hilda, it's not too worried. Early game, at least until the 8-minute mark before the Lord spawns up, there will be some form of reconnaissance or active vision duty that the Hilda has to play. Hold on, Wang is on the wrong side of the map, was able to steal that away, ignoring the orange and also the... Oh, hold on, Flicker already committed by Chung as well. His shot following the same, but given aside with the Mitoya. Immediately saw the opportunity, immediately went for it. Even Chung was used up the Flicker as well. Now, the Goon Squad is here. Nepal wants to go in for a little bit more towards Hong Kong, China, but they're straight away. And I wanted to say,
Wang actually started at the top side, moved straight away to the opponent's jungle, and then started rotating towards his map. This is because Chen to rotate freely around the map. Okay, look, I think this time around, Lilim on the Juicin, agreeable, right? Hilda is almost a non-factor. If Hilda is needed to constantly kind of babysit Law right there, all of a sudden you've got Mitoya just starting to rotate even harder as compared to Wang. Wang right now in the first turtle is not good, should not have a lot of priority because you are a Yushin Shin. You do need a lot more items, but you can farm very quickly. I mean, that was a solid mistake from the start of Hong Kong, China, but we've seen this before. Shaky start, but they really show up this time around. In a lane-to-lane matchup, though, we expected this from the get-go. Kishore is already level 4, so that's a huge power spike coming in from Kido. Big mistake coming from Chung. Doesn't really have level 4, doesn't have the TOR, but Law coming in, flicker backwards with the Mystic Gush. Harley will be able to take down Chan, and also the Turtle following suit as well. Wang looking like he's swimming for the side of Lilim at the same time. Wang, one dog dash, but Kishore lands the jab onto the General. There's a lot of damage from the get-go. This is precisely how Nepal wants to play their entire composition, their entire matchup. They do have that late game insurance in the form of Claude, but they're pulling the team fights away from that gold lane, giving Benet some time to farm up. But then again, this is just Ankit setting things up, slowing everyone down, freezing them if they have to. Kishore showing that damage coming through. Matoya targeting onto the back line now. Law, previous game, he was a menace. This time, he's just a little bit more wide open. Yeah, not really, because Chong needs to charge up the TOR in order to land, but Belleric on the other hand, I just pushed one button, and immediately it's just Law's time to shine on the Mystic Gush, right? But you have to agree, Law figuring backwards, knowing his range on his Mystic Gush, I would say is commendable, but I feel like Hong Kong China needs a lot more than Law. I think they need Zheng, they need Wang to really step up earlier just now. 100%. Kills on the table, as we learn and as we know, doesn't really tell too much of the story. Hong China could still come back onto this one if they play how they played in the first game. But this time around, it's just the EXP lane is just having a tough time. Chung is just sitting on the back foot of how Kishore likes to play this. Once you get that 3 strikes, once you get that combo, Chung cannot absorb and sustain the damage coming from the Peter. Chung is basically the punching bag of Kishore, right? And is good, right? Kishore's just constantly landing the damage onto Chung, keeping him at bay. It reminds me of that, you know, Uranus kind of gameplay. Okay, the XP went to Kishore, right? Yeah, it did. Yeah, nice jab for the side. Kishore will be able to take away, kind of slow down Wang just a little bit more. Hong Kong China on the other hand. First turtle, of course, not in their favor, but second turtle, maybe. Just maybe. Nepal's already in position, 1200 gold lead ahead. Hong Kong China EXP lane a little bit disrupted because Kishore is just taking control of that, just dominating and pushing Chung back. So a little bit difficult for Chung to get into position into the turtle. Anyways. Don't forget, Chung earlier just now in the first turtle doesn't really have the TOR. He's constantly getting punched down by Kishore, has to play a little bit safer, doesn't have the EXP, and that's why Hong Kong China lost that one. And now second turtle forfeited over the side to Nepal, would be able to pick it up easily. Smart play. Don't want to risk too much at all. Zheng does have the Haas claws though. He has to watch out for the Fatal Links pull from the side of Nepal. He does have the flicker to get away, but without any Purify, that could spell a little bit of trouble from him. A little bit of adjustments from his itemizations, going straight for the defensive build instead of straight away jumping into the Berserker's Fury like he did in the previous game. Currently, as of now, Nepal seems like they're leading the charge, especially in terms of kills, especially in terms of neutral objectives. Hong Kong China on the other hand, don't forget, they're kind of like a smarter player. The Fatal Links, not very smart in terms of the housing as well. Lily picking up Chan, Bine taking down Jay. It's a massacre up top. Now the Mountain Shocker doesn't even land a Kishore. Yeah, they can't punish Hong Kong China. They're playing a little bit on the back foot this time around. Nepal, like I said, everything that bad that could happen did happen. Oh, Law is wide and open. Might be able to get chased down. Matoya doesn't have the ulti. Yeah, not only just that, right? Wang needs that level 15 power spike as of now. That Yushin is a non-factor over the side of Nepal. Nepal is going to be able to take it and run away like it's good money. Yeah, but it should be a bit more passive. Don't chase, don't
push too much if they want to play into the late game. The core is maybe save their turrets, save their position in lane, try to play the first at least 12 minutes in a very defensive state. Try to catch on the Kishore right there, try to slash and dash, but hold on a second, Kishore will not be able to go away. That's going to be the first kill in the 6-minute mark. Members from inside Nepal also raining out reinforcement down Bond, but it's going to be Law bursting down. I believe that was Ankit as well. Blazing Duet still tickling for now. Some signs of life from Hong Kong, China. They know that Nepal's hits are split up into two places. They want to at least take control of the torpedo down the bottom side. This was beautiful. They lured the Jung in, and like I said, whatever bad that could happen did happen. And it was just karma for coming in from Zheng, not taking the Purify to get out of the Fatal Links, and taking 2 members in from that top side really set things into motion. Hong Kong China, they're not of the woods yet though. At a core of 2,000 gold lead, at least they're coming back up ahead. I heard a flicker right there. Team Hong Kong China will be happy for that one, right? Ankit burning away the flicker from the side of Nepal, Team Nepal. Great, no flicker Fatal Links for the next 100 seconds. So that's something that they are more than happy to take away. I think in this stage, Hong Kong China doesn't really have to look for all these big team fights, don't have to look for these big kills. Just focus on playing their own game, playing a little bit more passive than Jung. Oh, Jung's taking a lot of damage. And now with the Fatal Links coming up from the side of Ankit, we'll be able to find onto Chung. Chung down low, absorbing so much damage from the side of Nepal at the same time. Montoya stepping forward as well, looking for the Chung. Chen coming in for the flank, but he's going to constantly get a pick up by the side of Lilith. Chen cannot find an entry point. It's very to their MO. They have 5 members down the bottom side. They're sending Paquito and learning from their mistakes on the previous game. Hey, we also need to play the macro game. Hong Kong China just not really caring too much about that team fights. There's not too much backup. They sacrifice Chung, but it's all scripted. Mother Chaka already committed. That's going to be the body from the side. Ankit going away. Wang firing that Mountain Shocker, but unable to find any form of catch. Hong Kong China does have a bit of a push down bot. I think that's just the consolation prize. They'll get what they have. Honestly, though, goal difference not too wide. Next major objective really coming up in 30 seconds. There's going to be a Lord take, and this is where the big fights will take place. Zheng is coming online with the damage, with the burst potential from himself. Chen finding onto Chen as well, the Blazing Duet, also onto Bin, the Flicker, also commit the pushing, Law, and also one out of commission. Chen will be able to find Kishore though, Lilith find onto Law. 2 members from the side of Hong Kong China down, but that's going to be a trade for the side of Nepal, but Victoria has something else. Hold on second, Zheng, when we try to find the equalize, the Flicker committed form, Lilith, Zheng also repeating the same, but the Sky Piazza catches onto him. Cheong, members from the side of Hong Kong China down, just Chen. Greedy on that last play. Zheng could have survived and just went back and just free farm on the side lanes. But to kick things off, Kishore Montoya immediately went towards Law. The Gourd has to be taken out. That is their main objective. Take a look at the replay. Banesh, right away. Wherever Wang is, wherever Law is, let's just make them a non-factor, push them away. Once the Mystic Gush is out of commission, that's it. It's free and easy for Nepal to free roam around. Yeah, it's a lot easier to sidestep a laser if you are Binay. Blazing Duet at the same time does a lot of damage in that circle, and Law this time around doesn't really have doesn't really have well, technically speaking, a TOR or a Bellering ultimate to basically lock people down for the side of Nepal, and that's where Hong Kong China is finding a lot of trouble to land the damage from Law onto Nepal. From that lead cut that Hong Kong China has created for themselves, down to 400 gold lead, back again to almost 2,000 gold. That's not a good place for you to be in Fatal Links. Oh man, you're just food over the side of Paul. Lilith and another Sky Vessel stack as well. Binay taking a lot of damage from the side of Mountain Shocker, but Wang has to back off. Nepal still solid around the Lord Pit. The layering from Nepal is extremely strong. There needs to be a way to body block that. Chung is not the answer. He's not too thick as of now. Chen is just single target. When they want to build up against a sort of like a teamfight composition, you're sort of a anti-synergy between the TOR as well as the Hilda. Now, Hilda has already reached that tipping point where it's not really too much of a big factor because any one of the members could easily chase down Chan and make that Hilda pay and punish him for getting a little bit too close. Hong Kong China does have a little bit wave clear potential, so playing defensively, playing that passive game would be their way to win. I feel that's exactly what I was talking about, right? Chan on this Hilda, I need to see him starting to dominate in the early game, if not
this is exactly what's going to happen, right? I feel like what Hong Kong China can potentially play is using Chan's ultimate to combo against Thor. Why? Big resources man. already used up. No flicker burn away by the side of Nepal as well. Yeah, Lord also marching down the bottom side, so if there is a base rush from the side of Nepal, Hong Kong China cannot defend against this one. Yeah, this is massive mistakes, and Nepal will be able to capitalize from that one at the same time. Burning away the Thor from the side of Chong is absolutely wonderful. And now it's just Nepal setting up. Mountain Shocker, commit and fatal legs will not be able to catch. But unfortunately, Wang will be doing that. Mountain Shocker landing down will be able to catch onto Ankit as well. Members on the side of Nepal has to back off. Smoke a little bit too soon. They just drew them in underneath their base. Hong Kong China does have that damage coming in, but then they don't have that tankability in their front line. They cannot fight outside of their base. There's their only win condition. Try to draw in the team fights towards their base, towards a little bit more defensive position, because remember, if you're fighting underneath the turret, you have a little bit more base defense and a little bit more defenses into your own statistics. So for Nepal, though, they don't want to make these kinds of divey mistakes. Very high committal. You don't really have a lot of escape potential. You're using the flickers, going in for the fatal links, and even if Hong Kong China doesn't have that purify, you're going to be stuck in a spot. Yep. Don't forget, Hong Kong China does have the double marksman kind of thing. If one mistake from the side of Nepal, two marksmen will be able to push turrets very quickly. That's a lot standing gold. There's only like what 5k gold lead in the favor of Nepal. Easily shut down if, you know, Hong Kong China starts tearing away turrets. I would agree to disagree. Matoya, Kishore, they are marksman killers. They're basically deployed there just to shut the marksman down as the assassin. So the backline is definitely in shambles. Chen and Chung needs to build pure defense. It does fatal links. Oh, another fatal links onto Chen. I feel like I've seen this before. Chen was able to absorb the deadly magic though. No, Chen at the very least still stays in the game for now as Hong Kong China sieges mid. Oh, they left the mid side wide open. So I think that's a mistake on Nepal's part. I felt like they should push and engage towards a team fight during that period instead of trying to force a fight onto Chen in the bottom side. On the Shocker does charge up, will be able to find onto Ankit. The fatal links, I think it kind of was channeling, but he gets busted down, and all of a sudden, the Lord swings over the side of Hong Kong China's favor. Oh, one misplay down to the bottom side river. And look at Chen pushing Lilin back. They can't even get close. Chen as well, and not a sinker. The place to duet. Wang will be able to secure the Lord for now. Never mind, we sacrifice the gold laner, but at the very least, we buy some time for the Lord. Kishore wouldn't be able to try to do the damage on the Chen, but members from the side of Nepal reinforcing, taking down Chen. Now with Nepal having that sizable lead, I felt like they should have just stayed in the upper side of that map, try to take control of the jungle, try to take all the resources away. Hong Kong China having free roam down to the bottom side and having Wang in that bush, that's super questionable, look, Jace. Level 15 power spike, right? At the very least, you know, Wang... What? Exactly! Level 15 power spike usage in churros. This is just crazy. This train. This is just crazy because Nepal had so much lead from the get-go, and suddenly Hong Kong China having free roam of the entire map. They're just everywhere. Wang was just sitting heavily on that bush, and he's just super comfortable. Even though Chen and Chung dies, now I take back my words, because now you don't really need a tank because you're sustaining and you're healing everything back up with the assassin emblem as well. Look, if you watch the NA league, region, right, he who should not be named is right there. He should not be named. But I mean, like, Wang is just gonna have just really work it out right now. The way that Hong Kong China is just slowly solving this Rubik's Cube. It may not be a speed cube, but it is working. You have to threat lightly, don't you? But it lands onto 3, and immediately Law unleashes the gush onto Mitoya. But hold on a second, Hong Kong China starting to lose stability just a little bit. 3 members from the side of the ball going down. It's also going to be Kishore coming in for the flank at the same time. But Milim trying to land down the dream on the ball, delivers a triple kill. Extremely punishing play for Hong Kong China. I felt like Wang could have just got out. The Sky Piercer stacks from Lilim is just too much. 9-0 and 5. That's 4 stacks and a half for Lilim with 0 kills on the board. Look, you don't
ever just chase a juice in like that. But to kick things off, I felt like Cheng, that was the best play of the game so far. There's a 3-man stun up, so much damage. Law identified that Matoya came in. Even though not for him, he flickered back and out of the way. That was Benet targeting onto Wang. They know that things are in session. Zhang with the ball. That was just a lucky strike onto a Claw when he just BMI'd back all the way. Look, Lilim does have the Crimson Beacon as well, right? Remember on the side of Hong Kong China just follows. Don't forget, that Sky Percent for the side of Lilim should be maxed out right now. Okay, so for Hong Kong China, one thing they should do is never make the same mistake twice. I feel like they still have kind of free reign, quote unquote, over the entirety of that map. So if Nepal doesn't take control and understand and get the intelligence of where Hong Kong China is at all times, they're going to lose their lead. They're going to get turned around. Yeah, look, the lead was, what, 5k goal lead in the favor of Nepal. Right now, it's starting to dwindle. That's exactly what I was talking about, right? 1.3k, you have double marksman on the other side of Hong Kong China. They can rip apart structures. Hong Kong China has proven themselves very smart when it comes to these kind of gameplay. And now Nepal, this is going to be a very important lot. If they lose this one, Hong Kong China will strike. You have Paquito on the top side. Don't know where the Paquito is. They knew that they were taking care of that top side, but in any case, the Fatal Links would be able to land. They get a sense of it. Wang, Mountain Shaka already reveals the position of the side of Kishore as well, and all of a sudden Nepal has to give a wide breath away, just waiting for the Mountain Shaka to deactivate, but the Lord still being pulled by the side of Hong Kong China. Great reset on the bottom side. Lane is already pushing in. There's TR. TR will be able to L3. Law reposition onto the Mystic Gush, but Lilim will be still able to find the damage onto Cheong at the same time. Kishore finding onto Law, but Wang comes in with a Vinay, but Lilim, the Sky Piercer pierces through Hong Kong China one after another. There might have been a misplay coming in from Hong Kong China. They right from the bottom side, the TOR nicely read by Nepal, especially Benet. Benet was in a spot of bother, but before he went down, immediately threw down the Blazing Duet. He knows that it can't be cancelled by the TOR. At least he got some damage off of Chong. And now, you leave that Paquito wide open. That was a big mistake from Hong Kong China's part. They were chasing the Kishore out of the way, but they totally forgot that the Paquito was on that side, found the flank onto Law. And even when the TOR was at, was laid down, Law was not in the right position. He had to utilize a flicker just to reach that gush. Look at where Law is right now. Kishore is right open, got that free kill, and then Fatal Links as a counter re-engage. That's something that I think Hong Kong China cannot make the same mistake of. Very counter engageable. Yeah, and the fact that, you know, I really have to agree. Law needs to use the flicker to reposition to get land down. Away defensively. Defensively, but he's using it offensively. He has no choice. If he doesn't land down the damage from the side on the paw, he's Hong Kong China is gonna get cooked, right? But apart from that, I feel like Hong Kong China is also starting to underestimate the power of the Sky Piercer Lilim. He is rocking, I believe, with 80s, with full stacks right now. That's going to be a full build for almost everyone. It's got a fleeting time as well for Ankit to... There we go, bushwhack position. While, you know, Hong Kong China plays this kind of bushwhack position, that's something that at the very least, a bit of a consolation prize. The Lord is still in the base. For the time of Hong Kong China, 2 lanes open in the favor of Nepal as Nepal backs away. They lost Kishore. Great find onto the Paquito. This opens up a little bit of the map for Hong Kong China to try to dive in. They don't really have to watch their 6 anymore because Paquito is out for at least another 20 seconds. Lord going to spawn up in 120, so that's going to be enough time for Kishore to come back. So a little bit more base defense. I feel like they do have the kit to defend against one more skirmish. Yep, I think this next Lord is going to be very important for both these two teams. Hong Kong China, almost finding on to Mitoya. Will be able to get away scot-free, but Wang burn off a little bit too much resources and almost his life. He's going to heal everything back up, but what a read from Wang. I feel like they should have known that the bush was occupied by the Harley, and that was a very risky play. I think they wanted to find out and wanted to take control of that man. Right now, Paquito's back into the picture. Hong Kong China down into the jungle. Very risky position they're in. As much as, you know, they're pushing both side lanes, this Paquito has free reign on that top side. Hong Kong China has to play together as 5. They do have a team fight composition, very heavily reliant on Chung's landing of the TOR, Law following up with the Mystic Gush, but that opens up that vulnerability spot from the backside. Yep, look, we are already at 60k gold territory, right? Items,
technically speaking, it's about how you build them. It's not whether you have the items or not. And apart from that, it's also how you position yourself in these team fights. Now, Cheong's TOR has been critical for the past two team fights, but Lilim is just there. It's just so big. Don't forget, the Sky Piercer stack, I would say, is worth at least 2 to 3 items, especially when it's maxed. Jeng. Will not be able to find the damage onto Jang. Will be able to just at least dismantle, but a lot of flicker already committed by the side of Hong Kong China. I'm starting to fear just a little bit. Lilim is already going in. Massive, but Mitoya coming in. And it's now going to be Wang. Try to wave clear this one very quickly. Mitoya focusing fire onto the core. This is going to be a base rush. Wang denies his Mitoya. But then again, the members, what is our Hong Kong China losing one member in the main fight earlier just now? Great defense. Hong Kong China might be able to turn this around. They still have Zheng and Wang, but they're facing up against a 14-kill Lilim. The Lord is wide open. Ankit already has Fatal Links back up and ready to go. Don't forget, Mitoya is down, but don't forget about Kishore. Kishore can also do the same as well. Chen has to put in sacrifices up for that kill, giving the kill over the side of Lilim once again. Hong Kong China losing 3 members earlier, and that's going to be a 50-second kill, downtime. And for the side of Chen, Hong Kong China is just throwing bodies at the problem, hoping that they can solve the problem. Well, time bot for Nepal. Matoya will come up in time. They will have free reign of this Lord, so you're probably going to blitz this down. Even the Mountain Shocker wouldn't be able to do anything. Lilim is such a beast right now. Okay. I saw the Mountain Shocker coming in from Wang. No, he's not going to attempt it, right? That was the old Isushin that we were thinking of. No. Like, he could actually swoop in with the Mountain Shocker, try to steal the Lord away, but he's too far. Kishore was a threat over the side of Hong Kong China. The fact is, if Kishore showed himself all the way up there, Hong Kong China needs 2 members to deal with Kishore at this point in time. To be honest, this could turn out much worse if Wang didn't recall before anything went even worse. If Matoya wanted to throw everything in position, might have just sold every single item by 6 different Windtalkers in order to burst that base down, but Wang was just way too strong at this point. Can't manhandle a level 15 full build Yisun Shin. Right now, the base defense will come in. Hong Kong China, this is their last shot. That's gonna be it. Mitoya finding onto the dead magic onto Wang. Wang hides in the base for now. TOR try to land, but Vinay responds. But it's all placed into Wang and with the crowd trying to also absorb so much damage. Members of Hong Kong China does have a bit of the defender's advantage, but Lilim is there to shut one after another. Nepal equalizes against Hong Kong China. The first 2 games, an absolute banger. In the first game, Hong Kong China was way too dominant. We all thought like, hey, Nepal had no shot. In the entirety of the first two days, it was generally 2-0s all across the board. This time around, Nepal really showing up, and they're such an even fight. It was a push and pull. There were some things definitely that Nepal could have improved on. They had such a lead. They should have just held on to the lead, cycle Hong Kong China at the very least, or take control of the jungle so that they don't prance around all willy-nilly anytime they want. A little bit of a counter-engage from Nepal could spell disaster for Hong Kong China. I mean, so a lot of learning points from that game. And look, it could go both ways, right? Yeah. There is a chance because Yisun Shin has farmed up, so it has already hit critical mass, and then all of a sudden you also have, if members from the team Hong Kong China starts picking up Nepal one after another, especially Mitoya, and also to a certain extent, the TOR is coming in really clutch, but the Blaze New and Winter Crown one more combo coming in for this Claude is working wonders, especially at the last fight. And don't forget the Sky Piercer. Nepal had a beautiful draft. Lilim had an incredible game. And I was always sussing out, hey, Jusin's open, why not pick it up? Last game, it wasn't picked up at all. Lilim, your MVP of the game, 17! 0-6. He's going diving. He's scubaing. Not only that, you have so much defense coming in from the Jusin as well. So hard to take down. I mean, and that's a lucky number, 88% participation as well. I mean, he's more than happy to just dive into these team fights, right? If you notice, his Crimson Beacon's on point, his Sky Piercer that's max stack, he's scuba dancing all the way onto Team Hong Kong China earlier just now because, man, he's just... Who fed him? Yeah, hard to reach, hard to take down, he's healing everything back up. You got the slows, you got the Sky Piercer. Once you reach a critical mass, basically you're just decimated and you're out of here. Look, can I interest you with this new item on the market? Sky Piercer and Max Stacks, right? Man. You can see how Hong Kong China is trying to shut
this Lilim down, but the brace might come in clutch. The shields from the Crimson Beacon coming in clutch. Then they forgot about Binay, they forgot about Kisho, they forgot Mitoya. They also have Hansu, they're throwing it against Hong Kong, China. And unfortunately, there was a bit of opportunity for the side of Hong Kong, China to really bounce back, but Chan is just giving himself way too much over the side of Lilim. To be honest though, that one team fight at the bottom side where Wang was way too hyper greedy and tried to take down Lilim. I mean, I don't fault him. Lilim was like 1-2 hits away. Yeah. But the Sky Piercer was just way too much. Like immediately once he reached that, I feel like 12%, 10% of his health immediately just gone. He didn't have any time to escape, didn't have any time to do that much damage to come even close. Lilim also got the ultimate on as well, so dealing constant damage, a lot of mobility coming in from the Jusin as well. And so I think mistakes were made for Hong Kong, China. Nepal had an incredible game. Definitely learning points from not giving up the jungle too much, but I feel like this is even Stevens for both teams. Yeah, I think even though, you know, Hong Kong, China taking an L right here, but they've shown how they're able to climb all the way to second seed is not just from sheer micro, it is sheer macro. And knowing when the power spikes are, they strike, they try to buy time from each other, and then after that, you know, they play the map. Like, there's a couple of times where I was hoping the bushwhack kind of thing that we saw in game number 1 appearing in game number 2. Earlier time we saw that on Mitoya twice. Second time, Mitoya was smart, was able to disengage from that one, so that's okay. But had that bushwhack appear over and over and over again, I would say that's it. Once Hong Kong, China was able to pick off Nepal, that's it. But Nepal, on the other hand, that Jusin was the MVP. That Jusin was the one that saved and held Nepal's dream. I would say the Jusin just played a heck of a game. It was so hard to take that down. Yeah. But not only that, I feel like the entire draft was just learning from game number 1. Game number 1, Hong Kong, China had a really strong backline. A strong backline damage and burst capability. You got the Gore, you got the Bruno, and they're playing the Gore and Bruno again. So why not? Hey, let's just pick up a double marksman assassin kind of combination. You have the Paquito right now. You also have the Harley. So your backline is not safe. It's much more, I would say, easier to execute than if you have a Yu Zhong in the picture, where you're flying in the sky and you're getting shot down by missiles from the ground, and you have to revert again. You're going in, you're dealing that damage, and then you're getting the heck out of there. So for Nepal, the meta creep this time around worked out well for them. I also feel like the Hilda pick was great on paper, I would say. The Hilda grid was great for the first at least 5 minutes of the game. Yeah, but that at least the first 5 minutes is where the Harley truly shines, right? You really need to find a way to slow down. Exactly what I said during the draft, right? I feel that the Hilda is a kind of poor thing. He needs Kagebushi no Jutsu, right? Being able to just the Hilda needs to cover everywhere. Not only just the fact that you have to peel for Yushin Shin, you also need to poke at the Harley as well. You also need to start scouting out the map at the same time. But you have a Jusin. The Jusin is constantly, when Chan is just the Hilda is just charging against at the Jusin earlier just now, all the Jusin has to do is just land down the damage, pick that Hilda away, and just throw you aside. And don't forget, now, of course, 2 patches ago, the Jusin deals more damage, especially after she throws a tank onto Squishy. And don't forget, you got a Yushin Shin, you got a Bruno. It's just difficult to get even remotely close to the Jusin at that point. The Clock of Destiny, that build was precisely designed to keep Jusin alive while dealing a lot of DOT. DOT is the issue that tore them down, not the burst potential. And yes, I agree with you. The Bruno as well as the Yushin Shin does have the burst potential, but they're always very into deep into starting the team fights first. They're starting to engage us first. This results very badly on them because of the Atlas coming into the picture. Yeah, Atlas is that counter dive, right? They're counter dive, yeah. If you notice, like no matter how Chan was trying, I feel like they do have kind of that idea earlier just now, like using the Hilda to lock somebody down, and then after that, Law follows up with the laser. But like I said, it's just too many things for the Hilda to do, and it's just super hard to basically
pull off that combo, right? As we go into the game of 3, it seems like we're going to the Flying Cloud. Oh, my favorite environment once again. But circling back to, you know, the Hilda and what worked in the early game, I feel like, you know, a lot of teams are experimenting with starting with the neutral creep buff instead of the colored buffs. So this could be a bit of an adjustment issue, especially for the junglers. Okay. Pathing issues or rotation-wise, that really doesn't really make a lot of sense. We saw the side of Hong Kong, China doing the early game aggression, but it wasn't really supported by Chan coming in. But second phase of the game, let's see how they adjust. Yeah, let's take a look at the bans right here, Churros. Hong Kong and China going up against Nepal. This is game number 3. Am I always cussing with you? And we always go to game number 3. This is already the second match. Like I said, 21 game gauntlet, but now Keto being banned out alongside the 2 tanky boys, and then the Freya and the Marcel's coming in. I hate you and love you at the same time. Yeah. This is the love-hate relationship. Well, hey, you know, everyone wants to see 3 games. Let's go for 3. Right now, I think Chusin is open. Hong Kong, China, if they're smart, we're going to pick that one up straight away. The Guinevere. Oh, yeah. Guinevere was wide open. Yeah, I feel like if you notice as you watch other regions, right, there's different priorities when it comes to their own heroes, right? Even though, yes, we watch a lot of MPO Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore. These are your most watched regions as well, right? They are the ones that kind of dictate the meta as of now. But I feel like when you go to other regions like this, like Hong Kong, China, and Nepal, their priorities is a little bit different as compared. So I think it's not fair to kind of apply what we know of the meta here. And of course, you know, Jusin, Nepal was able to pull off great earlier just now. Seems like they're not going for it, even themselves in the R1, R2 pick. I like your point. Honestly, though, I feel like it's the way that they see the game would definitely be different. But this is still East versus South Asia, which is quite interesting because I don't think they've been playing together before. This is one of the first few times that we've seen Hong Kong China in the stage as well. Beleric comes through once again, around with Bruno. This is the first game that we've seen. This pretty much the same draft, but it's almost the same draft. Different. Different order. Yeah, different pick order. I think if you're a Coach Kenji right now, you know what's up. You're expecting the Gord to come out. You're expecting, you know, something in the EXP. I believe that was a Lapu Lapu as well for the side of Hong Kong China to come out as well. So Nepal, what is their take? I think easy, low-hanging fruit, ban away the Gord. Easy job, right? But there's also other bursty mages that could also benefit from the Beleric, like the Farsa, if you want to go for that route at the same time. You also got the Lilia, right, to also benefit off as well. There's so much CCs. And I would say something, I will give you a crazy idea, number 1 of the day. Nepal, if they haven't picked up the Atlas, they can even go for Diggy, right? It just denies what the Beleric wants to do and the Guinevere wants to do. But Diggy wouldn't work. I mean, both roams were already picked up. But the Beleric was actually just baiting in. You want to do a counter skirmish kind of gameplay. Alice goes in with Fatal Links, and then you throw it down the Wrath Dryad, and you're throwing everyone in. And Nepal hasn't picked their fighters yet, so it's yet to be seen. I'll do you one though. I feel like Nepal doesn't want to ban out the Gord because they want to force that Gord in because they found a way to deal with the Gord. It became a norm factor in the game number 2. Yeah, but that's game number 2, right? With the Ishinchin and the Hilda. But this time around, Hong Kong China is packing the Guinevere and the Beleric as well. So this is when, you know, it enables the Gord a lot. I would say that Nepal, if they are kind of concerned, I think just ditch the Gord. We reset the board just a little bit and we go in fresh, right? Game mode 3 is when, you know, this is going to be very important. Don't forget, you know, Hong Kong China is currently leading in 2nd seed. Nepal, on the other hand, 4th seed. If Nepal takes this one, it's going to shift the group stage a lot. Yeah, tough. I don't want to think about the rankings because it's going to be a mess as of now. Nepal, though, I do want to point out that, hey, this is the first of 2 series that they're going to play. And the fact that this is their 3rd game of the first series. So there's a lot of opportunities for Nepal to show, right? So every point matters. In fact, game number 3 is going to be very important for them. And now there's going to be Yuzhong ban coming out from the side of Nepal. I would say it's strange because I feel like Nepal in this stage would be better in banning out. Then I agree with you. Ban out the Gord and pick up the Yuzhong for yourself. Maybe. But then maybe the Valentina actually comes up, and then Hong Kong China actually picks up the Valentina. So you not only get the Wrath of Dryad, you also get the Fatal Links. You get
the double reach because of the double dash. Oh, why not? Why not? Oh, Yep, okay. yep. You're not playing the board. Hong Kong China self-bans the gourd instead, throwing a bit of a... At the very least, throws the plan for the side of Nepal out of the window. Means that at the very least, Nepal now knows that they're going to go into a bit of a surprise in the B4 and B5 pick. If you are Nepal right now, do you pick your mid here or do you pick your EXP here? I'll go straight Valentina immediately. At least I do have the Balorix ulti and the Atlas ulti. So I feel like the high priority right now for the mid lane would be the Valentina. You have early game clear with the Baloric and the Atlas per se. Great rotation speed down the mid lane, mid game as well. And you get double the ulti. Yeah. Couple of seconds left on the clock for this one. What's Coach Kenshi gonna lock in? Farsa. Gonna be the Farsa coming in. Pairs well with the Atlas. And also strong early game, right? Technically speaking, a Farsa, if you play it right in the early game, she's not an artillery mage yet. She's an assassin. Yeah. If you play it right. I was teasing this for the previous series. And right now, we won't see the Valentina at all. Eve. It would have been interesting, though, but it's back to the age-old artillery versus artillery. Still, it's the same game plan as game number one, right? We lock everybody in the box. Now, not only just the box that Hong Kong China is going to build for You them. have the roots. You're planting the roots. They got circles, they got a smaller circle, and they've got a long rectangle. Just because And I started balls. with saying hypotenuse, and then you were like, okay, I was Geometry. thinking geometry. Geometry. Well, you know, my middle name is a mathematician as well. Oh, really? Yeah, well, we don't say that on stream. So back to the draft. Oh, really? Terizla getting picked on right here. What's the formula for to solve x in the quadratic equation? Is it the plus minus? The plus minus one, yeah. Yeah, plus minus. So I like the fact that we, even on Asian Games esports events or MLBB qualifiers, we are still giving education, not only just in MLBB, but also preparing for your O levels. Hey, I'll do you one. If you go into the game and you see like, okay, you know, the damage counters coming up, you're like, okay, this damage is coming in from the 25% damage from the War Axe, and then the Hughes factor coming in, and you calculate the damage from there. How do you want that? I think that needs differentiation. I need calculus for that. But hey, you know, we're just gonna watch the game. We're gonna enjoy the last game, and this potentially the last game for Hong Kong in Group D. Dude, we forgot to talk about Terizla. We were just so caught up. But now, you know, now on top of the fatal links, you got the penalty zone as well to lock somebody down. That is somebody who got locked down by the penalty zone and the fatal link is not gonna have a good day. You know, there's so many combos that both these teams can play out. So I'm going to take the next 5 minutes just talking about that as well. We'll start off with, you know, Hong Kong, China. You got the Guinevere, you got the box, you've got the triangles, you've got the circles, you've got the hexagons, you got the polygons, and everything coming in. Where's the hexagon? Which one? Let's see what I can throw it up with. But anyways, you know, to my point, you're setting things down. You're playing around a kill zone. This is Hong Kong's meta, Hong Kong's MO. For Nepal though, this is slightly different. You're going in with the fatal links. You're coming in with artillery strikes. You're following up with the penalty zone. So it's all circles for the side of Nepal, including Blazing Duet. Hey, even Ankit can have a band diagram of circles as well. Don't forget, once he goes into a perfect match, right? Landing the first skill as well slows down. There's a lot of wide range where it's getting free. Oh, hold on a second. Wang jumping on. Lilith will not win. One tick will do the trick, but Hong Kong China doesn't find it. The burn won't find its mark. Lilim still up and alive for now. Very risky play though. They know that they're not around, so Lilim can just clear up, get a little bit of economy before heading back. So good call for Nepal, trying to suss out a little bit more information. But Hong Kong China's mid lane duel dealing so much damage just with one jump from CJ Wang. That is the power of the Guinevere. Yeah. I think, you know, Hong Kong China feels like they've kind of found their mojo again. Game number 2. Oh, Lord, Flicker. He's scared. A little bit panicky on desperate times. Call for desperate measures, man. You don't want to make any wrong moves at all. But Flicker like that when there's no threats just to get over the wall. Speaking of threats, though, you have the engage. A bit of engage. Wang got caught, but that's just a spatial migration for now. Mitoya landing down that melee magic onto Wang for now. Healed up by Chan. Revitalized, committed by the time Hong Kong, China. Massive resources already committed even before the first turtle fight. Very smart rotation and pathing from Hong Kong, China. They know that Chung needs to go down to the bottom side of the right side of the tri-bush to try to deny Kishore from coming in. Right now, Mitoya can't even get close to the objectives. I feel like with the current lineup that they have,
Wang does have an easier time taking the turtle objectives. Mitoya is just going to give it up. The reason why Nepal wasn't able to take the or even challenge the objective is because Mitoya is already committed to the deadly magic. Lilim doesn't have level 4 as of yet because of that that burst by real world manipulation. Hong Kong China does have the ultimate for himself, laying down onto Lilim, force the wings by wings. Yeah, CJ Wang is just in the vicinity, but I don't think they want to commit to this one. Both marksmen on the fighter emblems. Oh, hold on a second. But it's committed, but at the same time, Wang jumping onto Ankit first blood, giving on the side of Law already on this Yves. There's law and order for this part. Good find by Wang as well on the top side. Both marksmen have the fighter emblem, so definitely sustain will be there. Mitoya will be able to find onto Zheng as well. Wang getting pushed out, and oh! Find a requiem at the last minute onto Mitoya at the same time. Ankit does not have a fatal links, doesn't have level 4 yet. It's only just taking out all the way there. Nepal is in an EXP deficit. Good find, good chase, good damage, good punish. Onto Mitoya, can't even get close. Now Zheng is in a tough spot. Okay, the Venn diagram will be able to catch onto the fatal links. Oh, catch nothing but air. Nepal, that's not how you want to come back in game number 3. A little bit too desperate in this measures for Nepal though. Real world manipulation as well, just to zone, just to provide Zheng with even more gold energy. VIE doesn't have the blazing duet as well. BMI already committed just to get all the way back. Hong Kong China, this is a dominant early game. Nepal is making a few massive. Oh, they know. No! Oh, Kishore. Oh, the bushwhack, it comes back. Beautiful find. Honestly though, Wang is just optimizing this farming so much. He's 1 level ahead of Mitoya, 2 kills ahead, but that doesn't really tell the whole story. Now they know Zheng doesn't have the flicker, he's trying to rush for it. I think they want to blitz it down. VIE already using the blazing duet to no avail. Right, Zheng is easily going to heal everything all the way back up. Hong Kong China has solid control in the total priority. Mitoya is not even like a mile away. Forfeits that away, Nepal has no choice but to look to scale to late. But Lilim on his Farsa needs early game kills to be relevant. I do agree. Kishore though, again. Oh. Service Warrior already committed, but Cheong flickered. Good trade. Ooh. Lilim, oh, land down onto the damage as well. There's gonna be the ramp for the Dryad as well. Chen in a spot of trouble. 3 members tagging onto him, but Chen is sucking so much damage, buying a lot of time for Law. Real world manipulation pushes Ankit away. There's 3 members up on the top side. Staying a little bit too long, Lilim. The Void Crystal's almost catching onto Lilim as well. Has to use wing by wings and the flicker just to get away. You know, in Southeast Asia, we usually say, oh, hey, what's this? What am I watching? It's just brawl right here. They're finding any open window of opportunity to take someone down. They're going for it. Take a look at where Wang is at this point. Okay, Zheng Mei took a little bit too much from the deadly magic. Chan going on the chase, but you can start to see the level deficit from the side of Nepal is starting to hurt them. Hong Kong China also, you know, pushing down bot will be able to have an open lane against Nepal as we take a look at their items. Yeah, Wang is just sitting heavily down on the jungle side, just doing fishing, or should I say, just jumping in and catching the fish herself. Just because, you know, this is basically an assassin, assassin Guinevere. To be honest though, I think this entire game is just both these teams just opening and playing pickoff. There is not a lot of, you know, macro going on as of this point. Both these T1s are taken down, at least from the top side and bottom for both these teams. But then any opportunity they see, they're go in. Oh man, the Valeric is just doing wonders against VIE. VIE is actually hitting and hurting himself more often. And here comes the fatal lane, but Wang fighting onto Mitoya with the Valeric whim. Ankit goes down, nagged by Zheng's footballs. Not only do they have to fight against a football, they have a big Wang to fear against it as well. Man. Nepal did a very good show in game number 2. I am not too sure where the momentum goes. And now Kishore flank getting cut off by Wang and Cheong. And this combo coming out from Hong Kong China, it feels like they practiced for this one. Hold on a second, Fred, the airstrike as well. Real world manipulation already committed by the side of Hong Kong China. Ability will be able to find the shot out to Wang. Kishore guns all the way back. He's giving the time for Shine for the ball to also do something. But Mitoya a little bit too far ahead. But also Cheong also will be able to find onto a Wang. Man, what a brawl is coming up for these two teams. Trade for trade, blow for blow. They see an opportunity, they pounce. The flicker used to position aggressively.
and it's all 5-on-5. I think building and drafting this entire lineup, it's just any opportunity you see, just jump straight in. Yeah. And I think this is precisely what these two teams are doing. Hong Kong, China eventually just still up ahead, 4,400 goal lead. Taking a look at replays, this is just a defensive measure from Nepal, trying to take a move. Kishore start things off with a nice penalty zone. Ankit doesn't have the fatal links, used it a little bit too early, or just holding on for dear life. He flickered in. I think in the last moment, he doesn't have the ultimate. He flickered in to sacrifice himself. I'm not sure why he did that, but Look, I think just buying time for Nepal to come back in. Look, this Balearic pick is the one that's keeping Nepal humble. VIE couldn't afford to jump in with the Blazing Duet because of Chen that could just instantly create, and all of a sudden VIE is just hurting himself, right? And not only just that, Nepal on the other hand, the Feather Airstrike is great and nice and dandy, but the problem is, you only have 4 shots. Real world manipulation lasts longer and also zones and also deny and does a lot of damage. So now Hong Kong, China, 5k goalie in the favor, they also take down the Lord for themselves. Yeah, for Hong Kong, China, I still feel like they do have the upper hand in terms of the late game advantage. The setup potential from Nepal really just comes in from Ankit. Lilim does have adequate amounts of damage, but not as much as a full stack 17 kill kind of juice in with additional utility support. Lilim is just there for just pure burst. And it might not be enough in the uber late game because KK Chan is just right there. And it's a direct counter towards the Claude pick that Nepal has built upon themselves. It's gonna be tough. When I feel like the Balearic was the key pivot. That's why, you know, going in B3 pick, I believe also it's an R1 pick for the Claude. Immediately counted away. I think what VIE could also try to do right now is to start, I don't know, harvest side lanes. That's the only way that you can do. And of course, one can just jump onto you and just bust you down as of now. It's still kind of greedy, right? You want to give adequate amount of farms to Lilin. That is the corrosion side being built up by VIE. Maybe having the full Holy Trinity. Hopefully we see the itemizations soon. But the top side already, the Lord will be marching down. Nepal does have base defense capabilities for now. Dude, Mitoya is level 10. And Chan is level 10. The enemy jungler is your jungler is the same as the enemy roam in terms of levels. All of a sudden, that denies you from a lot of neutral objectives as well. And, you know, it's just Hong Kong, China delivering a almost perfect game number 3, right? Game number 2 was maybe them just trying a bit of luck just a little bit with the Hilda. But now, they're back in game number 3. So, taking a look at itemizations, you see the Balearic already building the Chastis, Pauldron as well. So, reducing the attack speed coming in from not only the Claude, but the Harley as well, because you have the additional 1-2 strikes before you jump back into your former hat. But VIE still doesn't have the full Holy Trinity. It's just 2 out of 3 of the 4 items. There's not enough damage as of now, but who does have damage is Lim, able to keep that the turret at bay for now. Lilim is just using the Feather Airstrike just to wave clear. You can see it landing onto Chen. Chen's just laughing it off. Usually you expect the Farsa Feather Airstrike to be an airstrike. But this is just what? It's just rain. Well, I think that for this stage, Hong Kong, China does not have any room for error, or they don't really have any ways to make big errors, unless Ankit just really wants to just jump right in, or they just dive in. As long as Hong Kong, China just plays it safe, wait for the Lord, and then do that whole Lord 2-minute cycle, Lord 2-minute cycle, I feel like they can just win this out. If they just commit, that's where Atlas can just capitalize, pull everyone back with the fatal links. If they draw Nepal out, this is where they really shine. They're so far ahead. They're able to taunt everyone up with the Balearic themselves. Zhang has that damage already. That's the Trinity for the crit Trinity already built for the Bruno as well. Yeah, and the fact that Hong Kong, China is not even hard pushing until the last minute of Lord. This is perfect textbook in terms of macro play, right? You draw Nepal out, especially when they're, you know, 7k gold lead behind. You catch onto somebody, you burst him down, and after that you just snowball, right? You starve Nepal all the way out. You deny the farm for VIE. This is just 101 ABC macro textbook. Yeah, I do have to agree with you. Ankit in a very interesting position right here. Doesn't have a lot of support from Nepal. Wang does know where Ankit is at that time. It's a bit too far. Perfect match already committed. Wang already focusing down on the Lord at the same time. Zhang using it. Wang doesn't even need the retribution at all. The issue is Matoya doesn't have the free roam and versatility that the Yisun Shin had in game number 2. I remember at this point of time, Hong Kong, China was still fighting their way out of their base to try to sit heavily onto the bushes, play the bushwhack combos, albeit a little bit different in terms of draft. I feel like Nepal should find ways to try to push in the waves, try to at least
get some form of reconciliation. Hong Kong China is not going to make mistakes. They're not going to leave their mid lane wide open. They're not going to go for your tanks. They're going to go for the ones that do the most damage. I feel like, you know, Hong Kong China feels like they're very comfortable on this Guinevere Balearic combo, right? It feels like they practice this in scrims over and over again, and I think a wise man once said, I fear the man that practice a kick over and over again. That's right. I mean, VIE also has a core power spike, so if any time they want to come back, this is now. They need to find the right moment, the right opportunity. It's all about Kit. Fear the 1,000 kick from Hong Kong China. Yep, I feel like it's all down to Ankit, right? Ankit and VIE need to work together. Ankit sending it up, looking at Chan. VIE letting down real world manipulation, cutting on to two, better extract for the side, a little bit too shallow. LAO is just landing onto the damage, onto the pole. Ankit down. They're holding on for a little bit too long. Ankit was in the right position. When Ankit was there, Hong Kong China, they kind of know that, okay, when Fatal Links is coming, let's just back off just a little bit. We'll put Chan in the corner. At least if they pull Chan in, they use the Rapid Dryad to pull everyone back in. So that is the strategy right here. Hong Kong China looking for the full stop to this long essay as the Paul throws the body to try to defend. But two members from the side of the Hong Kong China already down, but the core is still being worked on by Wang as Hong Kong China takes game number 3. A dominant performance from Hong Kong China once again. A little bit of a shaky game 2, but in game 3, they're not making any mistakes. Yeah, the sign of, you can see that Hong Kong China, the face, the sigh of relief was there. Game number 2, they're like, what just happened? Let's just, you know, just wipe that from our memory because here, that's a 2. Oh no, sorry, it's just 2-1. I'm just using the MIB reference. But then again, it's not only 2-1 for Hong Kong. This is their last game of Group D. This is 3-1 in their match score. So I'm not too sure about the seedings. I'm not going to care about that as of now. But the last game, they went out with a win. Went out with a W. That is huge for Hong Kong China. So props to them. For the side of Nepal, though, back to the drawing board. Because not only did they have to play previous 3 games against Hong Kong China, they're up next against Sri Lanka once again. Yeah, and I think this is when, there's not a lot of time to basically go back and dissect because there's not a lot of time as compared to, you know, some of the other matches, right? But of course, kudos on the side of this Guinevere on Wang. He's just bushwhacking, first pick Guinevere. Now we know why. There's an assassin, fighter-ish Guinevere thing. Woman, player, beast, animal. You name it. This was just Guinevere at its best. I think in this game, he played it to the T. Played well to the draft as well, with Belarix pulling everyone in with the Raptor Dryad, just waiting for the right opportunity. He's going to places, and he has so much potential leading up into potentially Nagoya in the international stage as well. And hopefully we see how Hong Kong China really does around the rest of the world and the rest of the other groups. Yep, and that's it, right? For the side of Hong Kong China, they've already played with everybody in the... everybody. Yeah, they played with everybody in the group stage already, so their points are kind of locked. But Nepal, on the other hand, right, there is a bit of chance for them to be able to, at the very least, get into the last chance qualifiers. So right now, 1 win, 2 loss. If they get a 2-2 for Pakistan, will be a little bit difficult for that. But then again, honestly though, we'll just end off with this game as of now. Okay, so it's immediately updated right here, and then Hong Kong 3-1. But I feel like if you are, not say unfortunately, but luckily I would say for the side of Hong Kong China, right, is that this is, I would say, the best roster. I feel like they practice on Wang on the Guinevere, Chan on the Balearic, Zheng on the Bruno. I feel like that's what, the 3-game Bruno? There's a 3-game Bruno. I feel like if it ain't broke, don't fix it. And like, you know, this really goes down to their national motto. Fear not the man who practices 1,000 kicks. Yeah, definitely. Fear the man who practices 1 kick 1,000 times. And it's true to their metal. And I think that I'm really excited to see how Hong Kong China really does amongst the rest of the other international teams in the rest of the other groups. This is Group D though, and only facing up against the side of South Asia and East Asia. So, and they have shown a lot of discipline, a lot of improvement and adjustments throughout the rest of the series. And I'm very glad to see 3 games in the first 2 series of the day, especially for this one. It really goes to show, like, hey, you know, they are
there have been a little bit more shakeups. There's not one team that really outperforms the other. There might be one dominant game for Hong Kong China, but then they make mistakes and the other team capitalizes and really takes control of that. So it's really close, and it's not only in Group D, but also in Group B that we saw in the earlier game as well. You know what? I feel like when I cast with you, It's just just like did Mars infect you or something from MPL MY? Maybe. Huge shout out to Mars as well. Big fan. I know. But hey, potential 21 game gauntlet. I know the production is gonna kill me for this, but we want to see more out of these plays. We want to see more hometown flavors for everyone. Take a look at the standings from Group D. Nepal still not at the woods just yet. 1-1. Still have one more game against Sri Lanka that they have to play, and it looks like statistics-wise they might be able to make their way up on top. This is not really adjusted as of yet. Hong Kong China had one game win, so it's a 3-1. They're still second in the rankings. Nepal have a pretty decent spot in the last chance qualifier. So this is 2 on the top going straight to Nagoya, and then 1 last chance qualifiers. Yeah, definitely. Right? I think, like what you mentioned, right? Nepal definitely at the mercy, but there is another chance for them in the next series that we'll be watching later on, because that's when, according to my schedule, next series. Oh yeah, the next series that they're gonna have to try to do is to basically go up against Sri Lanka. And in fact, that will be the series that we are watching next. Yes, that's the next series. It's just updated that Mongolia also beat up Sri Lanka 2-0, so that puts Mongolia up on the board as well. Then it's going to be a tie between Nepal and Pakistan, so this is going to be looking very, very spicy for now. It is. I think today is definitely going to be a very big day for the side of Nepal. It's either they make it or break it. Don't forget, they're coming out from the series from a loss. It is about tempo, and tempo is king, especially when it comes to MLBB. So we're excited to see what Nepal and also Sri Lanka have in store for this particular group. So ladies and gentlemen, with that said, don't go away. We're going on a short break. We'll be right back. Enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
when something so crude can be graced. What a splatter of beauty! I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's
Chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đã cùng nhau quay trở lại với cả vòng loại của ASEAN Game Esports Event bộ môn Mobile Legends mang bang. Và hôm nay đã là ngày thi đấu thứ 3, và trước khi mà chúng ta lại tiếp tục được theo dõi, được chứng kiến đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, thì ngay bây giờ chúng ta lại tiếp tục đến với cả cục diện của bảng D, và chúng ta sẽ có cho mình 2 cặp trận của bảng D sẽ cùng diễn ra song song cùng giờ. Cặp trận thi đấu đầu tiên, Mông Cổ sẽ đối đầu với cả Pakistan, và cặp trận thi đấu thứ hai và rất có khả năng sẽ được tiếp sóng và bình luận tiếng Việt dành cho các bạn, đó là Nepal đối đầu với cả Sri Lanka. Nepal và Sri Lanka sẽ là hai đội tuyển mà chúng ta có thể thấy là chuẩn bị đến với các trận đấu tiếp theo. Về cái hệ số của họ thì đây sẽ là bảng đấu D, một cái bảng đấu mà cho phép là lấy 3 slot và đâm ra thì cái cơ hội đến từ Sri Lanka thì rất là thấp thôi. Họ sẽ cần phải chiến thắng ở trong ngày thi đấu hôm nay. Còn Nepal thì rõ ràng là với cái hiệu suất đang ở vị trí thứ 3 và thứ 4, có thể nói là thứ 3 và thứ 4, thì họ có quyền để có thể tự quyết với một cái phong độ hiện tại đến từ bên phía team của Sri Lanka đang không được quá vượt trội hơn so với các đội tuyển khác ở trong bảng đấu của mình. Với đội tuyển Việt Nam chúng ta, ngày thi đấu hôm nay tại bảng A cũng sẽ có được cho mình 2 loạt trận ra quân vào chiều ngày hôm nay với đại diện đến từ Philippines, cùng với lại trận đấu cuối cùng vào lúc 19h30 với đại diện đến từ Lào. Đây là cơ hội để chúng ta có thể nói là tiếp tục giữ được cho mình cái hy vọng là ở lại ở trong top 5 và thậm chí là có được cho mình cái cơ hội tới với Nhật Bản tại kỳ ASIAD lần 2026 lần này. Và đó là cái lịch trình vào chiều ngày hôm nay đối với đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Còn các cái cặp trận đấu vẫn sẽ diễn ra theo thể thức cùng giờ và BO3. Và điểm qua một chút về dành cho các bạn thuộc diện của bảng D, thực ra là chúng ta chỉ có 2,5 slot thôi. Bảng B và bảng D thì đều sẽ chỉ lấy 2,5 slot, tức có nghĩa là top 1, top 2 thì họ chắc chắn sẽ có vé, còn trong khi đó thì hai đội tuyển top 3 thì họ sẽ cần phải xét về hiệu số đối đầu để xem rằng là đội tuyển nào có hiệu số đẹp hơn, đội tuyển nào có hiệu số ok hơn, thì đó mới là đội tuyển được bước tiếp vào Nhật Bản, đến Nhật Bản vào tháng 11 năm 2026. Còn trong khi đó thì nói qua một chút về cục diện bảng A, nơi mà có đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đi, thì tạm thời sau thất bại 0-2 trước đội tuyển quốc gia Campuchia ở ngày thi đấu hôm qua thì chúng ta khá đáng tiếc khi mà phải từ vị trí top 4 chúng ta đã bị out top 5 mất rồi. Nhưng mà không sao cả, vị trí hiện tại của chúng ta đang là ở vị trí top 6, và hơn nữa rằng trong top 4 thì có đội tuyển quốc gia Malaysia, họ đã thi đấu đến 4 trận rồi, tức có nghĩa là họ đã đánh nhiều hơn đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta 1 trận, cho nên tôi nghĩ rằng là đây vẫn sẽ là một cái cơ hội mà để cho đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn có thể chen chân vào trong vị trí top 4. Và như vậy đây sẽ là cặp trận thi đấu giữa Nepal đối đầu với cả Sri Lanka. Chúng ta có Pinay ở khu vực đường vào, chúng ta có Untitled ở vai trò đảo đường, Lilim ở khu vực đường giữa, Vitoja ở khu vực đi rừng, cùng với đó là Kishore ở khu vực đường kinh nghiệm. Line-up ra quân đến từ Nepal rõ ràng vẫn giữ nguyên so với cái việc mà các trận đấu trước đó họ đã ra quân và thể hiện theo đúng như cái line-up mình đã đặt ra. Và chúng ta cũng thấy được rằng ở cục diện bảng đấu D cũng tương đối là khắc nghiệt khi các đội tuyển đang cạnh tranh cho mình vị trí ở top 2 và top 3. Khi mà top 3 sẽ có được cho mình một cơ hội nữa, đó là thi đấu với lại đội tuyển top 3 tại bảng B để có được cho mình một cái cặp trận và xác định được đội tuyển còn lại có thể có mặt tại Nhật Bản và thi đấu tại kỳ ASIAD sắp tới. Đó là một cái vinh dự khi khoác cho mình cái màu cờ sắc áo đến từ đội tuyển quốc gia, và rõ ràng đây sẽ là line-up thi đấu đến từ Sri Lanka với Bang ở khu vực đường vàng, ASEAN ở vị trí drum, đường giữa, rừng cùng với người chơi được kinh nghiệm sẽ tương tự là chúng ta thấy được khá quen mặt rồi. Một chút thời gian nữa chúng ta sẽ bắt đầu với cặp trận đấu đầu tiên. Và nói về cục diện bảng A ngày thi đấu hôm qua thì đội tuyển Philippines đã có được cho mình một chiến thắng, và sau đó chiến thắng trước đội tuyển của Lào, và sau đó họ tiếp tục nhận thất bại. Thất bại này rất bất ngờ khi đội tuyển chiến thắng được đội tuyển Philippines, một đội tuyển rất mạnh, lại là đội tuyển đến từ Campuchia. Sau một khoảng thời gian mà các đội tuyển đến từ Campuchia không giành được nhiều cái sự thành công trên đấu trường quốc tế, thì bây giờ thực sự mà nói với con line-up hiện tại, tôi đang khá chắc chắn rằng với việc thi đấu kỷ luật và tự tin thì đội tuyển Việt Nam chúng ta hoàn toàn có thể thi đấu được với đại diện của Philippines. Vì rõ ràng ngày hôm qua chúng ta đã thi đấu một cách sòng phẳng với đại diện đến từ Campuchia, và Campuchia thì lại đánh bại đại diện của Philippines với tỷ số 2-1 ở cặp trận đấu gần như là cuối cùng của cái thi đấu thứ hai, và cho chúng ta thấy được rằng cái việc mà các đội tuyển mạnh luôn luôn vẫn có được cho mình những cái sai số ở trong cái lối vận hành của mình, và đó là cơ hội để chúng ta có thể khai thác. Ít nhất thì cũng sẽ mong là xin đi thắng 1 đến 2 ván trong cặp trận đấu với đại diện của Philippines vào chiều ngày hôm nay. Nói chung là để có thể vào được cho mình top 5 để có thể đến được với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay, thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta còn 4 trận, thì ít nhất là chúng ta sẽ cần phải giành được cho mình chiến thắng 2 trận, và đặc biệt là sẽ cần phải giành cho mình chiến thắng trước những đối thủ trực tiếp, ví dụ như là Malaysia, ví dụ như là Myanmar. Malaysia thì họ không còn phải là một đội tuyển có sức mạnh tuyệt đối nữa khi mà ở giải quốc nội
thì đội tuyển mà họ thống trị giải đấu quốc nội thì có sử dụng cho mình những ngoại binh. Và thực ra thì sau khi mà về nhà và tôi xem lại những trận thi đấu của Malaysia họ thi đấu thì tôi có cảm giác rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn có cơ hội để có thể giành được cho mình chiến thắng. Nhưng mà ngày thi đấu hôm nay thì chúng ta chưa gặp Malaysia, mà ngày thi đấu hôm nay thì chúng ta gặp cho mình đó là Philippines cùng Lào. với đó là Lào. Lào bắt buộc chúng ta sẽ cần phải thắng. Đúng Mặc vậy. dù là Lào thì nói qua một chút thì giải đấu FCCM thì chúng ta đã thất bại ở chính người Lào, nhưng mà người Lào ở trong line-up đó thì người Lào cũng sử dụng ngoại binh ở trong đội hình. Và với một line-up thuần Lào thì tôi nghĩ rằng là với một đội tuyển mà đang chưa có bất kỳ một cái chiến thắng nào cả thì tôi hy vọng rằng là đó sẽ là một chiến thắng dễ dàng dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Còn đối với cả Philippines thì nó sẽ là một cái thử thách cực đại nhiều hơn. Cho nên là thôi thì tôi không mong cầu một chiến thắng, gọi là tôi không quá hy vọng vào một chiến thắng ở một trận đấu BO. Nhưng mà ít nhất thì chúng ta vẫn sẽ cố gắng giành lấy được một ván thắng để cho cái hiệu số của đội tuyển quốc gia Việt Nam nó sẽ có thể trở nên đẹp hơn. Và trong khi đó thì chúng ta sẽ sắp sửa đến luôn với cả phần Bang Việt giữa hai đội tuyển quốc gia Nepal đối đầu với cả Sri Lanka trong trận đấu BO3 này. Và pick đã được xuất hiện và đó sẽ là VIE cùng với PHI được cấm chọn đến từ bên phía team Nepal trước. Sri Lanka thì họ cấm cho mình Bang cùng với lại Marcel. Sau được chỉnh sửa gần đây nhất, meta hiện tại thay đổi về lối chơi đi rừng và tăng giảm sức mạnh đến từ rất nhiều các vị tướng thì Marcel cũng đã là một vị tướng được chỉnh sửa khá là nhiều. Tuy nhiên thì cái việc mà các đội hình vận hành được con bài Marcel này vẫn đang là một cái bài toán khá là khó khăn. Tuy nhiên thì ngày thi đấu thứ nhất và ngày thi đấu thứ hai tỷ lệ thắng đến từ Marcel đang là khá tốt, và trong đặc biệt là Marcel đóng góp rất nhiều trong những tình huống combat quan trọng. Bây giờ sẽ là cấm đi cho mình Yusin khi mà Sri Lanka đang xuất hiện ở lượt cấm chọn, tức là đội đỏ cấm chọn sau. Họ sẽ cần phải hạn chế các con bài có thể đánh mạnh, đánh ép ở hai phần đường, đặc biệt là Bang cùng với lại Yusin. Và sau đó thì sẽ là Valentina first pick đầu tiên. Thường thì chúng ta có thể thấy là Valentina có thể first pick ở vị trí thứ tư để lấy một vị tướng tanh trước hoặc là một vị tướng xạ thủ trước như là Harris cũng được. Nhưng đây sẽ là một con Valentina được thòng vào ngay từ giai đoạn đầu, và như vậy nó sẽ phần nào làm khó được các lựa chọn tiếp theo đến từ bên phía team Sri Lanka. Nếu như Sri Lanka họ pick các vị tướng mà không có chiêu cuối có thể phục vụ giờ để Valentina copy được thì thật ra thì họ có thể counter được vị tướng Valentina, nhưng trong combat tổng họ sẽ không có các chiêu cuối đó để phục vụ cho cái việc mà có thể chiến thắng giao tranh với các hiệu ứng khống chế trên diện rộng. Thực ra thì họ không pick cho mình những cái chất tướng có khả năng giao tranh tổng quá ổn, thì họ có thể hoàn toàn pick cho mình những cái chất tướng bắt lẻ cũng được. Và ngay lập tức đó sẽ là Verlier cùng với đó là Akai được bổ sung vào trong đội hình của mình. Và rõ ràng kể từ khi Akai nó được boost sức mạnh chỉ một chút thôi, ở phiên bản hiện tại thì nó đã được quay trở lại, và đặc biệt là ở vai trò đi rừng. Đảo đường thì chỉ có một mình bên phía của Sri Lanka họ sử dụng mà thôi. Và đây sẽ là một con Akai đi đảo đường nằm trong tay của anh chàng Hasen. Và chính đội tuyển Sri Lanka họ là đội tuyển đầu tiên mang con Akai quay trở lại cả meta giải đấu ở thời điểm hiện tại. Và tính ra là ngày thi đấu hôm qua thì đội tuyển quốc gia Philippines nó cũng đã có cho mình một chiến thắng với cả con Akai này rồi, nhưng mà đó là con Akai ở vai trò đi rừng. Còn quay trở lại đối với cả bên phía của Nepal, họ sẽ pick vào cho mình vị tướng Claude. Cùng với đó sẽ là Khalid. Họ không muốn một đội hình mà nó quá yếu ở trong giai đoạn đầu game, bởi vì con Akai nó sẽ rất khỏe khi mà nó đạt được trung tốc độ 4, cho nên là sẽ cần phải có cho mình những cái phương án để có thể đối đầu ngược lại với cả con Akai. Và Alot sẽ là vị tướng được lựa chọn tiếp theo đến từ bên phía của Sri Lanka. Đến nay bắt buộc thì họ sẽ cần phải cấm đi cho mình vị tướng Forvius ở trên khu vực đường kinh nghiệm thôi. Họ không thể để thả ra một con Forvius được, nếu thế thì gần như là Alot sẽ counter hoàn toàn ở trong cái khả năng lên ninh. Và hơn nữa rằng là đội tuyển Nepal thì họ vẫn đang chưa lộ ra vị tướng đi được kinh nghiệm dành cho anh chàng Kiso. Đấy, hoặc trừ khi là họ muốn con Alot này đi đảo đường và đẩy Akai vào rừng. Nhưng mà Sri Lanka thì chỉ có một mình anh chàng Hasen có thể vận hành tốt với cả vị tướng Akai này mà thôi. Đó là Akai dành cho Sri Lanka, độ hiệu quả, độ farm rừng và cái ảnh hưởng ở cấp độ 4 là rất mạnh. Sẽ cấm cho mình đó là hai lốt đến từ bên phía team của Nepal, và tránh trường hợp là cũng có thêm một cái khả năng làm chậm và gia tốc đến từ Sri Lanka. LAO cũng đã bị cấm đi trở ngược lại rồi, và rõ ràng đối với các vị tướng sổ vào thì Akai cũng sẽ không ngán lắm con quay gần cân của mình chuyên để phá các cái việc mà đội hình tấn công đến từ đối với phía của đối phương. Soja đã bị cấm đi, và mốt cốt cũng tương tự như vậy, tránh một trường hợp là có bài mốt cốt để có thể thực hiện bài đánh đẩy lẻ với các vị tướng mà bên phía team Sri Lanka có thể nói là đánh trong thế solo đường hay là 3-2 đều được. Như vậy sẽ vẫn còn Harris dành cho bên phía team của Sri Lanka. Đó là một cái vị tướng pháp sư đường vàng mà có thể đối trọng trực tiếp lại được với con bài xạ thủ Claude, là tương đối mạnh, và cái lượng sát thương đến từ con bài Harris này sẽ đến khá sớm. Nhưng đó là Nolan. Tôi nhớ gần đây nhất thì cái Nolan đã được xuất hiện rồi, nhưng rõ ràng là cái độ hiệu quả đến từ con Nolan này sẽ cần phải đặt nặng lên rất là nhiều ở cái lượng sát thương đầu ra và tranh chấp mục tiêu. Và giai đoạn sau thì Nolan sẽ bớt hạn chế đi cái sức ảnh hưởng của mình, và đẩy lẻ cũng không phải là một cái lựa chọn rất tốt, bởi vì cái khả năng đẩy lẻ đến từ Nolan không phải là quá tốt.
và họ vẫn sẽ quyết định là giấu đi. Thực ra thì cũng chả cần giấu nữa, khả năng cao là sẽ là con Harris nằm trong tay của Praven thôi. Nhưng mà cơ bản rằng là không biết là Praven này có chơi được con Harris hay không, bởi vì bể tướng của anh chàng này khá dị, toàn đánh ASIAD với cả clean thôi. Còn trong khi đó thì đối với cả Nepal, tướng ngon nhất ở trên khu vực được kinh nghiệm rõ ràng rồi. Forvius chả có lý do gì mà họ không sử dụng cả. Nhưng mà con Lancelot này thì tôi lại không đánh giá quá cao đâu, bởi vì là con Lancelot này thì nó sẽ bị counter phần nào đó với cả Merlier của mình, đó là cả Akai. Nên nhớ rằng ở trong cái giai đoạn trước khi mà con Akai nó nổi lên thì nó nổi lên chính là việc mà sự xuất hiện ở vai trò đi rừng của Lancelot nó quá bá. Và ngay lập tức thì các tuyển thủ chuyên nghiệp họ đã nghĩ ra được một cái phương án để counter phần nào đó cái khả năng lẻ lướt của con Lancelot này. Và cái phạm vi ảnh hưởng của vị tướng này đó chính là Akai. Còn trong cái đó thì đúng như tôi nói rồi, đấy, Harris thả ra, và hơn nữa rằng đây đang là một đội hình hơi thiếu sát thương phép đến từ bên phía của Sri Lanka, bởi vì con Verlier thì nó chỉ là sát thương đốt theo thời gian thôi, sát thương phép đang là khá yếu. Thì theo lý thuyết con ngon nhất ở trong trận này có thể pick được ở vai trò đầu vàng là con Harris, thì quyết định đến từ bên phía của Sri Lanka là họ lại pick vào con Clean, bởi vì đây là tướng tủ của anh chàng Praven. Thì có một số bạn comment thì tôi nghĩ rằng là chắc là cũng sẽ một số bạn nói rằng là bây giờ con Harris là lướt nhiều, mà đứng cạnh con Forvius thì con Forvius nó sẽ lại càng thích mà thôi. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là nếu như một người chơi đánh con Harris đủ khéo thì khéo có khi là có thể sốc ngược được Forvius trước khi mà vị tướng này có thể làm được một điều gì đó lên người của vị tướng sát thủ pháp sư này. Và cái việc mà địa ngục truy hồn chúng ta có thể tham minh cú lướt của mình để né ra cái lượng sát thương dập xuống ở tại chỗ đó. Và đây giờ sẽ là cái gặp trận đấu đầu tiên trong kèo BO3 giữa Nepal đối đầu với đại diện của Sri Lanka. Sri Lanka đang có được cho mình 2 thất bại rồi. Họ sẽ cần phải thắng để làm sao giữ được cho mình cái hy vọng tại bảng đấu D lần này. Còn nếu thua thì gần như là cái câu chuyện của họ sẽ càng ngày càng khó khăn hơn. Và bên phía team của Nepal thì khởi động với vòng rừng đến từ một con quái nhỏ không có sự support đến từ Mitoya, và bộ đôi Valentina kết hợp với lại Khalid dọn dẹp lính cũng phải là quá nhanh. Một tình huống cấu máu nhẹ vào vị trí của Akai, sát thương là khá, nhưng cái việc cấu máu vào Akai nó cũng không phải là quan trọng lắm. Akai có thể hồi lại phục lại khá là nhanh, và đây là một vị tướng Rammer mà thôi. Tiến qua rừng đối phương, đi qua tầm nhìn của nhau, và pha va chạm đầu tiên giữa hai người trên Rammer, máu bắt đầu được cấu đi. Nolan đã đạt được cho mình đó là cấp độ 2 rồi, có bùa đỏ trên người. Thì cái việc anh ta sử dụng đó là tiếp tục quay trở ngược lại để có thể farm được cho mình cái con quái lực sĩ ở khu vực đường giữa. Cái pha di chuyển đến từ bộ đôi Ram ở đường giữa đến từ bên phía team của Nepal rất khó chịu. Họ liên tục kiểm soát được cái tốc độ ăn rừng đến từ Kavidu, và phần nào đó sẽ khiến cho người chơi đi rừng Lancelot của mình dễ thở hơn ở trong giai đoạn đầu game. Còn trong cái đó thì ở khu vực đường dưới này đang có một cuồng ganh và con Alot trong tay của ASIAD. Còn tốc biến vẫn có thể lùi về được, nhưng mà không, và đó là tốc biến bị kíp vi ảnh. Và ngay lập tức cũng đã có chiến công đầu dành cho đội tuyển quốc gia Nepal. Và trong khi đó combo đứt đoạn ở khu vực đường trên, có lót trong tay của Binay cũng đã có thể tốc biến và lùi về được. Như vậy là Sri Lanka họ sẽ có một sự thay đổi về mặt nhân sự, khi mà anh chàng Ramanajake, người trên đi đường kinh nghiệm ở 2 trận thi đấu trước đó, sẽ là người chơi phải dự bị ở trong trận thi đấu này. Và thay vào đó chính là vị trí của Asan. Nhưng mà ngay lập tức thì vừa mới chào sân, Asan đã bị thăm hỏi về một tình huống ganh, và thực ra thì pick con Alot quá sớm mà không ban đi cho mình Forvius, thì việc Asan bị ganh nhiều nó cũng sẽ là một điều khá dễ hiểu và hợp lý mà thôi. Đặc biệt nữa rằng là con rùa nó sẽ xuất hiện ở khu vực đường dưới, chắc chắn là con rùa đầu nó sẽ xuất hiện ở khu vực đường dưới rồi. Cơn động 4 cũng đã có đến từ anh chàng Kiso rồi, và quyết định đến từ bên phía Sri Lanka là họ sẽ bỏ đi trừ con rùa đầu tiên ở trong tình huống thi đấu này. Hướng di chuyển ra đã hơi khó dành cho vị trí của Nolan khi anh ta đang không có được cho cái bùa tím ở trên người. Akai di chuyển lên làm choáng được đó là Khalid, có hóa đá, nhưng cái pha đầu tư hóa đá này có vẻ là hơi sớm rồi. Bây giờ thì đang phản ra ảnh hưởng sát thương, không còn cover chiều cuối nữa. Kavidu lên bản đếm số rồi, Lilim bắt được vị trí của Asan. Đó là một tình huống phản giao tranh rất nhanh sau khi có được cho mình con rùa thần và đạt được cho mình cấp độ 4 đến từ các thành viên bên phía của Nepal, và họ thành công rút lui về với 3 mạng chiến công, một con rùa thần quá lời. Với cái kèo counter khu vực đường dưới thì Foynet rõ ràng nếu không ban đi, chúng ta nhìn thấy được áp lực đến từ một Alos. Nó không phải là quá nhiều và giống như một cái vía vậy, một cái dớp cái cơ bài Alos này vậy. Các đội tuyển vận hành, thậm chí cả Philippines nữa vẫn đang thực ra thì đồng ý là có một vài độ mượt, nhưng mà cái độ hiệu quả và cái tỷ lệ thắng đến cơ bài Alos vẫn đang không phải là tốt, thậm chí nó còn khiến cho cái lợi thế rơi vào tay của bên phía đối phương nhiều hơn. Bây giờ thì đang là một tình huống tiến qua rừng đối phương để xâm lăng. Lancelot rất tự tin, múa đến từ Bijota, có Akai ở đây, từ ai đầm mệnh để có thể rút lui về khi mà đối phương đã kéo người của mình lên. Nolan quyết định dí theo, anh ta lựa chọn mục tiêu vào Khalid trên tay của Ankati, nhưng rõ ràng là bắt buộc Khalid khi có lưu xa thủ hộ là cực kỳ khó. Akai lao tới, con quanh cân chưa được đầu tư. Đó là một tình huống mà tại sao không đầu tư con quanh cân sớm nhở? Valentina vẫn còn một cái chiêu cuối được copy và lượng máu tạo ra bảo ra là đủ. Tốc biến được đầu tư, né đi cũng trường lửa đến từ vị trí của Disan và xử lý
kỹ năng tốt đến từ tất cả thành viên phía team của Nepal đang cho phép họ rút lui về và giao tranh cướp rừng một cách nhẹ nhàng hơn. Đang có một tình huống vòng sang đến từ Akai, nhưng bây giờ Akai đã không có được cho mình một cái thế đẹp nữa khi đồng đội đang không kịp di chuyển cùng với anh ta. Còn Nolan thì sẽ cần phải farm rất nhiều, áp lực ở giai đoạn đầu game đến từ Nolan là gần như có nhưng nó không đủ sức để có thể kết thúc được một mục tiêu nào đó. Nolan sẽ là vị tướng sát thủ cần đồ và cần được cho mình cái khả năng tạo áp lực sớm, nhưng bây giờ 0-1 rồi sẽ thực sự rất khó khăn dành cho vị tướng sát thủ này. 3-0 cùng với đó là lượng tiền ăn được giãn cách đâu đó là khoảng 1.800 tiền dành cho bên phía của Nepal. Còn trong khi đó thì ở đây có con quay ngang cân kết hợp với các combo đứt đoạn, không thì đủ đam để hạ gục đi được vị trí của Ankit. Tại bởi vì cơ bản rằng là cái con quay ngàn cân thì nó sẽ là những cái mini stun nó chồng lên nhau thôi. Thì nếu như mà bạn biết timing ở một khoảng thời gian rất nhỏ thì bạn vẫn có thể bấm thanh tẩy hoặc là bạn vẫn có thể bấm tốc biến để mà có thể thoát ra được, giống như là Ankit anh chàng đã làm. Kabinu cũng đã có trên một cái gấm thất thải rồi, nhưng mà khi mà một con Akai mất đi con quay ngàn cân thì nó sẽ là một con Akai hơi vô hại. Ở đây thì đang là cân 2 đến từ vị trí của Kaso. Trong khi đó thì Kabinu, con quay ngàn cân đang pha ke của Lilim đã đẩy vị trí của Kabinu ra. 2 rùa dành cho bên phía của Nepal, trung thương chạm phá, đánh ngược lại luôn được, không có đam đến từ bên phía của Sri Lanka. ta thấy được cái sự khó khăn đến từ của bài Alot chưa? Khi đối đầu với các vị tướng hồi phục và counter thì nó không tỏ ra được cái sự khó chịu nhất định mà thường chúng ta thấy được cái khả năng múa của bài Alot này. Đường dưới, một tình huống dí theo vị trí của Minato. Đây là một pha mà đi chặn lính hơi cao nhưng đã có được cho mình cái thông tin đến từ con bài Alot, bắt vào đó là Kabinu. Mỗi bên đều đổi cho mình người chơi đi rừng với tình huống mà hơi tự tin trong cái việc mà ở lại phần đường, và một người thì đi cướp quái, một người thì đi dọn lính, và họ đã để lại một khoảng thời gian nhẹ nhàng dành cho cái bên. Nhưng trong thời gian đếm số đến từ hai người chơi đi rừng thì vẫn chưa phải là cái mục tiêu lớn xuất hiện, đâm ra thì cũng không phải là một cái bất lợi dành cho bên nào cả. Nhưng bên phía team của Nepal họ đang vượt trội hơn với 1.700 tiền và họ đang nuôi được người chơi xảo thủ Cloud một cách an toàn. Thậm chí là các phần đường của mình tương đối là xanh. Lilim đã có được cho mình 2-0 rồi. Cái việc sử dụng chiêu cuối copy của Lilim rất tốt nha. Cloud đã 2-0. Và như vậy thì lượng sát thương đến từ con bài Cloud thiếu hụt đến từ chiêu cuối sẽ được bù đắp đi phần nào đó. Akai đang có một tình huống tiếp cận vào Ankis và rõ ràng là không có cơ sở nào có thể bắt vào một con bài Khalid được, và như vậy chỉ chuyển hướng sang không một đường giữa mà thôi. Và một lần nữa thì lại copy cho mình chiêu cuối con quay ngàn cân đến từ chàng Lilim rồi. Và cũng phải thôi, bởi vì đó sẽ là một trong những cái chiêu cuối mà có thể copy được duy nhất đến từ Lilim ở trong ván thi đấu này. Nó sẽ là một con quay ngàn cân hay là chiêu thức chạm phá mà thôi, chứ còn đâu ba cái chiêu thức còn lại thì gần như là không có tác dụng gì về cả vị tướng Valentina này cả. Còn trong cái đó thì đang tấn công vào phần rừng đến từ Ankit với cả những người đồng đội, cũng đã cấu đi được gần một nửa cây máu của Hasen rồi. Hasen quay ngược trở lại để đáp trả, mà cũng đã có cho mình một cái ảo ảnh 3 chiều đến từ Binay để giúp cho anh chàng này vẫn có thể né ra được. Con quay ngàn cân của Akai cũng đã có, hóa đá vẫn còn, và đây sẽ là một thời điểm mà tôi nghĩ rằng là Sri Lanka họ vẫn muốn giao tranh ở thời điểm hàng rùa tiếp theo này. Và tình huống mà đã có cho mình 4 nội tại của bà mò linh hồn và ngay lập tức có cho mình luôn cả kiếm trận hoa hồng rất đau. Nhưng mà ở đây giao tranh đang nổ ra, có bao cát tàn phá, hai con quay ngàn cân đẩy nhau. Và người lỗ máu hơn là các thành viên đến từ bên phía của Sri Lanka. Akai là người đầu tiên phải nằm xuống, có khả năng sẽ là Kavindu. Chúng ta có thể thấy được rằng là ván thi đấu này có Forvius nó chơi thoải mái đến một cách như thế nào. Bây giờ lại hồi nội tại rồi vẫn có thể rút ra được mà không phải nằm xuống bất kỳ một ai cả. Isan ở đây không đủ đam được có thể hạ công ty lời vị trí của Mitoya. Và như vậy mất rùa đến từ Sri Lanka thôi. Họ không thể làm gì được ở trong tình huống thi đấu này, trừ khi ASIAD lại tiếp tục có một tình huống solo kill nữa, nhưng mà đó chỉ là một tình huống solo kill khi mà Mitoya chắc là lướt vào trụ thôi, chúng tôi chẳng phá được hai người. Liên tục phá kích phá thế nhưng mà combo, tôi nghĩ rằng là kiểu combo chắc là anh chàng này kiểu bấm hơi loạn. Đáng lẽ ra là hoàn toàn có thể sử dụng hết 2 lần lướt và sau đó mới bắt đầu đập trên một phá kích của mình ra, thì lúc đó nó sẽ tối ưu hóa được hơn những cái lượng sát thương của mình, là cái lượng hồi phục và con Alot này nó có thể gây ra được. Còn trong khi đó thì ở khu đường giữa này không ai làm gì được với cả vị tướng Forvius trong tay của anh chàng Kinso. Bởi vì tôi bảo rồi, nếu như mà pick con Alot thì bắt buộc sẽ cần phải cấm đi cho mình vị tướng Forvius ở trên khu vực đường kinh nghiệm. Và bên phía của Sri Lanka thì họ lại không làm điều đó. Đúng, thực sự là Asan anh ta đang chưa thuần thục với bộ kỹ năng đến từ con bài Alot này lắm, với cái việc mà chúng tôi chạm phá nó còn lệch cả nhịp nữa. Tôi đồng ý là Akai kết hợp với Alot sẽ là một cái hiệu ứng Miji Stun để tạo ra con bài Alot này cái nội tại hồi liên tục, nhưng rõ ràng chúng ta thấy được những tình huống giao tranh đến từ vị trí của Hasen thì Asan lại chưa tới, và đặc biệt là tình huống trước đó bắt vào đường trên vẫn còn tốc biến. Bin này có thể thoát lui về được, người đã kẹt lại đó là Ankit. Ankit anh ta đã bị đẩy lui, anh ta đã bị gây sát thương và sẽ phải bỏ lại người chơi Rammer phía team của Nepal mà thôi. Một cái khoảng thời gian nhẹ nhàng ở khu vực đường trên rơi vào bên phía team của Sri Lanka, nhưng đổi lại sẽ là một cánh ở đường dưới thuộc về bên phía team của Nepal khi mà Lancelot đang khá khỏe và đẩy thẳng trước mặt đó vị trí của Asan. Anh Lancelot đã đạt được cho mình cấp độ 3 và anh 13
và anh ta rất tự tin với bộ kỹ năng của mình, thậm chí còn gây ra lượng sát thương lớn nếu kích được cho mình cái nội tại bò linh hồn. Và 41 giây lót ra thì bên phía team của Nepal cũng gỡ gạc được phần nào đó là cái đường lính chéo cánh, còn Sri Lanka thì họ lại chiếm được một phần tầm nhìn ở khu vực đường trên với cái trụ đã được bảo đi dành cho Clean. Clean cũng đã có cho mình 1 điểm ở cuộc đầu tiên rồi, nhưng mà con Clean này nó sẽ cần phải thăng tiến sức mạnh của nó nhanh hơn nữa. Bởi vì rõ ràng là cuối game thì con Clean nó cũng sẽ không thể giao tranh tổng bằng được so với cả vị tướng Cloud trong tay của HMB này đâu. Nhưng mà ít ra thì bên phía của Sri Lanka họ vẫn có thể tìm ra được khoảng không để họ có thể lấy được cho mình, đó chính là một trụ trước. Và vừa nói xong có một tình huống solo kill ở khu vực đường trên, và chắc có lẽ là nếu như mà có một cái trang thống kê nào đó thì chắc chắn rồi người chơi đi đường kinh nghiệm, chính xác là người chơi đi đường vàng của Sri Lanka sẽ là người chơi bị solo kill nhiều nhất tại giải đấu lần này mất. Một lối build khá dị với cả vị tướng Nolan lên súng ma năng à? Đây là lối chơi mà thưởng rất ít, chắc là cái này soạn theo bùi sẵn thôi. Nhưng mà bùi sẵn thì tôi nghĩ rằng là cũng đến từ con Nolan này nếu với lên cái súng ma năng rất là không có, bởi vì nó không phải cần đánh tay quá nhiều. Đúng rồi, mà với cả khi mà nó tích đủ được cái nội tại thì cái vòng này hiện lên thì nó cũng sẽ áp sát mà. Chứ nó cũng có cần để tăng thêm cho mình cái tầm đánh làm gì đâu. Còn nội tại thì thà lấy cho mình đó chính là cái súng nộ năng thì nó còn tốt hơn. Một tình huống mà Mitoya đâm vào hơi hớ rồi mà không đủ đam được, có thể hai con điên được với con Iso. Và các thành viên đến từ bên phía của Nepal nó sẽ cần phải lùi về thôi. 10 giây nữa Lost sẽ xuất hiện ở khu vực đường dưới, và đây sẽ là một thời điểm mà Nepal nó sẽ bắt đầu bào đi cho mình tất cả những cái dàn trụ 1, thậm chí là có thể là dàn trụ 2 đến từ bên phía của Sri Lanka. Akai, một tình huống mở vào đó là Lily, đường trên có động lực công phá, bắt đầu bắt dồn sát thương vào, Clean rất thấp máu, ba bên lên bảng điểm số, không có cách nào để anh ta có thể thoát thân được cả. Tốc biến cũng đã không thể nào được an toàn, và đó sẽ là một cái pha khai thác rất nhanh chóng đến từ bên phía team của Nepal trước khi họ hướng tới cái việc vẫn đẩy con lót lên cao hơn để tạo một cái cánh nữa để lấy thêm cho mình một trụ ở khu vực đường dưới, biến nó thành cái lượng tiền và lợi thế. Đường trên Hasen mất máu, con quay gần cân bắt buộc phải được đầu tư, và trong lúc con quay gần cân đang hồi lại đến từ AK tại Hasen thì bây giờ sẽ là lúc mà bên phía team của Nepal tiếp tục kéo cánh của mình lên để có được cho mình trụ đường giữa, đường dưới là chắc chắn rồi. Và ASIAD đang cố gắng để dọn lính, nhưng mà cái khả năng đứng trước mặt một con bài Foreigners này thực sự càng lướt thì khó càng thích thôi. Càng lướt càng kích nội tại hồi nhanh dành cho vị trí của Foreigners, đánh trụ trước. Và bây giờ thì ASIAD không về được, chắc chắn anh ta sẽ phải là người nằm xuống rồi thôi. Đường giữa cũng đang có giao tranh ở đây, lao vào đến từ vị trí của Ankit và hạ gục luôn đó là Kavidu. Nolan rất yếu nếu không có đồ và không vượt trội về lượng sát thương ở giai đoạn đầu game, sốc sát thương. Đây là vị tướng sốc sát thương, và nếu anh ta không làm được cái điều đó thì anh ta hoàn toàn sẽ phế đi ở giai đoạn sau. Vâng, cùng với đó nữa thì một lối build sai, tôi phải khẳng định luôn đây sẽ là một lối build sai. Và Nolan cho tay của Kavidu anh chàng này lên ở trong trận thi đấu này hoàn toàn có thể bỏ qua cái súng ma năng để lên cái súng nộ năng, thì xuyên giáp của nó còn nhiều hơn là rất nhiều. Đối với cả những cái chất tướng sát thủ như là Nolan, còn trong cái đó thì Cloud xanh đến mức mà Binay anh chàng này cũng đã có cho mình thêm luôn cả một cái đó là cung tần phong rồi. Đây là một tình huống mà không đủ đam đến từ Mitoya. Và khi mà anh chàng này đã hết đi cho một cái tâm xuyên rồi thì ngay lập tức người chơi đi rừng đến từ bên phía của Nepal là phải nằm xuống mà thôi. Và không sao cả, người chơi thoát nhất chỉ là một mình chỉ có Mitoya thôi. Và Mitoya cũng đã có thể farm được cho mình level 15 rồi, cho nên là ít ra thì cái khả năng trừng phạt mục tiêu lớn của anh chàng này đam nó sẽ là to hơn so với cả Nolan, chỉ có là level 13 mà thôi. Còn lượng đam đầu ra còn đâu là để dứt điểm đó thì chúng ta vẫn còn đó là Binay các thứ. Nhưng vừa nói xong Mitoya ngay lập tức chứng minh một tình huống solo kill với cả chàng Kavidu. Còn quay ngắn cân tiếp tục cả chiêu cuối của Verlier được kích hoạt nhưng mà nó không có tác dụng gì cả. Và đây sẽ là thời điểm mà Nepal họ vét sạch toàn bộ những cái mục tiêu, những cái con quái nhỏ trong phần rừng. Và sau đó họ sẽ điều lính thật đẹp của ba đường trước khi hướng đến cho mình con lót tiếp theo. Đúng thật sự là cái vía đến từ Nolan, vía từ Alot đang hơi nặng, khiến cho các đội tuyển, đặc biệt là đội tuyển yếu tay đến từ Sri Lanka thì lại đang không thể nào vận hành được nó một cách trơn tru. Đường trên thì sẽ là lượt lính đẩy, và bây giờ thì là slot chắc cứ thông dòng thôi. Tốc độ unlock đến từ một bạch lót đã có trang bị cấp độ 14 là cực kỳ nhanh, bắn lót rất thẳng tay. Bên phía team của Sri Lanka cũng không lên được. Bây giờ thì đang là một tình huống mà chính người chơi Rammer solo, người chơi được kinh nghiệm bên phía team của đối phương thua cả cấp độ, thua thiệt cả lượng sát thương so với con bài Khalid đến từ Nepal. Thì Sri Lanka vấn đề bây giờ của họ là lấy cái khả năng chống chịu chỉ phụ thuộc một mình vào con bài Akai là cực kỳ khó khăn khi đối phương lại quá vượt trội về lượng sát thương và đồ. Với Nolan thì bùi hụt rồi, tầm này chắc là Nolan khó để có thể đi bắt lẻ được ai, thậm chí anh ta rình rập có khi còn bị bắt ngược lại nữa. Đó là một cái con lót dành cho bên phía team của Nepal. Lót sẽ đi ở khu vực đường giữa, hai lính sẽ là hai đợt lính điều rất đẹp đến từ bên phía team của Nepal, và đến cùng một lúc với công việc con lót này bên phía team của Sri Lanka sắp sở đón được cho mình một sự đóng giữ rồi.
Vâng, chắc chắn sẽ là như vậy rồi. Đây sẽ là một tơn lính ép rất đẹp. Đường trên thì có thể là vào hơi sớm, nhưng mà nhìn đường giữa và đường dưới đi, bắt buộc bên phía của Sri Lanka sẽ cần phải bỏ đi cho mình một đường lính siêu cấp mà thôi. Và họ sẽ quyết định là bỏ đi ở khu vực đường dưới và tập trung đẹp lọt ở khu vực đường giữa, thậm chí là cánh ở trên một mình Lancelot cũng đang có thể đẩy lẻ. Ôi, chuyện này thì hơi lỗ đến từ bên phía của Sri Lanka rồi. Đáng lẽ ra thì đâu đó thì họ chỉ nên mất một đường mà thôi. Vitoya ngay lập tức cũng đã có thể hạ gục đi được thành công của Diso, và bây giờ mất đi một người chơi đẹp lọt rất khỏe. Tung tương chạm phá nhưng mà chỉ mang tính chất là chọn lính nhiều hơn thôi. Bão cát tàn phá lao thẳng vào không nào cho bất kỳ một ai cả. Con quay cần để đẩy lùi các thành viên đến từ bên phía Nepal ra. Forviet lao vào liên tục là địa ngục truy hồn, một tình huống combo đứt đoạn nhưng mà không có đủ đam. Thậm chí rằng tình huống thi đấu đó Vinay còn bật cái cung tấn phong hơi chậm cơ. Anh chàng này dính đủ combo rồi thì mới bắt đầu bật lên cho mình cung tấn phong, nhưng mà chúng ta có thể thấy được rằng là một con Nolan chỉ có 3 đồ. Giết combo và một con Cloud trong tay của Vinay full đồ và mất chỉ đâu đó là khoảng một nửa game mà thôi, thì đó sẽ là một tín hiệu rất đáng lo ngại đến từ Sri Lanka. Đấy là cái phần thua thiệt về mặt sát thương rồi, và nó cũng không thể nào bù đắp được cái cơ hội để có thể sốc được vào chủ lực với phía team của Nepal. Thì lấy cái gì ra để có thể đánh nhau ở giai đoạn sau đây. Khi anh ta là cố gắng để có thể câu ghi cái chiêu cuối con cân của Akai tại của Hasen. Có một thời gian hơi nhẹ nhàng dành cho Sri Lanka, tức là bây giờ chưa có mục tiêu lớn thì Nepal cũng không lên quá cao. Họ cứ đợi thôi, đợi xung quanh khu vực hàng lót, sau đó lính đẩy nhá. Nếu như bên phía team Sri Lanka họ đứng ở trong khu vực nhà, họ cũng không farm được dành cho con bài clean mới chắc là chỉ có được cho mình ít nhất là 3 món trang bị thôi. Vừa thấy lúc nãy là cái tình huống giữ nhà là một cái chiến diều berserker vừa mới được lên, thì bây giờ cái lượng sát thương rất là bé, và để đọ lại với con bài Cloud đã có cung thần phong gần như là full trang bị rồi thì nó thực sự là một câu chuyện rất là khó khăn. Vitoya thì anh ta cứ tìm kiếm ở vị trí của vali trong tay của Diso thôi. Nãy giờ Diso nằm xuống, thậm chí là bị hỏi thăm rất là nhiều lần đến từ Vitoya. Không biết trước cái thềm giao tranh này thì hai người chơi này có công nghệ va gì trên mạng xã hội hay không, nhưng mà rõ ràng là đúng là sẽ cần phải tìm vào những cái vị trí pháp sư gây được cái hiệu ứng khó chịu trong những cái tình huống giao tranh, và đặc biệt là bên phía team của đối phương thì cũng ít cái hiệu ứng để có thể là khiến cho Lancelot này gặp khó khăn, ngoại trừ con bài Akai. Nếu Akai đầu tư con quay cân sớm hay là chiêu 1 sớm thì cũng là một cái tình huống mà bị hớ đến từ bên phía team của Sri Lanka. Và 2 đường rồi, và tôi nghĩ chắc là đây sẽ là một tình huống mà con lót bên phía của Nepal họ muốn end luôn trận thi đấu này. Cơ bản là đội hình đến từ bên phía của Sri Lanka tính ra theo lý thuyết Robic đội hình này thì Sri Lanka họ cần phải tạo ra được một cái snowball ở trong giai đoạn đầu game. Nhưng mà thứ nhất là Alot bị counter hoàn toàn đến từ ASIAD. Thứ hai là mặc dù clean là tướng tủ và tận tay nhất của anh chàng Praven, nhưng mà cái khả năng di chuyển của người đó là khả năng giữ vị trí nó vẫn đang gặp rất nhiều vấn đề đến từ người chơi đi đường vàng của Sri Lanka. Và trong khi đó thì Akai ở trong trận thi đấu này cũng không có quá nhiều tác dụng đâu. Và một tình huống có lót tiếp theo, bão cát tàn phá lao vào ngay lập tức con quay ngàn cân để có thể đẩy ra. Chúng tôi chạm phá gạt được một mình vì chỉ có Lilim vào tôi, và bây giờ động lực công phá lao vào một tình huống bắn rất tốt và bắt buộc Vinay cần phải bật lên vì con tấn phong. Được cái thì Vinay anh chàng này tay cũng hơi chậm thì phải, khi mà bị bắn đến gần nét máu rồi mới bắt đầu bật ra cho mình con tấn phong. Cho nên tôi nghĩ rằng là biết đâu đấy cơ hội vẫn còn dành cho bên phía của Sri Lanka. Đó là một tình huống mà sau khi có được chụp cái lót thì bên phía team của Nepal họ đánh chồng lên. Công nhận là lượng sát thương đến từ Clean cũng đã bắt đầu là đau, nhưng mà đau vào vị trí của bài xạ thủ Cloud thì đúng, tại vì Cloud sẽ là vị tướng xạ thủ mà cần phải đặt bản thân của mình vào trong những tình huống động lực công phá. Nếu như đồng đội không setup đủ đẹp thì anh ta cũng hơi mạo hiểm. Còn tay, đồng ý là tay anh ta cũng hơi chậm một chút khi cung thần phong bật, khiến cho anh ta có thể là bị sốc sát thương một cách rất là nhanh chóng nhé. Bây giờ thì Lót đang kéo lên khu vực đường trên, đang là một tình huống ép ở cánh đường giữa đến từ bên phía team của Nepal nha. Lót đang có một tình huống mà bên phía team của Sri Lanka đang chưa tận dụng con quay đến từ vị trí của Akai, ép được một người vào tường, đó là vị trí của Ankit. Sát thương đủ nhưng chỉ lấy được cho mình cái kiếm bất tử mà thôi. Paven vẫn đang có mặt ở đó, người nằm xuống đó vị trí của Ankit rồi, được một cái xảy ra tốc biến được đầu tư và đó là Paven lên bản đến số. Bây giờ sẽ là tình huống end game đến từ bên phía team của Nepal. Họ đang cố gắng để có thể đẩy lui các thành viên đối phương ra với con quay được copy đến từ Valentina trong tay của Lilim, và đây sẽ là chiến thắng đầu tiên 1-0 dành cho Nepal trước đại diện của Sri Lanka. Tôi nghĩ rằng là một chiến thắng không quá nhiều sự khó khăn đến từ bên phía của Nepal trước Sri Lanka đâu. Mặc dù là những tình huống sai số nó vẫn đang xảy ra ở trong đội hình đến từ bên phía của Nepal, và ít nhất thì họ vẫn đang kiểm soát được hoàn toàn 100% mục tiêu lớn ở trong ván thi đấu này. Cùng với đó thì Sri Lanka, thứ nhất là bể tướng của họ quá khó để chơi. Thứ hai rằng là ngoại trừ anh chàng Hasem ra thôi thì tất cả 4 thành viên còn lại đến từ bên phía của Sri Lanka họ đều gặp cho mình những cái vấn đề khác nhau. Tôi nghĩ rằng là ván thi đấu vừa rồi nó vẫn là một màn trình diễn đủ ổn với cả tướng Akai. Nhưng mà Praven cầm được tướng tủ clean rồi thì đấy, như tôi đã nói rồi, gần như là trận thi đấu nào thì anh chàng Praven cũng sẽ bị solo kill từ 1 đến 2 điểm bạo gục với cả bất kỳ một con
xạ thủ đi đường vàng nào luôn. Còn trong khi đó thì một phần ban pick cũng khá là sai lầm đến từ bên phía của Sri Lanka, khi mà họ pick cho mình con Alot rồi mà họ vẫn chủ động thả ra cho mình vị tướng Forbius, và chúng ta có thể thấy được rằng là gần như là đánh rất mạnh, không cần phải ganh vào cái gạch vào cái cánh của Clean trong tay của chàng Praven làm gì cả, và cứ hướng xuống dưới để gây áp lực để không cho ASIAD có thể lao ra và thực hiện một cái combo trung tử chạm phá kết hợp với cả quanh ngàn cân của Akai được. Và tôi nghĩ rằng là một ván thi đấu mà thực ra là ván thi đấu đó thì Nepal họ đã chiến thắng ở trong cái phần khâu ban pick rồi. Đúng. Đấy, chứ còn đâu. Nhưng mà nói thế thì nó cũng không hẳn là đúng lắm, tại bởi vì là nhìn vào cái bể tướng đấy từ bên phía của Sri Lanka, họ có Clean, họ có Alot, họ có Verlier, họ có Nolan, thì đáng ra đấy mới là đội tuyển họ cần phải đánh sớm vào trong giai đoạn đầu game. Nhưng mà bên phía của Sri Lanka họ lại không làm được, và MVP ở trong ván thi đấu này thuộc về vị trí của chàng Binay quá nhẹ nhàng. KDA chỉ là 303 mà thôi. Và tỷ lệ tham gia giao tranh của chàng này chỉ là 46%, lượng vàng farm cho mình mỗi phút là 771 vàng. Khi mà Nolan mới chỉ có 3 đồ thì Clot đã bắt đầu lôi ra full đồ để có thể đi xả ra một cái lượng sát thương khổng lồ ở trong một tình huống combat tổng rồi. Rõ ràng đó là những cái lựa chọn ban pick nó bị hớ ở khu vực đường kinh nghiệm, nó khiến cho cái thế trận nó bị ép ở khu vực cái đường dưới, và đặc biệt trong những cái tình huống tranh chấp mục tiêu rùa, Nolan sẽ gần như bị tàng hình, và giai đoạn sau thì cũng không thể nào mà gây được cái áp lực đến từ vị tướng sát thủ này, bởi vì cái lượng tầm nhìn của anh ta là không có, anh ta đi rình rập bụi cỏ, chắc chắn là sẽ cần phải có tình huống bất ngờ đến từ combo của Nolan rồi để có thể gây sốc sát thương. Nhưng mà đấy, chúng ta thấy được là Nolan gần như không thể di chuyển ra quá xa khỏi các cái khu vực đường của mình. Và bên phía team của Nepal thì họ lại có một cái khả năng giữ vị trí đánh đều hơn, và phải nói là tự tin trong các việc xử lý kỹ năng đến từ cả Lancelot, Valentina hay là Khalid. Còn đứng dưới thì rất là dễ thôi, các vị tướng lướt nhảy đến từ Nolan hay là con Alot đều kích nội tại dành cho Foreigner trong tay của Kison cả, và như một cái món quà được thả ra ở ván thi đấu đầu tiên. Và bên phía team của Nepal đã chớp lấy, họ đã có được cho mình cái chiến thắng đầu tiên. Thông số thì cũng chỉ là 13 năm thôi, không có quá nhiều mạng hạ gục, nhưng cái vấn đề là cái công trình bị đẩy đi rất là nhiều và các mục tiêu lớn đều được kiểm soát tốt đến từ bên phía team của Nepal. Nói chung là bên phía của Sri Lanka thì cái này là họ đang vừa thua về mặt kỹ năng và họ đang vừa bị thua về mặt tư duy ban pick rồi. Đấy, tôi nghĩ rằng là việc thả ra con Forbius thì chỉ biết giải thích lý do duy nhất là họ bị thua về mặt gọi là tư duy ban pick thôi. Có thể là họ nghiên cứu chưa đủ lâu, đấy, chắc có thể là họ nghiên cứu chưa đủ lâu để có thể biết được rằng là kèo đấu giữa Alot và Forbius nó sẽ là như thế nào. Nhưng mà đấy, chúng ta có thể thấy được rằng là Nolan cứ lướt lên combo đứt đoạn kết hợp cả Alot cứ lướt qua lướt lại thì Forbius nó kích nội tại rất nhanh. Và sau đó thì nó cứ liên tục nó lao vào, nó hích vai và nó sử dụng cho mình điên ngục truy hồn mà thôi. Và đây là lượng đam gây ra, lượng đam chống chịu, lượng đam lên rùa, cùng với đó là khả năng hồi phục đến từ các thành viên của cả hai đội tuyển luôn. Biết nói thế nào nhỉ? Tôi vẫn đang hy vọng vào một điều gì đó tốt hơn đến từ bên phía của Sri Lanka, chứ không phải là một cái bộ mặt mà thực ra là cả ngày thi đấu hôm kia và ngày thi đấu hôm qua chúng ta đều đã được chứng kiến Sri Lanka họ thi đấu rồi. Thực ra thì vào trong trận thì họ vận hành thì cũng khá ổn thôi. Đặc biệt là họ vẫn biết cách để có thể khai thác được những cái sai lầm của đối phương. Nhưng mà nếu như mà vẫn giữ nguyên một cái lối ban pick và nếu như mà vẫn giữ nguyên một cái bể tướng như thế này thì Sri Lanka họ thua khi mà họ đã tự làm khó chính mình, chứ không phải là do đội tuyển bên kia quá mạnh. Và thực ra thì hình như là Sri Lanka họ vẫn còn đang chưa đối đầu với cả Mông Cổ nữa. Và thực ra thì với cái cục diện của bảng D thì thua 2 trận rồi thì cũng khá khó để cho Sri Lanka họ có thể tìm được một cái cơ hội mong manh nào đó đến với cả Nhật Bản vào tháng 11 năm nay. Nhưng mà tôi cũng hy vọng rằng là Sri Lanka họ cũng sẽ có thể để lại được một cái dấu ấn gì đấy khá đẹp đẽ, ví dụ như là anh chàng Hasen. Đấy, anh chàng Hasen là người đầu tiên vác lại con Akai vào cái vòng loại của giải đấu ASEAN Games này. Đấy thì tôi nghĩ rằng là đây cũng là một cái điều khá hay đến từ bên phía Sri Lanka. Nhưng mà bốn thành viên còn lại họ cũng sẽ cần phải làm nhiều điều hơn nữa. Đấy, vào đâu bây giờ mà để bảo một người chơi đi đảo đường mà phải thực sự gánh team để có thể đưa đội của bạn đến một chiến thắng thì tôi nghĩ là hơi khó. Đúng, tầm đấy chỉ đưa người chơi đảo đường cầm AK đi rừng luôn thôi, đưa cho anh ta cái trừng phạt, chứ cũng khó để bắt một người chơi Rammer đánh vào vị trí tanker để có thể là bảo kê và gây sát thương lớn trong những tình huống giao tranh, và đặc biệt là càng về sau AK sẽ càng đuối. Thôi thì đó là một cái trận đấu đầu tiên mà Sri Lanka họ tiếp tục ra quân với sự không thành công, và sẽ là một cái phần quà dành cho bên phía team của Nepal để họ có thể tiếp tục vững bước hơn, cũng củng cố nhiều hơn cái vị trí top 3 của mình. Ở ván thi đấu thứ hai tôi mong là sẽ có một cái sự bất ngờ nào đó đến từ bên phía team Sri Lanka, nếu không muốn phải rời giải đấu lần này luôn với một cái kết quả mà nó không đáng
thật ra là không rất đáng tiếc và không đáng kỳ vọng một chút nào. Họ đã có được cho mình một cái phong độ không tốt, cái phối lối vận hành cũng không ổn luôn. Pan pick thì có thể là tạm hơn một chút và đọc meta cũng ổn hơn. Nhưng rõ ràng là ở trong một cặp trận đấu với các đối thủ khác nhau thì rõ ràng các cái bộ mặt đến từ team của Sri Lanka nó chỉ có một mặt mà thôi. Họ không thể nào thể hiện một cách bộc phá ra quá nhiều cả. Và chúng ta sẽ cần chờ đợi đến ván thi đấu thứ hai để biết xem cái việc mà Sri Lanka có thể quay trở lại mạnh mẽ hơn hay không khi mà họ đang thua ở ván thi đấu đầu tiên. Bây giờ mà để nói mà Sri Lanka có thể giành được cho mình chiến thắng thì cơ bản là đây là một đội tuyển mà họ đánh không quá hay ở trong giai đoạn đầu ván thi đấu. Và kiểu lúc nào họ cũng bị dồn vào một cái thế chân tường, kiểu lúc nào nhà chính nó cũng phải mất đi 2 đường lính siêu cấp hoặc là một cái thế sân bay. Và sau đó thì họ mới bắt đầu kiểu tận dụng những cái sai lầm đến từ bên phía của đối phương và sau đó thì họ mới có thể quay ngược trở lại mạnh mẽ thôi. Một bài mà bên phía của Sri Lanka họ dùng khá ổn đấy, đó chính là con Akai kết đẩy vào tường và sau đó Kadita lao vào. Và để có thể thực hiện một cái combo ngọn sóng mạnh mẽ kết hợp với cả hóa đá thì biết đâu đấy ván thi đấu thứ hai này Sri Lanka họ có thể lôi ra bài đấy để họ có thể áp dụng được không, bởi vì một ván thắng duy nhất tính đến thời điểm hiện tại của Sri Lanka là nó cũng đến từ có sự xuất hiện của vị tướng Akai này và nó cũng có sự xuất hiện của vị tướng Kadita ở trong đội hình. Và đây là map Expanding River, map mở rộng sông, nó sẽ giúp cho tốc độ di chuyển của tất cả các người chơi ở trên bản đồ nó sẽ nhanh hơn rất nhiều ở thời điểm con rùa hoặc là con lót được hồi sinh sau 15 giây hoặc là khi mà con rùa của mình đó con lót bị hạ gục. Chúng ta sẽ tiếp tục đến với một cái map mở rộng sông, nơi mà ngày hôm qua cũng đã có rất nhiều cái đội tuyển thất bại ở cái map mở rộng sông này rồi, đặc biệt là đại diện của Philippines. Sẽ có đến với ván cặp trận đấu thứ hai khi mà Nepal đối đầu với lại Sri Lanka. Khi mà Sri Lanka được ban pick cấm chọn trước thì họ vẫn sẽ cấm đi cho mình các vị tướng ở ván thi đấu trước đó. Một trong vài các vị tướng ở trận đấu trước đó họ đã thả ra dành cho đội hình đối phương. First pick rất tự tin đến từ Nepal với con bài Valentina và rõ ràng điều kiện thắng đến từ Sri Lanka với con bài Akai vẫn là có. Đâm ra thì Hasen sẽ có lại cho mình đó là vị tướng tanh cơ khỏe ở vai trò đi run của mình. Akai thì nếu mà độ hiệu quả nhất thì thường sẽ đến từ vai trò đi rừng. Nhưng để mà nói thì Hasen đánh tốt con bài Akai này, đâm ra thì anh ta vẫn sẽ được ưu tiên để lựa chọn ở first pick đầu. Và bây giờ sẽ là hai lựa chọn dành cho bên phía team của Nepal. Vẫn còn đó là Foyner, vẫn còn đó là Arnold, vẫn còn đó là các vị tướng rất là khỏe như Suyu, Kalot hay là Harris. Nhưng rõ ràng thì bên phía team của Nepal họ quyết định lấy lại cái con bài xạ thủ Kalot của mình ở khu vực cái đường trên. Và sau đó là một vị tướng đánh mạnh, đánh sớm ở giai đoạn đầu, đó là Suyu. Suyu cùng với nó là Clot, một bài đánh mà nó sẽ cái ngưỡng sức mạnh đến từ bên phía của Nepal nó sẽ trải dài từ giai đoạn đầu đến cuối ván thi đấu luôn. Còn trong cái đó thì Sri Lanka với việc có Akai ở trong đội hình thì họ nên pick một bài đánh sớm. Họ nên pick một bài đánh sớm giống như những gì ở trong ván thi đấu trước, nhưng mà chẳng qua là cái cách vận hành và cái cách di chuyển của họ thì họ sẽ cần phải cải thiện nhiều hơn thôi. Và vẫn đang suy nghĩ khá lâu, tôi nghĩ chắc là tầm này cũng bỏ con Nolan thôi, lấy con Leo Mod thì nó sẽ dễ dàng hơn rất nhiều, hoặc thậm chí là Chusi vẫn đang còn đó. Đấy, nói chung là con Chusi thì gần như là nó kết hợp với cả con đảo đường, nó kết hợp với cả bất kỳ những con đảo đường nào và bây giờ họ vác ra cả Brody. Mới à? YV sẽ là vị tướng tiếp theo mà họ lựa chọn ở trong ván thi đấu này. Brody hình như là Brody ở trong phiên bản hiện tại cũng được tăng một chút sức mạnh à? Cái khiếu tân vỡ với lại cái lượng sát thương rồi đầu ra đến từ vị tướng xạ thủ Brody sẽ là một cái điều kiện để có thể là gây sát thương vào con bài Clot. Nhưng để mà nói thì cái việc Brody này vẫn sẽ cần phải farm ở giai đoạn đầu khá là nhiều, lượng sát thương đến từ Brody cũng không phải là quá vượt trội đâu. Và đảm bảo một cái nữa là cái lượng sát thương giai đoạn sau đến từ vị trí xạ thủ Brody sẽ là ổn định hơn thôi. YV sẽ đảm bảo được cái khoảng trống, khoảng sân trong những tình huống mà Brody có thể gây sát thương, Brody có thể gây sát thương. Còn bên kia lại có một con bài rú rông. Cái này thì rất là khó này, Dung Dông có thể hoàn toàn vòng ra được tuyến sau và tìm kiếm vào vị trí đứng đến từ YV hay là con bài Brody mà bên phía team của Sri Lanka họ pick khá sớm. Atlas cũng đã bị cấm đi và bên phía team của Nepal thì họ cấm thêm cho mình Matida. Matida kết hợp với Akai ngày hôm qua đã có rồi. Thật ra thì nó đến từ đại diện của Philippines. Matida thì có thể là gia tăng cái khả năng là sinh tồn và bảo vệ cho những cái chủ lực của mình mà thôi. Và đây sẽ là Lapu và đó là một cái lượt cấm an toàn ở khu vực đường trên để đảm bảo dành cho Du Dông có một cái kèo thoải mái nhất. Đáp trả lời ngược lại sẽ vẫn còn đó là những cái vị tướng khỏe khác ở người chơi được kinh nghiệm, có thể là một Unit để có thể lấy thêm lượng tầm nhìn và tiếp tục là sôi thịt, gia tăng hút sát thương hay là câu kéo lượng tầm nhìn dành cho đối phương ở khu vực giai đoạn đầu, hoặc sẽ là một con bài Elite cũng được. Elite cũng sẽ có thể kết hợp ở trong lineup này dành cho bên phía team Sri Lanka, nhưng Elite kết hợp Akai thì cũng sẽ là không phải là lựa chọn quá tuyệt vời. Và thay vào đó là một bài Foyner đi, Foyner có thể đánh được ở trong cặp trận đấu này. Nhưng mà họ cấm đi Matilda đến từ Nepal thì tôi lại không đánh giá cao về cái lượt cấm đấy lắm. Tại bởi vì là sure kèo là con Akai nó chỉ nằm trong tay của Hasen thôi. Đấy, nói chung là khoảng 90% thì tôi vẫn đang tin rằng là con Akai này vẫn sẽ nằm ở vai trò đi đảo đường đến từ bên phía của Sri Lanka.
Còn trong khi đó thì đối với cả Nepal, với việc mà một đội hình đánh rất mạnh của Sri Lanka thì đấy họ cũng đáp trả lại ngay. Ngoại trừ con Clot ra thôi thì từ Suyu, từ Jujong, từ Hylos đều có thể đánh rất ổn ở giai đoạn đầu của ván thi đấu. Thì thực ra là ván này Big nó có Chusin nữa lại càng đẹp. Đấy, từ bên phía của Nepal khi mà con Chusin đang được thả ra và vẫn còn đó để có thể kết hợp với cả Hylos, một bài rất cổ điển tôn trọng tại mùa giải thứ 35 ở trong tựa game Mobile Legends Mobile của chúng ta. Còn đối với cả Sri Lanka, họ có thiếu một vai trò đi được kinh nghiệm cùng với đó là một vai trò đi rừng. Không thể pick con Alot được nữa rồi. Alot lần này đi kèo với cả Jujong nó còn khó hơn khá nhiều so với cả với Forward. Forward thì có thể là kiểu Nam thì nó không thể bằng kiểu nó chỉ gây khó chịu bởi những cái tình huống huých vai và nó ngắt cái nhịp lao của Alot thôi. Còn con Alot khi mà đối đầu với cả Jujong mà đi vào mà gặp Jujong tinh ý biết chơi mà nó cứ xoay sẵn cái chiêu một ra đấy thôi thì nó sẽ là một điều rất khó khăn. Và Ruby Đấy rồi. đây sẽ là một kèo kỹ năng này, đây chắc chắn sẽ là một kèo kỹ năng, bởi vì là tôi cũng đã từng leo rank mùa mới với cả vị tướng Ruby này và tôi cũng đã có cho mình những cái trận đấu đối đầu với cả Jujong rồi. Nói chung là thắng cũng có, một thua cũng có. Đấy, nói chung là đây sẽ là một kèo kỹ năng. Và chắc chắn rồi, Big một bài như thế này mà không end được đâu đó khoảng trước phút 15 thì đội tuyển tự gặp khó đó sẽ là đội tuyển Sri Lanka. Sri Lanka có được cho mình người chơi được kinh nghiệm khá khỏe ở beta hiện tại. Ruby đã được điều chỉnh một chút với cái khả năng hút sát thương đến từ kỹ năng bị giảm đi, không còn hút sát HP đến từ kỹ năng nữa, nhưng sẽ là hút HP theo cái lượng máu mất đi và cho phép Ruby có thêm lượng sát thương đến từ chiêu cuối cùng với chiêu 1 nhịp sóng của mình. Và đó sẽ là một cái cách để cho Ruby có thể là thoải mái cấu máu tầm xa với cái bài Jujong, nhưng đánh trực diện thì cũng sẽ là hơi khó. Và để xem là bên phía team của Nepal xử lý ván thi đấu là thế nào đây. Họ đã có một rep đội hình rất nhiều hiệu khống chế, không phải là Jusin, thay vào đó là một bài gót. Gót cũng tương tự là như vậy, cứ liên tục đó là thả cái bi cầu làm mềm trước, sau đó chiếu đèn, chiếu cuối, và nó là một cái chiêu thức để có thể cấu máu vào bên phía team của Sri Lanka trước khi mà tới với khu vực hàng rùa thần và khu vực hàng lót. Đây sẽ là ván thi đấu thứ hai, cơ hội đến từ Sri Lanka chỉ còn một, còn Nepal thì họ thoải mái hơn với một điểm số tích được ở cái cặp trận đấu đầu tiên. Những cái bước di chuyển đầu thì chúng ta thấy được cái meta hiện tại thay đổi, vòng rừng cũng tương tự là như vậy. Ăn các cái phần quái nhỏ thì quái nhỏ sẽ cho được cho mình cái lượng kinh nghiệm nhiều hơn so với các khu vực bùa lớn, và chỉ cần ăn được con quái nhỏ đấy bạn đã được cho mình cấp độ 2 rồi, và thậm chí còn hơn được một cái kinh nghiệm nhỉnh hơn nữa. Và sau khi có được cho mình đó là cái cấp độ 2, hai bên sẽ tránh được trường hợp bị cướp rừng. Đứng trên thì cái kèo solo giữa ASIAD cùng với lại Jujong hơi đầu, giai đoạn đầu thì nó sẽ hơi khó dành cho bên chị của Ruby, khi mà cái việc đi đường với Jujong sẽ rất là khỏe. Không, thực ra là level 1 với level 2 là hoàn toàn có thể đánh được với cả Jujong nhá. Nhưng mà chẳng qua là ông ASIAD này thì cảm giác cứ như kiểu là ông dùng chiêu 1 xong kiểu ông đứng im ấy, thì nó lại nó lại không tăng phòng thủ hỗn hợp cho con Ruby đâu. Mỗi lần bạn dùng chiêu xong thì bạn sẽ cần phải có cho mình những cái tình huống di chuyển. Đấy, và có lẽ chắc là Big theo huấn luyện viên bảo rồi. Đấy, chứ còn đâu mà tôi nhìn theo cái khả năng di chuyển như thế này thì chắc là ASIAD cũng đang chơi quá nhiều với cả vị tướng Ruby này đâu. Thật ra là Ruby dễ chơi mà. Đúng rồi, Ruby bạn chỉ cần lưu ý đúng một cái, nó có nghĩa là mỗi lần bạn sử dụng chiêu thì bạn nên có cho mình một thao tác di chuyển, thì nó sẽ tăng phòng thủ hỗn hợp lên cho con Ruby và nó có thể cộng dồn lên tối đa thành 3 lần. Đấy, nhưng mà kiểu cứ dùng chiêu xong đứng im, ví dụ như là cứ bấm chiêu 1 đứng im để cấu rỉa thôi thì nó cũng hơi phí. Đấy, và đó là lý do vì sao mà chúng ta có thể thấy được rằng là Jujong chuyện đao là dễ là rất nhiều, cho có khi đó thì ở đây chiến mã Bobby ngay lập tức cũng đã được kích hoạt, nhưng mà không thể bắt lại được cái máy Hylos trong tay của anh chàng Ankit. Còn ở khu vực đường dưới này, Brody rõ ràng rồi, một vị tướng khỏe ở trong giai đoạn đầu game, đang đè được ngưỡng máu đến từ anh chàng Kraven. Đường giữa thì hơi hòa đến từ cả hai bên, rõ ràng thì cũng không có mục tiêu lớn ở khu vực hang rùa thần, thì hai bên sẽ không vô vào nhau. Rùa đã được khởi động trước đến từ bên phía team của Nepal để xem là họ có một cái tình huống kiểm soát được hay không. Hasen đang là cấp độ 3, vẫn là chưa phải lúc mà Hasen có thể phát huy được tác dụng với con quay thần cần chưa có trên người. Hắc Long chưa thể được đầu tư rất sớm, đẩy lui được vị trí của Kavindu ra. Rùa đang mất máu và đó sẽ là rùa thần dành cho Nepal. Bây giờ có chiếc mã Bobby ra để dọn cái bàn cờ thì nó khá là đẹp khi mà hai lốt đang kẹt lại ở rất xa. ASIAD rút lui về được với chiêu 1 của mình và người nằm xuống sẽ là vị trí của Hasen. Mỗi bên đều đánh đổi người chơi Rammer của mình, nhưng rùa thần đã có dành cho bên phía team của Nepal. Như vậy họ vẫn là lời. Đường dưới đã có solo, kỹ tan vỡ không đủ tầm rồi, đã có ảo ảnh 3 chiều kết hợp tốc biến đến từ Clot để thoát khỏi cái tầm gây sát thương đến từ chiều cuối. Kỹ tan vỡ đến từ vị trí của Paven. Không, tôi nghĩ rằng là chắc là không đủ đam đâu. Chứ còn đâu cái ký ức tan vỡ thì kể cả trông có vẻ như là thoát ra khỏi tầm nhưng mà nó vẫn dính đến mà. Có vẻ như là không đủ đam đến từ anh chàng Praven. Còn trong cái đó thì chúng ta cùng nhau được xem lại pha combat này. Mặc dù là Kavindu có level nhỉnh hơn rất nhiều so với cái anh chàng Mitoya, mà với việc là cái Hắc Long chân thể nó cứ lượn qua lượn lại rất khó chịu, nó khiến cho Sri Lanka họ cũng không dám lao ra cơ. Và họ đã bị bỏ phí mất con rùa đầu tiên ở trong trận thi đấu này. Nhưng mà không sao cả, ít nhất thì tỷ số điểm vào cùng nó đang là 1-1.
Và bên phía của Nepal thì họ đã chỉ vươn lên dẫn trước về mặt lượng tiền cũng chính bằng việc mà họ kiểm soát được cho mình con ruồi đầu tiên thôi. Cho nên là Sri Lanka nếu như mà đánh cẩn thận và nếu như mà họ đánh đủ hay thì thực ra thì họ vẫn còn rất nhiều lợi thế ở trong trận thi đấu này. Với một cái line-up họ pick một bài đánh sớm ở trong game thi đấu thứ hai, không khác gì game thi đấu đầu tiên cả. Và trong cái đó thì clock trong tay của anh chàng đó chính như vậy là Nepal nó cũng đã bắt đầu có cho mình những cái sự thay đổi người rồi. Hình như đây là một người chơi mới, một người chơi đi đường vàng mới thay. Đúng rồi, đây là anh chàng Avi. Đọc tên của anh này trông hơi khó nhỉ. Đặt tên là Abhishek. Rồi, nói chung là tên của anh chàng này thì tên đọc cũng hơi khó một tí nhưng mà không sao cả. Có trong tình huống combat này mà cũng gọi ra chiến mã Barbie kết tập với cả con quay ngàn cân. Và tạm biệt Ankin ở trong tình huống thi đấu này. Ankin thì đúng hơn. Và người ăn được nó là một người cũng đang rất cần điểm vào và đó là Clot. Chính xác hơn là đó là Brody trong tay của anh chàng Praven. Quá lên sáng hơn rất nhiều này. Đường trên Ruby thắng. Nhưng mà vừa nói xong thì Diesel anh ta đi vào cái khu vực mà có tầm nhìn đến từ đối phương. Và đó là một tình huống trình dập tốt đến từ Lily và Miyotoya. Họ ngay lập tức khiến cho cái khoảng cách giữa hai đội tuyển bị rút ngắn đi một chút, thậm chí là Nepal lại là đội tuyển có lợi thế hơn về lượng người. Họ đang di chuyển ở khu vực hàng rùa thần thứ hai. Rùa thần đầu tiên đã thuộc về bên phía team Nepal rồi, tiếp tục là Hắc Long chân thể được đầu tư. Lại một lần nữa tìm kiếm vào được Kavindu. Con Leo bot này bị đẩy ra rất xa, thậm chí trong thời gian đó anh ta cũng đang mất đi cái khoảng thời gian để ăn được cho mình cái bùa tím thì đã là 2 rùa dành cho Nepal rồi. Kiểm soát mục tiêu lớn thì bên phía team của Nepal vẫn là đội tuyển chủ động hơn rất là nhiều. Động lực của phá được xảy ra đang gây sát thương trừ ngược lại từ vị trí của bot đi. Nhưng chắc chắn rồi sẽ cần phải tích cái độ phun cái nội tại trên người Clot thì gây sát thương với ký ức tan vỡ hoặc là bắn thường mới đau hơn. Vòng ra sau nhá, đến từ vị trí của hai lốt cùng với vị trí của anh vàng God chiếu đèn và đó là lượng sát thương vừa đủ. Ôi con quay gần cân này nó không đẩy được ai vào tường cả, thậm chí là còn đẩy vị trí của God có thể thoát lui về. Và nhưng thật ra thì cái chiêu cuối đó chỉ mang tính chất là đẩy lui đám đông và giúp cho Brody có thể an toàn hơn mà thôi. Nhưng vừa nói xong thì Brody đang đứng rất cao, anh ta có đường sau là một Lakai không còn con quay gần cân nữa. Và bên phía đối phương thì kéo tận du rồng xuống nhưng mà chắc là cũng không tự tin lắm bên phía team của Nepal khi họ đang có rất nhiều cái lợi thế với khu vực phần đường của mình vừa rồi đã có được cho mình một vài cái điểm chấm dứt, đâm ra là họ sẽ rút lui về và đảm bảo cái lợi thế và cái thế trận không bị trôi tuột khỏi tay. Thực ra là cũng chẳng có lý do gì để cho Nepal họ quá cố chấp để họ băng trụ vào để hạ gục cả Akai và cả Brody cả, và nó cũng sẽ khiến họ tiêu tốn rất nhiều tài nguyên. Và trong cái đó thì ở tình huống giao tranh này nói chung là bên phía của Nepal họ đang khai thác rất tốt vào cái khả năng di chuyển đến từ anh chàng Niso ở trong ván thi đấu này di chuyển rất tệ với cả vị tướng YV. Nói chung là con YV thì nó không có đủ sự cơ động đâu, cho nên là nếu như mà cứ di chuyển giữa sông như thế này thì cái điểm mạng ngạo gục phải nằm xuống đến từ anh chàng Niso nó sẽ nhiều hơn 2 là khá nhiều đấy. Và trong cái đó thì Kavindu ở đây cũng đã bị câu đi cho mình một nửa cây máu rồi, có cả chút được lao đến nữa và tạm biệt Kavindu ở trong tình huống thi đấu này. Và mặc dù là thời gian hồi sinh của Kavindu thì nó vẫn sẽ là đủ để giúp cho anh chàng này có thể ra và kiểm soát được cho mình con rùa tiếp theo thôi, nhưng mà liệu rằng có chạy ra được hay không? Trong cái đó thì Hasen ở đây vì không thể dí vào theo được con gót trong tay của Lilim, còn Mitoma chính xác hơn là Mitoya. Và tình huống Mitoya cố gắng lấy cho mình cái trụ 1 ở khu vực trên nhưng mà không đủ, khi mà con Ruby thì bây giờ gần như là bạn sẽ build cho mình một cái lối lên full nam rồi. Đấy, nó sẽ là một con Ruby rất dồi dào về mặt sát thương. Vì khả năng hút máu của Ruby bây giờ thì càng thấp máu thì Ruby nó sẽ càng là tăng hút máu mà thôi, cho nên là bạn cũng đừng lo ngại gì về việc mà con Ruby tầm này thì nó sẽ câu kéo thời gian là yếu hơn rất nhiều. Còn ở khu vực đường trên này, một tình huống mà Hasen không thể tìm một góc nào đó để vòng và đẩy con quanh ngàn cân vào người của anh chàng Kiso được. Con số thứ 3 đã được xuất hiện ở trên bản đồ rồi, nhưng mà chưa đội tuyển nào sẽ quyết định là kiểm soát cho mình con số thứ 3 này. Bây giờ mới có được cho mình cái thiên vật kiếm với tiền của chị của Boti, anh ta sẽ cần phải tham gia giao tranh để có được cho mình cái màn hàng gục để tích rách thiên vật kiếm. Akai đang có con quanh cần hóa đá nhưng bên phía đối phương thì họ tách ra hết rồi. Hắc Long cho thấy được đầu tư ở tuyến sau. Kavindu được kiểm soát được cho mình con rùa thần, động lực có phán được xảy ra, bàn cờ cố gắng dựng nhưng YB không được bảo kê. Rùa có dành cho bên phía team của Sri Lanka nhưng cái vấn đề là họ đang mất đi cho mình rất nhiều các lợi thế khi mà người đang cần phải chạy và rút lui. Bị làm choáng lại đến từ Kavindu, bị bắn tay nhưng mà anh ta đã về được trong tầm trụ của mình. Một tình huống bi cầu thả trúng, sát thương đã hết và tạm thời thì bên phía team của Sri Lanka giữ được cho mình 2 mạng đến từ rừng và xạ thủ của mình, nhưng trụ đường giữa sẽ không bảo kê được khi không còn một cái nhân lực nào cả để có thể là giúp cho họ đép được khu đường trên và đường giữa. Như vậy thì sẽ có một cái lượng tiền, thậm chí là lượng tầm nhìn được đem lại đến từ bên phía team của Nepal trước khi đến với con lót thần đầu tiên trong ván thi đấu thứ hai này. Và một tình huống mà Sri Lanka người thì đánh người thì đánh rùa, và đây là một tình huống xảy ra mang huyền bí rất đau với Kavindu. May là Kavindu không bị sát thương đốt đến từ cái cuồng oán cùng với đó là cái cùng với đó là cái đũa phép ánh sáng, chứ không thì quả đấy mà phải nằm xuống thì gót lại càng xanh xao hơn mà thôi. Và nói chung là một đội hình như thế này thì Sri Lanka họ lại càng bị trôi tuột về giai đoạn sau của ván thi đấu thôi.
họ sẽ rất khó để có thể back lại được với cả một cái đội hình này về giai đoạn late game. Brody mặc dù là có một điểm vào thật đấy, nhưng mà bây giờ stack thêm và kiếm trên người của anh chàng này vẫn đang là không. Và trong khi đó thì Cloud mặc dù là không có điểm vào cùng nào cả, nhưng mà những cái vệ tinh xung quanh của Cloud vẫn đang làm rất tốt khi mà Cloud liên tục được farm và liên tục được đẩy trụ như thế này. Nếu như có ai di chuyển ra, ngay lập tức sẽ có cái bi cầu của con God để có thể làm choáng một ai đó và có thể xảy ra mang năng huyền bí. Và hết lính mất rồi, chưa thể lấy đi được trụ 2, còn có cho con quanh hàng cân hay không đây, thậm chí là chưa sử dụng con quanh hàng cân bị cấu đi rất nhiều máu đến từ gà sèn. Các thành viên đến từ bên phía của Sri Lanka vẫn đang chưa biết làm thế nào để có thể quay trở lại ván thi đấu này cả. Rõ ràng là dù có pick đội hình đẹp như thế nào thì cái vấn đề đến từ phiên ca là họ chưa vận hành được và cái lối kỹ năng của họ đang hơi rời rạc. Ở bây giờ thì họ đang hơi phân vân trong việc xử lý kỹ năng như thế nào. Akai có quay cần đẩy luôn Du Rông ra khỏi tầm. Ruby đang có sát thương một cú kéo và đó là tình huống hạ gục được Kison đến từ một pha công trụ đường giữa đến từ bên phía tiểu Nepal mà thôi. Đã đầu tư con quay cần rồi. Lót đẩy ảo ảnh 3 chiều ra bắn nốt cho một cái trụ và sau đó rút lui về ở khu vực hàng lót đầu tiên. Thì cái việc mà di chuyển tới khu vực hàng lót hiện tại đến từ Sri Lanka là có điều kiện là có thể, nhưng mà họ cũng không cần phải ăn nằm ăn thua với đội hình đối phương làm gì trong thời điểm mà họ đang thua thiệt khá nhiều với lượng sát thương đến từ cả brand hay là vị trí của YV khi đã nằm xuống tận 4 mạng trong ván thi đấu này rồi. Và thậm chí rằng Sri Lanka họ mới là đội tuyển kích lót trước trên bên phía của Nepal, đại lộ dây vào đã đặt ra rồi và các thành viên đến từ bên phía của Nepal họ chủ động đánh người và con lót này nó vẫn tuông về cho bên phía của Sri Lanka và đổi ngược lại họ mất đi 2 người chơi. Triple kill dành cho anh chàng Vitoya rồi gọi ra chiến ma Barbie, chỉ mang tính chất là bỏ chạy đi nhiều hơn thôi thì ít nhất là ăn được con lót thì cái tốc độ đẩy đường đến từ bên phía của Nepal nó cũng sẽ bị giảm, họ sẽ bị giảm đi là khá nhiều, nhưng mà đây chỉ là một con lót thường mà thôi, tốc độ dọn lót ta là rất nhanh. Cánh đường trên thì một mình có Chujo trong tay của Kiso đẩy không có bất kỳ một chút khó khăn nào cả. Và thực ra thì ăn được cho mình cái con lót vừa rồi nó chỉ giúp cho Sri Lanka họ giữ lại được một tí thôi. Mà con lót bị hạ gục rồi thì nó lại quay trở về hoàn lại như cũ. Và rõ ràng là bây giờ bên phía của Nepal nó bắt đầu bị out về ngưỡng sức mạnh của mình, nó là out về đồ rồi. Nhưng mà một tình huống lao vào hơi sâu đến từ vị trí của anh chàng Avisek. Và ngay lập tức thì anh chàng Avisek ngay lập tức cũng đã phải nằm xuống rồi và tình huống 1-1. Và thực ra thì anh chàng này đánh, tôi nghĩ rằng là đánh hổ báo hơn rất nhiều so với cả người chơi đường vàng trước đó. Đúng vậy, anh ta có những cái tình huống chủ động hơn rất là nhiều. Sau con lót này thì chỉ là con lót đầu tiên mà thôi có thể cân nhắc bỏ được. Trong con lót đó thì họ phải để lại ít nhất là 2 đến 3 mạng dành cho bên phía team của Nepal, và cái vấn đề là lót được clear đi rất là nhanh thì nó lại trở thành một con lót rất là tai hại khi mà lượng tiền tiếp tục đẩy vào túi đến từ Vitoya 7-0 đến từ Mochuyu. Rất xanh xao, và bây giờ thì bên phía team của Nepal họ cứ đưa được đà thôi, họ giữ lính ở hai cánh bắt đội hình bên phía team Sri Lanka. Một là nếu muốn farm là phải lên cao, hai là họ sẽ cần phải đi lấy tầm nhìn rất sâu ở trong phần rừng của mình khi đã không còn các cái cần dàn trụ để đem lại cái lợi thế về lính và lượng tầm nhìn. Đường trên cũng đã có một lính đẩy dành cho bên phía team của Nepal, và bây giờ thì sẽ là quy tập ở khu vực mạn đường dưới đến từ bên phía team của Nepal để kiếm xem là đối phương sẽ di chuyển sai ở đâu để họ có thể khai thác vào. Tôi nghĩ rằng là bên phía của Nepal họ cũng sẽ đánh chậm thôi, bởi vì là ít nhất 1 phút nữa con lót nó mới xuất hiện ở khu vực đường trên. Đang cố gắng giam lính lại ở đây không cho bên phía của Sri Lanka họ có thể được farm. Bởi vì rằng là khoảng 20 giây nữa thôi thì lớp bảo vệ trụ vàng nó cũng sẽ tự động mất đi, mà cũng không cần phải đẩy lính lên quá cao làm gì cả. Nếu như mà giam như thế này thì bên phía của Sri Lanka nếu như mà họ muốn nhìn thấy mặt lính thì bắt buộc mà họ phải dâng cao, mà họ dâng cao họ không có tầm nhìn thì họ ngay lập tức cũng sẽ bị bốc hơi mà thôi. Chúng ta có thể thấy được rằng là con Akai trong tay của Hasen bị tua máu nhanh như thế nào ở trong tình huống giao tranh hang lót đầu tiên, và con lót tiếp theo nó sẽ xuất hiện khoảng 40 giây nữa. Vẫn đang là những tình huống rình rập đến từ cả hai đội tuyển mà thôi. Về lượng trang bị thì ngoại trừ con Ruby khá xanh xao đến từ anh chàng ASIAD là hơn tiền đâu đó là khoảng 300 vàng so với cả con Chu ở phía bên kia thôi. Còn đâu tất cả những người chơi khác đến từ bên phía của Nepal họ đều hơn lượng tiền so với cả Sri Lanka, đặc biệt là vai trò của Suju gap Leomod cho tay của Kavidu đâu đó là khoảng gần 4.000 tiền. Cái này thì khó dành cho Kavidu rồi. Phút thi đấu thứ 12, lót chỉ còn 9 giây. Bên phía team của Nepal như đã nói họ đánh rất chậm, giữ lính giam lính ở các đường, không cho đối phương được farm và tiếp tục tích cái lượng tiền dành cho xạ thủ Paven. Sau khi có được cho một cái lót thì họ cứ thế đẩy lính lên thôi. Sẽ là một đợt lính ở cả 3 đường tạo áp lực ở cánh. Du Rông vừa đầu tư Hắc Long cho thể khá sớm đến từ vị trí của Kison, và anh ta vẫn còn nguyên cái dạng Hắc Long cùng với lại cái hóa đá ở trên người. Trong khi đó thì Clot đang bắt đầu khởi động chuẩn bị Clot rồi. Đúng là xạ thủ với phía team của Nepal có sự chủ động rất là nhiều. Họ kêu gọi Lót ra một tình huống tà bí cầu vào làm chóng điện thường Sơn, và đó là một tình huống mà Asan bay màu quá nhanh. Một con Ruby bây giờ là lên theo thiên hướng full sát thương
thì nó sẽ không có khả năng chống chịu. Máu của anh ta có thể tụt để có thể hút HP thật, nhưng anh ta lại bay màu luôn rồi. Bây giờ thì ASIAD tại ASIAD đã bị phát hiện ra, anh ta sẽ cần phải di chuyển về với những người đồng đội của mình. Trong khi đó thì lót đã được kiểm soát. Còn lót thứ hai dành cho bên phía team của Nepal, và họ sẽ đợi con lót này xuất hiện ở khu vực cánh đường dưới để tiếp tục tạo một cái thế đẩy ở cả ba đường, và sau đó bóc dần dần thì các gian trụ bảo vệ khu vực nhà chính từ bên phía team của Sri Lanka. Nói chung là đây sẽ là con lót đầu tiên của Nepal thôi. Thì con lót đầu thì đã được ăn đến từ Sri Lanka rồi. Con lót thứ hai của trận đấu và con lót đầu đến từ Nepal, và đây sẽ là một tình huống mà họ đang chưa cần phải quá vội vàng ở trong tình huống công trụ này đâu. Họ nên chờ đợi con lót tiếp theo, nhưng mà xem để cứu đi cho mình rất nhiều máu. Đó là chiêu cuối rất đẹp đến từ ASIAD, gom được 2 người nhưng mà không có thêm đam bồi vào cả, khi mà các thành viên còn lại của Sri Lanka họ chủ động cần phải rút về trước đó rồi. Và Ruby, bây giờ cái chiêu cuối của Ruby nó sẽ hồi khá lâu nha, bởi vì là nó theo thiên hướng là gây sát thương nhiều hơn là một cái chiêu cuối hồi liên tục để gây ra hiệu ứng khống chế rất khó chịu. Và một tình huống lót đẹp cả đường trên và chính xác là cả đường giữa và cả đường dưới, chắc chắn sẽ có một đường lính siêu cấp rồi. Có hắc long chân thể kết hợp với cả đại lộ danh vọng bóng nổ và ngay lập tức đi số mất đi cho mình một nửa cây máu chiến ma Bobby được kích quả. Và cái Vedu cũng chỉ còn lại cho mình nửa cây mà thôi. ASIAD chưa tìm được góc nào để đẩy ra cho mình với cả con quay ngàn cân cả. Và các thành viên đến từ bên phía Nepal họ vẫn có thể hạ gục đi được ASIAD, nhưng mà đổi ngược lại thì ASIAD là người đầu tiên phải nằm xuống. Vẫn còn đến 4 thành viên, vẫn còn đó là một chu dông để có thể câu kéo lên thời gian. Thì không biết là các thành viên đến từ bên phía của Nepal họ quyết định là lùi về, họ đánh rất cẩn thận. Họ không muốn cho Sri Lanka bất kỳ những cái cơ hội nào để khai thác sai lầm từ họ cả. Và đặc biệt là một con Soju đang quá xanh xao đến từ anh chàng Mitoya với KD là 901 rồi. Vừa giữ được cho mình cái Karea không bị shutdown để trôi lượng tiền, vừa không còn được cho mình vị tướng tanker, và các chiêu cuối quan trọng đến từ bị trụ rồng nữa, nên là họ rút lui một cách rất là từ từ. Rồi sau đó đợi đường lính tiếp theo và có được cho mình cái trụ đường thứ tiếp theo, tức là cái trụ bảo vệ đường trên. Và bây giờ thì đang là một cái thế gọi chiến mã bờ bị ra ASIAD tại ASIAD di chuyển hơi chậm và thậm chí có đang bị làm mềm. Động lực công phá được sấy trường ngược lại đến xạ thủ Carlot, đúng là xạ thủ bờ combat đến từ bên phía team của Nepal. Rất nhiều sát tường ảo ánh 3 chiều rút lui về cũng kéo thành công với từ Ruby, và Mitoya đã bị shutdown rồi. Họ không chờ lót và họ cố gắng để có thể đánh theo một cái nhịp mà Abhishek anh ta mở động lực công phá của mình ra, nhưng trước mặt anh ta chỉ là một Leomot của vị trí của Akai mà thôi. Hơi hứng đến từ bên phía team của Nepal, và cái việc bị shutdown đến từ con Suju này cũng sẽ phần nào đó làm chậm cái nhịp có thể là end ván thi đấu này dành cho bên phía team của Nepal một chút thôi, chứ không phải là quá nhiều, khi mà họ vẫn đã có được cho mình các cái người chơi khác như là Lilim đã có được cho mình một cái khả năng gây sát thương và đốt máu rất đau. Còn Abhishek thì chắc là sẽ cần phải bớt hổ báo hơn một chút để anh ta có thể giữ vị trí và lao vào động lực công phá trong những cái góc đẹp hơn khi đồng đội đã set up đủ các cái chiêu thức đến từ Suzong rồi. Nói chung là tình huống phải nằm xuống vừa rồi đến từ Mitoya thì tôi nghĩ rằng là không thực sự là quá tai hại đâu. Bởi vì anh chàng này vẫn ra kịp ở thời điểm có lót tiếp theo được xuất hiện. Còn trong cái đó thì ở đây Hasen đang bị dướn đeo đến từ cả Ankit cùng với đó là các thành viên còn lại đến từ bên phía của Nepal. Hình như là đang có một tình huống núp bụi vòng sau đến từ ASIAD. Nói chung là một mình ASIAD tôi nghĩ là hơi khó cho tình huống thi đấu này, rất cần phải có thêm những người đồng đội của mình lao ra. Và ít nhất thì tầm nhìn của họ thì vẫn đang có, nhưng mà Hasen để câu đi con quay ngàn cân ở một thời điểm rất nhạy cảm. Và con lót này gọi ra cho mình chiến ma Barbie rồi, và các thành viên đến từ bên phía của Nepal nó đang đánh nhau ở đây, kéo được vị trí của Mitoya ra. Và phạm vi trừng phạt nó vẫn đang là đủ, của trong khi đó thì Hắc Long chân thể lùa được cả 3 thành viên đến từ bên phía của Sri Lanka ở hàng sau. Và ở trong tình huống thi đấu này, mặc dù Kiso là người chơi có phải nằm xuống đi chăng nữa thì anh chàng này đã làm quá tốt nhiệm vụ với cả một vị tướng Chu Jong rồi. Bật Hắc Long chân thể không cho người chơi đường vào và đường giữa đến từ đội hình của đối phương có thể ra can thiệp được ở một tình huống giao tranh. Thì bạn còn mong chờ điều gì hơn ở một con Chu Jong trong tay của Kiso đây. Và đây sẽ là chiến thắng 2-0 dành cho bên phía của Nepal. Nói là một chiến thắng dễ dàng dành cho Nepal thì hoàn toàn đồng ý thôi, bởi vì họ cũng không mất quá nhiều sức lực khi mà line up đội hình đến từ bên phía team Sri Lanka. Họ thực sự mà nói là dù pick line up đội hình đẹp và mạnh đến như thế nào thì cái cách vận hành của họ vẫn đang không thể làm vượt trội hơn, và cái kỹ năng của họ cũng đang là một cái vấn đề đến từ các người chơi ở mỗi đường. Và như vậy thì bên phía team của Nepal nhẹ nhàng có được cho mình một chiến thắng 2-0 trọn vẹn, và họ sẽ tiếp tục củng cố ở vị trí thứ 3, thậm chí là lên vị trí thứ 2 rồi tại khu vực bảng D này. Còn Sri Lanka tiếp tục thất bại, họ đã có được cho mình âm 2 điểm trước đó đúng không? Thì bây giờ chắc là khả năng phải là âm 4 rồi. Nói chung là bên phía của Sri Lanka khó rồi. Nói biết nói nào nhỉ? Chắc chắn là Sri Lanka họ sẽ không còn bất kỳ một cái cơ hội nào nữa.
để họ có thể cạnh tranh cho mình một cái tấm vé đến với cả Nhật Bản nữa rồi. Sau 3 ngày thi đấu thì họ đều phải nhận thất bại cả 3 trận luôn. Này, nói chung là cũng khó trách được, bởi vì chúng ta không hề biết đến Sri Lanka ở tựa game Mobile Legends Mang Bang cho đến khi giải đấu này được diễn ra. Đấy, cho nên là tôi nghĩ rằng là đây cũng sẽ là một cái bài học mà để cho Sri Lanka họ có thể rút ra được kinh nghiệm ở trong những cái giải thi đấu tiếp theo của Mobile Legends Mang Bang. Thực ra thì ở trong trận thi đấu trước thì sai số đến từ bên phía của Nepal họ còn có nhiều hơn là khá nhiều ở trong cái trận thi đấu trước. Nhưng mà Sri Lanka họ vẫn đang không thể khai thác ra được nổi, bởi vì cơ bản rằng là tướng của họ không hợp meta. Mạnh thì mạnh ở trong giai đoạn đầu game thật đấy, nhưng mà tướng của họ rất khó để có thể hợp meta, đặc biệt là anh chàng Praven. Nói chung là càng kéo đến giai đoạn late game thì người chơi có mang đến một vai trò quyết định ở một ván thi đấu bắt buộc sẽ cần phải là một người chơi đi đồng vàng. Đấy, người chơi đồng vàng xả ra được sát thương thì bạn giành chiến thắng, còn người chơi đi đồng vàng không xả ra được sát thương thì bạn thua. Và đây là MVP ở trong ván thi đấu này, thuộc về anh chàng Mitoya, một con Suyu quá xanh xao với KDA là 12-11. Lượng đam mà anh chàng này gây ra trong trận thi đấu này là hơn 44.000 đam. Cùng với đó là cái tỷ lệ tham gia giao tranh của anh chàng này là lên đến 76%, cũng đã full đồ với cả cái Suyu này rồi. Hình như là cuối game chắc là đang định bán đi một cái đồ để lên một cái món đồ khác thì đang chưa kịp cập nhật. Cho nên là chúng ta có thể thấy được là chỉ có 4 đồ lớn cùng với đó là một đôi giày với cả vị tướng Suyu này mà thôi. Sự thay đổi đến từ bên phía team của Nepal ở khu vực đường vàng cũng đem đến một làn gió để đánh ép rất là sớm, với cái khả năng xạ thủ mà có bắt khá đột biến, nhưng mà nhiều khi nó sẽ là một cái con dao hai lưỡi ở trong một tình huống mà một là có thể gây được hiệu ứng sát thương diện rộng, hai là cũng có thể là bay màu một cách nhanh chóng, với đặc biệt là vị tướng xạ thủ cả lớp. Nhưng mà thôi, trong một ván thi đấu mà chính đại diện của Sri Lanka họ yếu hơn so với cái lượng sát thương họ bị đánh ép thì đúng là mọi thứ đều đang nằm trong tầm kiểm soát đến từ bên phía team của Nepal với các việc mà họ chơi hứng lên như vậy. Còn Body đã là những cái lựa chọn xạ thủ mới đem ra đến từ Sri Lanka, nhưng nó thực sự là nói là hơi out meta, và nó đã có được cho mình 2 điểm chiến công, nhưng mà sát thương trong giao tranh gần như là không có, bởi vì con Body này có một cái điều kiện để có thể kích được lượng sát thương lớn, tức là cái ký ức tan vỡ là phải bắn làm sao tích được nhiều cái nội tại lên người đối phương, full nội tại người đối phương thì cái ký ức tan vỡ mới đau, thậm chí là khi đối phương thấp máu nữa. Và nó lại quá khó ở trong một line-up đội hình đánh sổ lên và vượt trội với cái bắn sát thương, thậm chí là God là một cái thế lực rất là lớn khi mà cái chiêu cuối của God cứ chiếu thẳng vào các vị trí đến từ Body hay là vị trí của YV là thực sự sẽ không đứng lại để chơi game. Nói chung là con Brody này thì cơ bản tôi không thích một điều bởi con Brody là cái vị tướng này nó có một cái cơ chế đánh tay khá đặc thù. Đấy, cái đòn đánh thường của vị tướng này nó rất chậm, cho nên là nhiều khi mà đánh cho mình những cái chất tướng xạ thủ khác mà quay ngược trở lại đánh con Brody nó dặn hơi lâu đúng không? Đúng rồi, kiểu cảm giác là nó hơi ngượng tay. Đấy, mà thực ra là cái cancel đấy thì bạn mất đam thôi, chứ nó không phải là một cái cancel animation để bạn có thể gọi là kiểu trông cho nó hoàn thành vượt hơn mà bạn vẫn có thể gây ra đam. Đấy, nói chung là vị tướng Brody này thì farm cũng đã full đồ rồi đấy, nhưng mà cơ bản là những cái tình huống sử dụng ký ức tan vỡ nó không thể có một chút bất kỳ cái lượng đam nào để có thể dứt điểm được cả. Đấy, và khó, chỉ biết nói là khó thì cho bên phía của Nepal thôi. Và đây cũng là một ngày thi đấu dưới sức đến từ anh chàng Kavinu, khi mà so với chính bản thân của anh chàng này ở 2 ngày thi đấu trước. Và thôi thì cũng hy vọng rằng là có một ngày thi đấu cuối cùng vào ngày mai. Thì nếu như mà chúng ta vẫn tiếp tục được theo dõi đội tuyển Sri Lanka thì hy vọng rằng là họ sẽ có cho mình được một điều bất ngờ gì đó. Đó là điều chúng tôi kỳ vọng thôi, còn thực tế thì nó hơi khắc nghiệt dành cho đại diện từ Sri Lanka và đặc biệt là cục diện ở bảng đấu D. Đó là một cặp trận đấu đầu tiên mở màn trong ngày thi đấu thứ 3 và cũng là một cái sự tiếc nuối khi chúng tôi đã không có được cho mình một cặp trận đấu phải nói là thét ra lửa với việc mà có được cho mình trọn vẹn 3 game hay các cái tình huống mà giao tranh bùng nổ, đúng không? Nó cũng mang tính chất là hơi một chiều một chút chứ không sao. Đây sẽ là một cái món khai vị thôi ở ngay giai đoạn đầu để trước khi chúng ta sẽ đến với các cặp trận đấu tiếp theo căng thẳng hơn rất là nhiều, đặc biệt là đội tuyển Việt Nam đối đầu với Philippines và Lào vào chiều ngày hôm nay. Đây là thông tin mà chúng tôi đem lại cho các bạn. Đây sẽ là cái cục diện tại bảng đấu D khi mà Mông Cổ vẫn đang ở vị trí top 1 và đặc biệt là Mông Cổ vẫn chưa đối đầu với lại Sri Lanka nhá. Đâm ra là họ vẫn đang có được cho mình đó là 4 trận thắng với 8 điểm số. Hệ số Hồng Kông xếp thứ 2 với 3 thắng 1 thua và họ đang có được cho mình 3 điểm. Vị trí thứ 3 sẽ thuộc về vị trí của Nepal sau khi giành chiến thắng trước Sri Lanka ở ván thi đấu vừa rồi. Như vậy thì Nepal đã có được cho mình đó là 2 thắng 2 thua và hệ số của họ là 0 điểm. Pakistan xếp ở vị trí thứ 4, tức là 1 thắng 3 thua và âm 4 điểm, còn Sri Lanka đã là âm 7 điểm rồi. Vâng, nhưng mà hình như là nhìn vào vừa rồi thì hình như là bảng D là họ đã thi đấu xong hết rồi. Bảng D tất cả các đội tuyển đều đã thi đấu xong hết rồi, và như vậy thì chúng ta có Mông Cổ cùng với đó là chúng ta có Hồng Kông sẽ là 2 đội tuyển được đến Nhật Bản vào tháng 11 năm nay. Còn trong khi đó thì Nepal họ sẽ
cần phải Không chậm chờ cặp trận đợi, đấu nữa. họ sẽ cần phải chờ đợi cục diện ở bảng B để xem rằng là hiệu số của đội tuyển top 3 bảng B có tệ hơn so với cả Nepal hay không. Còn trong khi đó thì Pakistan cùng với đó là Sri Lanka họ đã phải nói lời chia tay với cả giải đấu lần này rồi. Và như vậy thì chúng ta đã vừa trải qua cặp trận thi đấu đầu tiên, và tôi biết rằng là chắc hẳn là các bạn fan hâm mộ đến từ quốc gia Việt Nam của chúng ta đều mong muốn đến vào 20 giờ là 19h30 cùng với đó là 16 giờ hôm nay. Nhưng mà trước khi để có thể gọi là hâm nóng và để có thể làm nóng được hai cặp trận thi đấu đó thì chúng ta vẫn hoàn toàn có thể theo dõi những cái cặp trận thi đấu khác của các đội tuyển quốc gia khác, và đặc biệt là chúng ta sẽ được theo dõi những cái cặp trận của các đội tuyển ở bảng A. Đấy, hôm qua thì trông nó hơi ảo một tí, tại vì hôm qua từ trận cuối là Lào sẽ thi đấu với cả Malaysia. Đấy, nhưng mà cuối cùng hóa ra là chúng ta sẽ được xem trận Philippines đối đầu với cả Campuchia. Đấy, cho nên rằng là tôi nghĩ rằng là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thì cũng sẽ có thể tìm lại được những cái tư liệu đến từ đội tuyển quốc gia Lào cùng với đó là Malaysia ở những ngày thi đấu trước để có thể tìm ra được cho mình một cái lối đánh nào đó. Và đó là tất cả các diễn biến của cặp trận thi đấu đầu tiên. Chúng ta sẽ không nghỉ ngơi trong giây lát trước khi đến với cả cặp trận thi đấu thứ hai. Mong quý vị và các bạn đừng đi đâu cả, bởi vì chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi.
I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
are fated to wither. I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hinata? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Xin chào tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với cả giải đấu ASEAN Game Esports bộ môn Mobile Legends Bang Bang năm 2026. Và bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị tiếp tục đến với cả cặp thi đấu thứ hai trong buổi chiều ngày hôm nay giữa hai đội tuyển đó là Philippines cùng với cả Myanmar. Thì như đã biết ở ngày hôm qua thì Philippines cứ tưởng chừng sẽ là một đội tuyển sẽ có cho mình con đường hoàng kim ở cái vòng đấu loại này, nhưng thực sự là họ đã khiến cho chúng ta bất ngờ với một trận thua 1-2 trước đội tuyển đó là Campuchia. Có thể nói phần nào là trong năm nay nhiều đội tuyển cũng đang có những cái sắc màu khá là đặc biệt. Một phần đến từ việc là những đội tuyển quốc gia họ không có tập hợp đủ 5 thành viên từ các đội tuyển trong nước, điều đó cũng sẽ ảnh hưởng tới phần nào sự liên kết của họ và cũng sẽ tạo cơ hội cho các đối thủ khác được coi là yếu hơn. Và ngày hôm nay thì không biết rằng Myanmar, một đối tuyển cũng khá là mạnh ở trong khu vực, thì có thể tiếp tục gọi là nối gót Campuchia hay không và giúp cho Philippines cùng với cả những fan của những gọi là chú ngựa sẽ phải thất vọng thêm một lần nữa. Để mà nhắc về cái lịch sử đáng quên đến từ đội tuyển của Philippines thì đúng thật là như vậy, cái thi đấu hôm qua họ đã thất bại trước đại diện của Campuchia, nhưng đừng quên cặp trận đấu này hai đội tuyển này đều đã là bại tướng của đại diện của Campuchia ra. Ở cái thi đấu đầu tiên Campuchia cũng đã đánh bại được đại diện của Myanmar rồi, và chúng ta đã biết nói qua một chút về line-up thi đấu đến từ đội tuyển quốc gia của Philippines và Myanmar. Thì đây đều Philippines thì họ là tiền thân của đến từ đại diện đến từ câu lạc bộ là Liquid, và đối với đội tuyển quốc gia của Myanmar thì tiền thân của họ đó là các thành viên đến từ 5 thành viên đến từ câu lạc bộ đó là Yangon Galacticos. Và để nói về lịch sử đối đầu thì các giải đấu M7, M6 hay là các giải đấu MSC thì chắc chắn rồi họ đã từng có các cơ hội để có thể chạm trán với nhau rồi, đúng không? Biết được cái lối chơi và cái phong cách chơi của nhau, nhưng mà rõ ràng lâu rồi cũng không có chạm trán lại. Và sau các cái thất bại trước đó thì cái tinh thần thi đấu chắc cũng phần nào đó bị lung lay, và bây giờ sẽ là lúc mà họ cần phải củng cố lại cái tinh thần thi đấu, đặc biệt là cái niềm tin đến từ các fan hâm mộ, đến từ nước nhà của họ. Ngày hôm qua sau khi kết thúc cặp trận đấu giữa Philippines cùng với lại Campuchia thì tôi cũng có ghé qua cái fanpage của MPL Philippines, cũng nhận thấy được rất là nhiều lời qua tiếng lại, đàm tiếu qua loa linh tinh. Và đây sẽ là bảng điểm số và sắp xếp bảng số thứ tự tại bảng A với Indonesia với 3 chiến thắng thì họ đang là đội tuyển có 6 điểm số ở vị trí top 1. Top 2 sẽ là Campuchia sau khi mà chiến thắng cả Philippines cùng với Myanmar và đội tuyển Việt Nam chúng ta thì họ đang có được 3 thắng với 4 điểm số và xếp sau đại diện của Indo. Vị trí thứ 3 sau khi Phi thất bại thì họ đang phải nhận là 2 thắng 1 thua với 3 hiệu số là 3. Myanmar thì 1 thắng 1 thua và 0 điểm ở vị trí thứ 4. Ở vị trí thứ 5 sẽ là Malaysia. Đúng rồi, đó là 1 thắng 2 thua ở âm 1. Việt Nam chúng ta đã phải rơi xuống vị trí thứ 4 sau thất bại ngày hôm qua với 1 thắng 2 thua và đang hiệu số âm 2. Xếp sau đó là Lào cùng với lại các tuyển thủ còn lại. Như vậy là chúng ta sẽ cần phải vượt qua hai đội tuyển còn lại là Lào cùng với cả Malaysia thì mới có cơ hội để có thể tiếp tục đi tới vé tiếp theo. Chứ còn câu chuyện mà chúng ta thắng được Philippines thì cũng có thể đấy, cũng có thể sẽ được diễn ra nếu như chúng ta tìm ra cách điểm yếu sau khi mà Philippines đã để thua Campuchia ngày hôm qua. Nói thật thì khi mà chúng ta thua Campuchia cũng đã khá tiếc nuối, nhưng khi mà thấy đến cả Philippines cũng thua, Myanmar cũng thua Campuchia thì chúng ta sẽ phải nhìn nhận lại về đội tuyển của Campuchia là họ đang mạnh hơn rất nhiều so với cả quá khứ. Còn hiện tại sẽ là phần line-up đến từ phía của tuyển Philippines với Viana cho đường vàng, Dela Cruz với đường đảo đường, Papico đứng giữa, Nepo Museno cho vị trí đường rừng. Chắc chắn là cái tên này cũng khá quen thuộc với tất cả các fan của MLB nói chung hay là fan của Tidukit nói riêng. Anh chàng cao từ gì, một người chơi được coi là đi rừng đỉnh nhất thế giới hiện tại với những cái thành tích mà gần như khó ai vượt qua được. Tất cả các danh hiệu mà anh chàng này nhận được thì nói chung là cả một giấc mơ của các tuyển thủ đều đã tập hợp lại rồi. Và ngoài ra thì cái tên khác các bạn cũng có thể là thấy cũng rất quen. Còn về đội hình của Myanmar sẽ là Sailin Aung cho đường vàng, Kiao Tuya cho đảo đường, Mio Miyin đứng giữa, Han Hatu Sui cho đường rừng và Han Hateto. Nói chung là tên của mấy chàng này sẽ khá là dài nên nữa tí nữa chúng tôi sẽ đọc làm sao cho nó ngắn gọn nhất để cho các bạn cũng không phải nghe quá dài dòng. Những cái tên thật đến từ các tuyển thủ đến từ Myanmar vẫn mang đậm cái ngôn ngữ đến từ Myanmar mà thôi, rất là khó để cho rất là tương đối là khó để chúng tôi có thể là đọc nhanh tròn vành rõ chữ trong cái việc mà bình luận mà thôi, sẽ cố gắng hết tận sức. Và đây sẽ là ngày ra quân tiếp theo đến từ đội tuyển của Philippines. Ngày hôm nay họ sẽ có được cho mình ít nhất là 2 cặp trận đấu. Sau cặp trận đấu với Myanmar này thì vào chiều ngày hôm nay vào lúc hình như là 4 giờ hoặc là 5 giờ gì đó, tôi nhớ không nhầm lắm, thì sẽ là đối đầu với đội tuyển của Việt Nam chúng ta. Vâng, đây sẽ là cuộc trận đấu mà chúng ta cũng khá là kỳ vọng rằng đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ có được cho mình một cái thời gian
ngồi xem ở trong ván thi đấu này để biết được đội tuyển của Philippines sẽ đem ra những cái con bài nào và lối chơi của họ có sự thay đổi nào hay không. Thì rõ ràng ngày hôm qua chúng ta đã có một cái phần cạnh tranh với đội tuyển của Campuchia. Thua thật ra là thua một cách đáng tiếc mà thôi chứ đúng không? Chúng ta không hề thua quá nhiều và có những lúc chúng ta đã vượt trội hơn về cái việc mà kiểm soát được cái bản đồ ở trước phút thi đấu thứ 10. Và sau đó thì chúng ta chỉ có mắc các sai lầm về cái việc tham giao tranh và chúng ta mất đi ván thi đấu trước đại diện của Campuchia mà thôi. Để vì vậy mà đó là cái cơ sở mà chúng ta cũng khá mong chờ là đội tuyển Việt Nam chúng ta có thể là ít nhất thì không mong muốn là không phải là chúng ta hoàn toàn thắng lợi với đội tuyển Philippines, đó là kỳ vọng hơi cao đúng không? Bởi vì đây là một cái tảng đá rất lớn, nhưng mà thôi thì một thắng một ván để có được cái hiệu số điểm số tốt hơn thì vẫn là một cái điều rất tốt dành cho đội tuyển Việt Nam chúng ta. Và bây giờ sẽ là lúc mà đội tuyển quốc gia Philippines đối đầu với đội tuyển quốc gia Myanmar với phần map đang được có ở trên bản đồ được hiển thị, đó là map bụi cỏ nguy hiểm. Đây là một cái map mà các bụi cỏ được mọc dày hơn và cho phép các vị tướng núp bụi đột biến bắt đẻ xuất hiện nhiều hơn đến từ hai bên. Vâng, rộng hơn, dày hơn, dài hơn đến từ map đấu bụi cỏ nguy hiểm, và những con tướng có khả năng sốc đam nhanh hay núp lùm tốt như là Hilda đều có thể sẽ được ưu tiên trong màn thiếu này. Nhưng hiện tại thì phần map pick cũng sẽ đang nhắm vào một vị tướng đặc biệt là Fanny. Đây là lựa chọn cấm từ phía của đội tuyển Philippines à? Tôi thường suy nghĩ rằng là những đội tuyển khác như kiểu là Myanmar sẽ cần phải e dè Philippines chứ không phải là Philippines e dè đối phương. Nhưng không biết là người chơi rừng của phía Myanmar đang có cái khả năng rừng tốt hơn hẳn hay không, mà phía của Philippines cũng đang khá ngại về điều đó. Ngược lại thì phần của Myanmar họ cấm đi hai con tướng đường trên với Formius cùng với cả Du Dông, hai con tướng đi đường rất khỏe và thực sự nó cũng sẽ ảnh hưởng lớn tới nhiều lối chơi của những anh chàng gọi là có xu hướng băng càn. Còn Freya chắc chắn là một vị tướng nên cấm khi đây vẫn là một đấu sĩ đường vàng rất khỏe và có thể tận dụng được cho nhiều đội khác nhau. Cuối cùng cho phase 1 từ phía Myanmar sẽ là một Khalid, đây tiếp tục là một đấu sĩ dạng đảo đường, nó sẽ có khả năng băng càn rất tốt với cái bão cát thật pháo của mình và khả năng hồi phục cũng rất ổn với lưu sa thủ hộ. Nói chung là Myanmar cũng đang đưa ra những lựa chọn cấm đầu tiên theo dạng thăm dò nhiều hơn, họ vẫn đang để hở ra một số những xạ thủ rồi cả đường giữa và còn nguyên si. Thực sự là có rất nhiều lựa chọn dành cho phía của Philippines nếu như họ được chọn 2 lượt ở phase đầu tiên. Đây sẽ là lượt cấm an toàn ở khu vực đường trên, như vậy thì đảm bảo rằng Bang Việt Nam có thể xuất hiện ở khu vực đường trên luôn dành cho đại diện của Myanmar. Đây là một vị tướng được kinh nghiệm, bị giảm đi khả năng phòng thủ nhưng cái lượng sát thương đến tướng vẫn đang là quá vượt trội và sẽ là first pick dành cho Bang Việt Nam. Cấm như thế này mà không pick Bang Việt Nam nữa thì có lỗi quá. Nhưng mà rõ ràng là với việc cấm Bang Việt Nam và bên phía đối phương thì lại cấm chủ động đi PHI cùng với lại Yushin rồi, thì đó là một cái lựa chọn dễ dàng hơn dành cho bên phía Myanmar. Alot sẽ là có ngày hôm qua Viduja đồng ý là anh ta có một phần thể hiện Alot rất lả lướt trước đội hình đối phương với việc tận dụng kỹ năng và cái việc mà nhây ở khu vực đường trên, nhưng mà rõ ràng là nên tiết chế lại cái việc mà vui đùa. Ngày hôm qua họ bắt đầu là cảm thấy là hơi thiếu đi cái niềm vui, đâm ra là họ cũng hơi chơi đùa và họ đã phải nhận thất bại trước đại diện đến từ Campuchia. Nhưng đây sẽ là Akai kết hợp cùng với lại Alos. Akai trong tay của Nepomuceno ngày thi đấu hôm qua cũng khá là thành công với việc tranh chấp được mục tiêu và tạo được khá nhiều áp lực, ngoại trừ việc mà anh ta đi nhá emote hơi nhiều thôi. Akai kết hợp cùng Alot cũng liên tục tạo ra những cái mini stun để kích hoạt cái nội tại dành cho Alot trong tay của Viduja để có thể kích hoạt được các cái pha đâm xuyên nhiều hơn. Carrier đã được khóa vào để có thể diệt tanh, bởi vì bên phía đối phương Myanmar họ đem ra cho mình đó là Basia ở vai trò đến rừng để lấy tầm nhìn cùng với khả năng cạnh tranh mục tiêu. Clot sẽ được khóa vào ở khu vực đường vàng. Đây sẽ là một bài Clot bị giảm sức mạnh đến từ chiều cuối, nhưng cái khả năng ảnh hưởng đến từ giai đoạn cuối game vẫn là có. Như vậy thì cái sức mạnh đội hình đến từ Myanmar sẽ trải đều từ đầu cho đến cuối giai đoạn với Bakito cùng với lại con bài xạ thủ Clot. Để nhắc lại một chút thì con bài Akai này nó đến từ phía của Sri Lanka, là tiền đầu tiên mang nó ra, và không biết nó có phải là cái gợi ý dành cho Philippines hay không. Mà họ đang liên tục có những con bài Akai ở trong các trận tiếp theo và thực sự hiệu quả thì tôi cũng chưa thấy nó ổn lắm thì phải, khi mà ngày hôm qua chính Philippines cũng đã để thua một trận đấu quan trọng rồi. Nhưng hiện nay thì họ cũng đang tiếp tục mang ra một lần nữa trước Myanmar để tìm kiếm một chiến thắng. Và vây cấm tiếp theo cũng đã bắt đầu với heo cớt à? Họ cấm đi một heo cớt khi đối phương đã có tướng đi rừng là Asia rồi. Tôi đang thắc mắc là con bài heo cớt này cấm đi trong vị trí đảo đường hay chăng? Bởi vì đảo đường với heo cớt thì cũng đã từng có, nhưng là trong rank nhiều hơn thay vì là trong giải. Thực sự là một lựa chọn cấm đang khá đặc biệt từ phía Philippines. Đổi lại bên Myanmar họ cấm đi cho mình Châu, nhưng con tướng dạng đảo đường đấu sĩ vẫn đang là thứ ưu tiên đến từ phía của Myanmar. Họ đang chống lại một khả năng bắt lẻ từ phía của đối phương. Nhưng để mà nói thì bây giờ Akai mà đẩy đi đảo đường thì cái việc cấm đi cả Châu hay là Khalid cũng sẽ không có nhiều ý nghĩa.
hai bên đang có những pha thăm dò nhau, bởi vì dù sao là những con tướng nó có thể là có nhiều lối đi khác nhau, biết đâu là một ASIAD đảo đường thì sao, và sau đó thì họ vẫn sẽ có một heo cất đi rừng. Vậy nên là cái việc Philippines họ đang suy tính tới nhiều hướng khác nhau là điều có thể chấp nhận được. Đấy, và cuối cùng sẽ cấm đi tiếp tục là một vị tướng đường giữa nữa với cái tiền độ IV. Sẽ là không còn nhiều pháp sư đường giữa đủ khỏe sau khi mất đi cả Jusin, mất đi cả IV, và hiện tại thì có lẽ sẽ còn một Kimmy chăng. Một Kimmy khi mà chơi một bài song sát thương tay dài cũng là ổn, nhưng quyết định ở đây sẽ là một con bài Ghost, một con bài Ghost sẽ được mang ra, và họ sẽ suy nghĩ tới việc là dùng một combo bắt lẻ và kết hợp mana huyền bí. Tôi vừa mới thấy bên phía team của Philippines họ cấm đi heo cớt thì tôi cũng ngờ ngợ ra, và tôi lên tra ngay lập tức thì hóa ra vị trí Drummer phía team của Myanmar là anh Trang Binh. Đây là từng là người cầm heo cớt gieo rắc nỗi sợ dành cho người chơi được kinh nghiệm, đặc biệt là người chơi cầm Lapu một thời. Và rõ ràng có lý do để bên phía team của Philippines họ cấm những con bài heo cớt này, rất nguy hiểm đến từ con heo cớt trong tay của Blink. Và bây giờ sẽ là lúc mà bên phía team của Myanmar bổ sung lại được cho mình cái vị tướng, đó là Marcel cùng với lại Lydia để thực hiện cái bài đánh thả diều. God đã được khóa vào. Ở God thì sẽ cần phải phối hợp thêm một vị tướng tanker để có thể là gây hiệu ứng khống chế nữa. Ôi, đây sẽ là Matilda. Ngày hôm qua họ đã đem Matilda kết hợp với Akai rồi. Vẫn đang làm một cái bộ khung mà nếu như ngày thi đấu đầu tiên chưa thi đấu với đại diện Campuchia thì tôi tin rằng là pick line-up nào Philippines cũng đánh được. Nhưng mà khi ngày thi đấu hôm qua xong, tôi bắt đầu thấy cái cảm giác là những cái vị tướng này chưa có một cái cách phối hợp với nhau một cách nhuần nhuyễn, ngoại trừ Akai với vị trí của bài Alot. Còn Matilda thì thực sự chỉ mang một cái tính chất là quấy rối và gây sát thương. Thật ra thì sát thương đến từ Matilda ở giai đoạn đầu là khá khỏe nhé. Có thể nói là niềm tin đã mất, đúng không? Niềm tin đã mất sau ngày thi đấu hôm qua giữa Campuchia cùng với cả tuyển Philippines. Nhưng thật sự thì đó cũng mới chỉ là một điểm trừ nho nhỏ mà thôi, chứ còn những gì mà Philippines mang lại vẫn đang là một cơn ác mộng cho các đội tuyển khác. Vậy nên ngày hôm nay chúng ta vẫn có thể tin tưởng vào đội tuyển này có thể đem tới những bất ngờ dành cho các fan hâm mộ. Nhưng Myanmar thì như đã nói, đây cũng không phải là một khúc xương dễ gắn và là một người đội tuyển cực kỳ kinh khủng. Vậy tại họ cũng đang có một line-up rất ổn với Lilia và Marcel được pick ở lượt 4/5 thì họ sẽ có đủ khả năng an toàn, họ có khả năng mở đấu tranh với cái khoảnh khắc hoàng kim. Và với Lilia thì khỏi nói rồi, một cái tướng rất dễ để sinh tồn nhờ chung cuối của mình giật ngược về. Còn đầu game thì Lilia cũng rất khỏe để có thể chơi xanh chín với God ở phía bên kia nhờ bộ kỹ năng đặc biệt của mình. Và hiện tại thì đang chiếu về khu vực rừng của hai bên, họ sẽ có một vòng rừng khác hẳn so với cả bản cập nhật trước, đó là hướng về những con bọ thay vì chọn cho mình cái con bùa. Và đây thì người chơi đảo đường của đối phương đã rình rồi, đã nhảy vào để gọi là soi tầm nhìn và có thể biết đâu phá được cái con tướng rừng của đối phương thì là tuyệt vời nhất. Nhưng chắc chắn một người chơi rừng chuyên nghiệp như là Nepo Museno sẽ không gặp phải điều bất lợi như vậy. Trong khi đó đường giữa tiếp tục là có giao tranh nho nhỏ với người chơi đeo là Crut mất đi gần nửa cái máu. Anh ta với một vài Matilda thì nó sẽ bắt đầu bệnh trở đi khi có level 2 với bộ combo đủ chuẩn với cái gọi là gió thiên mở đường để có thể là kéo đồng đội đi. Và tất nhiên là khả năng hồi phục cũng rất là ổn nữa. Đường trên thì cũng không có gì nhiều cả, họ đang đánh hòa đường với nhau. Quay trở lại với cả khu vực rừng thì anh chàng đây là Hansui đập thế cho ngắn đi. Anh chàng này thì cũng đang bắt đầu hướng về nóc combo còn lại cùng với cả Nepo Museno. Hai bên sẽ có cho mình cấp độ 3 sớm và bắt đầu chuẩn bị cho một con rùa sau 40 giây nữa. Đây là map bụi cỏ nguy hiểm và một phần nào đó thì cấm heo cớt cũng là hợp lý thôi, bởi vì vị tướng heo cớt sẽ khá ưa thích các cái bụi cỏ để có thể là ẩn thân bản hình, ẩn bằng cái chiêu một của mình, sau đó bất ngờ xuất hiện và cái sát thương. Đó là một cái lượt cấm an toàn ở giai đoạn đầu và bây giờ thì cũng đã khá là hiệu quả dành cho đại diện của Philippines khi họ đang có được cho mình cái thế trận không bị thua thiệt từ giai đoạn đầu game. Những tình huống kích được cái kích phá thế đến từ Viduya và nó bào máu vào Baquito, nhưng cái khả năng hồi phục đến từ Baquito với bảng cộng vẫn là có thôi. Ở pha cướp được cho mình, không, đó là cái con cua kinh nghiệm dành cho Viduya để anh ta sớm đạt được cho mình cấp độ 4. Và Thuya anh ta cũng đang đi tìm một cái cơ hội nào đó để có thể giữ chân các thành viên đối phương lại, nhưng rất khó dành cho vị trí của Marcel. Và rùa thần thì đã ra, còn Akai thì đã đạt được cho mình cấp độ 4 đến từ Nepo Musino. Bây giờ thì đã là lúc mà Pamico giữ vị trí để gây sát thương này, đang vòng ra đường tiến sau, chúng tôi chấm phá tìm kiếm được đó là Basia. Và rùa thần sẽ được bỏ bên phía team của Philippines chủ động đánh người trước. Chiêu cuối được sấy ra đến từ Pamico, nhưng sát thương đến từ con không, thật ra là con God thì đúng hơn, nhưng Baquito lại là nhiều sát thương hơn khi anh ta vòng ra đúng thời điểm và anh ta đang tấn công vào đội hình của Philippines. Và Myanmar đang có được cho mình 2 chiến công sau một tình huống mà Philippines bỏ rùa đánh người và thậm chí là còn Lydia là còn tốc biến vào trụ giật chiêu cuối ngược lại nữa, rất nhây đến từ bên phía team của Myanmar. Họ thành công thắng lợi giao tranh ở giai đoạn đầu và có được cho mình cái rùa thần. Philippines đang gặp vấn đề gì thế này? Có thể nói là toàn thắng từ Myanmar luôn. Họ có 2 mạng, có 1 rùa. Đây là 3 chiến tích dành cho Myanmar ở những đầu tiên.
Một tình huống mà Papico anh ta sấy hơi muộn và không thể kết liễu được người chơi Sui ở phía bên kia, nên cái điểm trừ đó khiến cho cái phần đội hình chúng ta vỡ hoàn toàn. Chúng ta cũng xem lại pha replay vừa rồi, pha sấy nó không trúng quá nhiều người chơi mà anh ta chỉ tập trung vào người chơi ASIAD thôi. Nhưng nên nhớ rằng ASIAD có lớp kháng phép tự nhiên khá là khỏe, nên là đầu game một Papico với gót không nhiều đồ nó rất khó để kết liễu một con bài ASIAD phía bên kia. Và tự dưng là khi có thêm hơn người, có thêm một lượng sát thương từ các con bài khác nhắm tới thì một Akai sẽ không đủ sức hứng chịu để có thể duy trì cho tình huống combat, và anh ta đã phải nằm lại một cách khá đáng tiếc. Và hiện tại thì cũng sẽ phải bắt đầu lại với khu vực rừng của mình để có thể hồi phục lại được kinh tế trước một tình huống bị thua khá nặng trước đội tuyển Myanmar. Và ở đây sẽ là khả năng khó chịu của người chơi Marcel, chỉ cần lướt qua lướt lại và chụp ảnh ngoài đó thôi thì anh ta sẽ có khả năng kết liễu đối phương của pha top mid của Vienna, nhưng đang bị quay đến từ cả Thuya cũng như là Sui. Tuy nhiên thì đã có người đội của mình là Matura đã tới rồi, chỉ cần một chiếc gió thiên mở đường thôi sẽ có thể kéo đi Vienna vào vùng an toàn, nên chắc chắn là Myanmar không muốn mạo hiểm ở trong tình huống này. Họ biết rằng một con Matura nó khó chịu như thế nào, nên thôi chúng ta cứ tạm thời rút về nhà để có thể đảm bảo lợi thế ở đầu game đã cướp được thay vì là mạo hiểm. Và tiếp tục là chiếu sang khu vực đường trên đi. Tôi thấy đường trên bắt đầu có ganh này, một bài gọi là Alot đang bị ganh bởi Basia của Sui, nhưng rất nhanh thôi Alot cũng có khả năng là lướt đủ tốt để có thể lùi về gần trụ và tránh đi những con hủy diệt của Paquito. Đánh không hề thua thiệt một chút nào với đại diện đến từ đội quốc gia Philippines. Myanmar đang có một cái bộ mặt khác hẳn, chắc là họ cũng có va chạm với đại diện của Campuchia rồi. Và họ thất bại, thiệt ra thì thất bại với tỷ số là 2-1 thôi chứ không phải là thất bại trắng 2-0. Và đúng thực sự là như vậy. Đây là cái cách mà Myanmar lối chơi vẫn đang rất đồng đều với cả 5 thành viên đến từ Yangon Collective Court. Nhưng đừng quên, Philippines là một đội tuyển có dày dặn kinh nghiệm và họ sẽ có những cái cơ hội để có thể quay trở ngược lại và thi đấu rất nhanh nếu như bên phía đối phương mắc sai lầm. Một tình huống Paquito lao vào, đại bàng gió thiêng mở đường được kích hoạt và người được kẹt lại đó là vị trí của Paquito. Anh ta phải mất đi trong cái tốc biến nữa từ Hetero để rút lui khỏi cái lượng sát thương đến từ Papico. Mỗi lần giao tranh là Papico luôn luôn là người chủ động sử dụng trong một cái chiêu cuối trước. Anh ta chiếu thẳng vào bất cứ vị trí nào đến từ đối phương để làm mềm. Anh ta chỉ cần có nhiệm vụ đó là làm mềm và đẩy lui các vị trí bên phía team của Myanmar ra khỏi vùng rùa thần mà thôi. Philippines rất tập trung vào các mục tiêu lớn, nhưng cái mục tiêu đầu tiên thì họ đã không kiểm soát được, và mục tiêu thứ hai nào sẽ cần phải cố gắng nhiều hơn. Lao vào một tình huống bánh xe, giữ chân làm chó liên tục và gió thiêng mở được tiếp tục kích hoạt đến từ vị trí của Matida. Rất nhiều lượng sát thương, Trung Tư chỉ phán quẹt về được một mình Basia mà thôi. Bên phía team của Philippines mất rất nhiều các chiêu thức quan trọng, họ sẽ cần phải cân nhắc bỏ đi cho mình con rùa thần này bởi vì gót không còn chiêu cuối. Matida tương tự là như vậy, nhưng Nepo Busendo bảo rằng không. Còn tôi ở đây tôi vẫn sẽ có thể trừng phạt được. Đúng là người chơi đi rừng đang là top 1 của Momo Lương Cực Bang Bang. Đâm ra thì đúng một trong từng tình huống mà Myanmar họ sơ sẩy thôi, họ mất tập trung thì Akai trong tay của Nepo Busendo đã quay trở lại với một tình huống trừng phạt và lấy được cho một con rùa thật thứ hai, tiếp tục tiến qua với lợi thế về người và bộ kỹ năng đã hồi lại, giữ chân, và đó là một tình huống cướp luôn cho mình cái bùa cam trước khi mà có một cái tình huống gió thiêng đến từ Batida để rút lui về. Ở pha trước đó tôi thấy rằng là Papico đã hồi trục cuối rồi, nhưng quyết định của anh ta là không tham gia giao tranh nữa mà chỉ để cho một mình người chơi đi rừng là Nepo Busendo lao ra rồi mà thôi. Và thành công vẫn đang là rất tốt từ người chơi này. Một pha đó lại bằng trong lượng từ Matura nhắm tới anh chàng phía sau là Thuja, và Vienna phải solo kill cùng với cả Glot, nhưng không sao cả. Sát thương từ Glot là không đủ để kết liễu với cái đầu công phá. Đường trên phải đầu tư đến từ người chơi Vinuya để né đi combo từ Paquito cũng như là Basia, nhưng có vẻ anh ta vẫn đang tham vọng ở lại sau khi mà Nepo Busendo lên tiếng bảo là tự tin đi bạn ơi, tôi tới rồi. Và con cần đã dí vào thẳng người chơi Square ở đây. Tuy nhiên sát thương đang là hơi thiếu, trụ bị phá hủy, trụ tử phá tung ra đẹp trúng hai người chơi và có mạng của Hatu Sui. Sau đó nhắm tới người chơi ở đây là anh chàng HTO. Anh chàng này thì đang khá là khỏe với KD20, nên có vẻ là sau khi mất hết chỗ cuối rồi, phía Philippines sẽ không muốn đuổi theo sâu làm gì cả. Đuổi theo bây giờ sẽ gặp nhiều thua thiệt hơn thay vì là có thể tìm được những cái thành quả xứng đáng. Đặc biệt là trụ họ đã mất, họ mất đi cái trụ đường trên, và như vậy thì cái tầm nhìn cũng như là những cái lớp bảo kê dành cho Minuja cũng không còn là nhiều nữa. Đường giữa thì cũng đang một pha bắt lẻ vào vị trí của Papico, nhưng với Matilda chỉ cần tung nhẹ ra cái nó thức mở đường thôi, tất cả đều gọi là giải tán đám đông. Một bên thì có Papico, một bên thì có Paquito. Lâu lâu giao tranh cũng khá là rối. Nhưng rõ ràng thì Papico là vị tướng pháp sư mà có lượng sát thương ở giai đoạn sau rất là khó chịu, nhưng bây giờ là vấn đề là họ pick con Batida này rất khó khăn. Đó là một tình huống mà thằng Hoàng Kim đặt sai. Batida có đại bàng trao liệm đang rút lui về, nhưng tốc độ truy bám theo đến từ bên phía team của Myanmar là rất gắt cao. Họ quyết tâm để có được cho mình tình huống đổi người. Người chơi Rammer phía team của Philippines hy sinh, và trong thời gian đó thì sẽ là con rùa thần tiếp theo, rùa thần cuối cùng thuộc về đại diện của Philippines, và đánh đổi lại thì sẽ là một trụ dành cho xạ thủ Glot nhá, đến từ Linau.
vẫn sẽ là một cái điều kiện rất tốt dành cho xạ thủ Cloud đến từ bên phía team ở Myanmar. Con rùa vừa rồi nó cũng kéo thêm một cánh đường trên nữa thuộc về vị trí của Bang Quito. Như vậy là một rùa đổi 2 trụ vẫn đang không phải là con rùa quá lời, thậm chí là còn lỗ dành cho đại diện của Philippines. Thật ra là cái trụ đường trên là nổ từ trước rồi, từ cái pha mà ganh vào vị trí của người chơi Squee thì đã nổ trụ rồi, và hiện tại chỉ nắm thêm một trụ đường dưới thôi, chứ không hẳn là mất thêm quá nhiều trụ ở pha trước đó. Và nhìn về lượng tiền cách biệt nó không phải là con số quá lớn, hai bên đang khá cân kèo, và hiện tại thì HTOO đang là người bị nhắm tới. Anh cái này có thể gặp là cái kiểu dạng vô cực đấy chứ. Quả như HTO khá giống cái hình vô cực. Và hiện tại thì người chơi Nepomuceno vẫn đang đi canh và cướp rừng khá ổn. Anh ta muốn cướp đi những cái con bùa từ ASIAD, nhưng có vẻ là này là thất cạn bại mất rồi. Vienna được đảo lên cánh trên để có thể đẩy đường và né đi mũi nhọn từ cái khu vực hang lốt. Đây là nơi mà giao tranh có thể nổ ra bất cứ lúc nào, nên cái việc đẩy một xạ thủ xuống đó sẽ khó mà được farm. Và hiện tại thì Philippines cũng đang chưa có những tình huống nào bắt lẻ quá tốt cả. Họ vẫn đang co lại một chút để chờ đợi một tình huống tốt hơn, có thể là chờ đồ từ Vienna, khi mà anh ta cũng đang chưa có nhiều tài nguyên lắm và sẽ thua thiệt một chút cấp độ nhỏ nhỏ so với cả Linaung. Ở trước đó tôi thấy rằng là cấp độ của Vienna thua khoảng nửa cấp so với cả Linaung, nên họ đang chưa thực sự tự tin và chỉ điều Nepomuceno để đi gọi là khuấy đảo các khu vực khác mà thôi. Và hiện tại đang muốn ganh vào vị trí của người chơi Paquito ở đây, rất đông quân lao tới, nhưng người chơi này cũng đã tự tin có thể đứng cao vì anh ta còn trụ, anh ta chỉ cần lùi nhẹ về cái trụ của mình thôi và chờ đội tới cứu là mọi thứ sẽ cũng không đâu với đâu cả. Và hiện tại hai bên đang khá bế tắc, bởi vì cũng không ai có tướng bắt lẻ đủ mạnh này, rồi sức mạnh tổng thể cũng không phải là quá vượt trội. Họ không thể tổ chức một pha giao tranh 5 năm gọi là đủ tự tin, và sẽ phải chờ một cái ngòi nổ như là lốt hay là rùa, và sau 15 giây nữa thôi thì nó cũng sẽ hồi sinh. Vẫn là cái phong cách vừa đánh vừa nhái emote đến từ Nepomuceno. Bây giờ thì họ đang ở một cái mức độ là thật ra thì tạm chấp nhận được với cái khoảng cách chênh lệch tiền thì không chênh quá nhiều, vài trăm vàng thôi. Và cái thua thiệt nhiều nhất sẽ đến từ các khu vực phần đường và mục tiêu được gỡ lại, đâm ra là cái khu vực phần đường nó cũng sẽ bị chững lại một phần nào, có lượng tiền được gia tăng dành cho đại diện bên phía team của Myanmar. Lót đã ra và bây giờ thì bên phía team của Philippines đang tìm một cái cơ hội này, một tình huống đi cầu trúng vào đó là Lót trong tay của Lin Aung, nhưng rõ ràng là cũng không có cơ sở nào để có thể sử dụng cho mình một cái trung tâm chạm phá kết hợp tốc biến đến từ Vidoya cả, khi đối phương cũng vẫn đang còn rất nhiều cái nhân sự của mình ở khu vực cánh đường giữa này. Tiến ra kiểm soát từ cho mình là khu vực hàng lót. Khi mà Lót đã có đồ thì cái vấn đề ở trong giao tranh sẽ là ổn, nhưng bên kia thì Kare cũng đã sắp sửa đặt cho mình món trang bị lớn thứ 3 và khả năng diệt tanh đến từ Kare hoặc là ăn lót khá là nhanh nhá. Akai bị phát hiện rồi, Nepomuceno bị đóng băng lại, một tình huống mà lót đang được kiểm soát đến từ bên phía team Myanmar. Có con quay ẩn cân nhưng lót vẫn được trừng phạt đến từ Basia. Và anh chàng Squid đã có được cho mình con lót đó, nhưng đánh đổi lại thì bên phía team của Myanmar đang phải cố gắng chạy đi. Họ mất đi cho mình đó là VIE rồi, và sau đó sẽ là vị trí của Basia. Bên phía team Philippines vẫn có thể rút lui ra được. Paquito cố gắng đấm vào, anh ta đấm bóc không thắng nhưng anh ta thiếu sát thương và khả năng thả diều từ Lydia cũng là chưa đủ khi gió thiềm mở đường đưa vị trí của anh chàng Nepomuceno về với vòng tay của đồng đội. Đó là một tình huống mà Delan Wood đã cố gắng giúp cho cái việc mà bên phía team Philippines không mất người thành công, và họ đã làm chậm đi cái nhịp mà đã có lót và nhịp đẩy đến từ bên phía team của Myanmar. Có thể sẽ là có lốt chết chay luôn, khi mà lốt vừa mới ra tới khu vực gọi là sông thì đã bị clear hoàn toàn rồi, và thế trận vẫn đang là rất cân. Chỗ này có thể thấy sẽ kéo dài khoảng tầm 20 phút là cũng có thể. Chúng ta nhìn lại pha vừa rồi, mặc dù là Chuya cũng đã chạy rất nhanh với con bài Masil cùng với cả tốc biến nhưng chưa đủ. Sau đó là tốc biến ngược lại của Yuya. Ta sẽ chờ đợi một chút thời gian nữa để cho đến phía team của Myanmar có được cho mình cái tình huống tiếp theo, khi mà họ đang tiếp tục quay quanh khu vực đường giữa khá là nhiều. Họ đẩy đường ở khu vực cái trên với Paquito và đợi thời cơ lính được giam ở một mức độ khá là cao, khiến cho đại diện của Philippines nếu muốn farm ở thời điểm hiện tại cũng sẽ cần phải kéo ra hai cánh, và như vậy thì bỏ trống một khoảng trống đường giữa. Đang có được cho mình một cái trụ thấp báu đến từ Philippines, họ có thể cân nhắc bỏ đi cho một cái trụ này, nhưng trong thời gian bỏ đi thì chắc chắn sẽ mất đi cho một cái lượng tầm nhìn rồi. Marcel lọt ra vòng phía sau, đó là thời khắc hàng kim trúng được 3 người, nhưng đại diện của Myanmar thì lại không có cơ hội để có thể tràn vào, bởi vì các chất tướng của họ đang không thể nào phát hiện được vị trí của Nepomuceno ở đâu, và nếu như họ mạo hiểm băng vào sâu thì chắc chắn sẽ là tình huống mà Akai phá tan thì cái hiệu ứng băng cản lên. Đó là một cái tình huống quyết định an toàn đến từ bên phía team của Myanmar. Họ hài lòng khi có được cho mình một trụ với một khả năng giữ chân đến từ trừ cuối thằng con kim của Marcel. Đúng vậy, một cái trụ cũng đã là đủ hài lòng rồi. Bây giờ tiếp tục đang muốn mở đấu tranh vào vị trí của Nepomuceno. Sát thương là khá lớn, mất đi nửa cây máu rồi. Akai hiện tại đang có quanh cân nhưng sẽ dùng để chạy về mà thôi. Chúng ta phá ba người khá đẹp, xấy ra bắn thần bí, nhưng sát thương đang chưa ăn nhập với nhau.
và mọi thứ đang chưa thực sự có hiệu quả nào quá lớn cả. Hai bên vẫn đang giữ 5 thành viên, nhưng đổi lại trụ đường trên đã bị lính phá hủy từ phía của Philippines. Họ đang có được một chút lợi thế tự nhiên sau một khoảng thời gian khá là dài, nhưng tổng thể thì vẫn đang là cân vì lượng tiền nó chưa bao giờ quá được 2.000 vàng cả, cao nhất chỉ là khoảng hơn 1.000 vàng dành cho Myanmar thôi. Và đây đã là phút thứ 13 rồi, họ đang không biết làm cách nào để có thể là mở đấu tranh thật sự đẹp cả. Sát thương là một vấn đề, khống chế cũng là một vấn đề. Ở phía bên kia thì có một con bài Marcel thì sẽ có thể khống chế đủ lâu, nhưng tốc độ vào của họ đôi khi cũng không theo kịp của con Marcel chạy rất nhanh. Trong khi đó thì họ có cả Akai từ phía của anh chàng Nepomuceno nữa để có thể là phá tan combo của Basia hay là Pakuto lao vào. Nên câu chuyện hiện tại là họ vẫn đang phải chờ làm sao có một lỗi lầm từ người chơi đi lẻ nào đó, thì lúc đấy sẽ là cái thời cơ dành cho cả hai đội tuyển để nhắm tới các khu vực công trình của đối phương, hoặc sẽ là một combat lốt tiếp theo sau 7 giây nữa. Lốt trước đó thì Nepomuceno đã bị khống chế bởi cái thế hoàng kim khá tốt từ anh chàng đảo đường phía bên kia, và lần này thì Nepomuceno sẽ cần phải đặc biệt chú ý tới anh chàng đảo đường đó là Marcel và không để bị khống chế. Chứ bây giờ cấp độ lúc trước tôi ý là hơn nhá, và hiện tại cũng là như thế. Nepomuceno vẫn đang hơn cấp độ so với cả người chơi Square, và anh ta hoàn toàn có cơ sở để trừng phạt cướp lốt được đấy, nhờ lợi thế đó. Nhưng tí nữa sau khi mà anh chàng Basia lên được 15 thì cũng chưa chắc là lợi thế đó sẽ giữ nguyên. Hiện tại thì đang muốn ăn lốt nhanh rồi, khi mà Philippines đang để mất đi hai người phía đường trên, xảy ra góc độ khá đẹp và thấy không học kim bật lên, không chế được con bài Nepomuceno, và như vậy thì Basia ăn lốt thoải mái dễ dàng. Bây giờ chỉ cần quay lại ăn lốt người trên rừng mà thôi. Nhưng khi mà Viana cùng với cả Delaware tới, mọi thứ đang nằm trong kiểm soát của Philippines, bắn rất đã với con kép của mình, nhưng sát thương hình như đã hết sau khi mất hết thì phải. Tuy nhiên tôi đã hơi sớm rồi. Linh An không đủ khả năng để có thể là cân lại cặp đôi này, và họ mất đi tất cả các thành viên của pha quét sạch dành cho Philippines. Nhưng đổi lại họ có lốt, và lốt vẫn đang đi về ở khu vực cánh trên. Nhưng như vậy thì khu vực cánh dưới đang sẽ mở toang ra dành cho Philippines. Họ bắt đầu có những công trình tốt hơn, và thậm chí có thể hy vọng về một trung cấp nếu như mà tốc độ clear đủ nhanh. Nhưng hiện tại có lớp khiên vàng nha, họ sẽ bung không, đây phút 14 rồi, hết khiên vàng rồi, sẽ là có một trung cấp luôn dành cho Philippines. Như vậy là rất lời. Dù rằng mất đi lốt nhưng họ là người có lời hơn so với cả Myanmar ở phút thứ 15. Trong đúng một tình huống giao tranh thôi, chúng ta thấy được là con lốt này nó quá đắt đến từ bên phía team của Myanmar. Họ bị quét sạch toàn bộ đội hình, và trong một cái góc giao tranh Viana được gây sát thương và anh ta sống sót với cái lượng sóc ảo ốc đảo đến từ bên phía của đến từ con bài Martina tại BA Group. Anh ta bắn trả ngược lại, Pakuto đầu tư cả tốc biến nhưng vẫn bị đốt đánh theo đến từ các đòn đánh nội tại của Carrier. Xem lại pha này, một cái thời khắc kim đẹp đến từ bên phía VIE và đóng băng được đó là con Lakai trên tay của Nepomuceno, không cho anh ta trừng phạt trong lót. Nhưng trong khi mà hết thời khắc hoàng kim thì bên phía đối phương họ tập trung rất nhiều vào khu vực lót rồi, và con quay hình cân đẩy rất đẹp vào tường, có cung thần phong. Đó là một tình huống mà Vietnam cũng có cung thần phong và một cái giáp đến từ cái ốc đảo, và chỉ cần đó là Vienna còn sống thôi là lượng sát thương đến từ bên phía team Philippines vẫn đang còn rất là vượt trội, và họ đã thành công có được cho mình một đường lính cường hóa, một đường lính bảo vệ nhà chính từ bên phía team của Myanmar sau khi mà mất đi cho mình cái lót đó. Thế tiền bỗng dưng quay trở lại dành cho đại diện của Philippines với 1.800 tiền, và bây giờ Philippines dường như không còn thua thiệt so với đại diện của Myanmar là bao nhiêu. Vậy họ đang lợi thế hơn với gần 2.000 tiền rồi, và với một con lốt và với một công trình thì sự so sánh hiện tại đang là lợi thế hơn cho Philippines rất nhiều. Họ sẽ chỉ cần đẩy thêm cánh trên là họ sẽ có một cái thế gọng kìm khiến cho Myanmar khó có thể đẩy được ra các khu vực quan trọng khác như ở lốt thứ 3 sau 50 giây nữa thôi. Và lúc này là lúc mà Nepomuceno vẫn đang thực sự tự tin, anh ta chỉ cần lao đến đây rồi bắt lên được chỉ của người chơi Linh Aung, và suýt nữa thì anh ta đã phải nằm xuống. Anh ta tự tin với cái ảo quay chiều của mình cùng với cả tốc biến, nhưng một pha khống chế nhẹ nhàng kết hợp thêm với mắt hồn bí của Papico, tí nữa thì anh ta đã trở thành tội đồ ở trong ván thi đầu tiên này. Còn đấy mà mất đi Liên Ông thì thôi, coi như là cái trụ đường giữa này cũng mở toang ra dành cho Philippines rồi, và mọi thứ vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát của đội tuyển Philippines. Thực sự để mà nói thì Philippines họ nổi tiếng với những pha lật kèo, những cái pha gọi là ra vào chuẩn chỉ hơn so với đa phần đội tuyển khác. Có thể đầu game họ thua, có thể họ mất nhiều lợi thế ở đầu game, nhưng khi giữa game và cuối game lượng đồ dành cho carry của họ đủ thì mọi thứ bắt đầu xoay chuyển phần nào, và tôi mong rằng là họ vẫn sẽ có thể giữ được phong độ đó cho suốt giải đấu này để không khiến cho các gọi là người xem thất vọng. Có một cái emote khá đẹp, đó là emote hình như trong đợt kết hợp với lại một hãng gà nào đó. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cái tình huống tranh chấp ở phút thiệt thứ 17. Lót đã ra, đây là con lót đã bắt đầu có tín hiệu là nó cường hóa và nhiều hơn. Lượng sát thương phép đến từ Bolivia sẽ bị hạn chế thì khá là nhiều, khả năng son lính vẫn là còn. Bên phía team của Philippines thì họ đang có con Akai cấp độ 15, như vậy thì cạnh tranh trừng phạt sẽ không là 50-50 thôi. Quan trọng là bên phía của Philippines thì lại carry quá xanh 4-0 trên người, và đường dưới nhá.
một tình huống mà anh chàng Teto đang biến về, rất may anh ta không di chuyển ra để có thể đón lính. Nếu đó là một tình huống di chuyển ra chắc chắn sẽ có một cái đại bàng trào lịa kết hợp với lại khóa kép đến từ Carrier để gây sát thương vào và hạ gục đi ba Quito, mở ra cơ hội để có thể có lợi thế về người và thiếu hụt sát thương đến từ Myanmar là cái điều chắc chắn. Tiếp tục rình rập, ba Quito đến từ anh chàng Teto đang là mục tiêu được lựa chọn ngắm tới khá là nhiều, trong khi đó thì ba thành viên còn lại đến từ Philippines họ sẽ chia ra để có thể kiểm soát được cho mình cái khu vực hàng lót. Khi mà Nepomuceno vẫn còn quay cân, vẫn còn đó là Akai thì chắc chắn 100% bên phía team Myanmar sẽ không mạo hiểm để có thể kiểm soát được cho mình con lót này một cách nhanh chóng, bởi vì độ ăn của nó cũng không phải là quá nhanh. Nhưng bây giờ thì một công phá được xảy ra, đây là cũng đi lạc rồi, sát thương là rất nhiều. Viana tốc biến theo bắn gục đi, đó là vị trí của Marcel. Mỗi bên đều đánh đổi người chơi Rammer của mình, nhưng đã kéo theo một cái vấn đề nữa là Viana đã mất đi cho một cái tốc biến, đâm ra những tình huống tiếp theo anh ta sẽ cần phải giữ vị trí nhiều hơn, bởi vì cái khả năng gây sát thương đến từ ba Quito còn tốc biến trên người là rất là lớn. Và trong thời gian đó thì Viana cũng đã đầu tư cho mình luôn cả cái cung thần phong tốc biến lên, trung tướng chạm phá quẹt về con quay cân ngay thời điểm mà lấy luôn kiếm bất tử đến từ Basia. Không, đó là ba Quito thì đúng hơn. Nó test lên bảng đếm số rồi, lợi thế với người đang có, mất con quay cân thì Basia đánh bật trở ngược ra, và các thành viên phía team của Philippines vẫn còn đủ cái lượng combo trên người, đổi luôn cho mình thành cái khiên bất tử đến từ vị trí của Viana. Và lót đang được kiểm soát đến từ bên phía team Philippines, chiêu cuối đến từ Basia đã được đầu tư, khả năng làm mềm đến từ con bài gốt vẫn là có, và lót đang được ăn. Basia còn ở tuyến ngoài, phát hiện được vị trí của Clot rồi, lao vào hơi tự tin đến từ Vidoja. Anh ta là một cái bài án lốt có đủ khả năng cơ động để rút lui về với cái pha kích pha thế của mình, và bên phía team của Myanmar đang không vào được. Lốt sẽ có dành cho đó là Carrier trong tay của Viana. Philippines giành cho mình cái thắng lợi ở khu vực hang lốt và họ sẽ rút lui về với cả 5 thành viên và không mất đi bất cứ ai. Một rừng nhưng mà đôi khi vẫn phải nhờ tới xạ thủ để ăn lốt, không phải lần đầu mà là rất nhiều lần rồi. Và không phải ngày hôm nay đâu, hôm qua cũng thế. Mặc dù là không hề có sự cạnh tranh của cái team ASIAD nhá, nhưng mà anh ta vẫn trừng phạt xịp cái ở đó hay thật đấy. Và may rằng là Vienna vẫn có thể gọi là giữ được con lốt này cho đội tuyển Philippines. Lại đi chơi xa xa rồi. Của Nepomuceno, anh ta tự tin cho mình là có cái bất tử nên anh ta dạo chơi vào rừng của Basia và rất may không để lại hậu quả gì cả. Trong khi đó hai đường cũng đang bắt đầu đẩy lính cao lên, lốt đang di chuyển ở khu vực đứng dưới nơi mà trung cấp không còn. Cung thần phong bắt đầu được đầu tư đến từ vị trí của LAO như là cái chiếc khát để có thể là giao tranh pha dài hơi hơn. Hiện tại thì khả năng hồi tốc biến cũng đang là gần tới rồi, sẽ là một pha combat rất mạnh dành cho Philippines khi họ có cả đốt cường hóa, họ có cả đủ phép bổ trợ. Trước đó có thể thấy rằng là Vienna mất đi tốc biến, họ sẽ gặp nguy hiểm cho những hướng bị lao vào, nhưng bây giờ mọi thứ đang sẵn sàng để kết thúc pha thiếu này dành cho Philippines nếu như họ không mắc sai lầm vào. Đang chủ động lao ra đó là Nepomuceno, lốt đang được đánh nhà và nó đang khá trâu. Video lốt cường hóa, Fabico có bắt đầu tiên với Basia và sấy quá đẹp và mọi thứ đang nằm trong tầm kiểm soát. Một con Carrier bắn cực kỳ dễ dàng, không ai ngăn cản anh ta cả, và kể cả khi ngăn cản được thì anh ta vẫn còn cái bất tử, và anh ta chỉ cần ngồi dậy bắn nhà tiếp là xong, vì lốt vẫn đang còn là nguyên. Đúng rồi, và cái vấn đề là cái thời khắc kim đến từ vị trí của Marcel thì nó lại không đóng bằng cái chiêu cuối của God được, và nó còn đảm bảo cho God xoáy một cách an toàn và không ăn sát thương, rất là khó chịu. Và đó là tình huống mà đại diện của Philippines sau khi có được cho mình cái lót và thắng lợi ở giao tranh trước đó, họ đã kết thúc ván thi đấu ở phút thi đấu thứ 20. Và sau một tình huống giao tranh dài hơi thì cuối cùng Philippines đã có được cho một cái chiến thắng, mặc dù thì Myanmar cũng đã tạo được rất nhiều cái áp lực khó khăn ở giai đoạn đầu game. Vâng, hơi khác biệt với cả Indo một chút. Indo ngày hôm qua thì họ toàn đánh kiểu hủy diệt đối phương trong 10-12 phút thôi. Và Philippines thì cũng là một đối cứng, đội tuyển được đánh giá còn cao hơn cả Indonesia cơ. Nhưng bằng một cách nào đó thì họ đang đánh hơi chắc cốc quá. Họ đang pick đội hình không có khả năng đàn áp sớm đối phương, mà toàn là những con bài kiểu late game rồi Akai, Carrier. Nói chung là họ cũng không có những cái mũi nhọn nào đủ mạnh để có thể là hủy đối phương sớm. Nhưng thôi thì ăn chắc mặc bền, họ vẫn đang cần phải tìm kiếm đủ số điểm để đi tiếp, và đôi khi phải tranh giành cả cái quý vị đầu bảng. Nếu họ thắng được Indonesia trong một kèo đấu gọi là thẳng mặt thì họ vẫn có cửa để tranh cái vị đầu bảng. Còn nếu như họ thua được cả Indonesia thì họ cũng sẽ chỉ có thể đạt được cao nhất là vị trí nhì bảng mà thôi. Đúng rồi. Với đại diện của Philippines thì thực sự là chúng ta đang hơi thất vọng một chút về cái cách thể hiện của họ, nhưng mà không sao. Hôm nay họ đã bắt đầu lấy lại được cho mình cái phong độ với Vidoja, với cái bài Alot phần nào đó xóa đi cái dớp đến từ cái bài Alot này, đúng không? Xong mất 1-2 không? Xong mất 1-2 không? Cái này thì thế 2-1 vẫn còn nguyên chứ không phải 1-2 nữa. Nên là chúng ta cũng chưa chắc chắn được nha. Bên phía tiệm Myanmar vẫn đang là một đội tuyển để mà nói thì cái việc cạnh tranh với đại diện của Philippines khá là cân bằng, và họ chỉ thất bại ở trong những tình huống ra quyết định ở giai đoạn sau mà thôi. Rõ ràng thì cái đội tuyển kỷ luật hơn hay là lối chơi tốt hơn đến từ Philippines vẫn đang là đội tuyển vượt trội hơn rất là nhiều, và chúng ta sẽ cần phải có thêm cho mình ván thi đấu thứ 2 hoặc thứ 3 để có thể phân định được giữa đại diện của Myanmar cùng với Philippines đội tuyển nào sẽ có được cho mình cái điểm thắng chung cuộc. Nhưng mà cái niềm tin
của tôi đến từ đại diện của Philippines bắt đầu là lung Lung lay lay. rồi. Bắt đầu lung lay rồi. Lúc này là đúng thôi, bởi vì họ đã từng thua trước Campuchia và hiện tại thì họ còn suýt thua trước Myanmar bởi những tình huống mà tranh cướp mục tiêu lớn chưa phải là quá tròn trĩnh và chuẩn chỉ. Basia của anh chàng Hattusui này cũng đánh rất tốt. Anh ta có thể là thua một cấp độ nho nhỏ so với cả Nepomuceno, nhưng anh ta có những pha trừng phạt từ đầu game cho tới cuối game gần như là đều ổn cả, trừ khi là anh ta bị auto tranh thôi. Ở pha cuối khi mà nó cường hóa là anh ta bị auto tranh rồi, anh ta cũng không thể tiếp tục tranh cướp được với một Akai cùng với cả Vienna đã có quá nhiều đam. Trận này thì kiểu như là Lina anh ta không được chăm sóc kỹ nên là lượng tiền của anh ta thua tới 2.000 và đó sẽ là một pha đổi đồ có lợi dành cho Vienna. Và tự nhiên một pha đổi đồ thế là đủ để cho Carrier bắn thẳng tay ở trong pha có bắt cuối, anh ta chẳng cần phải nghĩ gì cả. Và đặc biệt là khi mà có thêm cả đội cường hóa như là một thành viên thứ 6, nó còn mạnh hơn cả Paquito ấy, tôi nghĩ vậy. Độ máu trâu rồi sát thương đánh nhà, các kiểu nói chung là đều khỏe. Và khi mà được hộ tống bởi 5 thành viên thì lốt nó lại càng được cường hóa, nên là với một vở đấu không có kháng đép nhà khỏe như là Myanmar thì họ cũng đã phải chấp nhận một trận thua đầu ra quân. Và ở đây là cái phần so sánh về sát thương giữa hai đội tuyển. Đam deal thì nó cũng khá là cân, rồi đam nhận vào cũng không kém nhau là mấy. Nói chung là đây là một trận đấu tôi nghĩ rằng không có một bên nào thực sự là hủy diệt nhau cả, và như vậy nó sẽ là sự cấu thành cho một trận đấu rất hay, rất căng thẳng và rất khó đoán. Đúng rồi, nếu mà xét về cái tính căng thẳng thì rõ ràng là hai đội tuyển này vẫn đang ở mức độ có thể nói là 5 ăn 5 thua, không hề bị một chiều hay là lép vế hơn. Và chúng ta cũng sẽ trông chờ vào các cặp trận đấu tiếp theo cũng tương tự là như vậy. Đây là bảng đấu A nơi mà có ít nhất là 7 đến 8 đội tuyển ra quân, nên đâm ra là cái lượng slot chỉ cần vào được trong top 5 đội tuyển thôi là chúng ta sẽ có một cái vé để đi tới Nhật Bản và tham dự đại hội ASIAD rồi. Và đó chắc chắn là cái điều mà đội tuyển Philippines đang nắm rất chắc khi ngày hôm nay họ chỉ cần thắng đại diện của Myanmar, sau đó thắng tiếp đại diện, nếu cơ hội nhá, thắng được đại diện của Việt Nam chúng ta thì đấy, họ lại tiếp tục ở trong vị trí top 5 thôi, rất dễ dàng. Còn cái điều mà họ có được top 1, top 2 hay không cũng thật ra cũng không quan trọng lắm. Họ đánh làm sao cho nó vừa sức và tiết kiệm bài để có thể là đi sâu hơn tại các vòng trong cũng được. Bởi vì thì top 1, top 2 thì nó cũng như nhau thôi, trong top 5 là được. Tôi tưởng là top 1, top 2 thiếu né bảng nhau chứ, kiểu như top 1 gặp top 2 của bảng kia thì cũng là một lợi thế chứ. Không, thật ra là Philippines họ cũng đâu có ngại ai đâu. Công nhận nhiều gặp nhau sớm quá thì cũng ngại đấy. Giống bình luận viên nào đó từng nói là ai gặp đội tuyển Philippines cũng là chuối phi thôi. Nhưng mà thật ra thì khi mà chúng ta thấy rằng cái việc xếp bảng ở bảng đấu này là có cả Indo, có cả Philippines rồi, thì kể cả khi họ có nhất nhì bảng thì đối thủ gặp cũng không phải là nhau nữa. Họ sẽ gặp phải các đối thủ ở bảng khác, có thể là A, C hoặc D thôi. Nên là câu chuyện mà chúng ta đang chia sẻ nó cũng không hẳn là quá quan trọng. Và kể cả là Malaysia nhá, đây là cái bộ ba gọi là mạnh nhất, gần như mạnh nhất rồi ở trong khu vực Đông Nam Á của chúng ta, và rất đen là chúng ta lại nằm trong khu vực đó. Nên là chúng ta cũng sẽ phải gọi là hứng chịu những cái trận đấu phải nói rất căng thẳng, nhưng đôi khi đó lại là kinh nghiệm quý giá. Bởi vì chúng ta nếu như cái điều đáng tiếc nhất là gì? Đáng tiếc là còn không được tham gia đối đầu với cả các đội tuyển hàng trên cơ. Như nếu chúng ta thua kiểu thua mỗi Cam, thua mỗi kiểu Thái Lan, thua các kiểu đội tuyển khác mà không được gặp Philippines hay là Indonesia cũng là một điều tiếc nuối. Nên tôi nghĩ rằng là đây cũng sẽ là một cái gọi là may mắn trong cái sự đen đủi. May mắn trong sự đen đủi à? Nghe nó cũng bùi bùi nhỉ. Nhưng mà thôi thì đấy là một câu chuyện mà chúng ta sẽ kể đến ở giai đoạn bảng A, nơi mà có đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ thi đấu, và chúng ta sẽ còn ít nhất là 4 cặp trận đấu nữa. Chiều hôm nay sẽ là 2 cặp trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam với đội tuyển Philippines, và Philippines thì cũng đang có được chụp một cuộc chiến thắng đầu tiên với đại diện đến từ bên phía tiểu Myanmar. Chiều ngày hôm nay vào lúc 19 giờ 19 giờ 30 thì chúng ta sẽ có thêm một cặp trận đấu nữa giữa đại diện Việt Nam cùng với đội tuyển đến từ Lào. Đây sẽ là cái cặp trận đấu mà chúng ta rất mong chờ đây, khi mà như một cái duyên vậy chúng ta sẽ gặp lại ít nhất là 3 trong số tổng 5 thành viên đến từ đội tuyển quốc gia của Lào, ở đó là xuất phát đến từ Naime Sport. Và họ sẽ không còn ngoại binh để thi đấu nữa, thì cái cơ hội dành cho đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ là rất cao. Bởi vì rõ ràng là với việc mà có ngoại binh phục vụ thì lúc nào nó cũng sẽ là có một cái lối vận hành nó đột biến hơn, đúng không? Chúng ta khó đoán hơn. Còn so với việc mà 5 tuyển thủ đến từ Lào thì chúng ta lại có thể nói là dễ dàng hơn. Đấy, tôi xin trong trận đấu thứ 5 hoặc thứ 3, thứ 4 hoặc là thứ 5 chúng ta có thể giành cho mình ít nhất là 1 đến 2 ván thắng trước đại diện của Philippines, thì đó là điều quá tuyệt vời để chúng ta có thể nâng hệ số tại bảng đấu A này.
Đúng vậy, không phải tự dưng là ngoại binh được ưu ái đến vậy, bởi vì họ cũng là những người chơi xuất sắc thì mới được gọi là chuyển sang các tuyển khác, xuất ngoại chứ. Thế nên là khi mà như biên tập viên Văn Trung đã chia sẻ thì phía của Lào sẽ không còn lại những ngoại binh khác từ phía của Nightmare Sport nữa. Bộ đội tuyển cũng đã gọi là hủy diệt cái MCCM giải vừa xong mà chúng ta vừa mới xem ở bộ môn hạng mục nam. Ấy họ đã giành được cái ngôi vô địch trước đội tuyển của Thái Lan ở mục thứ hai và thứ ba, thì chúng ta vẫn sẽ có thể có khả năng mong chờ. Tuy nhiên đó cũng là cái vé cuối cùng nhé. Bây giờ chúng ta thua nốt Lào thì có lẽ là cơ hội là bằng không rồi. Nên đấy cũng là cái điều chúng ta cần phải thực sự nắm chắc được điều đó. Chúng ta hoàn toàn có thể là giữ sức khi mà đối đầu với cả Philippines cũng được. Nhưng có lẽ đó là câu chuyện chúng ta sẽ nói ở trong tương lai. Còn hiện tại thì mọi người cũng sẽ nghỉ ngơi cho ít phút trước khi đến với cả cặp trận tiếp theo. Mong các bạn được điều cả vì chúng tôi sẽ trở lại sớm thôi.
Chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả với chúng tôi để theo dõi giải đấu ASEAN Games Sport bộ môn VIE Bang năm 2026. Và vừa rồi chúng ta cũng đã trải qua một khoảng thời gian khá là dài khi mà đã có phần nào sử dụng trật về kỹ thuật khiến cho hai đội tuyển đó là Myanmar cùng với cả đội tuyển quốc gia Philippines đang vẫn chưa thể tiếp tục được ván thi đấu thứ hai. Đây sẽ là một cái cú sốc lại tinh thần dành cho phía của Myanmar, nhưng ngược lại thì nó sẽ khiến cho cái độ nóng tay của Philippines, đội tuyển đã giành chiến thắng 1-0 trước Myanmar, gặp phần nào đó cái sự nguội lạnh. Nhưng tôi nghĩ rằng là với những đội tuyển chuyên nghiệp thì họ cũng đã phải làm quen nhiều với cái điều này rồi, và mong rằng là ở trong trận tiếp theo họ vẫn sẽ có thể thi đấu với phong độ hết mình. Đối đầu với đội diện của Philippines thì bất cứ đội tuyển nào, dù là Myanmar, một đội hình đến từ Sài-Gòn Galacticos đã có một cái hành trình thi đấu rất là dài ở các giải đấu chuyên nghiệp rồi, cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn về cái mặt tâm lý và cái lối chơi triển khai chiến thuật ở giai đoạn sau, đặc biệt là trong những tình huống quyết định ở giao tranh combat tổng. Và đó là cái điểm mà chúng ta thấy được cái đội tuyển Philippines họ đang vượt trội hơn rất là nhiều so với các đội tuyển khác. Nhưng rõ ràng là đội tuyển mạnh nào cũng sẽ có một cái vài điểm yếu, và đặc biệt là đối với các đội tuyển mà ở ngoài nước thì sẽ có tạo ra khá là nhiều sự bất ngờ. Vào ngày hôm qua, một cơn địa chấn mới đã xảy ra, đó là đại diện đến từ đội tuyển của Campuchia đã giành chiến thắng trước đại diện của Philippines và đẩy Philippines xuống vị trí thứ 3. Và bây giờ sẽ là lúc mà Philippines sẽ cần phải quay trở ngược lại trong chiều ngày hôm nay với hai cặp trận đấu giữa Philippines đối đầu với Myanmar, tức là cặp trận đấu này, và sau đó sẽ là đại diện của Philippines đối đầu với đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta. Philippines sẽ có được cho mình phần cấm chọn trước với Fanny và Foynet. Như vậy thì sẽ là một cái phần mà con Bakito trong tay của Pinocha chắc chắn sẽ được nhắm tới rất là nhiều. Ngược lại thì bên phía team của Myanmar họ cấm đi khu vực đường trên với con bài Yuzong. Yuzong cũng là một vị tướng mà Pinocha hay biết đến với tên là Son Fox, sử dụng nó rất kinh khủng và mạnh. Đã cấm cho mình Akai rồi. Đây là một cái vị tướng sau khi mà Sri Lanka đem đến đem quay trở ngược lại thì các đội tuyển cũng bắt đầu khá ưa chuộng, đặc biệt là Nepomuceno hay là ngày hôm qua là đội tuyển đến từ Campuchia, anh chàng Chadavan. Thì hôm nay Akai đã bị cấm đi. Cấm nốt đi Basia không? Thì chắc là còn một con bài Batman. Batman ngày hôm qua cũng đã bị cấm đi nhá. Chính đại diện của Campuchia đã cấm nó đi khi mà việc mà anh chàng Nepomuceno đang sử dụng rất nhiều các vị tướng tanh đi rừng ở xuyên suốt 2 ngày thi đấu. Nếu mà cấm đi Basia, chúng ta vẫn còn lại Federin, vẫn có thể dùng được, một tướng vẫn đủ ổn để có thể là duy trì khả năng rừng của anh chàng Nepomuceno. Hoặc ngoài ra có thể là Leomot hay là Suzu vẫn là lựa chọn không tồi với những vai trò sát thương chính của trận đấu luôn. Nhưng hiện tại thì lượt cấm thứ 3 đến từ phía Philippines đang suy nghĩ khá lâu và quyết định là cấm đi Jushin. Họ sẽ không giữ lại con bài này dù rằng họ là đội tuyển được pick trước. Có vẻ như đang nhắm tới một Paquito hay chăng, khi mà Vinuja cầm Paquito cũng rất là ổn. Anh ta có thể sử dụng được vị tướng này, giống như là người chưa được kinh nghiệm ở trong màn thiếu trước là anh chàng tôi nhớ không nhầm là HT HTO đúng rồi, HTO. Anh chàng trận trước thì tính ra đầu game anh ta khá là xanh, chẳng qua là anh ta cũng không thể giữ được cái lợi thế đó quá lâu với một cái đi là 2-0, nhưng dần dà thì cái đây cuối trận của anh ta hình như chỉ là 3-3 thôi, 3 đều thôi. Đấy, và cấm nốt cả Mathura rồi. Bên phía của Myanmar đang khá e ngại con bài với gió thiên mở đường này từ người chơi Delacroix. Trận trước một con bài Mathura tưởng chừng như nó vô hại, nhưng thực sự là nó không có nhiều sát thương, nhưng đổi lại nó có thể kéo đi tất cả những thành viên ở trong tầm nguy hiểm và đi ra gọi là ra vùng an toàn. Nên tự dưng chuyện này là phía của Myanmar đang phải dành ra khá nhiều lượt cấm cho hai vị tướng ở trong màn thiếu trước. Nhưng như vậy thì sẽ để hở ra đầu tiên là Freya, tiếp theo là Marcel có thể dành cho phía của Myanmar khi Freya được mang ra từ phía của Philippines rồi. Một Freya cũng đã rất lâu rồi mới được mang ra. Lý do không phải là vì nó yếu mà đơn giản là bị cấm quá nhiều thôi. Và đây có thể là một cái điểm nhấn dành cho Freya hay chăng? Biết đâu ra trận lại thua hay sao? Thì lúc đấy thì chưa chắc là đã được ưu ái nhiều hơn đâu. Và như vậy thì Basia mới là con tướng mà phía của Myanmar đưa ra trước. Và liệu rằng có pick tiếp một con Marcel hay không? Tính ra trận trước Marcel của anh chàng Thuya cũng rất ổn, anh ta cũng có những pha lập công tốt, chẳng qua là cái vấn đề sát thương và vấn đề kết hợp các cái chung cuối nó chưa thực sự hoàn hảo thôi. Và về lâu về dài cái sự ăn ý của họ nó chưa được so thể với bằng Philippines nên họ mới thua. Và như vậy là chọn cho mình Paquito chứ không phải là Marcel. Còn phía bên kia thì như đã nói là Federin chắc chắn rồi, có tới đi rừng đủ khỏe dành cho Nepomuceno, và sau đó là Carrier của anh chàng Vienna. Trận trước bắn cháy quá tội gì mà không chơi đúng không? Như vậy thì Freya sẽ đi được kinh nghiệm chứ không phải đồng vàng. Vâng, và Carrier cũng có được cho mình cái khả năng gây sát thương đến từ các đòn đánh nội tại, và khi đạt được cho mình đó là cái kiếm diệt quỷ ở món trang bị lớn cái gậy như ý ở món trang bị lớn thứ hai thì cái nội tại sát nổ liên tục và nó có thể diệt được các vị tướng chống chịu như là Basia ở phía bên kia. Và ván thi đấu trước đó thì Vienna đã cầm con Carrier này gánh team cực kỳ mạnh rồi. Trận đấu này sẽ không còn một Matilda để có thể gia tăng thêm cái khả năng bảo kê cơ động dành cho Fedin hay là con bài Carrier nữa. Tuy nhiên thì cũng sẽ còn được rất nhiều các vị tướng khác mà bên phía team của Philippines có thể sử dụng được. Kalea vẫn còn nguyên, Atlas cũng tương tự là như vậy. Và bên phía team của Myanmar thì họ
lấy được 3 Quito rồi để đối đầu với lại PHI ở phía của Vidoya. Cái kèo này thì chắc là Vidoya cũng khá tự tin mà thôi. Anh ta là một người chơi kỹ năng và rất ít những người chơi được kinh nghiệm mà có thể sử dụng được bể tướng được kinh nghiệm nó hiệu quả và rộng đến như vậy. Cũng cấm đi cho mình đó là Châu dành cho Delacruz. Và đó là một cái lượt cấm an toàn thôi, vì đây là một vị tướng tủ và Delacruz múa rất mượt ở ngày thi đấu đầu tiên. Chúng ta đang hướng tới cái việc mà bên phía team của Philippines có được cho mình cái bộ khung rất là chắc đến từ Fedlin, PHI đường trên để có thể băng cản từ tuyến sau và Karen để có thể gây sát thương ở giai đoạn sau. Và bây giờ sẽ là nhắm tới tiếp tục là Hellcat trong tay của Blink, hay còn biết đến anh chàng Rammer bên phía team của Myanmar, tức là VIE. Và nó vẫn đem lại một sự hiệu quả nhất định nhá, khi mà Hellcat có cái khả năng gây sát thương, cái khả năng lấy tầm nhìn đến từ chiều cuối của mình. Và đó là lượt cấm an toàn đến từ đại diện của Philippines. Họ nắm bắt được các cái vị tướng mà trước đây Myanmar đã sử dụng rồi. Ở lượt cấm cuối cùng đến từ đại diện bên phía team của Myanmar sẽ nhắm vào vị tướng nào đây? Hai bên ăn miếng trả miếng vào các cái con tướng tủ của nhau. Và sau khi cấm đi Châu thì cấm tiếp vào con bài Khalib. Thì như vậy còn lại một Kalia. Nếu như phía của Philippines vẫn muốn bắt lẻ với một vị trí nào đó thì Kalia là không tồi. Và hiện tại thì vẫn phải hoàn thành xong cho mình cái lượt cấm tiếp theo đã. Và thật sự thì có thể cái con Kalia được dành cho phía của Myanmar cơ. Họ vẫn đang chưa có vị trí đảo đường, nên cái việc cấm như vậy cũng sẽ khiến cho Philippines cần phải suy nghĩ về việc mình có nên cấm tiếp vào con tướng này hay không, hay sẽ nhắm tới một khu vực đứng giữa nơi mà Myanmar vẫn đang chưa mở ra. Và đứng giữa hiện tại thì cũng mới chỉ mất đi Yusin thôi, vẫn còn YV. Ở trong ván thi đầu tiên thì Philippines đã cấm đi YV và cả Yusin, thì đã để đối phương mang ra một Lilia, nhưng độ hiệu quả nó chưa được hoàn hảo cho tới cuối game. Và lần này thì chúng vẫn đang là còn cả một YV như tôi đã nói, và quyết định vẫn phải cấm đi thôi. Một YV nó quá nguy hiểm khi kết hợp thêm với cả Clot và một cái khả năng chống chịu tuyến trên với Basia, nó sẽ là tầm chắn cực kỳ tốt. Nên như vậy thì God sẽ được chuyển từ tay người chơi đường giữa là Papico sang cho anh chàng đường giữa của phía bên Myanmar là Mi thì phải, tôi nhớ nhầm, anh chàng Mi đang cầm con Paquito kìa, chẳng qua là chưa được vị trí thôi. Và hiện tại thì phía của Philippines sẽ đem nốt ra hai mảnh ghép cuối cùng để hoàn thiện bộ đội hình này. Thì bây giờ đang thiếu đường giữa và đảo đường. Đường giữa thì nếu mà chơi kiểu đổi bên thì pick Lilia cũng được. Một Lilia vẫn đủ an toàn, sát thương là ổn để giao tranh cả đầu game. Và tất nhiên nó cũng sẽ không quá thua thiệt so với cả một con bài God ở phía bên kia. Tuy nhiên thì vấn đề đảo đường sẽ cần phải suy nghĩ nhiều hơn. Hiện tại thì vẫn còn nhiều thứ đảo đường khác ngoại trừ Kalia, có thể cần tới Atlas này cũng là dùng được, và Atlas cũng có thể mở giao tranh ổn, được khống chế tốt. Chứ còn pick Beric thì tôi vẫn cảm thấy nó hơi tệ một chút, và không biết là họ sẽ mang ra gì đây. Atlas thôi. Có Atlas và có thêm một Luigi dành cho anh chàng Papico. Nếu không lấy thì kiểu gì bên phía team của Myanmar cũng sẽ hướng tới để có thể thực hiện cái bài đánh combo kết hợp cùng với lại Atlas và con Ghost. Rất nhiều hiệu ứng khống chế làm chậm và động lực công phá đến từ Clot sẽ là một cái công cụ rất lớn. Đây rồi, sẽ đem đến cho Papico hay biết đến với cái tên là Sanji. Đó là con bài Luigi, chứ danh của anh ta. Đây là con bài mà anh ta tạo được rất nhiều cái sự áp lực với cái di chuyển căn khôn của mình. Và đừng quên là các cái vị tướng đến từ bên phía team của Philippines chỉ khi mà được di chuyển căn khôn tới đều có hiệu ứng khống chế để có thể gom đối phương về, chở Atlas để gom. Ôi, Serena! Đây là một sự tự tin đến mức mạo hiểm ấy chăng? Đến từ bên phía team của Myanmar, Serena chắc chắn là sẽ có được cho mình cái lượng tầm nhìn, nhưng mà cái việc mà Serena lao vào đội hình mà đối phương có rất nhiều các khả năng có hiệu ứng khống chế và phản lại giao tranh thì Serena sẽ cần phải đánh trong thế thắng, thế thua là kiểu gì cũng đứng ở trong nhà, và stun ra thì chắc là vô hiệu thôi. Và đó là một cái lựa chọn rất mạo hiểm đến từ bên phía team của Myanmar khi phải đối đầu với đại diện của Philippines. Nhưng để xem là con Serena này sẽ gây được cái sự khó chịu nhất định ở giai đoạn đầu game hay không, khi mà dù gì thì cái lượng tầm nhìn được đem lại đến Serena cũng khá là tốt với các bẫy vực thẳm của mình. Có vẻ như là một chiếc bẫy vực thẳm sẽ để dành và chặn được những tình huống cản khôn của thôi hay chăng. Và khi mà Luigi cản khôn ra thì cũng sẵn sàng bắn ra một mũi tên vực thẳm để có thể khống chế người nào đó hiện ra trước, thì cũng không phải là quá tệ. Nhưng vấn đề là ở đầu game mà Serena này không bắt được nhiều người, không khống chế đủ hay, thì chắc chắn là một cái thế bất lợi dành cho Myanmar ở đoạn late game. Trận đấu trước thì họ cũng đã thua ở giai đoạn late game chứ không phải đầu game. Đầu game Myanmar thậm chí còn đánh trên kèo so với cả Philippines cơ. Nên là trận này họ vẫn đang tự tin về điều đó. Họ tin rằng là mình vẫn sẽ là người làm chủ trong giai đoạn đầu game để tạo áp lực với những mục tiêu lớn, với những mã hụp đầu tiên, và giúp cho người chơi đường vàng là người chơi Lina Ung trận này phải được xanh. Trận trước thì có một điểm sai nhất của họ là không được nuôi Clot xanh thôi, mà ngược lại thì Vienna quá khỏe với cái đề 5-0 từ những giai đoạn đầu, và từ đó tạo ra một khoảng cách lớn giữa hai người chơi sát thương của hai bên. Nhưng lần này nếu như kết quả được đảo ngược lại ở khu vực đường vàng thì mọi thứ sẽ là có thể tạo được một cái sức uy hiếp rất lớn cho đội tuyển quốc gia Philippines. Serena này thực sự là nói là nó cũng sẽ là một cái sự khó khăn nhất định khi mà cái điều kiện thắng của nó phụ thuộc khá nhiều vào các bẫy vực thẳm và mũi tên vực thẳm.
Bang Việt Thảm sẽ đem lại được cái lượng tầm nhìn và phát hiện được vị trí dịch chuyển đến từ Lucy hay là các góc nấp đến từ ASIAD để tránh trường hợp là họ bị bất ngờ trong cái việc mà dịch chuyển càn khôn. Và sau đó sẽ có một tình huống là phản lại sau tranh với cú ném bi cầu vào trúng được nhiều người đến từ gót và xoáy ra lượng sát thương đến từ chiêu cuối của mình 6 ma năng. Và đó là cái điều kiện mà họ đặt ra. Còn thực tế thì đúng là cái lối vận hành của họ sẽ cần phải có rất nhiều cái điều kiện thắng đến từ các khu vực phần đường của mình và đặc biệt là vai trò đi ram. Còn bên phía đối phương thì khả năng chống chịu nhiều hơn rất là nhiều. Còn Myanmar chỉ có một mình ASIAD là vị tướng thuần tanh thôi. Vì vậy mà họ sẽ cần phải phụ thuộc vào cái khả năng làm sao mà ASIAD có đồ sớm. Bây giờ sẽ là ván thi đấu thứ hai. Khi bên phía team Philippines đã có được cho mình một chiến thắng thì Myanmar sẽ cần phải làm nhiều hơn rất nhiều ở cặp trận đấu này để có được cho mình cái tỷ số cân bằng một đều. Biết là cần phải làm nhiều nhưng sự cẩn thận vẫn được đặt lên hàng đầu. Họ cũng không nên quá mạo hiểm trong một số tình huống mà không chắc ăn được, vì khi mà lọt vào cái vòng vây của một Atlas thì cũng không hề dễ chịu chút nào cả. Ở đây thì Vinova đang proxy lính và đang muốn nghịch tặng con cua một chút, và hiện tại đang quay trở lại cái khu vực của đường Khéo và chưa? chém đi một lượng giáp vàng cực kỳ nhiều nha. Tức là tiền của Vina chắc chắn là được nhỉnh hơn hẳn so với cả Bang của người chơi HTO rồi. Và bây giờ thì ta cũng đang muốn nhắm tới con cua kinh nghiệm nữa, nhưng có vẻ là không giòn lắm vì khu vực đường giữa đang nổ ra giao tranh. Nhưng Vina không sợ, người ta tiếp tục nhảy vào thêm một lần nữa sau khi cảm thấy rằng thế trận đang là cân bằng. Người chơi Basia không thể lên kịp được và anh ta sẽ thị uy với Bang phía bên kia. Một pha pick trước với PHI cực kỳ tự tin của Vinova, và hiện tại thì ta đang thể hiện ra sự thống trị của mình. Tuy nhiên vừa nói xong thôi thì Papico lại là người nằm xuống ở trong lượt đầu tiên của đợt giao tranh này. Một cái tốc biến để đầu tư bởi Papico nhưng chưa đủ. Bằng cách thần kỳ đó thì phía của Myanmar lại kết hợp tốt hơn và Bang về đạn hùng này dành cho Bin. Sau đó là mạng dành cho Vienna. Chắc hẳn công lao đến từ người chơi Thuja là rất lớn. 2 lần nạn gục đều có anh ta cả. 101 từ cây đây đến từ Sienna. Những mũi tên mũi thẩm đang thể hiện ra một cái sức ép cực kỳ khó chịu. Và bây giờ thì ta chỉ cần đảo cánh liên tục thôi. Với mỗi lần đảo cánh ra và bắn nhẹ một cái mũi tên mũi thẩm cũng sẽ đủ khiến cho những thành viên của Philippines cần phải e ngại và giật lại một nhịp. Độ hiệu quả rất cao với một mạng support và một mạng có đến từ vị trí của Thuya. Rõ ràng là con Serena này đây là cái lượt đem ra rất tự tin mới có thể sử dụng ở cặp trận đấu với Philippines, và nó đang đem lại rất nhiều cái hiệu quả với chiến công đầu tiên. Tiếp tục bẫy vực thảm chúng là vị trí của Atlas. DK Cruz đang cố gắng để có thể lấy được vị trí dành cho đối phương của mình, và Viduja lao vào với hậu trợ chiến thần đẩy lui dừng đối phương ra. Chiêu cuối được xoáy đến từ God, nhưng rùa thần đang thấp máu. Đó là một tình huống mà Viduja lên bảng điểm số rồi, nhưng kéo theo đó sẽ là một tình huống mà Nemo Museno trừng phạt được cho mình con rùa, và Thiên Tinh Trảm lại lấy được cái chiến công đến từ anh chàng đi rừng Han. Tình huống khá lời khi mà Dera cũng đã cố gắng lấy thân mình của mình ra để có thể là tanh dành cho những người đồng đội của mình một câu kéo và thành công, và thậm chí cả Viduja nữa. Nhưng bây giờ là một tình huống Papico lại tiếp tục bị bắt tè lần thứ hai. Anh ta đứng trong một cái góc có tầm nhìn đến từ cái bẫy vực thẳm rồi, và anh ta bị ganh đến tận cả 3 vị trí, trong đó có cả God cùng với vị trí của Bang thì thực sự rất đi dễ khó về. Chỉ là hơi tiếc khi Papico không đủ đam để kết liễu đi người chân Thuja. Anh ta còn là một chớp máu và đã phải đầu tư tốc biến rồi. Viduja mặc dù mất đi cho mình cả cái gọi phản kích cũng như là mạng đầu tiên, nhưng anh ta vẫn đang cực kỳ tự tin và hổ báo. Chúng ta cùng nhìn lại pha replay vừa rồi, một tình huống mà người chơi Viduja đã dùng đi rất nhiều chiêu một, và từ đó khiến cho cái độ cơ động của con bài Freya không còn nữa. Thế là Min chỉ cần sấy thôi. Một God đang có truyền KD 201 là rất áp lực. Tầm này nếu như mà Papico kiểu như là bật càn khôn không chuẩn nhá, rơi vào cái tầm ngắm của Min thì thôi, anh ta cứ sấy cho mình cái mana huyền bí ra và có thể thiêu sống toàn bộ 5 thành viên của phía Philippines nếu như di chuyển không cẩn thận. Và hiện tại họ sẽ cần phải đánh lùi lại một nhịp. Nhưng nhìn với tổng quan lượng tiền chỉ cách biệt khoảng gần 1.000 thôi, mà 1.000. Và ôi, tiếp tục lại là một pha làm tốt của anh chàng Thuja với cái gọi là mũi tên một thẩm, nhưng sau đó thì cũng là một pha ăn miếng trả miếng của Nepo Museno đã tới thì tình trạng bật lên đuổi theo dí theo trên Thuja, nhưng con bài Sen này cũng rất là lướt để có thể lùi về được. Tuy nhiên thì câu chuyện về sự cách biệt nó cũng đang không còn là quá lớn nữa. Nhắm tới ở đây là người chơi rừng với Square, nhưng đây là một con tướng tanh rất trâu nên chắc hẳn là Viduja cũng không muốn sờ vào quá nhiều, chỉ là muốn dọa một tí thôi. Lấy được thì lấy, có thể là hạn chế đi tốc độ ăn rừng của anh chàng Basia và sẽ giúp cho anh chàng Viduja có thêm cái sự an toàn ở đường trên. Nhưng bây giờ thì chúng ta nhìn lại khu đường dưới, nơi mà Vienna đang khá khổ và khá thọt. Trận trước anh ta được farm nhiều hơn, anh ta được phanh hơn, nhưng hiện tại thì anh ta đang bị áp lực bởi một Sienna nên anh ta không dám đẩy lên quá cao, và điều này tạo ra cơ hội cho Clot của Linya Ung có thể di chuyển thoải mái, và hiện tại anh ta đang suy nghĩ tới việc ra rùa rồi. Nepo Museno là người chủ động ăn rùa trước, còn phía bên kia họ đang nhấp nhả phía bên ngoài, ngay tức nhắm tới người Chapaquito, cấu đi nửa cây máu bỏ rùa tạm thời, nhưng hiện tại nó vẫn đang nằm trong tổng kiểm soát của Philippines. Họ sẽ tiếp tục quay trở ăn rùa sau khi Việt Thuja đã hiện thân, bật lên cho mình cái mana huyền bí sấy rất đau. Thế tình trạng không kịp bổ ra
Đó là một điều đáng tiếc dành cho PHI, nhưng rùa còn đó, Sui là người trừng phạt tốt hơn và anh ta có được cái con rùa này. Đổi lại là Delacruz đang kẹt lại, tuy nhiên thì Viduja vào hơi sâu, anh ta quá đơn độc và anh ta nằm xuống trước sát thương đến từ Julia cũng như là Liên ở đây. Và di chuyển tốt của sát thủ đã khiến cho Myanmar có lợi thế hơn rất nhiều. Tiếp tục là khống chế tốt từ Sienna, nhưng may thay là vẫn về nhà kịp và anh ta sẽ thoát khỏi cái bàn tay tử thần. Nhưng cái trụ đường giữa sẽ gặp nhiều áp lực hơn cả khi lính tiến vào. Nhưng có vẻ là phía của Myanmar cũng sẽ không muốn lấy thêm nhiều hơn thế và họ sẽ lùi về chờ đợi một thời cơ tốt hơn. Đánh đúng tính chất điều kiện thắng đến từ bên phía team Myanmar, một đội tuyển mà có thể kiểm soát rất mạnh ở giai đoạn đầu game. Đây là một tình huống mà Nepomuceno nằm xuống giao chức thêm giao tranh, rồi sau đó mất đi cho một con rùa thần. Khi được kinh tế lượng sắc bảo được tạo ra thì cũng là một cái tình huống mà Cloud có mặt kịp thời đến từ bên phía team của Myanmar. Ở bây giờ thì cái sức ép đến từ con Sedana trong thế thắng là rất mạnh, liên tục đứng ngoài thả cái bẫy vực thẳm và mũi tên vực thẳm vào. Đây này, dính cho vị trí của Carrier. Atlas trong tay Decula đang cố gắng để có thể cover dành cho xạ thủ của mình để rút lui. Bamico đi qua tầm nhìn đến từ cái bẫy vực thẳm đặt ra trước đó đến từ Thuya rồi. 203 là cái quá đẹp đến từ Sedana. Thực sự đây là một cái bài đánh mà khiến cho Philippines lại tiếp tục gặp khó. Sau 2 ngày thi đấu tôi đâu thấy được là họ chưa có được cho mình một cơ hội nào rõ ràng cả trong các cặp trận đấu mà được đánh giá là đội tuyển đỉnh hơn. Bây giờ thì Viduja đang bơi, có một cái hậu trường chiến thần bắt được, đó là vị trí của Bin rồi. Papa và gót hơi tự tin khi cả Baquito cùng với lại Basia không phải là những vị tướng có hiệu ứng khống chế quá cứng để có thể cover dành cho cái người chơi pháp sư, đã không còn tốc biến trên người nữa. Và đó một pha mà cũng phải dành lời khen dành cho Viduja, một con bài phải của mình quạt liên tục để lắt léo né đi chiêu thức đến từ con bài gót, rồi sau đó quay trở ngược lại để bắt vào luôn gót đến từ Myanmar. Múa chứ thế mới là múa chứ nhỉ. Tình huống mà anh ta quá xuất sắc, anh ta lùa từ người chơi đảo đường, người chơi đường kinh nghiệm cho tới người chơi đường giữa là Mio Bin. Và hiện tại thì con rùa thứ 3 cũng đang chuẩn bị được sinh ra rồi. Và người chơi Viduja cũng sẽ chỉ cần giữ chân được Baquito mà thôi. Phần đường dưới thì cứ để cho những anh chàng khác phải lo lắng. Và hiện tại tôi chắc rằng cái đây của Duji đang hơi tù nha. Thường thì những trận đấu mà tôi thấy anh chàng Sanji này mang ra Duji nó chưa hiệu quả lắm. Tôi không hiểu tại sao mà anh ta lại thích thú nó tới như vậy. Không biết, có thể là những trận đấu mà tôi không theo dõi thì ta đánh hay. Nhưng mà cứ trận tôi xem thì Luigi đều phế cả, đều rất tù và chưa có phát con nào phá. Nhưng ở đây thì Nepomuceno đã trừng phạt tốt hơn trước Hatusui và sẽ có được con rùa thứ 3. Chính xác là rùa thứ 2 trong cả đội hình. Còn theo tốc biến gấp và gấp của Atlas kéo về lấy cái thể bệnh là tốt. Miobi nhìn lại một lần nữa nằm xuống. Sau đó là đòn hủy diệt của Baquito tung ra nhưng cũng chỉ để đẩy lùi được Atlas trong tay của Delacruz mà thôi. Và hiện tại thì thế trận đang dần đảo chiều rồi. Sau khi mất đi con rùa thứ 3 thì phía của Myanmar cũng không còn nhiều khả năng để có thể áp lực nữa. Và thậm chí là Viduja hiện tại đang rất nỗ lực để có thể đánh sâu vào các phần rừng khác. Và bây giờ người kẹt lại sẽ là ai đây? Một người giết máu đó là Lina Ung, vẫn đi xạ thủ rồi vẫn tiếp cả đường rừng và sẽ là mất thêm nhiều hơn thế nữa là công trình ở đường giữa. Đây là đội hình đánh sớm nhưng mà đúng thật sự là Myanmar đánh sớm được. Còn sau khi mà qua phút thi đấu thứ 7 rồi đó là câu chuyện khác. Dành cho đại diện của Philippines, họ có quá nhiều cái hiệu ứng để có thể mở combat và băng cản vào giao tranh, còn bên kia thì lại thiếu đi khả năng chống chịu. Sedana chỉ đủ áp lực ở giai đoạn đầu mà thôi, bây giờ thì đã bắt đầu yếu đi rồi. Chúng ta xem lại pha giao tranh này. Đây là một tình huống mà Baquito đấm về để cho Atlas giữ chân được cái độ tại băng giá của mình. Và con Cloud đến từ Aung là người chịu thiệt nhất trong tình huống đó. Anh ta không còn đảo ảnh 3 chiều nữa, tiếp tục bắt vào vị trí của Baquito. Hết nội tại rồi, bị đóng băng trong cái nội tại đến từ vị trí của Atlas là cực kỳ khó chịu khi bị đóng băng, bị đóng choáng lại một nhịp rất là nhẹ. Có một cái bẫy vực thẳm và mũi tên vực thẳm đến từ vị trí của Thuya, nhưng bây giờ đã là lúc mà con Selena này đang chưa tạo ra được cái áp lực nữa, giống như cái giai đoạn đầu game. Carrier đã đặt cho mình 2 món trang bị, bên kia Cloud cũng tương tự là như vậy. Tranh về tiền thì nó sẽ rơi vào vị trí đi rừng nhiều hơn, đặc biệt là Nepomuceno với 313 của anh ta. Bây giờ thì chắc là chỉ có đợi con lót tiếp theo thôi. Đang chưa có cái đường lính đẩy cao dành cho bên phía team của Myanmar, khu vực đường dưới. Và đường trên thì đường giữa vừa rồi thì có một tình huống mà cố gắng thể gấp đến từ Delacruz. Có thanh tẩy rồi. Anh ta đã câu được cho mình một cái thanh tẩy đến từ vị trí sau được Cloud, và đó là một điều kiện rất tốt nha. Chiêu cuối được sấy ra đến từ Win ở tuyến sau, nhưng phay jam tại Viduja tìm kiếm được Selena rồi của tuyến sau. Còn đại diện của Philippines thì 4 thành viên còn lại họ bắt được đó là chủ lực, thậm chí là người chơi đi rừng được kinh nghiệm bên phía team của Myanmar. Và trong một tình huống thiếu đi khả năng chống chịu, Philippines đã trừng phạt cái sai lầm đến từ Myanmar. Một trận đấu Myanmar đánh sớm nhưng mà là thua sớm chứ không phải là khỏe sớm nữa rồi. Tưởng chừng đầu game họ có thể làm khó được Philippines, nhưng như tôi đã nói rồi, Philippines đội tuyển họ đánh rất chắc ở giữa game và cuối game. Có thể đầu game họ thua nhưng ở những thời điểm họ bắt đầu có đồ chủ lực và chân phái tốt thì họ bắt đầu comeback rất nhanh chóng. Lượng tiền 4.000 đang chứng minh điều đó.
và họ đang dần kiểm soát lại đối chơi. Chúng ta cùng nhìn lại pha quát vừa rồi, dù rằng là Miomi sấy rất đẹp nha, không ai sờ vào cả, sấy bằng hết cái ban huyền bí, nhưng sát thương chưa đủ để kết liễu đi bất kỳ ai cả. Nếu là Quốc vẫn về được nhà, và kể cả Fred trong tay của Nepo vẫn có thể tiếp tục duy trì và đuổi theo người chơi Thuya. Cái đây của anh ta cũng đang rất đẹp nữa. 4-1-5. Giờ thì ai dám đứng trước cái thanh gươm và nhận một cái thiên tinh chạm từ ta đây? Ăn một chạm từ ta. Lốt đang tiến lên ở khu đường trên, còn đường dưới thì Freya sẽ đảm nhiệm khả năng gọi là câu kéo để khiến cho Myanmar không thể tập trung người được. Họ bắt buộc phải chia ra khi mà Freya của chàng Viduja tuy rằng không xanh lắm, nhưng độ áp lực từ cái bài này nó đã rất cao. Và như vậy thì sẽ phải điều ai đây? Điều một Paquito, nhưng chưa đủ. Cái trụ này sẽ nằm trong tay của Philippines. Của Viduja hoàn toàn có thể có hậu duệ chiến thần để tìm kiếm vào góc đứng từ God mà không cho anh ta có thể đứng sấy được. Và bây giờ thì đường trên đang có một con lót kết hợp cùng với Atlas đã có tốc biến đến từ Delacruz. Pabico đang định làm điều gì đó, thậm chí là Delacruz nữa, một cái đội tại đến từ trụ đã đẩy được Atlas ra và mất đi cái sự bất ngờ. Nhưng thật ra thì tốc biến vẫn còn, thì Atlas này có thể thực hiện cái combo bất kỳ lúc nào, thậm chí là Pabico có thể là sử dụng cho mình cái di chuyển không gian ra map ngoài bản đồ để che giấu đi cái sự xuất hiện nhá. Atlas đang di chuyển vào, Delacruz không thấy được đó là xạ thủ đối phương đâu, và thậm chí là còn thanh tẩy, đâm ra là họ cũng không tự tin lắm. Một cái bẫy vực thẳm được trúng, mũi tên vực thẳm mới đúng hơn, trúng vào vị trí của Delacruz, máu mất đi không phải là quá nhiều, tiếp tục trúng mũi tên vực thẳm thứ hai. Nhưng mà cái vấn đề bây giờ là họ cũng không vào giao tranh làm gì cả. 90 giây thì lót ra, họ sẽ di chuyển về đến từ đại diện của Philippines, trong đó kiểm soát vòng rừng và cướp đi các phần tài nguyên trước khi đến với cái thế điều lính và hướng tới khu vực hàng lót tiếp theo. Tôi vẫn đang chờ một pha càn khôn nào đó để cho bất ngờ. Đang chờ. Thuần túy là những tình huống dùng kỹ năng 1 và 2 từ người chơi Luigi thôi. Chứ còn một pha kiểu như là bốc càn khôn ra phía sau đầy đối phương để có thể Uppo thì lại chưa có. Tôi đang thấy con Luigi này nó đang hơi bị gọi là phí tài năng của anh chàng đứng giữa này. Pabico đánh hay hơn thế nếu như ta chọn những con tướng đứng giữa khác. Nhưng với Luigi thì gần như nó chỉ mang một tính chất làm lá thôi, không phải là một bông hoa đẹp để có thể nở rộ trong các 5 năm. Nhưng thôi thì chiến thắng vẫn là điều quan trọng, họ vẫn đang nắm tốt được cái lợi thế với cả 4 thành viên còn lại với hơn 6.000 tiền. Một tình huống mà Thuya đang đi dò đường, ngay lập tức gọi là đắt đi Nepo Museno lao ra, gọi là khiến cho Thuya chạy mất dép. Dù rằng anh ta đang có cho mình KD 20, nhưng so với cả một Federer đủ trâu đủ đam thì gần như là không có ai dám đứng chơi xanh chín, kể cả là một Basia trong tay của Hansui. Và hiện tại thì HT cũng đang cố gắng để lấy tầm nhìn ở khu vực đường dưới, nơi mà Lốt đang chuẩn bị được sinh ra. Anh ta phải đẩy lính làm sao đủ cao để không có áp lực về cái giai đoạn tầm nhìn. Sau đó 20 giây nữa và sẽ là chỉ đấm nhẹ vài đòn thôi để lính tự đẩy. Và đây là lúc mà Vienna cũng như là Nepomuceno đã tới, rất nguy hiểm nếu như Paquito ở lại. Họ vẫn đang phải rất cẩn thận trong từng đường đi nước bước. Và hiện tại họ phải đổi lên cánh trên, nơi mà có Viduja đang gọi là thống trị. Đã đến lúc mà Atlas Atlas Ferdin cứng cáp hơn rất là nhiều thì bên phía team của Myanmar sẽ khó khăn trong việc cái rồi thể là dùng sát thương. Sedana mũi tên vật thẳm có thể trúng, nhưng bây giờ là vào được không vẫn là câu chuyện, là thậm chí đang bị bắn trường ngược lại này, làm cho đóng băng và gắp về luôn với liên kết tử mệnh. Pabico là người hứng được cái mạng đến từ Sedana, thiên tinh chán bố ra một vài lượng máu đến từ God mất đi và quay trường ngược lại xả cái ma năng huyền bí đến từ God. Sát thương đang là đốt nhưng hết cái ma năng vẫn không đủ sát thương để kéo theo được vị trí của Atlas trong tay của Delacruz. Và khi mà Carrier tới, khi mà Viduja tới thì quạt tới tấp vào vị trí đối phương. Viduja rất cẩn thận, anh ta không cố gắng dấn sân vào bởi vì anh ta biết được rằng là cái trụ cột của mình cũng bắt sắp hết thời hạn thi triển rồi, và băng vào trụ trong thời điểm mà lót ra cũng sẽ là một cái tình huống rất là mạo hiểm và không đáng để có thể là mạo hiểm cái tính mạng của mình. Và như vậy sẽ là lót dành cho đại diện của Philippines với một tình huống với một cái pha mà bắt lẻ được Sedana trước đó, sau đó là vượt trội về lượng đồ, khiến cho con God đến từ bên phía team ở Myanmar gần như thiếu sát thương. Vâng, trận trước thì Myanmar còn có thể cân kèo được, thì trận này thì phía Philippines họ đã nắm rõ được phần nào lối chơi của Myanmar rồi. Họ đang đánh sâu vào từng mục tiêu cách chuẩn chỉ. Họ biết sát thương đến từ God trong tay của Miyomijin đã không còn nhiều nữa như trận đầu game. Và họ chỉ cần gọi là có những tình huống đứng thẳng bắn ra đây, đứng thẳng trong cái bát huyền bí của God và chẳng hề sợ chỗ nào cả. Và sau đó thì Viduja tới vây ngụy cứu triệu, khiến cho có thể Vienna thoát thân thành công và không phải lo lắng về vấn đề đuổi theo phía sau. Lốt tiếp tục đi lên ở khu vực cánh trên, họ sẽ tiếp tục tạo ra một cái thế gọng kìm như trước đó nữa thôi. Chỉ cần đẩy cho Viduja ở cánh dưới và Lốt sẽ tiếp tục bào đi cái trụ đường trên, nơi mà lớp khiên vàng đã không còn nữa. Trước đó thì tấm khiên vàng là cái thứ bảo kê cuối cùng dành cho cái phi đội chính của Myanmar. Nhưng giờ đây thứ gì sẽ là bảo kê được cho họ khi mà những người chơi trong đội hình của Myanmar không còn là quá khỏe nữa. Tập trung vào khu đường giữa sẽ lấy được 2 trụ đấy nhất dành cho phía Philippines nếu như lính là đủ nhiều. Có vẻ như là nói hơi sớm rồi, chỉ được nửa cây trụ mà thôi, sẽ là cần thêm một nhịp nữa, từ có thể là Lốt, có thể là một con bắt lẻ thì mới sẽ chắc chắn để đem về chiến thắng ở màn thiếu này. Vì hiện tại nếu như mà lao vào một cách quá bất cẩn
sẽ có thể bị phản đấu tranh từ người chơi Mio bên kia. Một tình huống cố gắng giữ chân Viuja với combo của Bang Việt Nam, nhưng thực sự là như muối bỏ biển, họ vẫn sẽ phải mất đi 2 trung cấp và phải làm sao giữ được lại con lốt tiếp theo thì mới có cửa dành cho Myanmar. Trong một thế giao tranh này thì rất là sáng này, Bamiko hoàn toàn có thể sử dụng cho mình cái chiêu cuối để chở Atlas vào một góc nào đó, sau đó vòng ra với chiêu cuối tốc biến liên kết tử mệnh của mình. Đó là một cách mà combat khá hữu dụng dành cho lối chơi của Luigi. Bây giờ thì chắc là không có mục tiêu lớn, bên phía team của Philippines cũng chỉ mang tính chất là trêu đùa thôi. Hình như đang có ý định dịch chuyển nhá. Luigi đang đứng đợi này, có cả Fedin luôn. Để xem nào. Họ đang đứng ở đây bụi cỏ, dịch chuyển càn khôn đi đâu đó. Và chúng ta thấy được là vào trong khu vực trụ bắt được một người rồi. Người thấm máu đó là ASIAD, tiếp tục thi chạm bổ ra, gót lên bảng điểm số khi mà Bio tìm kiếm được đó là vị trí của mình. Và bây giờ thì Vinuja đang quạt liên tục vào giáp tạo ra là cực kỳ dày. Tốc biến theo đến từ Bamiko để dí vào Selena giạt nhà. Thì các thành viên còn lại đến từ bên phía team của Myanmar chỉ còn lại đó là 3 vị tướng gây sát thương mà thôi. Lính đang tràn lên ở khu vực đường dưới. Đúng một tình huống di chuyển càn khôn chở theo Atlas và toàn bộ đội hình bên phía team của Philippines. Họ đã tạo ra được cái sự khác biệt với lối chơi và cơ hội để có thể end game. Nhà chính bên phía team của Myanmar đang gần như là vườn không nhà chống một cái tròi canh. Và họ đang đứng trong khu vực nhà của mình với không khả năng chống chịu. Selena ở tuyến sau không còn được cho mình đó là tốc biến nhưng đang cố gắng để nhảy. Ở trong nhà chính thì bắt đầu đánh nhà rồi, thiếu một chút sát thương nữa, lính đã hết. Và bên phía team của Philippines họ đang thiếu đi khả năng để có thể end đi ván thi đấu này, cần phải di chuyển về khi mà các thành viên phía team của Philippines đã khá thấp máu rồi. Ván thi đấu vẫn còn dành cho đại diện của Myanmar với khả năng cù nhây ở tuyến ngoài là Selena và các khả năng đép lính đến từ Bamiko cùng với lại Combine Shadow Slot. Mặc dù là ván đấu này chưa end, nhưng những sự phản kháng từ Myanmar đang khá bạc nhược. Họ vẫn không có cách nào để có thể kết thúc được bất kỳ người chơi nào của Philippines cả. Một tình huống tưởng chừng như sẽ có thể giữ lại được chân 1 tới 2 người khi lính đã hết, nhưng mọi thứ vẫn đang nằm ngoài tầm kiểm soát. Philippines vẫn đang dìu dắt nhau về với đủ 5 thành viên. Và họ hướng tới con lốt tiếp theo là con lốt thứ 3 để có thể đem về khả năng end ván đấu này một cách dễ dàng. Và tôi cũng đã thấy được một pha càn khôn đủ tốt đủ gì rồi, nhưng hiện tại là pha bắt lẻ với chiếc người chơi Thuja mất đi con bài Sienna thì không còn nhiều khả năng bất ngờ từ phía Myanmar nữa. Này thì đầu game bắt chúng tôi, đầu game đi đặt bẫy rồi là bắt lẻ. Hiện tại thì anh ta có phải trả giá bởi những sự phẫn nộ của Nepomuceno hay là Bamiko cũng như là Viana. Lại di chuyển càn khôn này, khỏe và bây giờ dịch chuyển thẳng vào nhà luôn là điều cần thiết. Một người chơi PHI thì cũng chẳng cần phải lo khi mà tốc độ chạy của anh ta cũng rất nhanh, có thể lướt vài đường với chiêu thức của mình và tiến tới ăn đốc nhà chính thôi. Nhưng lốt thì ra hơi muộn, còn lốt này hơi ngủ quên rồi. Còn lốt này ngủ hơi muộn, dậy hơi muộn một tí. Quá giờ trưa, nhưng ngược lại thì Paquito của HTOO đã bị bắt lẻ. Như vậy sẽ là thế 6-4 nếu như có tính cả lốt nữa. Nhưng có thể là không cần luôn, có thể sẽ là end game luôn khi mà lính chạt vào. Phía đội tuyển Philippines đang nắm chắc cho mình cảnh chiến thắng thứ 2 ở trong kèo đấu BO3 trước đội tuyển Myanmar. Có vẻ họ đang nhây thêm một chút thời gian nữa và đang nhắm tới người chơi phía bên kia là đó là cái chiến Basia của Hato Sui. Mất rất nhiều máu, một Basia không đủ độ trâu và bây giờ thì lốt đã tới, bị kéo sang cánh trên. Còn đội tuyển Philippines họ đang làm gì đây? Họ đánh người luôn, họ đánh thêm một chút người nữa và họ sẽ kết liễu cái nhà này trong một ít giây sau đó. Và như vậy là chiến thắng tuyệt đối 2-0 ở trong màn chiếu thứ 2 dành cho Philippines. Vẫn có một chút thời gian để Philippines họ bào thêm KDA và họ cũng làm một cái điều tương tự, đó là họ ham một chút về cái mảng hạ gục, nhưng mà cuối cùng thì vẫn là một ván thi đấu mà chênh lệch tận 10.000 tiền và cái thế ép đến từ Selena chỉ được đúng vỏn vẹn 4 phút thi đấu đầu tiên. Và sau khi 4 phút thi đấu trôi qua thì thời gian vàng đã hết và tín hiệu bật lên đèn xanh dành cho đại diện của Philippines. Đúng thực sự là như vậy, những chú ngựa đúng hơn đó là team Liquid họ băng lên và họ càn các thành viên bên phía team của Myanmar và ấn định tỷ số 2-0. Như vậy thì bên phía team của Philippines vẫn tiếp tục cạnh tranh cái vị trí thứ 2 và thứ 3 với đại diện của Campuchia là rất sát sao. Vâng, thậm chí là có thể tranh top 1 luôn nếu như họ thắng được cả Indonesia. Nhưng câu chuyện đó sẽ cần phải diễn ra hình như là ngày mai mới có thì phải. Không nhầm thì ngày mai thì Philippines mới phải đối đầu với cả Indonesia. Và đó sẽ là một trận đấu tranh hùng. Nói chung là cũng đã gọi là diễn ra sau nhiều năm rồi. Hầu như năm nào thì Indo và Philippines cũng đều là hai đội tuyển có cái sức hút rất lớn bởi vì cái độ cân kèo và cái khả năng kỹ năng của họ cũng là rất tuyệt vời trong cái hạng mục Mobile Legends Bang. Còn những đội tuyển khác thì sẽ được đánh giá thấp hơn một chút, nhưng đôi khi những cái sự mà thấp hơn đó lại khiến cho chúng ta cảm thấy bất ngờ. Như ngày hôm qua Campuchia đã chiến thắng trước phía của Philippines và MVP ở trong ván thiếu này sẽ là Denla Cruz. Anh ta đã có những pha gấp rất tuyệt vời, có thể là không gấp được nhưng đó là một cái thanh tẩy được đầu tư bởi anh chàng Linh A Ung. Còn nếu như không thanh tẩy thì thôi nhá, chắc chắn là con bé ASIAD này sẽ có thể là gấp về bất kỳ ai và nơi mà anh ta tìm đến thì cũng rất là có nhiều án mạng. Ở đây là 1014, một cái đây rất không thể chê đâu được cả. Mặc dù là con tướng phải lao lên tuyến trước, có một cái lượng sát thương lớn như là gót đang chờ sẵn
nhưng anh ta không để nằm xuống một lần nào. Với 144.000 sát thương nhận vào, khả năng tham gia đấu tranh lên tới 94%. Bất kỳ lúc nào anh ta tới thì cũng là một thời điểm gọi là chuẩn chỉ. Với lối vận hành và các vị tướng pick chuẩn bài đến từ bên phía team của Philippines, thật ra thì họ cũng đem đến một vài cái vị tướng thuận tay rồi. Papico, đặc biệt là Papico hay biết đến với cái tên là Sanji, và Deragut thì cũng sẽ có được cho mình một cái khả năng phối hợp cùng với lại PHI trong tay của Remo Musendo, rất nhiều hiệu ứng khống chế, dễ chơi, dễ vận hành và lúc nào nó cũng có cái sự đột biến hơn rất là nhiều, tanh đầy đủ, sát thương vượt trội. Còn bên phía team Myanmar thì cái điều kiện thắng của họ lại san sẻ rất là nhiều với cái việc mà Serena sẽ cần phải đánh ép ở giai đoạn đầu game. Thì đồng ý là họ sẽ pick Serena để có thể đặt các cái bẫy vực thẳm vào trong bụi cỏ để check vị trí dịch chuyển đến từ Luigi, nhưng mà chúng ta thấy được là chỉ được 4 phút đầu game trôi đi thôi là dường như không có một cái vị tướng nào thuần chống chịu để bảo kê dành cho cái việc mà sấy sát thương đến từ Gods. Đấy, God thiệt về đồ thì sấy hết cái thanh ma năng huyền bí, chúng ta cũng thấy được Atlas vẫn còn một cái lượng máu đủ đầy để có thể về, và thậm chí anh ta còn lên luôn trước sớm cho mình một cái giáp bằng kim. Bởi vì ở giai đoạn đầu thì chỉ có một mình Serena với God mới có lượng sát thương vượt trội thôi, còn Claude thì sẽ cần phải farm rất nhiều. Bakuto thì cũng bận rộn ở khu vực đường trên khi phải đối đầu với lại một Viducha với con bài phanh nhà. Nói chung đây cũng là một cái bài đánh khá bất ngờ từ team Myanmar và Philippines có thể học hỏi được, nhưng mà khi mà họ học hỏi có lẽ tôi nghĩ rằng cái sự kết hợp của họ sẽ là tốt hơn, bởi vì họ cũng không có nhiều những cái lỗi mắc sai lầm nho nhỏ như là Paquito đang gặp phải ở trong trận đấu này. Anh ta thường xuyên bị bắt lẻ và gặp nhiều vấn đề ở một tình huống có bắt 5 năm thiếu người. Và lượng sát thương ở trận đấu này thì nó khá chênh lệch ở nơi rùa cũng như là lốt 42.000 đam trong mục tiêu lớn từ phía của Philippines là điều hoàn toàn dễ hiểu khi mà họ chiếm lĩnh gần như hầu hết các mục tiêu lớn. Hồi phục thì phía của Philippines cũng nhiều hơn với 20.000 so với cả 10.000 của bên Myanmar, là họ chỉ có đến từ hình như là con Malaysia hồi máu thôi, đúng không? Chứ còn cũng không có nhiều tướng hồi phục lắm. Nói chung là đấy cũng chỉ là một số chỉ số cơ bản mà thôi. Và quan trọng nhất vẫn là chiến thắng tuyệt đối dành cho Philippines. Họ đã gọi là tìm lại được bản ngã sau trận thua ngày hôm qua trước phía Campuchia. Họ bớt vui đùa rồi, họ bắt đầu căng thẳng hơn, giống như là Indonesia đã từng làm với các đối thủ của họ. Đấy là cái sự tập trung. Tốt nhất là nên tập trung vào các cái trận đấu, không được xem thường đối thủ của mình, và mỗi lần xem thường đối thủ sẽ có được cho mình các kết rất là đắng. Ngày hôm qua Philippines đã nếm trải rồi, còn ngày hôm nay thì họ đã quay trở ngược lại một chút cái tình huống cũng hơi ham đấy, cũng một vài tình huống họ hơi ham về cái việc mà giao tranh và mang mục tiêu, nhưng họ đã kiềm chế lại được và họ giành được cho mình cái chiến thắng gần như là trọn vẹn dành cho Myanmar và khiến cho Myanmar tụt xuống tại cái bảng xếp hạng A này. Bây giờ chúng tôi sẽ tạm thời nghỉ giải lao ít phút trước khi quay trở lại với cặp trận đấu thứ 3 trong ngày thi đấu hôm nay. The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither,
moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally
The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Hirana? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom.
Vâng, xin chào các bạn đã quay trở lại với chúng tôi để mà cùng đến với những diễn biến tiếp theo. Và đây có lẽ là cặp trận đấu mà fan hâm mộ đến từ khu vực Việt Nam của chúng ta mong chờ nhất trong ngày thi đấu hôm nay. Đó là cuộc so tài của hai đội tuyển quốc gia và đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ có trận đấu mở màn trong ngày thi đấu hôm nay. Tuy nhiên, đối thủ của đội tuyển Việt Nam sẽ không phải là một đội tuyển mà chúng ta mong muốn gặp. Đó là đại diện đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Đội tuyển mà ngày hôm qua đã tạo ra một cơn địa chấn, nhưng vấn đề không phải là họ tạo ra mà đối thủ của họ tạo ra. Đó là Campuchia đã đánh bại đội tuyển quốc gia Philippines với tỷ số là 2-1. Và ở trên màn hình các bạn có thể đã nhìn thấy đây là line-up ra sân của đội tuyển quốc gia Việt Nam với những cái tên vô cùng quen thuộc. Với đây là Việt Anh, Daylight ở vị trí đi đường vàng, Ginat Ngọc Trạng ở vị trí đi đào đường kiêm đội trưởng. Người đang cười trên màn hình là He với tên thật của anh ta là Lâm Đạt. Còn đây là người chơi đi rừng của đội tuyển Việt Nam của chúng ta là Todo. Cuối cùng là Tấn Lâm aka Hồng Hải Nhi, người chơi đi đường kinh nghiệm của chúng ta. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta ngày hôm nay sẽ phải đối đầu với một đội tuyển quốc gia Philippines đang bị tổn thương về mặt tinh thần thi đấu khi mà ngày hôm qua họ bị đại diện đến từ Campuchia đánh bại với tỷ số là 2-1. Vâng, đúng như vậy. Nhưng mặc dù là như vậy thì ngày hôm nay họ cũng đã gặp một chút gọi là mất thời gian với đội tuyển Myanmar trước đó. Khi họ cũng đã chiến thắng 2-0 nhưng lại gặp trục trặc về kỹ thuật trong khoảng tầm 30 phút thì có lẽ cũng là một cái chút gì đó lợi thế cho chúng ta khi chúng ta được theo dõi trận đấu vừa rồi để biết được các cái điểm mạnh, điểm yếu của phía đội tuyển Philippines. Nhưng thực sự điểm mạnh thì nhiều hơn điểm yếu mà họ đang thể hiện ra nó không thực sự là quá rõ ràng và giành được cơ hội cho đội tuyển Việt Nam chúng ta. Và để mà nói thì cặp đấu thi đấu này là một cặp thi đấu đáng mong chờ, nhưng nó lại chưa phải là cặp thi đấu quá cân kèo, mà cặp thi đấu cân kèo sẽ phải là Việt Nam đối đầu với cả Lào ở trong cuối ngày hôm nay cơ. Thì lúc đó chúng ta mới có thể tìm ra được một cơ hội lớn hơn và gia tăng điểm số trong bảng xếp hạng hiện tại, nơi chúng ta đang đứng ở vị trí thứ 6, đang cần phải so kèo với cả phía của Malaysia để tìm kiếm một cái cơ hội vào 5 đội tuyển có điểm số cao nhất. Thì hiện tại chắc hẳn là hai đội tuyển đang có xác suất nhất sẽ là phía của Indonesia, sẽ là Philippines cùng với cả là Campuchia rồi. Thì Campuchia hiện tại cũng đang là đội tuyển có số điểm cực kỳ cao và các cầu thủ họ phải cũng không còn quá nhiều đội tuyển mạnh nữa cả. Họ đã vượt qua được cả Philippines, họ sẽ cần chỉ vượt qua Indonesia hay là Malaysia nữa thôi thì họ cũng sẽ là đội tuyển xác suất để có thể có được số điểm đủ an toàn và hướng tới cái vòng tiếp theo ở tại quốc Nhật. Và hiện tại thì phần sân đấu cũng đang có những hình ảnh rất chi tiết về các anh chàng đến từ Việt Nam. Đấy, cũng thiết bị phết đấy. Vâng, và lúc nãy thì các bạn cũng đã có thể nhìn thấy về bảng xếp hạng của các đội tuyển tại khu vực bảng Đông Nam Á nơi diễn ra vòng loại ASIAD năm 2026. Thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang tạm thời đứng ở vị trí thứ 6 và chúng ta đang bằng điểm với những đội tuyển ví dụ như là, nếu như mà tôi nhìn không nhầm, đó là Myanmar và Malaysia. Và chúng ta đang bằng điểm với hiệu số 1-2, tức là chúng ta thắng 1 và chúng ta thua 2. Ở trong những cái trận đấu trước đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã thắng được Singapore với tỷ số là 2-0. Sau đó chúng ta để thua Indonesia với tỷ số là 0-2 và chúng ta đối đầu với cả Campuchia. Tỷ số của chúng ta ở trong trận thi đấu đó cũng là 0-2. Và đối đầu với cả một đội tuyển quốc gia Philippines đang phải vừa mới, như anh bình luận viên Slide có chia sẻ, vừa mới giành được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Myanmar nhưng cũng khá mất nhiều thời gian. Và quan trọng nhất là ngày hôm qua họ cũng đã có cho mình một cái trận đấu mà đã bị tổn thương khá lớn về mặt tâm lý, tinh thần thi đấu, khi mà vốn trận đấu đó họ có thể dễ dàng, tôi nghĩ là có lẽ là suy nghĩ đến từ bản thân họ là có thể dễ dàng đánh bại được đại diện đến từ quốc gia Campuchia, nhưng câu trả lời ở đây là họ bị đối thủ lật kèo và giành được chiến thắng với tỷ số 2-1. Và vì thế cho nên với một đội tuyển được đánh giá là ứng cử viên cho chức vô địch của ASIAD năm 2026 như đội tuyển quốc gia Philippines, thì cái việc mà để thua ở một trong trận đấu của vòng loại nó đã làm tổn thương về mặt sĩ khí của nhà vô địch thế giới. Và chắc chắn ở trong trận đấu này chúng ta sẽ thấy được một đội tuyển Philippines sẽ bung ra hết sức và có đó cố gắng cạnh tranh những cái ngôi vị đầu tiên ở trong bảng đấu vòng loại của ASIAD năm 2026. Lúc nãy anh Slide có kịp nhìn thấy là bản đồ gì không anh Slide nhỉ? Em nhớ không nhầm thì là bản đồ có nguy hiểm. Bản đồ cũng sẽ gọi là gây nhiều khó khăn cho những con tướng có khả năng di chuyển không quá linh hoạt, bởi vì họ sẽ bị rình rập bởi các vị tướng có độ gọi là gây sát thương cao ở trong bụi cỏ, hoặc là sẽ là một số những con tướng khống chế mạnh
Thì nói chung đây cũng chỉ là một phần của bản đồ mà thôi. Vì chúng ta cũng đã làm quen được khá lâu với các bản đồ này rồi. Có chăng thì sau các bản cập nhật sắp tới khi chúng ta đang được biết trước ở phiên bản thử nghiệm thì sẽ có 2 map mới thì chúng ta sẽ cần phải làm quen sau. Nhưng hiện tại thì những map thiếu này nó cũng chỉ đem lại một phần khả năng nhỏ nhỏ cho các cách đối chơi của các đội tuyển mà thôi. Và quan trọng nhất vẫn là kỹ năng của các đội tuyển quốc gia. Và hiện tại thì kỹ năng nó cũng đang là điều mà chúng ta cần phải e ngại trước Philippines, dù rằng cũng không muốn chia sẻ nhiều cho lắm. Và phần kỹ thuật có vẻ như cũng đang được chuẩn bị khá kỹ càng. Tôi thấy nãy giờ là các người chơi cũng đều đã cầm cái điện thoại lên rồi. Và ở đây là anh chàng Việt Anh rất tươi cười, một cái chơi cũng rất tự tin nhá. Cảm giác rằng là anh chàng Việt Anh thì chưa bao giờ thấy thằng buồn cả, luôn luôn là có một nụ cười trên môi. Điều này là một điều rất tốt cho cái tinh thần của cả đội tuyển. Bởi vì nếu như mà ai cũng đều ủ rũ, ai cũng đều e ngại trước một đối thủ mạnh thì rất khó để chúng ta có thể vượt qua được những ngọn núi lớn. Còn đây là anh chàng anh chàng 7 he với tên là Lâm Đạt thì cũng đã là chuẩn bị sẵn sàng rồi. Và như đã thấy, phần ban pick rất nhanh chóng được hiện ra và chúng ta đã bỏ lỡ đi một chút thời gian trước đó với 6 cầu thủ bị cấm đi, với Fanny, Forvius và Guinevere, một lựa chọn cấm không khác gì so với cả cặp đấu trước, chỉ có điều là Guinevere họ được ưu tiên ở trong table mà thôi. Trong khi đó là Basia, Akai và Marcel bị cấm từ phía của Việt Nam. Bên Việt Nam chúng ta cũng bắt đầu phải e sợ con này Akai từ anh chàng Nepo Pusano rồi. Vâng, và như vậy là layup ra sân đến từ đội tuyển quốc gia Philippines vẫn với những cái tên quen thuộc như là Nepomuceno, tức là Kautuzi ở vị trí đi rừng. Kèm theo đó là Papico với Sanji ở đường giữa, Vinuya Sanford ở đường kinh nghiệm, De La Cruz với chàng JP ở vị trí đi đảo đường. Và ngay thi đấu hôm nay chúng ta sẽ không thấy có sự xuất hiện của anh chàng Kelra của bên phía đội tuyển quốc gia Philippines nữa, mà sẽ thay lại bằng Vienna, tức là anh chàng Teddy QT ở vị trí đi đường vàng. Đây là chuẩn full sức mạnh 100% đến từ bên phía của team Liquid Philippines. Và trong khi đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ đưa ra những đối sách nào để đối đầu với nhà đương kim vô địch của MPL mùa thứ 17 đây. Những lựa chọn tướng đầu tiên được đưa ra và 3 vị tướng ở trong phase đầu tiên. Chúng ta đã thấy rõ ràng ở trong ván thi đấu này Philippines họ muốn hạ gục nhanh, tiêu diệt gọn đối thủ. Khi mà những vị tướng họ lựa chọn ở trong cái map thi đấu này đều là những vị tướng rất mạnh và rất thuận tay. Với Teddy QT, Viana, anh ta sẽ lựa chọn con bài Carrier. Trong khi đó, Pedrin đến từ Nepomuceno, Kautuzi sẽ đảm nhiệm vai trò đi rừng. Và đây sẽ là một cái lối chơi theo thiên hướng nhất xạ từ nô, xoay quanh Viana, nhưng sẽ có những cái tình huống đẩy mạnh nhịp độ của ván thi đấu lên khi mà Vinuya Sanford với con bài Paquito sẽ vẫn để đi đường kinh nghiệm mà thôi. Ở trong giải đấu lần này chúng ta có thể thấy được là các đội tuyển họ ưu tiên dành khá ít lượt cấm vào những chất tướng đi đường kinh nghiệm, đặc biệt là đến từ con bài Paquito. Một phần là Paquito đã bị giảm sức mạnh ở phiên bản hiện tại, và phần nữa là có nhiều những cái vị tướng cần phải cấm đi ở phase 1. Và vì thế cho nên bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines thường là sẽ ưu tiên Paquito ở lượt first pick đầu tiên dành cho Sanford, và vì thế cho nên rất khó để các đội tuyển khác có thể cấm đi cho mình đó là cái con bài Paquito ở lượt đầu tiên, vì có nhiều vị tướng khác cần phải lưu tâm để cấm đi. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đang có một combo tương đối mạnh ở vị trí mid cũng như là đảo đường. Đó là con bài Jujin trong tay của Văn Đạt, kèm theo đó là Atlas đến từ Ngọc Trạng. Và chúng ta sẽ có thêm cả Freya được lựa chọn đến từ Việt Anh. Nhưng chúng ta cũng đã thấy rồi, con Freya này ngày hôm trước đội tuyển Việt Nam của chúng ta đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Singapore, Tấn Lâm đã sử dụng vị tướng này cân 4, nhưng đó là đối mềm. Còn ngày hôm nay, đối của đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ là một ngọn núi, tôi nghĩ là phải cao tầm hàng trăm mét ý. Thì không biết là đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ xử lý như thế nào. Freya liệu sẽ đi đường kinh nghiệm hay đi đường vàng ở trong ván thi đấu này đây? Nhưng đôi khi việc chinh phục những ngọn núi lại là một cái điều gì đó khá thú vị, bởi vì nếu như chỉ chinh phục những cái đối thủ quá mềm thì chúng ta cũng không có nhiều ý nghĩa lắm. Về hiện tại thì cái phần lần pick đầu tiên cũng đã diễn ra xong, sau đó là đến với cả phay cấm thứ hai với Claude được cấm đi, sau đó là một Khalib. Chỗ hôm nay thì Việt Nam chúng ta đang tận dụng các con tướng mà ván thiếu trước Philippines đã dùng với combo Atlas và Freya để hủy diệt Myanmar trong đấu đó khoảng tầm 17 phút. Thật sự thì trận đấu đó họ cũng thắng rất dễ dàng thôi, chẳng qua là kéo dài bởi vì họ đánh chắc cốp, chứ còn thực tế là cách biệt về vàng gần 10.000 tiền là con số đủ hiểu rằng là Philippines không có bất kỳ một điểm yếu nào cả. Và ở lượt cấm tiếp theo chúng ta chọn cho mình đó là Châu. Còn về phần của Philippines cấm đi Banmon, một lựa chọn cấm khá đặc biệt từ phía của tuyển Philippines. Không biết rằng là như anh chàng từ Việt Nam chúng ta đã có một cái đợt tập luyện ra sao mà khiến cho Philippines phải cấm đi cả con tướng Banmon rồi, khá lạ lùng. Và Jusin thì hiện tại như đã biết rằng con tướng này cũng đã bị giảm đi khá nhiều sức mạnh, vậy nên lượt cấm cho Jusin cũng đang không còn là quá sát sao như trước nữa, và dành ra một số cơ hội cho những người chơi gọi là thích thú vị thế này hơn. Và tiếp theo sẽ là lượt pick thứ 4 dành cho phía của khu vực Việt Nam. Họ sẽ cần mang ra nốt có tướng đi rừng, cùng với đó là một vị tướng đường vàng, hoặc nếu như họ muốn đẩy cho Freya đường vàng thì cũng có thể sẽ là một cái lựa chọn nước đôi
khiến cho phía của Philippines đang không thể đoán được điều gì đó và pick Jisusin. Như vậy thì Freya được vàng cũng đang là tỷ lệ khá là cao. Lượt cầm cuối cùng nhằm vào Ban Mình, một vị tướng đấu sĩ cũng đã được tăng sức mạnh ở trong những phiên bản gần đây. Theo đó thì bây giờ Ban Mình có cho dù hạ gục cũng như là hỗ trợ hạ gục kẻ địch thì vị tướng đấu sĩ này sẽ được nhận thêm 10% khả năng hồi lại cái lượng máu, so với trước đây là sẽ nhận lại được 20% khả năng hồi máu, nhưng hồi đó là chỉ kết liễu đi được kẻ địch thì mới nhận được cái hiệu này mà thôi. Bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines đã hoàn thành xong cho mình đó là hai vị tướng cuối cùng để đưa vào đội hình, đó là một con Beleric kèm theo đó là YV. Và với một đội hình như thế này thì bên phía của Philippines đang sở hữu một lối chơi ép rất mạnh ở giai đoạn đầu game với bộ đôi tanker kèm hiệu khống chịu Fedrin và kèm theo đó là Beric. Sẽ có những chất tướng thả diều tuyến sau mang đến hiệu khống chế đó là YV và tạo ra cơ hội để cho Viana với con bài Carrier có thể được bắn. Một đội hình mang đến một sự liên kết kèm theo đó là rất nhiều mini stun và hiệu khống chế mạnh đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Còn trong khi đó thì đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ có Yansin trong tay của Todo ở trong phần rừng và sẽ là Harris, một chất tướng rất quen thuộc đến từ Việt Anh ở vị trí đi đường vàng. Tấn Lâm sẽ quay trở lại với con bài Freya đi đường kinh nghiệm của mình. Và liệu rằng ngày hôm nay chúng ta có thấy được một con Freya trong tay của Tấn Lâm làm mưa làm gió trước đội hình của đội tuyển quốc gia Singapore giống như những gì mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã làm ngày hôm kia không? Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chờ đợi trong giây lát trước khi mà đến với trận thi đấu đầu tiên, cuộc so tài giữa đội tuyển quốc gia Philippines đối đầu với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Và các bạn đừng quên comment trên kênh chat và để lại dòng chữ Việt Nam hoặc logo cờ Việt Nam để cổ vũ cho đội tuyển con cưng của chúng ta tại trận đấu thứ 4 thuộc giai đoạn vòng loại của ASIAD năm 2026 nhé. Vâng, và hiện tại thì chúng ta sẽ bắt đầu với cả phần rừng của cả hai bên. Có lẽ là cũng không còn quá xa lạ nữa khi hai người chơi rừng sẽ hướng cho mình cái con bọ ở phía cánh. Và tự dưng lời đầu này cũng sẽ khiến cho các người chơi rừng dễ thở hơn vì có sự hỗ trợ từ xạ thủ hoặc là người chơi đường kinh nghiệm nếu như họ cùng đi về phía của họ. Ở đây thì hai người chơi đã có một vòng rừng ngược nhau. Dionsi sẽ bắt đầu với cả con bọ đứng trên với cái bùa đỏ và Fredrin sẽ hướng về con bùa tím ở trong cái lượt đầu của mình. Con đường giữa thì tạm thời vẫn đang là khá yên bình, nơi chúng ta thường thấy được có những pha gọi là trao đổi sát thương từ sớm. Nhưng hiện tại thì Beric cùng với cả ASIAD đang dắt tay nhau đi chơi quanh khu vực sông. Họ đang chưa muốn va nhau cho lắm thì phải, và lượng kinh nghiệm đến từ ASIAD cũng đang thua thiệt nhỏ một chút so với cả chúng ta đang lời máu hơn. Một tình huống nhắm tới cái chơi Viduja và suýt chút nữa có thể bắt này trải rồi, nhưng với một tốc biến Viduja vẫn có khả năng chạy về khá là thoải mái. Và đừng quên trận trước chính Viduja là người đã gọi là câu kéo được tầm 3 tới 4 người chơi của phía Myanmar. Anh ta cực kỳ dẻo với những con tướng có cái bộ kỹ năng linh hoạt, và lần này cũng là như thế. Còn có cái tô đủ để cho anh ta có thể là phô bày kỹ năng của mình. Tướng phân thân ra bởi góc chạm nhưng cũng sẽ chỉ để đe dọa anh chàng Delacruz cùng với cả Papico mà thôi. Bộ tím đang chuẩn bị được ăn đến từ vị trí của Todo, và sau con bộ này sẽ hướng tới chuẩn bị cấp độ 4, nơi mà Junsin có được chiếc thiên quyến quy, và xa hơn nữa là một con rùa sau khoảng tầm 30 giây nữa. Lúc này thì còn khoảng dưới 30 giây nữa thì cái con rùa đầu tiên sẽ xuất hiện ở khu vực đường dưới, nơi mà bộ đôi Paquito trong tay của Vinuya và Freya đến từ Tầm Lâm đang có được cho mình cái tình huống cố gắng lên được level 4. Lúc này Tần Lâm đang ngang level với cả Vinuya, không hơn một chút xíu. Và đón xong đợt lính này thì khả năng cao sẽ có level 4 đến từ Freya, nhưng chúng ta cần phải dọn dẹp thật nhanh. Vinuya lúc này cũng mới chỉ có level 3 được nửa cây mà thôi. Bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines đang tập trung 3 nhân sự ở đây, trong khi đó đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đang có Todo và kèm theo đó là Ngọc Trạng. Và tất cả những người chơi đều đã thấy được nhau. Đây là bản đồ bụi cỏ nguy hiểm, cho nên chúng ta cần phải check kỹ bụi. Với một tình huống mà bên phía của team bạn, đội tuyển quốc gia Philippines sẽ triển khai cho mình đó là cái con rùa đầu tiên ở trong ván thi đấu này. Todo đang bị đẩy ra xa và thậm chí là có cả sự bảo kê đến từ vị trí của Beric cũng như là Pavico là rất kỹ. Chúng ta mất con rùa đầu tiên rồi, nhưng chúng ta đổi mục tiêu rồi sát thương một Vinuya không có tốc biến, nhưng chúng ta vẫn không đủ sát thương xử lý rất khéo. Tấn Lâm quyết định băng trụng sát thương dồn vào, nhưng không có đủ sát thương rồi. Vinuya lùi về trong trụ và anh ta nhận được thêm 15% hiệu ứng giảm sát thương đến từ những đòn đánh của đội tuyển Việt Nam chúng ta. Một tình huống chúng ta bỏ rùa quay ra đánh người, nhưng lượng sát thương lại là không đủ, và chúng ta gặp phải rất nhiều những sự thua thiệt về cả là mục tiêu lớn cũng như là mã gục ở trong tình huống vừa xong. Như tôi đã nói, Viuya là một cái chơi đánh được kinh nghiệm cực kỳ kinh khủng. AK Sunfox đã không ít lần khiến cho các đối thủ phải gọi là e ngại không được kinh nghiệm của anh ta. Và hiện tại cũng là như thế, còn mình ta cân 2 người chơi từ phía Việt Nam và vẫn bảo toàn được mạng sống. Đổi lại họ có rùa, họ có được cả mạng từ cả Tấn Lâm cùng với đó là Ngọc Trạng. Một tình huống có vẻ như là suy xét nó chưa chuẩn chỉ lắm. Và tất nhiên là Ngọc Trạng hiện tại sẽ thua cấp độ so với cả anh chàng bên kia là người chơi Delacruz thôi. Cấp độ 4 chưa có khiến cho Atlas này sẽ không có nhiều sự áp lực với cái liên kết tử mạnh của mình. Delacruz tạm thời sẽ tự tin đi vào rừng để có thể tìm kiếm tầm nhìn của Todo ở đây. Và Ngọc Trạng vẫn đang chưa thể lên cấp độ 4 được. Anh ta cần phải hít nhiều kinh nghiệm ở khu đường giữa
và cái khả năng đi ram đường của người chơi này cũng sẽ gặp nhiều vấn đề. Motodo vẫn đang chưa có những tình huống ganh tốt ở pha trước đó, anh ta rình rập ở bụi, nhưng phía của Vinuja rất chắc anh ta biết được điều đó và anh ta cũng đã chủ động lùi ra sau. Đường trên thì nơi hai sao tướng vàng đang đánh thì là yên bình nhất, chưa có nhiều những pha ganh hay những pha solo kill từ Việt Anh cũng như là Vienna. Đường dưới. Đây là lúc mà Tần Lâm đang cố giao tranh. Và lần này thì không còn gì khí lực Vinuja nữa rồi. Dù rằng anh ta có tốc biến nhưng lượng khống chế từ một Jusin với cái trường cứu quy đã là đủ để nuôi cho Tấn Lâm được xanh sao thêm phần nào. Vâng, tình huống vừa sau là một tình huống mà Toro đã sử dụng cả trừng phạt viêm hỏa của mình để cướp đam đến từ vị trí của Vinuja. Và mặc dù con Pakito đến từ tuyển thủ này có tốc biến, nhưng lượng sát thương nhồi vào đến từ một Yensin có chiêu cuối Trần Sơn, kèm theo đó là Freya cũng đã bung chiêu cuối hậu duệ võ thần. Lượng sát thương là đủ để có thể gỡ lại được một điểm hạ gục đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Chúng ta đã bắt đầu thu ngắn lại một chút về lượng tiền chênh lệch ở giai đoạn đầu game rồi, nhưng lúc này thì đó là một tình huống dồn sát thương. Với mục tiêu ở đây là Pakito trong tay của Vinuja, đội tuyển Việt Nam của chúng ta tiếp tục khai thác vào người chơi đi đường kinh nghiệm. Và tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại đối sách của đội tuyển Việt Nam đưa ra là hợp lý. Chúng ta đang nhận ra người chơi đi đường kinh nghiệm của chúng ta là tuyển thủ Tần Lâm đang khá tốt. Và bây giờ để mà cạnh tranh con rùa đối với đội tuyển quốc gia Philippines nó sẽ là rất 5 ăn 5 thua. Và vì thế cho nên chúng ta quyết định cái dễ thì làm trước, còn cái khó thì để sau. Bỏ đi con rùa đầu tiên và con rùa thứ hai vẫn hoàn toàn thoải mái khi mà chúng ta đã nhồi được tài nguyên dành cho Tấm Lâm ở khu vực đường dưới. Và lúc này đây thì chúng ta đã có được cho mình một con Freya được gỡ lại được tương đối nhiều tài nguyên rồi. Bên phía của đội tuyển Philippines đang có định muốn bắn trụ đứng sâu trong trụ và trụ đang bắn đến từ vị trí của Nepomuceno. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta có được mạng thứ 3 trong ván thi đấu này và Beric sẽ bị kéo về trụ. Bàn cờ được đặt ra, trụ không bắn vào De La Cruz, rất may dành cho anh ta. Và những tài nguyên mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta gỡ lại được đến thời điểm hiện tại đã là quá tuyệt vời rồi. Đúng vậy, cái tưởng chừng chúng ta sẽ bị thua thiệt nhiều do hai mạng đầu tiên cùng với cả con rùa, nhưng những tình huống di chuyển cực kỳ tốt và những cái tình huống chủ quan của phía tuyển Philippines đang khiến cho họ phải trả giá. Đó là Nepomuceno đã mất mạng, đó là Vinuja với 2 mạng bị gọi là dồn sát thương ở khu vực cánh dưới. Anh ta đã không thể ngờ rằng được là phía Việt Nam lại gọi là quyết tâm cái lời anh ta nói như vậy, và với 2 mạng này sẽ là một cái khoảng trống lớn cho người chơi Tấn Lâm để tiếp tục nuôi xanh nuôi béo con bài gọi là Freya và tiếp tục cấp về với cái tử mệnh. Thêm vào đó là Trần Kim Phi Trần Sơn hay ra luôn, chạy nhau được đây, rất khó chạy nhưng có vẻ là vẫn chạy đủ lâu. Anh ta được câu giờ một cách gọi là tốt nhất để cho người chơi Tấn Lâm không farm được, và khoảng thời gian này sẽ là rất bắt đầu để nhà tôi đuổi theo bắn tay một cái trong cái sân khấu như chủ đam quay lại cả khu vực giữa. Ôi khỏe thế, Vinuja mặc dù rất yếu, anh ta chỉ là 0-2 thôi nhưng cái gì đây, anh ta lùa gần hết thành viên của Việt Nam và cuối cùng chúng ta vẫn có được mạng gục thứ 4. Thôi thì cũng phải có thôi, chứ có đấy mà đầu tư nhiều như thế không có được chiến lợi phẩm nào thì chắc chắn là cực kỳ thọt trong cái pha tranh cấp rồi tiếp theo. Vâng, đúng là đẳng cấp của người chơi đi đường kinh nghiệm đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Khi mà mặc dù để có được mạng thứ 3 đến từ vị trí của Sanford, Vinuja thì chúng ta cũng đã phải mất rất nhiều thời gian và đầu tư rất nhiều tài nguyên. Nhưng cuối cùng thì người chơi đi đường kinh nghiệm của tuyển quốc gia Philippines cũng đã phải lấy bản điểm số. Khoảng cách chênh lệch của đội tuyển Việt Nam của chúng ta và đội tuyển quốc gia Philippines đang là không quá đáng kể. Và tôi nghĩ có lẽ ở thời điểm hiện tại đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng sẽ bỏ qua luôn đó là cái con rùa cuối cùng trong ván thi đấu này. Đây sẽ là cái con rùa để gỡ gạc phần nào tài nguyên dành cho đó là Vinuja. Nhưng chúng ta cũng đã kịp thời đổi con rùa để lấy được cho mình đó là cái trụ đầu tiên ở khu vực đường trên, và kèm theo đó là trụ đường dưới cũng đã có rồi. Macro ở trong ván thi đấu này đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta là hợp lý. Chúng ta đang chơi theo đối sách để chúng ta biết với những cái tình huống giao tranh tổng chúng ta đánh không lại đội tuyển quốc gia Philippines, và vì thế cho nên chúng ta đang ưu tiên với những cái tình huống đẩy cao hai đường cánh, tập trung lấy trụ, và kèm theo đó là chúng ta khai thác triệt để vào vị trí người chơi đi đường kinh nghiệm đến từ bên phía của tuyển quốc gia Philippines. Chúng ta đang hạn chế những tình huống tham gia giao tranh tổng. Và đến thời điểm hiện tại những gì mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta làm đến lúc này đã là quá tuyệt vời rồi. Và phía bên này thì De La Cruz lao vào quá sâu. Đây là một con Beric và chiêu của Trần Sơn có chiêu của được đặt ra đến từ Beric. Chúng ta đang mất hơi nhiều màu. Tần Lâm bóng ra tuyến sau đánh vào Beric thì không biết là có đủ sát thương hay không. Nepomuceno đang bơ vơ. Chúng ta có được bạn của Papico rồi, đuổi theo đến từ vị trí của Việt Anh, nhưng đó đã là quá đủ khi mà chúng ta kịp thời có được thêm mạng đến từ người chơi đường giữa Việt Nam đâm và đội tuyển quốc gia Philippines. Hay là tỷ số ở thời điểm hiện tại. Mặc dù chúng ta có được 5 mạng nhưng cái điểm số về vàng nó vẫn chưa phải là nhỉnh về cho Việt Nam, nhưng không sao. Đây cũng đang là những tín hiệu tốt để cho Việt Nam chúng ta có thể tự tin đem về một chiến thắng ở trong ván đấu khởi đầu cùng với cả tuyển quốc gia Philippines. Và chỉ cần cũng sẽ thắng thôi thì cái tinh thần của khu Việt Nam cũng như là các bạn khán giả ở đây sẽ là lên cực kỳ cao, và tôi mong rằng là nó sẽ được tiếp diễn ở trong các ván đấu sau đó. Và hiện tại thì không còn nhiều mục tiêu lớn, sẽ cần phải chừng là 30 giây nữa cơ. Tần Lâm đang bị nhắm tới bởi các chơi từ phía Philippines. Họ đang muốn đáp trả lại những pha ăn miếng trả miếng của Vinuja. Anh ta bị anh quá nhiều lần rồi, đang là 0-3-2.
nhưng có vẻ là Tấn Lâm đang rất chắc cốp và đó là Ngọc Trạng cần phải đổi về nhanh chóng trước khi mà bị nhắm tới. Ulti trượt rồi. Ulti đã trượt và cái lượng gọi là lượng rễ cây này sẽ không còn trong giao tiếp theo. Đánh ngược trở ra một pha đấu tranh từ phía Việt Nam nhắm tới anh chàng Papico nhưng đã là không kịp. Bật lên trong cầu không gian, không có thể bắn quá đầu. Gấp được 2 người. Sau đó gấp về được đó là anh chàng Atlas đến từ phía của Philippines. Chúng ta mất đi một người chơi. Sau đó là Tấn Lâm với sát thương từ Vienna, cái có kép của bắn quá sát rồi. Và sau đó chúng ta sẽ phải lùi về. Chứ bây giờ nếu như mà tiếp tục nhồng lên một nhịp nữa thì có thể sẽ mất nhiều hơn thế. Vâng, đó là một tình huống mà chúng ta có được một pha lao lên hơi với vị trí của Ginat với con bài Atlas. Anh ta lao lên tìm không được mục tiêu và lúc này thì Văn Đạt bị khai thác với một tình huống mà con Juicy này không còn cả tốc biến cũng như là chiều cuối nữa. Chúng ta đang mất dần những cái lợi thế mà chúng ta đã tạo ra ở giai đoạn đầu game. Đúng như những gì mà chúng ta có thể thấy được, đó là chúng ta đang khai thác và tập trung vào những cái tình huống đi đẩy lẻ và ganh lẻ vào những cái vị trí đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Nhưng rõ ràng cái khoảng cách chênh lệch về cái khả năng macro trong những cái tình huống team fight thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang thua thiệt khá nhiều so với đội tuyển quốc gia Philippines, và đối thủ của chúng ta nắm bắt được điều đó. Họ đang cử những cái chất tướng mà như anh chàng De La Cruz đang sử dụng, đó là con bài Beric để lên dụ vào những cái chất tướng mở giao tranh đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Đặc biệt đó là Atlas trong tay của Ngọc Trạng, và khi mà Ngọc Trạng với con bài Atlas đâm lên hơi sâu, bị khiêu khích ngay lập tức đến từ De La Cruz, thì lúc đó bắt đầu là một cái tình huống ép giao tranh đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Chúng ta đang bị dụ vào cái lối chơi ép giao tranh tổng đến từ họ, và vì thế cho nên tôi nghĩ ở thời điểm hiện tại đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta nên hạn chế những cái tình huống đánh với. Chúng ta không nhất thiết cần phải lao lên đánh với như vậy làm gì cả, bởi vì ở trong một cái đội hình như thế này thì lối chơi của đội tuyển Việt Nam của chúng ta rất rõ ràng. Bộ 3 mid rừng đảo đường. Thực ra ở trong ván thi đấu này chỉ có bộ đôi thôi, đó là Văn Đạt và kèm theo đó là Ngọc Trạng sẽ cần phải tạo ra thế để cho 3 người chơi, đó là Harris, đó là Yansin và kèm theo đó là Freya có thể được quẩy. Lượng sát thương của chúng ta ở giai đoạn giữa game và giai đoạn cuối game là cực kỳ dồi dào, và vì thế cho nên chúng ta chỉ cần tập trung chơi một cách tự tin thôi. Với đội hình này của đội tuyển Việt Nam của chúng ta, điều kiện thắng ở đây là Ngọc Trạng có những tình huống mở giao tranh đẹp, và khi mà chúng ta đã mở giao tranh được rồi thì chúng ta có thể đánh được. Còn trong khi đó thì bên phía đội tuyển quốc gia Philippines họ chỉ có một mình con bài carry mà thôi, và vì thế cho nên vẫn tự tin đánh, chúng ta vẫn có thể đánh được mặc dù đang bị đẩy vào nhà. Gồm và đang đẩy vào nhà sau khi lúc đã bị hạ gục rồi, nhưng phía bên đang nỗ lực tiếp tục nhảy vào. Gặp được 2 người. Đó là phía Ngọc Trạng, nhưng Ngọc Trạng mất máu quá nhiều. Vienna là người có để thêm số hạ gục và chúng ta mất thêm cả một số cấp nữa. Có vẻ như là những sự chống trả của chúng ta sau khi thua tới gần 7.000 tiền đang bắt đầu yếu đi rất nhiều. Kể cả là khi Việt Anh có mạng và đặt có mạng, nhưng hàng tanh của đối thủ quá khỏe. Biết rằng là sát thương của họ đến từ Vienna là chính, nhưng với một cái phòng thủ thể của Papico nó vẫn sẽ gây ra sự khó chịu phần nào trước những tình huống lao lên của Tấn Lâm hay là Tô Đồ. Và giờ họ đang tiếp tục nhắm tới khu vực đường dưới, nơi mà họ sẽ có thể là hướng về cái con lốt tiếp theo sau 60 giây nữa. Nhưng lính thì đã hết rồi, nên phía của đội tuyển Philippines họ sẽ lùi lại một nhịp khi họ cảm thấy rằng mọi thứ đã là nằm trong tầm kiểm soát, chứ không còn bị vượt như hồi đầu game nữa. Đầu game thì họ cũng chỉ có hơn 1.000 tiền, nhưng bây giờ đã nhìn tới gần 7.000 tiền. Họ chỉ cần đánh chắc trong vài nhịp là họ đang có thể là tin chắc là có thắng được đội tuyển chúng ta. Quay trở lại ăn đi con bùa cam ở đây để có thể là gia tăng thêm các cái chỉ số cho Nepomuceno, khi mà Todo bây giờ mới đang kẹt ở cấp độ 14. Anh ta sẽ thua thiệt phần nào trong những tình huống tranh cướp lốt sau 30 giây nữa, bởi vì dù gì thì trừng phạt cấp độ này nó rất quan trọng. Lấy được cho mình gươm hoàng kim từ phía của Vienna, bây giờ thì rất khó để có thể dùng đam nhanh vào người chơi xạ thủ của đối phương khi được bảo kê bởi 4 thành viên có cả số chiến lược, có thêm cả thánh tẩy. Và ở đây thì người bị bắt lại là cái con không, đây chỉ là cái con bùa thôi chứ không phải là một người nào cả. Cái câu chuyện của chúng ta ở giai đoạn late game có lẽ là sẽ chỉ đến từ vị trí của Teddy Duty với con carrier mà thôi, bởi vì đây là một cái con carrier cầm thanh tẩy. Vấn đề ở đây là chúng ta đang không bắt được vào vị trí của carry, nhưng bộ đôi Petrin và Beric lúc này đang quá khỏe. Cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn đang bị mất rất nhiều lợi thế, và chúng ta đang bị dẫn trước với khoảng cách chênh lệch là gần 8.000 tiền. Cho nên là chúng ta lúc này đây, câu chuyện của chúng ta không chỉ đơn giản là carrier, bởi vì carrier đó là câu chuyện late game. Còn ở thời điểm hiện tại thì những vị tướng tanker tuyến trên đang quá khỏe, và một Vinuya bị ganh ở giai đoạn đầu game nhiều. Anh ta vẫn đủ sát thương để mà có thể đấm và tiễn 3 thành viên đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta lên bảng đếm số. Chúng ta đã bị mất đi cái thế trận này ở cái thời điểm giao tranh khi mà Ngọc Trạng với con bài Atlas bị bắt ở bờ sông dưới rồi. Và từ cái pha giao tranh đó trở đi, chúng ta bị mất người liên tục, chúng ta bị mất lợi thế, và chúng ta bị mất đi cho mình những cái gian trụ để không kịp có thể lật kèo lại được một thế trận xoay chiều rất nhanh. Giai đoạn đầu game từ phút thứ 1 cho đến khoảng phút thứ 7, đội tuyển Việt Nam của chúng ta đánh rất tốt. Chúng ta đã cố gắng tránh những cái tình huống giao tranh ở hang rùa và tập trung ganh vào vị trí của Vinuya. Với việc ganh cho Paquito đã phải lấy bàn điểm số tới 3 lần. Nhưng vấn đề ở đây là bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ hiểu rằng là đội tuyển Việt Nam của chúng ta tránh giao tranh tổng, họ vẫn tìm những cái cách để mà dụ được
những cái pha lên hơi cao đến từ những người mở giao tranh như là con bài Atlas, hay là những cái tình huống mà Chu Xin trong tay của Văn Đạt lên quá cao để mất đi cho mình đó cái tốc biến, để rồi sau đó họ khai thác vào những vị trí đấy và gỡ lại tiền trong bối cảnh mà Carrier đang rất xanh rồi. KDA 3-0-1 và một Paquito ở giai đoạn đầu game, mặc dù lên bản điểm số tới 3 lần nhưng lúc này anh ta cũng đã có được một tình huống gỡ bạc. Văn Đạt lên hơi cao, tôi nghĩ tình huống xong Văn Đạt lên hơi cao, anh ta bị mất đi cho mình đó là cái trụ cuối xích sắc linh đằng, tốc biến anh ta tiếc không kịp sử dụng, bị khiêu khích vào đến từ Petrin. Và người chơi đường giữa đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta lên bản điểm số. Việt Anh lúc này đây cũng không còn cách nào cả, đành phải đáp pháp trận thời không lên để lấy được tí nào hay tí đấy mà thôi. Nhưng tất cả những gì mà chúng ta lấy được chỉ là những phép bổ trợ đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Không thành viên nào đến từ line-up của nhà đương kim vô địch MPL mùa thứ 17 phải nằm lại, và chúng ta đành phải chịu thua ở trong ván đấu đầu tiên. Đúng vậy, trận đấu chúng ta đã rất nỗ lực chống trả ở đầu game rồi, nhưng cho tới từ giữa game và cuối game chúng ta đã không thể theo kịp cái nhịp độ gọi là dẫn dắt trận đấu của đội tuyển quốc gia Philippines. Họ vẫn đang là đội tuyển gọi là chứng minh rằng là một hạt giống cho cái đương kim vô địch, cho cái chức vô địch của năm nay trong cái bộ môn ASEAN Game Mobile Legends Bang. Thực sự là chúng ta sẽ cần phải cải thiện nhiều hơn thế nữa. Chúng ta có thể cải thiện từ đầu game rồi, nhưng giữa game cuối game chúng ta vẫn chưa thể theo được kịp. Nhưng nói chung là có tiến bộ, vẫn là hơn của anh Xuân Khánh. Tại vì chúng ta có thể nhìn thấy nhá, là cái lối chơi kiểm soát cũng như là lối chơi macro đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines, họ vẫn vượt trội hơn chúng ta một cái khoảng cách rất là lớn. Như tôi có nói với các bạn rồi, khoảng cách là cực kỳ lớn, và chúng ta đã cố gắng là sử dụng cái lối chơi khác để mà có thể tiếp cận ván thi đấu này, và chúng ta đã làm tốt cái lối chơi đấy, chính là đi ganh lẻ và đi đẩy nhà lẻ ở trong khoảng tầm 5 cho đến 6 phút đầu tiên. Nhưng mà đến cái giai đoạn mà đội tuyển quốc gia Philippines bắt đầu tập trung, bởi vì họ là đội tuyển đã kiểm soát được cho mình thành công 3 con rùa ở trong ván thi đấu này, chúng ta tránh tuyệt đối những con rùa mà khi mà chúng ta đi ganh lẻ thì đồng ý là một đường đơn đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines là anh chàng Viduya bị thò thật. Nhưng bởi vì anh ta có tới 3 con rùa, lượng kinh nghiệm và lượng tài chính là rất dồi dào, và vì thế cho nên anh ta không hề bị thua thiệt quá nhiều. Và khi mà đội tuyển quốc gia Philippines bắt đầu đi chung với nhau thì chúng ta lại đang chưa có được cho mình những cái đối pháp phù hợp để mà có thể tiếp cận những cái tình huống giao tranh. Như tôi đã nói rồi, đã có một cái tình huống mà đội tuyển quốc gia Philippines họ để cho Beric trong tay của De La Cruz, tức là anh chàng JP, vào rất sâu trong phần rừng của chúng ta, cố tình tung chiêu trượt, để rồi tôi không biết là cố tình hay không nhưng mà anh ta tung chiêu trượt, để rồi sau đó khi mà anh ta lùi về thì lại dụ được con Atlas trong tay của Ginat lên cao. Để rồi khi mà con Atlas trong tay của Ginat lên cao quá là ngay lập tức có chiêu cuối bàn cờ được đặt ra đến từ vị trí của Pabico Senji. Rồi sau đó là có một nhịp khiêu khích đến từ Beric. Và khi mà Atlas phải lên bàn điểm số, đội tuyển Việt Nam của chúng ta vỡ trận. Chúng ta không có công cụ nào để setup giao tranh cả. Chúng ta nhìn vào đội hình của đội tuyển Việt Nam là biết chúng ta chỉ có tập trung duy nhất vào một mũi nhọn ở đây, đấy là cái chiêu cuối đến từ Atlas, và kèm theo đó là hiệu ứng khống chế được bồi vào thêm đến từ Yujin, và kèm theo đó là Yansin. Nhưng chúng ta đã biết được đây là một ván thi đấu rất khó đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta khi mà đối đầu với cả top 1 server là đội tuyển quốc gia Philippines rồi. Và vì thế cho nên tôi nghĩ ngày thi đấu hôm nay, trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển quốc gia Philippines không phải là trận đấu trọng tâm mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang muốn hướng đến. Chúng ta vẫn còn một trận đấu còn lại của ngày thi đấu hôm nay vào lúc 7 giờ tối, 7 rưỡi nhỉ? Vâng, 7 rưỡi. Và trận đấu đó quan trọng hơn trận đấu này nhiều. Đó sẽ là trận đấu giữa Việt Nam và Lào. Đội tuyển của chúng ta có cơ hội để chiến thắng. Nhưng thật ra thì đội tuyển Lào cũng sẽ là cái tiền thân của Nightmare Sport, nhưng sẽ thiếu đi ngoại binh thôi. Họ vẫn sẽ có một số những nòng cốt từ Nightmare Sport với đâu đó khoảng tầm 3 thành viên. Và thành viên còn lại sẽ được gọi là bóc tách đi từ Nightmare Sport. Đội tuyển đã dành cho mình cái chức vô địch của MCCM giải đấu vừa rồi. Nhưng đó cũng là một cái điểm cộng cho cái cơ hội lần này, là ít nhất là như vậy. Và bây giờ chúng ta khả năng cao là nên giữ sức thôi, nên giữ sức phần nào. Chứ còn thật ra bây giờ bung sức ra thì cũng rất khó để có cơ sở chiến thắng tuyệt đối. Đúng rồi, trước phía của Philippines. Chính xác. Theo đó thì nên đánh tầm 2-0, ít nhất thì có thể gây khó khăn phần nào cho các bạn Việt Nam thấy rằng là chúng ta vẫn đang tiến bộ trong từng trận đấu, chứ không hẳn là chúng ta đang đánh khá bạc nhược. Chỉ là chúng tôi chỉ muốn giữ sức cho trận đấu quan trọng và tìm kiếm tấm vé đi tiếp mà thôi. Chính xác là như vậy. Chúng ta chỉ cần đơn giản là có được cho mình một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời, bởi vì để mà đối đầu với cả một đội tuyển full team Liquid Philippines, đội tuyển đang được đánh giá là mạnh nhất nhì thế giới ở thời điểm hiện tại và là nhà đương kim vô địch của MPL mùa thứ 17 ở bên Philippines, thì đây là một cái trải nghiệm rất là tuyệt vời mà không phải bất kỳ đội tuyển nào mà có thể được trải nghiệm qua, đối đầu với cả bên phía của team Liquid Philippines, đội tuyển mà rất nhiều các đội tuyển khác đều muốn thử trải nghiệm. Thế đây là một cái khoảnh khắc mà tôi nghĩ là những tuyển thủ đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta như là Todo, như là Lâm Đạt, như là Ngọc Trạng, như là Tấn Lâm. Với Tấn Lâm thì tôi nghĩ có lẽ đây là trải nghiệm đầu tiên của người chơi đi đường kinh nghiệm đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta khi mà được đối đầu với cả bên phía của Full Lab Team Liquid Philippines. Đấy, và vì thế cho nên
đã là trải nghiệm thì chúng ta cứ nên enjoy, chúng ta cứ nên tận hưởng mà thôi. Và chúng ta sẽ cùng đến với ván thi đấu thứ hai của cặp trận đấu giữa đội tuyển Philippines đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Việt Nam. Lúc này chúng ta sẽ ở bên team xanh và chúng ta sẽ được cấm tướng trước và chọn tướng trước. Những lượt cấm đầu tiên sẽ được đưa ra đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam, đó là cấm đi Basia, cấm đi Akai, hai vị tướng mà Nepomuceno đã sử dụng một cách cực kỳ thuần thục. Và đây cũng là những cái vị tướng có thể phá đi những cái tình huống team fight đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Marcel cũng sẽ bị cấm đi ở trong ván thi đấu này. Và nếu như các bạn lần đầu theo dõi giải đấu Mobile Legends bang ASIAD Games năm 2026 này thì bạn lưu ý là ở phiên bản hiện tại là cái phiên bản mà chúng ta đang chơi ở trong game rồi. Và chúng ta sẽ không được sử dụng con bài Hirara ở trong giai đoạn vòng loại. Bởi vì đơn giản thôi là Hirara vẫn đang chưa được thả. Đơn giản là sẽ cần phải có một cái khoảng thời gian để Hirara mới được xuất hiện ở trong giải đấu. Và ngoài ra thì tôi nghĩ rằng là kể cả được thả này cũng sẽ chưa đủ cái thời gian để luyện tập con tướng đó nữa. Nó là tướng khá là mới và nó rất khó chơi khi cũng chỉ có 2 chiêu thức và phải nối với nhau để tạo ra một combo chuẩn chỉ từ Hirara. Và các bạn sẽ cần phải luyện tập rất nhiều ở trong rank hay là để có thể tham gia vào giải. Cùng với đó là chiến thuật mà được thay đổi từ khu vực rừng nữa cơ. Và lần này chúng ta sẽ lấy đi phép Rin trước dành cho anh chàng Todo để tránh phần nào cái sức áp lực từ người chơi Nepomuceno phía bên kia. Nhưng ngoài ra tôi nghĩ rằng vẫn nên dành một lượt cấm hoặc là một lượt lấy tướng từ Carrier trong tay của người chơi Vienna. Anh chàng này dùng con Carrier này xuyên suốt trong cả cái giải đấu rồi và thực sự là anh ta đánh quá là hay. Anh ta gần như không có nhiều mạng bị hạ gục mà chỉ khoảng là tầm mất thì 1 mạng thôi, và đa phần là một cây cực kỳ xanh sao. Và lần này vẫn là như vậy thôi, vẫn mang ra cho mình một Carrier, mang ra thêm cả một Freya nữa, cũng không khác gì thả hổ về rừng cho lắm. Không có Paquito nhưng Freya cũng là một con tướng đủ để cho người chơi Vinuya múa, gọi là múa quạt luôn. Thật ra cái lối lựa chọn chất tướng Freya đi đường kinh nghiệm trong tay của Vinuya Sanford thì chúng ta có thể rất dễ hiểu thôi. Đấy chính là bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines cũng đã dành một lượt cấm tôn trọng đến vị trí của Tấn Lâm. Sẽ không có Freya dành cho Tấn Lâm ở trong ván thi đấu này trong bối cảnh Paquito vẫn còn đó. Thì Vinuya nói rằng là bây giờ đấy, ông đi đường kinh nghiệm của đội tuyển Việt Nam, Tấn Lâm thích lấy Paquito, bạn cứ lấy. Những lựa chọn đến từ Tấn Lâm đó là Alot ở trong ván thi đấu này. Tấn Lâm đã sử dụng Alot ở trong một trận đấu của giai đoạn vòng loại ASIAD năm 2026 này rồi. Và rất tiếc kết quả trong ván thi đấu đó là đội tuyển Việt Nam của chúng ta phải chịu thất bại. Mà tôi nghĩ là cái lượt lựa chọn này đến từ vị trí của Tấn Lâm nó là một lượt lựa chọn mang tính chất giấu bài. Trong bối cảnh mà đấy, như đã nói với các bạn rồi, vào buổi tối ngày hôm nay ở trong trận đấu cuối cùng của ngày, chúng ta vẫn còn một trận đấu nữa và trận đấu đó là trận đấu vô cùng quan trọng để chúng ta cạnh tranh tấm vé đi tiếp vào vòng sau đến từ những đội tuyển đang bằng điểm với chúng ta. Sau trận đấu này thì nếu như mà không có bất kỳ những cái sự đột biến nào được tạo ra đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta thì tạm thời chúng ta sẽ có cho mình hiệu số 1-3. Hiện tại chúng ta đang có hiệu số là 1-2. Xong cái cặp trận đấu này thì khả năng cao đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ có hiệu số 1-3. Tức là khi mà chúng ta có được cho mình cái hiệu số như đấy thì điều đó có nghĩa là đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang rơi vào thế đường cùng. Chúng ta không còn gì để mất cả. Và điều đó chắc chắn nó sẽ đẩy mạnh cái sĩ khí đến từ cả 5 tuyển thủ của đội tuyển Việt Nam của chúng ta cho trận đấu cuối cùng của ngày thi đấu hôm nay. Đúng vậy, nó là cái thế một mạng đấy, là cái thế gọi là vé sân bay rồi, còn là sách vali rồi. Và nói chung chúng ta sẽ phải cố gắng hết mình ở trong cặp đấu cuối cùng với cả đội tuyển quốc gia Lào. Còn quay trở lại với cái phần băng pick ở trong màn đấu này thì Claude và LAO đều bị cấm đi đến từ hai đội tuyển. Philippines họ đang cố gắng ngăn chặn đi các con tướng xạ thủ của anh chàng Việt Anh. Việt Anh thì anh ta cũng đã rất quen tay với cả con bài Claude rồi, và chắc hẳn là Philippines họ cũng biết điều đó nên họ sẽ luôn luôn tôn trọng vào việc cấm đi một vị trí cho Claude. Còn phía bên kia thì sau khi lấy đi Fred Rin, họ cấm nốt đi vào LAO, họ có thể cấm nốt cả Suzu cũng được. Như vậy thì những con tướng mạnh ở trong khu vực rừng nó sẽ bị bào đi gần như là hết ở những con tướng in meta. Còn tất nhiên là với một cái lối chơi bể tướng rộng của Nepomuceno thì tôi nghĩ rằng anh ta cũng không quá e ngại, chỉ là chúng ta đang hạn chế đi phần nào cái sức ép từ một người chơi được coi là top 1 rừng ở trên thế giới hiện tại. Cấm đi Kalea từ phía của Philippines, họ sẽ tránh một combo bắt lẻ với Kalea, và Atlas cũng là như vậy. Hai con tướng có khả năng dễ dàng gấp đối phương về đều bị lựa chọn ở trong lượt cấm thứ hai. Và tiếp theo sẽ là turn pick thứ 4 cho anh chàng Delacruz với một vị trí đảo đường hai trăng, với xạ thủ Carrier, với Freya và với một con bài God thì anh ta sẽ cần một chất tướng khống chế. Và Beric cũng có khả năng như vậy với chiêu cuối của mình, chỉ là nó sẽ hơi thiếu sự linh hoạt mà thôi. Tuy nhiên tôi nghĩ rằng là phía của Philippines họ cũng chẳng e ngại trong những tình huống chơi căng tay, gọi là vồ vập luôn, chẳng cần chạy. Delacruz tầm này chỉ cần nhảy vào và tung chiêu để cho Freya cùng với cả Vina Anna được bắn là được. Hoặc thậm chí là họ chỉ cần xả ra một cái mana huyền bí từ God
và cũng sẽ khiến cho những con tướng lao vào của phía Việt Nam như là Ferrorin hay là Arlot cần phải e ngại nếu như dám thực sự là đứng lại để gọi là tìm được cái mạ gục từ người chơi Beric này. Vẫn tiếp tục là Beric trong tay của De La Cruz. Anh chàng JP này thì hay có cái thói quen là tôi đã chơi tốt cái vị tướng này ở trong game 1 rồi thì game 2 tôi vẫn cứ thế tôi chơi thôi. Nhưng mà Beric sẽ là một cái combo phối hợp rất tốt với cả con bài God trong tay của Sanji Papico nhá. Chỉ cần một nhịp khiêu khích đến từ cái chiêu cuối và sau đó đè thêm một nhịp khiêu khích nữa đến từ chiêu 1 là đã quá đủ để mà có thể cố định mục tiêu. Sau đó thì God chỉ cần đơn giản là dùng chiêu 1 và combo đặt chiêu 2 chiêu cuối là ngay lập tức có thể hủy diệt bất kỳ những chất tướng máu cứng đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta rồi. Và hai lựa chọn cuối cùng đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đó lần lượt là YV kèm theo đó là Châu. Như vậy chúng ta sẽ có YV trong tay của Văn Đạt ở khu vực đứng giữa nhằm hạn chế những cái tình huống băng cản và giao tranh đến từ bên phía của team bạn. Sẽ có một con Châu để tiến hành tìm kiếm vào những cái chất tướng máu mỏng như là God, như là Viana, Carrier hay là vị trí của Freya trong tay của Vinuya. Nhưng mà thực sự phải nói là rất khó bởi vì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang lựa chọn một đội hình với khá nhiều những cái chất tướng tay ngắn và đặc biệt lại là một cái vị tướng xạ thủ là Herit ở trong ván thi đấu này. Trong khi đó thì bên phía của Philippines họ có một con Beric và kèm theo đó là bộ đôi càn quét trong giao tranh là Banman và kèm theo đó là Freya. Chỉ cần một nhịp mà chúng ta lao vào không cẩn thận đến từ cả Tấn Lâm, cả Tô Đô hay là cả Ngọc Trạng, thậm chí là cả Việt Anh thì chúng ta sẽ thấy rất nhiều hiệu ứng khống chế sẽ được tung ra và thậm chí là cái nguồn sát thương khổng lồ đến từ cái chém đoạt mệnh, đập hủy diệt đến từ con bài Banman. Đây có lẽ là lần đầu tiên, tôi không biết là anh Sly đã được chứng kiến chưa, nhưng đây là lần đầu tiên tôi được thấy một con Banman được chỉnh sửa sức mạnh, được sử dụng trong tay một tuyển thủ chuyên nghiệp hàng đầu thế giới như là Nepomuceno. Để chia sẻ sơ qua về con Banman này, nếu như các bạn chưa chơi vị tướng đấu sĩ Banman ở phiên bản hiện tại thì Banman ở phiên bản hiện tại nó đã có những điều chỉnh ở như sau. Chiêu 2 của Banman bây giờ đã có trừ giáp, một lần gây sát thương sẽ trừ đi 5% giáp và tổng cộng tối đa 8 stack cộng dồn, tức là trừ đi tổng cộng 4% giáp. Và kèm theo đó chiêu thứ hai của Banman khi mà kích lên sẽ được tăng vĩnh viễn 15% tốc độ di chuyển trong cái lúc mà chúng ta đang sử dụng chiêu 2. Chiêu 1 của Banman bây giờ là chỉ có tác dụng là lướt đi thôi. Và chiêu cuối của Banman nhưng trong khi đó khu vực đường trên ta tập trung khu vực đường trên đã combo chiếc quyền đạo đến từ vị trí của Ngọc Trạng, sát thương là đủ. Và chúng ta có được chiến công đầu và lần này thay vì khai thác vào Vinuya chúng ta tìm kiếm được vào vị trí của Viana và chúng ta mang về điểm hạ gục đầu tiên dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong trận đấu này. Nên là như thế, chúng ta nên khai thác vào một vị trí đường vàng thay vì là một đấu sĩ đường trên như là Vinuya. Vừa khó sơi mà lại không mang lại kết quả quá tốt. Thay vào đó thì Việt Anh khi mà anh ta có mạng, không bao giờ thật ra là anh chàng Ngọc Trạng cũng đã cố gắng nhường mạng rồi, nhưng hơi khó khi mà tầm xa của con Hybrid này nó chưa tới. Cũng như đây là vị tướng sát thương kỹ năng nên tự dưng là Ngọc Trạng cũng đã phải gọi là cắn răng và ăn đi bạn đầu tiên, cũng sẽ là một cái lựa chọn tốt thôi, giúp cho Viana bị hạn chế phần nào khả năng farm ở trận đầu game. Trong khi đó ở giữa thì cũng đang khá yên bình với Papico cũng kể Văn Đạt, nhưng mà thật sự là cũng chỉ yên bình ở cái mức điểm số gục thôi. Còn Văn Đạt đã mất đi hơn nửa cây máu và phải về nhà rồi. Ở đường trên, Tấn Lâm cùng với cả Vinuya thì anh ta đang bị thua phần nào kinh nghiệm sau khi mà Vinuya đã chủ động ăn đi con cua kinh nghiệm ở trước đó, và đây là con cua thứ hai. Nếu như để Vinuya ăn được thì sẽ là một cái lợi thế rất lớn dành cho phía của Philippines. Họ sẽ có cơ sở để tranh cướp cái con rùa đầu tiên trước phía của Việt Nam. Nhưng nếu như đối chơi của chúng ta vẫn đang là farm mạng thay vì là farm mục tiêu lớn thì cũng không phải là vấn đề gì quá quan trọng cả. Và hiện tại thì Việt Nam với đội tuyển đang ra rùa trước cơ, bắt vào chịu Delacruz, mất đi rất nhiều máu, đuổi theo đá thẳng mặt vào chim Nepomuceno và nó bắt đầu xảy ra với những cái trong tre và Delacruz đang là người bị kẹt lại. Chúng ta đang đứng cùng nhau. Phủ là chuẩn, có được bạn Delacruz, sau đó là chưa đủ sát thương. Vinuya đang giải tán đông và gom tốt, chúng ta đã cover nhau về, ta lúc tốc biến được về rồi. Chúng ta rất nhau được về. Vẫn còn sống. Ta đang làm khá Việt Anh. Bây giờ thì đó Việt Anh tới bật cho mình vẫn nhận được không, bắn ra nhưng hơi thiếu đam rồi. Warrior trong thời điểm này có vẻ như chưa đủ sự uy hiếp, nhưng chúng ta đang kiểm soát cần phải làm nhanh, để nó đang tới, cần phải nhanh hơn nữa và xảy ra ban huyền bí, nhưng không sao, chúng ta đang có được nhiều hơn thế. Chúng ta tiếp tục bổ ra thiên trạm để dọn đối phương về nhà. 2-0 ở phút thứ 3. Và đó là 3-0 khi mà chúng ta tìm kiếm được với vị trí của Papico. Một khởi đầu quá tuyệt vời đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Cứ ngỡ ván thi đấu thứ hai này là một ván thi đấu sẽ cũng khá là vất vả và rất khó khăn đến từ đội tuyển Việt Nam, nhưng chúng ta đang thi đấu vô cùng thăng hoa. Chúng ta đã có được một tình huống macro ở trong team fight là tốt. Khi mà không mất đi thành viên nào, chúng ta dắt nhau được về, giữ được vị trí của Tấn Lâm, lùi được về khi mà cái lượng máu của chúng ta là thấp. Và chúng ta giữ được thành công đó là cái con rùa đầu tiên ở trong ván thi đấu này.
Rõ ràng đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã bắt đầu cải thiện hơn ở trong những cái tình huống macro khi đối đầu với cả team Liquid Philippines rồi, và mạnh lòng quá giang dồn vào Fabico cố sát tường nhưng ta phải lên bảng điểm số. Lúc này thì Todo đang bị quạt thế tình trạng được bổ sung. Đây là Cruz thấp máu rồi, chúng ta đang thả diều Vinuya chém nhưng không có đam. Lúc này Việt Anh ra, Việt Anh đang dồn sát tường, chúng ta có được mạng đến từ vị trí của người chơi đạo đường đến từ đội tuyển quốc gia Philippines, và đây là 5-0 dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Mới chỉ 3 phút thôi thì chúng ta đang khiến cho các bạn khán giả cũng như là các caster rất bất ngờ. Liệu rằng có một cái thế lực nào đó đang gọi là báo lên những thành viên của Việt Nam hay không đây? Và VIE bị nhắm tới sát thương là đủ nhiều và có vẻ như sẽ là mạng thứ 6 hay không đây? Không có mất rồi. Hơi tiếc khi việc VIE cũng đã đầu tư cho cái thanh tẩy để né khỏi những cái khống chế của bên Việt Nam. Ngọc Trạng đang biến về nhưng từ từ nha, cần phải chú ý hơn. Khi mà đây là Lượt đang tới, người ta sẽ phá đi cái pha biến về này của anh chàng Ngọc Trạng, nhưng không sao cả. Ta vẫn đang chiếm trọn quyền lợi thế và kiểm soát ở đây. Tấn Lâm thì anh ta cũng chỉ cần đảm bảo được khu vực đường của mình không thủng, không cháy thì đã là thành công rồi. Còn ở đường trên thì như lại đang có pha rình rập ở đây, và lượng tiền được dành cho anh chàng Việt Anh. Một pha kết liễu tốt cái con cua vàng này trước cả Delacruz cùng với cả carrier của Vienna. Chúng ta đang đánh quá xuất kỳ nhập thần, và đường dưới thì đây thì cứ cho là Viura anh ta làm gì thì làm đi, có thể bỏ qua vị trí này cũng được. Và chỉ cần chờ tới khi có bắt tổng 5 năm, Tấn Lâm tung ra một cái trụ thương chạm phá đủ đẹp là có thể hoàn thành nhiệm vụ rồi. Và hiện tại sẽ cần bảo kê cái trụ này cái tốt nhất có thể, khi mà Viura vẫn đang cố gắng farm đi phần nào đất tóc vàng. Rùa thứ hai đang được nổ ra trong tranh. Việt Anh đang chơi là ra của anh chàng Cống Trạng hay lấy ra bắt đầu huyền bí nhưng không ăn thua, đánh ngược trở ra. Nepo có mạng của người chơi Berlin nhưng không xong cả, Cống Trạng tiếp tục có thêm đồng công. Vienna đến, anh vẫn thoải mái, bất tín được không? Nhưng Vienna đang xả thương với cái bài PHI này, nhảy múa rất dẻo nhưng ta còn Tấn Lâm đang đuổi tới, không còn chiêu cuối nên sẽ để thoát đi mục tiêu của Vinuya. Và ít nhất chúng ta vẫn đang đảm bảo được phần nào về mục tiêu lớn là 2 rùa ở phút thứ 5. Vâng, chúng ta có được cho mình đó là 2 con rùa trước đội tuyển quốc gia Philippines, và chúng ta đang dẫn trước đại diện đến từ Philippines với khoảng cách chênh lệch là 5 mạng hạ gục, và lượng kinh tế cũng đang dừng ở mức tôi đánh giá là tương đối ổn. Tôi cứ nghĩ ván thi đấu này là một ván thi đấu mà đội tuyển Việt Nam sẽ có một cái lối sách cũng như là một cái lối chơi khác. Nhưng mà chúng ta có thể thấy được rằng là nếu như mà chúng ta chơi hết sức và đánh một cách chuẩn chỉ thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn phần nào đó gây khó dễ cho đại diện đến từ Philippines ở giai đoạn đầu của ván thi đấu. 5 phút thi đấu trôi qua mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đánh quá hay, không có điểm gì để chê nữa rồi. Và vấn đề ở đây là chúng ta chỉ cần có được cho mình cái tình huống di chuyển hợp lý ở những phút còn lại mà thôi. Tấn Lâm đang có một tình huống anh ta phá thế và phá kích liên tục, Vinuya rất tự tin. Nhưng lúc này đây thì đang có Todo di chuyển xuống, Tấn Lâm đang đuổi theo. Thanh tẩy không có đến từ vị trí của Freya, nhưng có lẽ là Vinuya cũng đã nhận ra được rằng là sau Tấn Lâm có người, anh ta chủ động lui về. Tấn Lâm thì đang muốn cố gắng, chúng ta đang di chuyển 4 người ở đây. Ngọc Trạng tìm cái đôi vị trí của đó là Vinuya. Không có một tình huống đạp mãnh long quá giang mặc dù có tốc biến, bởi vì Ngọc Trạng nghĩ là Vinuya hồi thanh tẩy, nhưng chính xác hơn là Vinuya thanh tẩy chưa hồi. Tôi không biết là Ngọc Trạng anh ta có cái thông tin là Vinuya đã mất thanh tẩy chưa, bởi vì thanh tẩy đã được Vinuya dùng trước đó ở khu vực đường giữa, nơi mà anh ta bị Tấn Lâm truy đuổi, thì Freya trong tay của Vinuya đã bật cái thanh tẩy rồi. Tôi nghĩ là Ngọc Trạng trong tình huống đó anh ta không có thông tin là người chơi đi đường kinh nghiệm đến từ đội tuyển quốc gia Philippines không có thanh tẩy, và anh ta chỉ đơn giản là muốn câu kéo đi một cái thanh tẩy vô tình được bật lên đến từ người chơi đi đường kinh nghiệm mà thôi. Còn 2 giây nữa là con rùa sẽ xuất hiện, đây sẽ là cái con rùa cuối cùng ở khu vực đường dưới. Lúc này thì Nepomuceno đang đứng cạnh Ngọc Trạng đang có được thông tin, và tôi nghĩ là lúc này đây không nên mở giao tranh ông nhờ. Ngọc Trạng đang muốn lao vào, có Delacruz, tình bạn đã tập trung 4 người ở đây. Cái đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đang có Tấn Lâm nấp ở trong bụi. Vinuya đang muốn lao vào để làm mày mà cấu đi chiêu cuối đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Một nhịp hất tung đến từ Ngọc Trạng, không có góc. Delacruz đang đứng hơi đông ở giữa đội tuyển Việt Nam của chúng ta, hơi nguy hiểm trong tình huống này nha. Và lúc này thì Vinuya lao vào rồi, chúng ta mất đi cho mình đó là cái con rùa cuối cùng, và Lâm Đạt buộc phải tốc biến lui về. Đang thả diều đến từ vị trí của Lâm Đạt, đang nỗ lực nhưng không có ai bảo kê Lâm Đạt cả. Vinuya anh ta đổi mạng với cả người chơi đường giữa đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong trụ thứ 2. Chúng ta mất đi một con rùa, mất đi một mạng gục, nhưng đổi lại cũng là mạng của Vinuya. Thực sự thì Vinuya vẫn đang là một cái bài toán khó giải cho đội tuyển Việt Nam. Ở trong đó chúng ta không dám bắt vào cái thế này vì bài học trước đó là quá khó chịu. Anh ta có thể thả diều tốt và bây giờ thì đang muốn nhắm tới người chơi Nepomuceno hay chăng? Nhưng đây cũng là một con từ đấu sĩ tanh rất khỏe với ban mình nên có vẻ như không thơm lắm. Và hiện tại nhìn về tổng quan đi, chúng ta vẫn đang dẫn trước 2.500 tiền nha. Đây là con số rất đáng là lạc quan và tiếp tục đá tốt hay Ngọc Trạng, đó là Fabico mất đi rồi.
cầm tung ra nhắm tới tờ phán là ổn. Đó là đang rất nằm xuống anh chăng. Belic đang rất nỗ lực Tuyệt vời. nhưng không ăn thua. Yuza sẽ là người tiếp theo. Cùng với đó là Nepomuceno tay tay trong trụ luôn. Xin chạm đang chờ đợi. Chúng ta lấy trụ. Mất rồi, lấy trụ thành công cùng với cả 2 mạng. Chúng ta đang dần kéo được khoảng cách trước đương kim vô địch của FPL mùa 17 và là hạt giống số 1 của ASIAD năm nay. Vâng, tôi nghĩ là bây giờ các bạn có thể chụp màn hình và trận đấu này kết thúc tại đây luôn cũng được. Bởi vì chúng ta đang dẫn trước đội tuyển quốc gia Philippines ở phút thứ 8 với chênh lệch 3.000 tiền. Quan trọng nhất ở đây là Việt Anh với một con Harris đang KDA rất xanh. Một con trâu trong tay của Ngọc Trạng cũng đã cố KDA 414 rồi. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang xanh và Tấn Lâm đang cố được cho mình một cái ngày thi đấu rất tập trung với con bài ASIAD. Nhưng cần cẩn thận bởi vì bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines đang tập trung khá đông ở khu vực đường dưới. Với việc Viana cùng con bài Carrier đang đứng ở trong bụi. Chúng ta vẫn đang có rất nhiều lợi thế và hoàn toàn là đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể mơ về. Thôi mơ về cái gì thì tôi nghĩ là xong trận tôi mới nói. Tôi xin được phép trộm vía là tôi không nói sớm ở trong cặp trận đấu này. Và lúc này đây đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang để Văn Đạt làm mồi nhử. Todo và Tấn Lâm đang đứng ở trong bụi. Nhưng nên nhớ rằng là có thể sẽ bị phát hiện đến từ God trong tay của Papico. Và chính xác là như vậy. Tình huống điều cầu đến từ vị trí của God trong tay Papico phát hiện ra được vị trí của Tấn Lâm. Lót sẽ xuất hiện ở khu vực đường dưới. Và lúc này đây thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang tập trung ở đây với cả 5 người. Trong khi đó thì Freya đến từ Vinuya Sanford vẫn đang ở đường trên. Chúng ta triển khai con lốt này luôn. Chúng ta ăn thì nên ăn nhanh. Bởi vì Vinuya vẫn còn một khoảng cách nữa. Anh ta bắt đầu mới di chuyển xuống. Lốt chỉ còn lại 7.000 máu mà thôi. Chúng ta mở giao tranh ở phía sau đến từ vị trí của Chinat. Và Chinat nằm lại rồi. Chúng ta có lốt. Và chúng ta nên lùi về. Đổi một mạng lấy một con lốt là quá tuyệt vời rồi. Cần phải lùi về thật nhanh để tránh một tình huống xô vào đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Và chúng ta làm được điều đó. Ra vào rất tuyệt vời, chúng ta chỉ mất đi Ngọc Trạng vào thôi. Cùng với đó là 2 cái tốc biến từ Tấn Lâm cũng như là Ngọc Trạng, không sao. Hiện tại chúng ta đang nắm trọn quyền kiểm soát, nó đang tiến tới hơi nhanh. Và như vậy thì Ngọc Trạng chính hồi sinh sẽ là một điểm thiệt thòi khi chúng ta khó đẩy nhà được bởi vì đang cứu người. Nhưng ít nhất chúng ta sẽ không để cho đối phương ăn được con đốt này và gia tăng được lượng tiền là khá đáng kể. Và dần ra một Vienna không được nuôi béo và anh ta còn đang rất thọt nữa với cái bài carrier này. Chúng ta nên kết thúc vào đấu để sớm trong khoảng từ 15 phút đổ lại nếu có thể. Còn nếu như để lâu về dài, carrier đúng xanh thì rất nguy hiểm. Nhưng vừa nói xong rồi thì Vinuya đã gặp sai lầm. Anh ta quá tự tin ở những tình huống trước đó và giờ anh ta đã phải trả giá, mất đi cả thanh tẩy, mất đi cả mạng và có thể là cả trụ đường trên luôn. Chúng ta đang có một trận đấu tuyệt đối điện ảnh, có trụ rất dễ dàng và trụ đường giữa cũng đang mở toang ra cho đội viên của Việt Nam. Có thật đến từ Ngọc Trạng xuống được dưới. Không, đang chầm pha gọi là combo vào cái chơi Viana, đang quay bắt rồi, chạy đâu đây? 1 đánh 1. Không thấy được cái cách nào để Viana chạy được cả. Đuổi vào khiêu khích, chém nhẹ và Todo là người có mạng ở vị trí này. 4.000 tiền và chúng ta đang mơ về một thứ mà anh Tâm Bữa đã chia sẻ. Chúng ta đang có cho mình một trận đấu hay nhất. Tôi nghĩ đây là trận đấu hay nhất của đội tuyển Việt Nam của chúng ta trong vòng 3 năm đổ lại đây. Khi mà phải đối đầu với một ông lớn như là Team Liquid Philippines hay là đội tuyển quốc gia Philippines. Chúng ta đang có một thế trận vượt trội gần như hoàn toàn. Và đây là phút thứ 11 của ván thi đấu. Chúng ta đang có lợi thế khi mà ở thời điểm hiện tại đội tuyển Việt Nam của chúng ta không mất đi bất kỳ một cái trụ nào cả. Còn trong khi đó bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines, họ đang ở một thế rất khó. Một ngày thi đấu mà bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines mang ra cho mình đó là cái con bài Benman. Nhưng độ hiệu quả ở trong tay của người chơi đi rừng của họ là anh chàng Nepomuceno lại đang chưa thực sự mang đến một cái điều gì đáng kể cả. Nhưng nên nhớ trong đầu là đội tuyển Việt Nam của chúng ta cần phải cẩn thận bởi vì họ vẫn còn những cái hướng đánh ở giai đoạn late game. Đó là con bài carry trong tay của Vienna. Và lúc này chúng ta tiếp tục bắt vào Vinuya, có tốc biến mạnh long quá giang. Nhưng đây chỉ là 2 người, một tình huống bắt lẻ hơi liều đi từ phía của Ngọc Trạng. Cần phải lùi về Việt Anh ơi. Ngọc Trạng có thể sẽ phải lấy bàn điểm số rồi. Chúng ta đưa ra quyết định không thật sự hợp lý khi chỉ lấy 2 người để bắt vào Freya. Tấn Lâm có mặt ở đây, Todo có mặt ở đây. Chúng ta quyết định đánh. Không có Vienna, không có xạ thủ đến từ Philippines và chúng ta kết liễu đi được Nepomuceno với con bài Diamond. Và sau đó là De La Cruz cũng đã phải nằm lại. Chúng ta cố được 2 mạng gỡ gạc lại ở trong tình huống giao tranh vừa xong. Và bây giờ thì tôi nghĩ đây là Việt Anh solo kill đến từ Sanford. Có thể nói là cân đôi luôn cũng được khi mà God của Papico không dám làm gì cả. Anh ta chỉ biết đứng nhìn đội mình mà thôi. Chúng ta có thể end game. Và chúng ta có thể là chiến đấu thắng vào thiếu này anh chắc đây. Trường giữa đang mở ra và không có nhiều người đép đầu. 10 giây là thấp nhất dành cho phía Philippines. Chúng ta có chiến thắng đầu tiên. Chiến thắng đầu tiên đang đến rồi. Một pha sấy bắt đầu phí của God đang cố gắng công các thời gian. Nhưng trụ đường trên đã có lính rồi, sẽ có cơ hội để lấy điểm thứ 2. Mặc dù nó chưa kết thúc được nhưng đang là những điểm sáng rất tốt từ các thành viên Việt Nam. Chúng ta đang mở ra con lốt thứ 2 và đây sẽ là công cụ ổn để chúng ta có thể là tiếp tục vào thêm chương trình của Philippines. Không sao cả.
Chúng ta rất đáng tiếc là cái đợt lính nó đã hết mất rồi. Nhưng mà chúng ta vẫn đang vượt trội hơn đối phương là tương đối nhiều. Con lốt này cần phải được tập trung để ăn. Ngọc Trạng, anh già của chúng ta đang cà lên tuyến trên. Chúng ta sẽ có con lốt này. Chúng ta còn đầy đủ nhân sự. Chúng ta nên lùi về. Nhưng cần phải lùi về thật nhanh, bởi vì đây là thời điểm đúng lúc đợt lính ra. Và chúng ta sẽ có thể đi theo đợt lính này. Đây là bản đồ mây bay. Chúng ta cần phải set up thế lính thật nhanh. Đường dưới đang được đẩy lên hơi cao. Chúng ta đang có một thế lính ở khu vực đường trên cũng đang tương đối tốt, nhưng đường dưới thì đang hơi xấu. Và chúng ta cứ nên để kệ cho cái con lốt này được di chuyển ở khu vực đường dưới mà thôi. Lúc này thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang dồn nhân sự lên đường trên. Chúng ta đang cố gắng đẩy nhanh cái đợt lính này lên cao nhất có thể. Và đội tuyển quốc gia Philippines sẽ cần phải tập trung ở đường giữa. Chúng ta sẽ có cho mình đó là cái trụ đường trên. Đợt lính đang vào cả hai đường. Trong khi đó thì Freya trong tay của Sanford đang phải ở đường dưới. Anh ta sẽ phải về nhà. Chúng ta nên dẫn con lốt này vào trong nhà. Và chúng ta đang đánh nhà đến từ bên phía của Việt Anh. Chúng ta đang đánh nhà. Cần thêm sát thương để đánh nhà. Nhà chỉ có một chấm máu mà thôi. Nhưng tại sao Việt Anh lại lùi ra? Chúng ta không đủ sát thương mất rồi. Todo phải nằm lại. Tôi nghĩ tình huống vừa xong chỉ cần cố gắng bật đặt và Việt Anh vào đánh nhà, có lẽ đó là chiến thắng mất rồi. Nhưng chỉ có sát thương đến từ bộ ba Ngọc Trạng, Todo và Tấn Lâm mà thôi. Việt Anh ta lướt vào, anh ta cảm thấy không ổn, anh ta lùi ra. Vẫn còn cơ hội gì cho đội tuyển quốc gia Philippines ở trong ván thi đấu này. Vâng, nhưng Việt Nam chúng ta vẫn đang có được 2 trụ, vẫn đang là một lợi thế về tầm nhìn về cái công trình. Ôi, nhưng một pha bổ tốt của Nemco Fosendo cấp đi con bùa đỏ rồi. Anh ta đang cố gắng kiếm lại các tài nguyên khác ngoài lốt và rùa. Và bây giờ là thời gian mà chúng ta sẽ phải hồi sinh mất một chút để cho Todo, Tấn Lâm và Ngọc Trạng trở lại cuộc chơi. Rất tiếc cho pha vừa rồi, chỉ thiếu một chút nữa thôi. Giá như mà Việt Anh liều hơn một chút. Đấy, đáng ra là lúc nên liều thì phải liều đi. Nhưng có lẽ là bản năng của một xạ thủ, họ thường đánh theo lối khá an toàn. Họ giữ vị trí một cách chuẩn chỉ nhất và điều đó khiến cho những tình huống gọi là như vậy nó thiếu đi sự ăn ý. Thật ra không trách Việt Anh được, bởi vì đó là một cái tình huống rất là 5 ăn 5 thua. Đúng rồi. Đôi khi chúng ta ôn và lên bản điểm số cả 5 người thì đó sẽ là một cái thế đật lại đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Nhưng thực sự đó là một pha rất đáng tiếc khi mà con lốt đã vào, đó là con lốt ở phút thứ 14. Và chúng ta cũng đã rất nỗ lực để mà có thể kết thúc ván thi đấu này rồi. Trộm vía, vẫn còn cơ hội. Chúng ta cần phải di chuyển, Todo cần phải cẩn thận. Todo đã nỗ lực rồi, nhưng lúc này thì đang bị dồn sát thương. Todo vẫn còn khá cứ chúng ta lùi ra được Todo đi rồi, nhưng lúc này thì Việt Anh đang tràn lên. Chúng ta chỉ tìm kiếm được vào một mình đây là Cruz mà thôi. Dồn sát thương lên một con tanker này tôi thấy hơi nguy hiểm. Và Việt Anh lúc này đang bị tìm kiếm. Beleric lên bảng điểm số rồi, chúng ta đang bị tìm kiếm vị trí của Việt Anh. Việt Anh đang không cân ba được. Và đó là một tình huống tôi nghĩ là không nên dồn sát thương vào Beleric như vậy làm gì cả. Late game rồi, khả năng chống chịu của De La Cruz là quá kinh khủng. Và tình huống face check cũng có phần rất nguy hiểm đến từ Todo ở giai đoạn late game. Tôi nghĩ là ở giai đoạn late game mình không nên đi face check như vậy. Nên sử dụng con YV trong tay của Văn Đạt để đi check bụi. Và lúc này đây thì chúng ta đang lên bảng điểm số 3 người. Thời gian hồi sinh dậy đến từ vị trí của Todo vẫn đang là có. Và chúng ta đang cố gắng để giữ được cho mình đó là cái trụ ở khu vực đường dưới. Vẫn còn nguyên công trình đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Thế trận một lần nữa được đưa về thế cân bằng khi cách biệt về tiền của chúng ta đã chuẩn bị về con số 0 mất rồi. Nhưng ít nhất tinh thần của chúng ta vẫn đang là có. Đúng rồi. Chúng ta vẫn đang có tinh thần về lợi thế công trình. 2 trụ siêu cấp đang là mở ra ở phía đường trên và đường giữa. Và khi mà chúng ta ăn được con lốt này thì là chúng ta vẫn sẽ có cái giấc mơ để chiến thắng mà thôi. Thậm chí sẽ có thể chiến thắng trận đấu thứ 3 luôn cũng được. Nếu như mà thắng được trận đấu này. Nhưng câu chuyện là phải ăn được con lốt này đã. Một phát lẻ vào vị trí của Pinuja. Chúng ta bắt được. Là rất đau. Gạch bắn quá tốt. Và đó là trước với hàng lốt này rồi. Cơ hội dành cho Philippines để có được con lốt này cũng là rất lớn. Todo đâu rồi? Tiền phạt thì mất rồi. Nhưng chúng ta mất đi cả Tấn Lâm nữa. Liệu có muốn đoạn lại không đây? Tấn Đạt, anh được Văn Đạt với cả Todo đang nỗ lực giữ chân lạnh với team Fosendo đã tới nơi Ngọc Trạng rồi. Chỉ cần một pha combo ổn của Châu thôi. Nhưng có vẻ là hơi khó để giữ chân lại với này. Sau khi mất đi thì Ngọc Hoa Giang có vẻ sẽ cần phải lùi lại một nhịp, chứ nếu như đâm sâu vào chúng ta sẽ mất nhiều hơn được. Và hiện tại Ngọc Trạng cũng đang không còn nhiều máu đâu. Chúng ta sẽ cần phải clear đi con nốt này đã để tránh một trường hợp là mất đi cái trụ cấp ở đường dưới. Đây là Cruz cũng đang di chuyển theo để hỗ trợ con nốt này. Sau đó là Viana sẽ cần hồi phục lại nhanh hơn. Ngọc Trạng ơi, máu thấp quá rồi. Todo cũng chỉ còn được nửa cây thôi, sẽ cần phải đánh một cách chắc cốp nhất. Có lẽ là thời điểm này họ cũng đang khá tâm lý khi mà đã mất đi một cơ hội rất tốt ở chỗ đó rồi. Tôi có cảm giác là đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong cái tình huống gần ở trong cuối trận đấu này chúng ta đang hơi bị hồi hộp quái. Bởi vì đây có lẽ là một trong những cái cơ hội mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta chưa thể mơ đến với một cái thế trận ép và chúng ta vẫn đang dẫn trước. Đội tuyển được đánh giá là ứng cử viên chức vô địch của ASIAD năm 2026 này. Cần phải đép cái con lốt này, mất trụ đường dưới không sao cả. Chúng ta vẫn đang lợi thế về mặt hơn đường. Và chúng ta sẽ cần phải lựa chọn một phương án khác để lao vào giao tranh. Lúc này đây cần phải tránh những cái tình huống đi face check một cách một mình giống như là những gì mà Todo đã làm.
và cần phải tránh dồn sát thương lên những mục tiêu như là De La Cruz với con Beric hay thậm chí là cả Nepomuceno. Chúng ta nên ưu tiên tìm vào vị trí của Vinuya cũng như là Viana, hoặc thậm chí là con God trong tay của Pabico sẽ là hợp lý hơn, bởi vì lúc nãy chúng ta đã thấy rồi, một con Beric với 11.000 máu, khả năng chống chịu của nó là quá kinh khủng và lượng sát thương dồn vào đến từ Việt Anh là không đủ. Lúc này đây thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang đánh theo hướng hơi cẩn thận. Chúng ta nên cố gắng di chuyển dần dần để đi check bụi. Chúng ta sẽ có một cái đầu mũi nhọn để đi check bụi. Ở đây là Văn Đạt với con YV. Hãy nên cố gắng kéo cái thiên tinh kích nổ và cái thiên tinh xâm lấn vào trong bụi để phát hiện được tầm nhìn. Và sau đó chúng ta sẽ đi giật lên. 70 giây nữa là sẽ ra con lốt thứ... Để tôi xem nào, đây là con lốt thứ 4 ở trong ván thi đấu này. Và con lốt này nó sẽ quyết định đến cục diện của ván thi đấu. Cơ hội lúc này xin được khẳng định với các bạn vẫn đang là 50-50. Tôi xin lỗi, đây là 55-45 dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Chúng ta vẫn đang có lợi thế hơn về mặt một đường rồi. Chúng ta chỉ cần xử lý một cách khéo léo và tạo ra khoảng trống để cho Việt Anh với con bài Harris được chơi mà thôi. Có lẽ sẽ là cuộc chiến ở hàng lốt thôi. Có vẻ như tất cả các người chơi đang đều đặt trọng tâm vào con lốt này. Ai được lốt thì người đấu thắng. Một cái gọi là con đường định đoạt luôn trận đấu này. Chứ còn bây giờ nếu như mà không có lốt thì sẽ thiếu đi không chỉ là một người. Vì lốt tầm này là lốt cường hóa rất khỏe, đường cũng đang bị thọt đến từ phía của Philippines và họ sẽ phải nỗ lực hơn rất nhiều. Nhưng hiện tại chúng ta đang chưa có nhiều những pha kiểm soát tầm nhìn tốt, đường trên còn đang bị đẩy lính cơ và có thể sẽ mất đi cái trụ này một cách khá đáng tiếc nha. Cần phải có ai đó lên đẩy lính câu. Ban bình của Nepomuceno vẫn đang di chuyển ở đây để có thể là gần nhất với khu vực cái hang lốt mà chúng ta lại bỏ qua. Chúng ta đang đi tìm kiếm một điều gì đó ở phía bên cánh phải, nơi mà không có mục tiêu gì cả, chắc hẳn chỉ bảo kê cho Việt Anh thôi. Và anh bây giờ đang là người chơi cần được bảo kê tốt nhất, và như đã nói, trụ ở trên không có ai bảo kê khiến cho nó bị mất đi một cái khả năng tiếc và tạo ra một lượng tầm nhìn mất đi dành cho phía của Philippines. Và đây là lúc mà hai bên sẽ phải xét làm sao đây. Ẩn thân đến từ bên phía của không Trạng, tìm kiếm vào ai đây Trạng ơi? Nên tránh De La Cruz và Nepomuceno ra. Con lốt này đang được triển khai đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và lúc này thì Vinuya với con bài Freya đang ở khu vực đường giữa. Bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines đang ưu tiên dọn lính. Lúc này thì Trạng đang bị khống chế. Trạng đang bị rất nhiều khống chế đến từ cả Beric cũng như là God. Chúng ta ở tuyến sau Tấn Lâm, góc vào không đẹp lắm. Việt Anh đang đứng ở trong bụi. Việt Anh đã dùng sát thương bắn cờ đặt ra. Viana lên bàn điểm số rồi. Chúng ta có được bạn đến từ Cali. De La Cruz cũng bay bầu luôn. Vừa bị một đồng được bật lên đến từ bên phía của God. Chúng ta tìm kiếm được Pabico và chúng ta có được con lốt này. Mặc dù Việt Anh lên bảng điểm số nhưng chỉ còn lại một mình Vinuya mà thôi. Chúng ta có được bạn đến từ Vinuya và Việt Nam chúng ta sẽ có được chiến thắng ở trong cặp trận đấu giữa Việt Nam đối đầu với cả Philippines ở ván thi đấu thứ hai. Một tiếng quyết giờ cùng với đó lốt cường hóa dành cho Việt Nam. Bây giờ chỉ có mình Pabico mà thôi. Lính đang tràn vào từ cả hai đường nên đó là hai đường siêu cấp. Họ sẽ không thể ép được mặc dù có những khả năng huyền bí nhảy thẳng vào luôn. Đó là Tấn Lâm. Chúng ta phá không trúng nhưng không sao cả. Chúng ta sẽ lùa đội tuyển quốc gia Philippines như gà mà thôi. Đó là chiến thắng đầu tiên, chiến thắng hay nhất mà đội tuyển quốc gia Việt Nam đã làm được trong trận đấu ASEAN năm nay. Quá hay, quá tuyệt vời. Lần đầu tiên đội tuyển Việt Nam của chúng ta có được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines. Và đây là đội hình mạnh nhất của họ mang đến ASIAD năm 2026. Nụ cười được nở trên môi của Daylight. Và rõ ràng ở trong thâm tâm suy nghĩ của 5 tuyển thủ thi đấu của đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng như là huấn luyện viên trưởng của họ, có lẽ từ đầu hàng không có trong khái niệm của đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Và chúng ta đã có một trận đấu trên cả tuyệt vời. Tôi nghĩ là ở thời điểm hiện tại, huấn luyện viên trưởng của đội tuyển quốc gia Philippines cũng như là 5 thành viên đến từ team Liquid Philippines cũng cần phải nghĩ đến việc rằng là nếu như không thi đấu nghiêm túc, họ hoàn toàn có thể bị gạt giò giống như là những gì mà Campuchia ngày hôm qua đã làm với họ. Đúng vậy, điều mà Campuchia có thể làm được, chúng ta cũng có thể đang làm được. Chúng ta đang có một kết quả hòa 1 đều, mặc dù cũng rất khó khăn, mặc dù đã mất đi một số những cơ hội ở trước đó. Nhưng đây đang đặt ra một câu hỏi rằng là chúng ta có yếu hay không? Chắc chắn là không nữa rồi. Khi mà Việt Anh bắn đánh quá hay, cổng trạng đá quá tốt, của Văn Đạt đặt được những cái bàn cờ không gian đủ chuẩn và Tô Đồ trừng phạt rất ổn ở trong những tình huống tranh cướp một lớn. Tấn Lâm chỗ này mặc dù anh ta không có những pha trung thực trả phá đẹp nhưng anh ta giữ được đường của mình một cách sạch sẽ, anh ta không để bị cháy đường và để cho Freya của Freya được xanh. Dù rằng đây là con tướng mà anh ta đã từng khiến đối thủ là Myanmar phải khiếp sợ và có lẽ là một con bài test tướng như là ban bình của Nepomuceno sẽ phải suy nghĩ lại ở những ván thi đấu tiếp theo nếu như vẫn muốn tìm kiếm một chiến thắng và tranh chấp cái ngôi vị đầu bảng cùng với cả Indonesia. Rõ ràng trong ván thi đấu này chúng ta có thể thấy được sự mờ nhạt đến từ vị trí của Vinuya với con bài Freya. Không hẳn là do anh ta đánh kém mà chỉ đơn giản là đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã tập trung chăm rất kỹ vào vị trí của Vinuya và MVP trong ván thi đấu này là Lâm Văn Đạt với con bài YV ở vị trí đi đường giữa, giữ vị trí là vô cùng tuyệt vời trong bối cảnh
mà cả Nepomuceno cũng như là Vinuya và thậm chí là cả người chơi đảo đường, con bài Beric trong tay của De La Cruz tìm kiếm vào con bài YB này, nhưng anh ta vẫn sinh tồn là quá tuyệt vời để mà mang về chiến thắng dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Vẫn biết là chúng ta vẫn còn một game nữa để đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Philippines, nhưng trộm vía trận đấu này trận đấu sau tôi xin, nhỡ đâu thì bây giờ đội tuyển quốc gia Philippines là chắc chắn đi tiếp rồi đúng không? Ông chắc chắn đi tiếp rồi, cho tôi xin một ván để mà có thể gọi là mang về một cái thành tích. Thật ra ở góc nhìn quan điểm cá nhân của tôi nhá, tôi nghĩ là chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines nó quan trọng hơn, hoặc là nó quan trọng ngang cái việc có được tấm vé vào vòng sau đấy. Vậy nó là một cái gọi là bước tiến mới, nó không chỉ là một câu chuyện chỉ là vượt qua giải đấu nào, nó là một câu chuyện khẳng định trước những đội tuyển mạnh của thế giới, chứ không hẳn là trong khu vực nữa rồi. Đấy, chúng ta vượt qua được Philippines và chúng ta sẽ có thể nghĩ tiếp việc là vượt qua được cái Indo trong những giải tiếp theo. Và lần này chúng ta đã bỏ lỡ mất rồi, nhưng ít nhất nhá, ở hiệp trước đó chúng ta gặp Indonesia ấy, là họ cũng đã phải rất vất vả mới thắng được ở trong ván thi đấu đầu tiên, và ở trong ván thi đấu thứ hai thì Indonesia cũng đã phải mang hết tất cả những tướng tủ ra mới có thể đẹp được các thành viên của Việt Nam. Và hiện tại chúng ta vẫn sẽ còn cả một cặp thi đấu với cả Lào nữa. Đấy, đúng rồi. Tôi sẽ hơi lo ngại về cái phần thể lực của họ khi đã mất đi quá nhiều qua trận đấu với cả Philippines và còn cả trận đấu thứ ba nữa. Cũng đúng là như vậy, nhưng mà như lịch mà anh Sly đang nhìn thì bản thân Lào họ cũng sẽ phải trải qua 2 cặp trận đấu liên tiếp, 2 cặp trận đấu bêu ba liên tiếp và đối đầu với những đối thủ không hề dễ thở tí nào cả. Trước đó thì Lào phải đối đầu với cả ai nhỉ? Trước cặp trận Myanmar ấy, ngày hôm qua thì như là chúng tôi không nhớ lắm bởi vì chúng tôi đang chưa có lịch ở đây, nhưng mà ngày hôm nay Lào cũng sẽ có 2 trận đấu và họ phải liên tục đối đầu với cả Myanmar cũng như là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và xin nhắc lại với các bạn là Lào ở đây không phải là đội tuyển với cái layup đã đánh bại đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở khu vực giải đấu MCCM thuộc khu vực Mekong, mà Lào ở đây chỉ có nòng cốt với 3 thành viên, với dĩ nhiên là ở thời điểm hiện tại họ vẫn có nòng cốt với cả 5 thành viên đến từ Ngày Esports, nhưng họ chỉ có một đội hình với 5 người là quốc tịch Lào mà thôi, thuần với quốc tịch Lào. Còn ở trong đội hình Ngày Esports là đánh bại Seven Phantom ở trong khuôn khổ giải đấu MCCM khu vực Mekong, thì ở trong layup đó thì họ còn có Nom và họ còn có Edit, tức là người chơi đi đường vàng cũng và người chơi đi đường giữa, 2 người chơi chủ lực đã làm nên chiến thắng của Ngày Esports ở trong giải đấu Mekong trước đội tuyển Seven Phantom của khu vực Việt Nam của chúng ta. Đây là Lào với full layup 5 thành viên, 5 đại diện đến từ Lào. Chúng ta sẽ có Thuy Felixi ở vị trí đi rừng và kèm theo đó là thêm cả Khami, rồi thì Sâu đều là những cái tên mà đã không thi đấu một khoảng thời gian trong Ngày Esports rồi. Và rõ ràng ở trong một cái tâm trạng cũng như là khí thế hừng hực đang lên cao của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, tôi nghĩ là đánh với Lào chúng ta chỉ cần đánh như ở trong trận 2 đối đầu với cả Philippines thôi là chúng ta hoàn toàn có thể là mơ về một chiến thắng rồi. Và cũng chưa biết kết quả ở trong cặp trận thứ 3 đội tuyển Việt Nam đối đầu với cả Philippines như thế nào. Nhưng nếu như mà trộm vía bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ rộng lượng thì chúng ta chẳng tội gì mà chúng ta không xin. Trộm vía xin nốt một ván nữa thôi. Tôi nghĩ xin nốt một ván nữa thôi, còn tối ngày hôm nay thì chúng tôi không xin. Chúng tôi không xin những trận đấu còn lại nữa, chúng tôi sẽ tin vào bản lĩnh của các tuyển thủ đến từ đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta. Vâng, đúng như vậy. Một trận đấu mà chúng ta đã phải nói là có thể làm khó tất cả trận đấu tiên cơ. Kể cả khi mà chúng ta gặp Lào, chúng ta đánh như trận đầu tiên với cả Philippines vẫn là rất hay. Chúng ta đã làm khó được Philippines một khoảng thời gian khá là dài. Trận đầu chúng ta không hề bị ép nhá. Đúng rồi. Trận đầu chúng ta ép, sau đó đến giữa game chúng ta macro bị thua. Trận 2 chúng ta ép, chúng ta đã có thể thắng sớm, nhưng bởi vì bởi vì đối thủ của chúng ta quá lì, cho nên là phải mãi cuối game chúng ta bắt đầu mới có thể thắng được. Ở pha cuối thì tôi nhớ không nhầm là cái pha đó anh chàng Việt Anh dình rất kỹ. Anh ta chờ đến khi mà Viana thì anh ta gọi là đi vào cái vòng cấm, gọi là cái nơi mà cái phát trận không của Harris được tung ra, một combo sốc đạp đi luôn, mất đi cái mũi nhọn của phía đội tuyển Philippines. Họ cũng sẽ mất đi của sát tướng chính, và vì đội tuyển của họ cũng gần như là dạng nhất sát tướng nô rồi. Một PHI lúc đó cũng rất mờ nhạt, chỉ có thể là múa qua múa lại cho vui thôi, chứ còn không còn cái khóa kép của một xạ thủ chính là Carrier nữa, thì sát thường là cực kỳ yếu. Tuy rằng sau pha đó chúng ta mất đi người chơi Việt Anh, nhưng chúng ta có tới 4 người chơi đủ để có thể là đè ép nhà chính của đối phương với 2 lần siêu cấp, và đó là một câu chuyện mà chúng ta cần phải tiếp tục và nói lên rằng là những bụi cây đối với cả Việt Nam rất nguy hiểm. Chính xác là như vậy, một ván thi đấu mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã mang hết những tinh hoa và tinh túy rồi. Nếu như mà có thể thì xin các tuyển thủ của chúng ta tiếp tục tập trung, tiếp tục có được cho mình những cái lựa chọn hợp lý để mà chúng ta vẫn còn một trận đấu nữa với đại diện đến từ Philippines. Thắng trận đấu cuối thì chúng ta sẽ rất rộng đường để trở thành một trong số 5 đội tuyển được đi tiếp ở khu vực Đông Nam Á đến với vòng trong, đến với sân chơi lớn hơn của ASIAD năm 2026 sẽ được tổ chức ở bên Nagoya, Aichi Nagoya ở bên phía của Nhật Bản. Và bây giờ thì có lẽ là chúng ta vẫn đang chờ đợi trong khoảng ít phút nữa trước khi mà đến với
những diễn biến ở trong ván thi đấu thứ 3. Hình như tôi nhớ không nhầm là ở trong trận đấu trước đó của đội tuyển Philippines bước sang ván 3 chúng ta cũng phải đợi một khoảng thời gian đúng không nhỉ? Lúc trước là có một cái khoảng thời gian ở ván thứ 2. Ván thứ 2 họ đã bị trục trặc về kỹ thuật, nhưng không sao. Lần này chúng ta đã thấy được hình ảnh đến từ các thành viên của Philippines rồi. Những gương mặt cũng có lẽ là cũng không có nhiều những cái biểu cảm gì đó quá đặc sắc cả. Họ cũng đã quá quen với lần bị lật kèo. Họ cũng sẽ tự tin vào cái kỹ năng của mình đến từ những cái trận đấu họ đã trải qua ở MPL trong mùa này rồi. Nên đây cũng chỉ là một cái sự khó khăn nho nhỏ đối với cả đội tuyển Philippines mà thôi. Nhưng đối với cả đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ là một cái thành tích mà khó quên, khiến cho các bạn khán giả phải gọi là thực sự trầm trồ. Và nếu như kể cả trong trường hợp xấu nhất đi, chúng ta vẫn sẽ có thể tự hào được trong ngày hôm nay chúng ta đã làm quá tốt, chúng ta đã gọi là ghi một dấu ấn cho cái khu vực Đông Nam Á, cũng như là các đối thủ khác phải e ngại khi mà đối đầu với cả đội tuyển Việt Nam chúng ta. Và hiện tại thì chúng đã thấy rằng là các người chơi đã bắt đầu cầm máy lên và check đường truyền. Họ có thể là bắn pick rồi. Tôi thấy rằng là thường khi mà các người chơi được bắn pick được một lúc thì ban tổ chức cũng bắt đầu bật lên cái phần hình ảnh. Đây rồi. Đây là lựa chọn bản đồ. Bụi cỏ nguy hiểm, bụi cây biết nói. Bản đồ đã mang đến chiến thắng ở trong đội dành cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta ở trong map thi đấu thứ 2. Đâu, thật ra là ván thứ 2 là mây bay anh ạ. Tôi xin lỗi, ván thứ 2 là mây bay à? Thì tại vì căn bản tôi vẫn nhớ cái câu nói của anh Sly là bụi cỏ biết nói, thì chắc là ván thi đấu này chắc là cho nhiều bụi cỏ hơn. Để mà nhiều bụi cỏ biết nói hơn, hy vọng rằng là tuyển thủ Việt Anh sẽ tận dụng những cái bụi cỏ này kỹ để mà có thể thi đấu thật tốt ở trong ván thi đấu thứ 3 này. Chúng ta sẽ đến với ván thi đấu thứ 3 với lượt cấm chọn được triển khai trước đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Trong khi đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ cấm sau và chọn sau, nhưng mà chúng ta sẽ được lựa chọn tới 2 vị tướng để mà hoàn thiện đội hình của mình. Lượt cấm đầu tiên sẽ được đưa ra đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines, đó là con bài PHI, kèm theo đó là Forvius. Trong khi đó thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn sẽ cần phải cân nhắc cấm đi, đó là Marcel và Paquito sẽ được cấm đi ở trong ván thi đấu này. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta nghĩ rằng là với một ván thi đấu mà Vinuya Sanford thi đấu không thành công với Freya, anh ta sẽ quay trở lại với Paquito và chúng ta sẽ chặn đi được cái điều đó. Vâng, đúng là như vậy. Và với cái tâm thế là đứng ở phía đội đỏ, những chiến thuật nó sẽ thay đổi phần nào đó. Nhưng hiện tại thì chính Philippines với đội tuyển cấm đi Freya cơ. Họ sẽ không mang ra cả Freya hay mang ra một con bài Paquito nữa, mà sẽ là một con tướng đi được kinh nghiệm khác dành cho người chơi Sanford, Vinuya. Và đây là một câu hỏi chúng ta sẽ cần phải chú ý và sẽ cần phải đặc biệt quan tâm cho người chơi Tấn Lâm, nơi mà cũng sẽ có nhiều ảnh hưởng tới những khu vực hang rùa trong trận đầu game. Chúng ta vẫn còn lại một lượt cấm nữa, và đây là thời điểm mà huấn luyện viên của khu vực Việt Nam sẽ cần phải đưa ra một quyết định cực kỳ quan trọng, bởi vì điều đó sẽ ảnh hưởng nhiều tới cái lượt pick đầu tiên với 6 vị tướng cho cả hai bên. Thời gian đang trôi qua là khá nhiều rồi nhưng vẫn chưa có hình ảnh nào được đưa lên cả. Và như đã nói, đây là một tên cấm chọn rất quan trọng, vừa để làm nền cho cái trận đấu cuối cùng, và đó sẽ là Malaysia. Trận đấu trước thì phần nào đó chúng ta tạo được cái sự lợi thế nhờ việc cấm đi nhiều vị tướng đi rừng. Và với Malaysia bị cấm đi, với cả Vedrin cấm đi thì Banmon được mang ra bởi Nempo Museno. Nhưng lần này thì họ pick đi Arklot rồi. Viuja sẽ chọn chính con tướng mà đã giúp cho người chơi Tấn Lâm đem về một chiến thắng ở ván thiếu trước đó. Người ta sẽ chơi cái kiểu dạng là cấp tướng bằng việc pick chứ không phải là ban nữa. Và bây giờ thì chúng ta sẽ có tới 2 lượt picker cho Việt Anh cùng với cả Ngọc Trạng. Tôi nghĩ rằng là một Châu vẫn đang là khá tốt. Người trên này anh ta có một cái khả năng di chuyển cũng như là combo rất ổn với cả Châu. Nhưng nếu như mà pick quá sớm thì cũng sẽ là một cái gì đó khiến cho đối thủ nhận ra và tìm cách counter được. Và quyết định sẽ là Akai. Đây là đội tuyển hình như là thứ 3 hay thứ 4 mang ra Akai rồi. Thứ 4, tính cả Campuchia, tính cả Sri Lanka, tính cả Philippines. Và Việt Nam chúng ta là đội tuyển thứ 4 đã mang ra con bài Akai. Nó đang dần được trọng dụng nhiều hơn. Và Việt Anh được đem ra con tướng tủ của mình, đó là Claude, để đối đầu với cả career của người chơi Viana. Được chưa? Chúng ta sẽ vẫn không dùng Harit nữa. Nhưng khi mà Claude được thả ra thì liệu rằng kết quả chúng ta mang lại, tôi nghĩ rằng sẽ vẫn là cực kỳ đáng mong chờ. Chu Dông được đưa ra bởi vị trí của Tấn Lâm, và đây cũng là một tướng có khả năng băng càng tốt, kết hợp thêm với cái con quay cân của anh chàng Ngọc Trạng. Như vậy là chúng ta sẽ không lựa chọn Harris ở trong ván thi đấu này đến từ bên phía của Việt Anh nữa. Tôi nghĩ một phần là đến từ cái việc thật ra nếu như mà chúng ta tập trung vào ván thi đấu này quá thì rõ ràng khả năng cao sẽ là những cái lượt cấm được nhằm vào Việt Anh ở trong trận thi đấu còn lại đến từ đội tuyển quốc gia Lào. Tôi nghĩ có cảm giác là huấn luyện viên trưởng của đội tuyển quốc gia Việt Nam, anh chàng John Eusebio Thio, cũng đang muốn nâng lên đặt xuống sao cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể tối ưu hóa được cái lối chơi của chúng ta nhất. Dĩ nhiên chúng ta đang đứng trước rất nhiều những cơ hội nhá. Một là Odin ván thi đấu này giành được chiến thắng trước đội tuyển Philippines và qua đó cũng có được điểm số.
Cái thứ hai là chúng ta cần phải cân nhắc rằng có lẽ đội tuyển Philippines họ cũng đã bắt đầu đánh cẩn thận ở trong ván thi đấu này. Và khả năng cao chúng ta, tôi nghĩ là lúc này cần phải suy nghĩ bằng lý trí nhiều hơn là suy nghĩ bằng những cái yếu tố cảm tính. Và bên cạnh đó có lẽ là Việt Anh cũng muốn thử sức mình với con bài Claude. Ngay thi đấu hôm qua chúng ta đã thấy một con Claude mà đại diện đến từ Campuchia hủy diệt đội tuyển quốc gia Philippines như thế nào. Nếu như mà tôi nhớ không nhầm thì ngày hôm nay chúng ta sẽ lại một lần nữa thấy con Claude trong tay của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta, trong tay của Việt Anh. Dàn tuyến trên của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng khá cứng với Yu Dong trong tay của Tấn Lâm và một con Akai để có thể quấy nhiễu đội hình đến từ bên phía của đại diện quốc gia Philippines trong tay của Todo. Như vậy là ván thi đấu này Todo sẽ quyết định đánh hỗ trợ cùng với những người đồng đội của mình để tạo ra khoảng trống để cho Claude trong tay của Việt Anh được chơi. Hai lệnh cấm cuối cùng được đưa ra đến từ bên phía của đội tuyển Việt Nam của chúng ta, đó là Atlas và Valentina, để mà nhằm hạn chế những cái tình huống ép giao tranh đến từ đội tuyển Philippines, cũng như là Papico có thể lấy đi được chiêu cuối đến từ Akai để có thể gây ra những cái tình huống mà phá giao tranh đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Beleric cũng sẽ được đội tuyển Philippines cấm đi ở trong ván thi đấu này. Và Yusin sẽ là lượt cấm cuối cùng của họ. Liệu rằng lượt chọn tướng thứ tư được đưa ra đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ là vị tướng nào đây? Chúng ta vẫn còn đang thiếu một chất tướng pháp sư đứng giữa và một chất tướng đi đảo đường. Tôi nghĩ là có thể pick sớm pháp sư để lấy lợi thế và sau đó giữ lại đảo đường ở lượt cuối nhằm gây bất ngờ và pick tùy theo những vị tướng còn lại đến từ đội tuyển quốc gia Philippines. Nên là như vậy, và YV ở đây rồi, con tướng đã giúp cho anh chàng Chính xác rồi. đạt đã có MVP ở trong trận trước đó thì Pick không mid, tội gì giấu cả. đảo đường chuẩn luôn. Không tội gì mà phải bỏ đi con YV và nhường nó cho người trên đường giữa của phía bên Philippines là Papico. Anh ta cũng đánh con bài YV rất tốt. Và cái combo của YV kết hợp thêm với Claude là cái điều chúng ta thường thấy một combo khá là tốt, vừa có thể làm mềm đối phương, vừa có thể kết liễu, mà vừa có thể là quay kín những con tướng của đối phương vào một cái vòng tròn nho nhỏ và cái sát thương tuyệt vời. Và bây giờ sẽ chỉ cần xem nốt hai con tướng còn lại của Philippines mang ra là gì thì chúng ta sẽ mang tới nốt một con tướng đảo đường để có khả năng counter vào các mảnh ghép của phía tuyển quốc gia Philippines. Và phía Philippines cũng đang bắt đầu phải suy nghĩ nhiều hơn rồi. Họ không còn những cái sự lạc quan, họ không còn những cái sự gọi là nhởn nhơ hay chủ quan như trước đó nữa, mà mang ra cho mình Fasa và Matilda. Một combo Matilda của Federer cũng sẽ là rất khó chịu bởi khả năng di chuyển nhanh chóng, ăn rừng cực kỳ gọi là sớm, và Fasa đảm bảo được sát thương ở đầu game, kết liễu và nuôi được một carrier. Chỗ này họ sẽ không còn phụ thuộc nhiều vào carrier nữa. Thay vào đó họ có cả một Fasa, họ có thêm cả một nói chung là tất cả các con tướng từ phía của tuyển quốc gia Philippines đều đang có cơ sát thương rất tốt. Đấy, và phía của Việt Nam chúng ta mang ra Khalid thôi. Đây cũng là một con tướng tủ của anh chàng Ngọc Trạng với rất nhiều những lần gọi là tỏa sáng trong giải đấu quốc nội là BMC. Thì tôi tin tưởng đây là trận đấu chúng ta cũng không hề thua kém về cái mặt giao tranh 5 năm tổng trước đội tuyển quốc gia Philippines. Một tình huống mà anh chàng Nepo Museno vừa mới vỗ bàn, hơi bực rồi đấy. Cảm giác là rất không thoải mái khi mà ngày hôm qua thì bị Campuchia hành, còn ngày hôm nay thì đánh vớ vẩn, có khi cũng bị đội tuyển Việt Nam của chúng ta làm cho bát cháo. Ngày hôm qua đã có bát hành rồi, hôm nay thêm bát cháo là đủ combo cháo hành huyền thoại. Nhưng mà đây sẽ là một ván thi đấu mà chúng ta đã thấy được Sanford cũng đã mang ra con bài Alot ở trong ván thi đấu này. Và với pha xa được pick cuối dành cho Papico và kèm theo đó là Sanford, bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines họ sẽ có rất nhiều những mũi nhọn để mà có thể ép giao tranh trong ván thi đấu này nhá. Thậm chí là sẽ có cả vị trí của con bài Matilda, combo Matilda Fedrin, một combo mà chúng ta có thể thấy rất nhiều ở trong những mùa giải trước đó của Mobile Legends Bang ở những mùa giải, nếu như mà tôi nhớ không nhầm là mùa giải thứ 35 cũng như là mùa giải thứ 36. Cái thời điểm mà Fedrin cũng như là Matilda thực sự là một bộ đôi hủy diệt. Và lúc này đây thì đội tuyển Việt Nam của chúng ta với YV và kèm theo đó là Khalid đang muốn gây sức ép khiến cho Papico không thể đón cái đợt lính này. Thiên tinh kích nổ, cấu rất khó chịu lao vào đến từ vị trí của Ngọc Trạng, bị phải lùi về một nhịp. Hay chính xác hơn là đu vào cái dịch chuyển đến từ cái gió thiêng mở đường đến từ vị trí của Matilda. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta vẫn đang xử lý tốt ở khu vực đường giữa. Trong khi đó thì ở khu vực đường trên, đây đã là ván thi đấu thứ 3 mà Viana anh ta sử dụng con bài carrier rồi, đánh không biết chán luôn. Liệu rằng anh ta sẽ có thể tự mình mang lại lợi thế khi mà phải đối đầu với cả người chơi đi đường vàng Văn Đạt đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta hay không? Có thể thấy rằng là sau một trận thắng của Việt Nam, họ đang cực kỳ tự tin và thoải mái nhá. Nếu như cứ tưởng tượng ở trận trước chúng ta thua đi, chỗ này chưa chắc đã có thể có những cái pha mà đẩy nhanh, gọi là proxy lính và khiến cho đối thủ khó thở như thế này. Nhưng khi mà có được sĩ khí thì đó là một cái điều vô hình khiến cho các thành viên của Việt Nam họ đang đánh bay hơn bao giờ hết. Thậm chí ở đây thì Việt Anh ta cũng đang chơi xanh chín với cả Vienna, luôn nhảy ra bật cho mình cái coi chiều, bắn thẳng tay vào vị trí của Vienna, không hề e sợ gì cả và lấy được thêm cả con cô vàng.
và đó cũng là một điểm cộng lớn cho những người chơi xạ thủ để có thể dễ dàng tăng tiến độ hơn trong những tình huống di chuyển sang các khu vực đường khác. Akai đang nhắm tới người chơi Nepomuceno vì Ngọc Trạng đã thấy được tầm nhìn rồi, biết được Nepomuceno sẽ đi đâu và liệu rằng có gánh hay chăng. Một pha phản giao tranh đang chờ ở khu đường trên khi mà Vinuya cũng đang muốn nhắm tới vị trí tấn lâm, nhảy ra với cả con quần cân dí thẳng vào tường. Sát thương là chưa đủ thì phải lướt về được với cả con bài phép Vin bổ ra tinh chạm khá đau. Chúng ta lùi về kịp thời. Ở đấy nếu như mà ăn chọn cái combo thì tinh chạm của phép Vin không hề dễ chịu chút nào cả. Còn ở đường giữa, Văn Đạt vẫn đang là người chơi có lợi hơn so với cả Pabico. Pasa đã từng là một vị tướng đường giữa cực kỳ mạnh, nhưng hiện tại nó đang dần mất đi vị thế của mình so với cả YV hay Dusin. Và bây giờ con cua đầu tiên lại thuộc về phía của Việt Nam rồi. Chúng ta đang khiến cho khán giả phải bùng nổ kênh chat. Vâng, Việt Nam của chúng ta đánh bay tí nhờ. Chúng ta đang không chứng kiến một Việt Nam bạc nhược giống như là những giải đấu quốc tế được diễn ra trong khoảng thời gian trước đây nữa. Mà chúng ta đang được chứng kiến một đội tuyển Việt Nam của chúng ta đánh rất chủ động, cạnh tranh luôn mục tiêu lớn với đội tuyển quốc gia Philippines. Thậm chí đường trên Tấn Lâm đang có lợi thế khi đối đầu với cả Alot trong tay của Vinuya, nhưng sẽ cần phải lùi về. Bởi vì lúc này thì Pabico đang di chuyển lên để hỗ trợ cho người chơi đi đường kinh nghiệm của mình rồi. Sẽ cần phải cẩn thận nhá, cố gắng đừng face check. Tấn Lâm đang có lợi thế, Pabico dính rất lâu. Và đây là tình huống lao vào, đang kết đôi đến từ vị trí của Tấn Lâm. Trời ơi, Tấn Lâm chờ một tí nữa thôi là đỡ rồi. Nhưng sẽ có con quay ngàn cân. Pabico đang bị chọn làm mục tiêu. Và chúng ta chưa lấy được mạng của người chơi đi đường giữa. Và lúc này thì De La Cruz đang lên, chúng ta làm choáng được hai người có xoáy nhưng sát thương là không đủ. Tình huống xong nếu như mà Tấn Lâm chờ thêm một tí nữa thôi, tôi nghĩ đó sẽ làm tình huống giao tranh thắng lợi. Khi mà Todo cũng đã di chuyển lên. Hơi tiếc, cùng với cả đó là cái pha đá anh ta chưa kịp dùng. Anh ta có thể kịp dùng cái pha đá đó thì sẽ có thể giữ chân lại, giúp cho người chơi Todo cùng với cả Ngọc Trạng tới kịp thời thì sẽ là hợp lý. Nhưng chắc hẳn là sát thương tính toán là bị sai một phần nào đó khiến cho Tấn Lâm nằm xuống hơi nhanh. Nhưng không sao, ít nhất chúng ta vẫn đang có lợi thế về rùa và cũng không thua quá nhiều về tiền đâu. Chúng ta có thể là sửa sai ở trong các tình huống tiếp theo. Và bây giờ thì Việt Anh sẽ cần phải chú ý tới người chơi Dark Road khi người ta đang tiếp tục đảo đường và chặn đầu từ Ngọc Trạng. Anh ta đang chặn đầu lại con bài Matilda này, không để cho anh ta quay trở về khu đường giữa. Chúng ta đang muốn tổ chức một pha ganh nhanh, 4 thành viên đang tập hợp lại, đang nhắm tới người chơi Nepomuceno hay chăng, hay đơn giản là Pabico thôi. Vì anh chủ động lao ra để câu kéo tầm nhìn của Delacruz. Và bây giờ thì từ nào đang không kéo được rồi. Có vẻ là Delacruz đang rất gọi là bó cẩn, anh ta không đi sâu vào phần bụi cỏ để đi ra đường giữa, mà anh ta quyết định đi vòng vòng và tạo ra một cái gọi là sự an toàn cho bản thân mình. Ngọc Trạng sẽ quay trở lại hỗ trợ Việt Anh thôi và khiến cho Vienna không được farm cách thoải mái. Chúng ta đang có cấp độ vượt trội hơn từ Việt Anh nhờ con số đầu tiên. Mà nếu như chỉ cần hạn chế được Vienna như trận trước đó thôi, chúng ta vẫn sẽ là người có lợi ở trong một combat tổng. Chính xác là như vậy, chúng ta đang hỗ trợ cho YV dọn lính thật nhanh cho tay của Văn Đạt và sẽ có level đến từ bên phía của con bài YV này. Ngọc Trạng cũng đã có được cái level 5. Chúng ta đang cạnh tranh cho mình đó là cái con rùa này, lao vào với hai chiêu cuối được đặt ra đến từ cái Elite. Nhưng chúng ta không giữ được con rùa này rồi, đang là giao tranh. Ngọc Trạng mất hơi nhiều máu và Kelly đã phải lên bàn điểm số rồi. Tấn Lâm góc vào cũng không quá đẹp khi mà anh ta khống chế, nhưng cái lượng sát thương là không đủ. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã mất đi cho mình đó là hai người vô cùng quan trọng ở trong tình huống cạnh tranh con rùa thứ hai ở trong ván thi đấu này. Và chúng ta liền một lúc mất đi cho mình đó là hai bạn ở trong tình huống xử lý vừa xong. Và bằng một cách thần kỳ nào đó, Sanford Vinuya với con bài Alot anh ta có được tới 3 bạn hạ gục ở trong tình huống đó. Nhưng vẫn có một thông tin khá khả quan. Đấy là Việt Anh với con bài Claude vẫn đang farm tương đối ổn ở trong ván thi đấu này. Kiếm diệt quỷ đã có trên người của Claude. Và một khởi đầu tôi nghĩ là ở trong 3 trận đấu tính cho đến thời điểm hiện tại, đây có lẽ là trận đấu đầu tiên đội tuyển Việt Nam quốc gia của chúng ta bị lép vế so với bên phía của Philippines. 2 trận đấu trước chúng ta áp đảo hoàn toàn so với đối thủ. Nhưng ở trong ván thi đấu này chúng ta đang gặp khó. De La Cruz đi đầu và chúng ta đang muốn tìm kiếm Pabico. Rất nhạy cảm đến từ Sanji khi mà anh ta kịp thời sử dụng cho mình đó là cái tốc biến để mà có thể thoát được khỏi cái chiêu cuối của Ngọc Trạng. Và kèm theo đó là một pha đẩy bụng đến từ Todo với con bài Akai. Và như vậy là chúng ta chưa thể tìm kiếm được vào Pabico ván thi đấu này. Anh chàng người chơi đường giữa đến từ đội tuyển quốc gia Philippines vẫn đang thi đấu một cách cực kỳ tập trung. Có vẻ như là cái bài bắt lẻ của chúng ta đã bị lộ ra rồi và Philippines họ đang rất gọi là đánh an toàn trong các cái tình huống đi đường riêng của mình. Không gánh được Vienna, không gánh được Vinuya. Chúng ta đang phải nhắm tới các con tướng cứng khác như là có bài Fedwin của anh chàng Nepomuceno đang tập trung dồn 4 thành viên, 5 thành viên rồi. Có cả hai thân thể được tung ra và nhắm tới ai đây? Đó là một pha đại bại trong luyện của anh chàng Delacruz. Tấn Lâm cần phải cẩn thận. Về Tấn Lâm đang rất
máu, có được trụ đầu tiên đến từ đường dưới, nhưng được chạm ra đó thì chạm rất đau. Tấn Lâm phải ao tranh, nhưng đổi lại tìm được Papico. Cuối đầu bắt đầu hất tung đẹp với cái không tay gần cân của mình. Có thêm phòng thủ hay, có được Papico rồi, sau đó nhắm tới ai đây? Đó sẽ là pha giúp về từ phía Việt Nam hay chăng? Lùi về ổn với cái anh có trường mình, nhưng Ngọc Trạng hơi rất máu rồi, sẽ phải phí một người. Nhưng đó vẫn là lời khi đổi được đường giữa và đảo đường với nhau. Hầu đang bị đuổi theo, nhưng thì chạm xịt đến từ Nepomuceno chạy rất nhanh, mặc dù con gọi là gấu béo này nó nhìn thế thôi nhưng chạy nhanh thực sự, vẫn còn kịp bật emote lên để gọi là trêu cơi anh chàng Nepomuceno. Rất khó chịu đến từ Todo, anh ta còn đứng lại bật một chút biểu tượng cảm xúc và recall. Lúc này đây thì Viduya có một pha xử lý rất khéo khiến cho Tấn Lâm không kịp trở tay. Một góc đứng mà có lẽ là Tấn Lâm không nghĩ là Viduya sẽ tốc biến lên sử dụng trung thương chạm phá để mà kéo được đó là Yu Dong về. Có lẽ là đội tuyển quốc gia Philippines ở ván thi đấu thứ ba này họ không vui nữa rồi. Đang là những cái gương mặt, thật ra trước khi mà chúng ta đến với ván thi đấu thứ ba, chúng ta cũng đang có thể thấy được những gương mặt rất khó chịu đến từ các tuyển thủ của đội tuyển quốc gia Philippines. Họ đang cảm giác như là ván thi đấu này nếu như đánh không nghiêm túc thì họ hoàn toàn có thể bị đội tuyển Việt Nam của chúng ta lấn lướt ở giai đoạn đầu game, và ván thi đấu này họ đã quyết định lựa chọn một đội hình mà có thể ép được những chàng trai đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Trong khi đó thì tôi đang có vẻ cảm giác như là đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang thi đấu một cách rất thoải mái thì phải. Biểu tượng cảm xúc bật lên, nháy đèn đồ các thứ các kiểu. Vừa xong Ngọc Trạng cũng có một cái tình huống chiêu cuối đập mặt vào tường. Rất may là con bài Khalid này lùi được về thành công. Lúc này đây thì khoảng cách chênh lệch đến từ cả hai đội tuyển đang là 3.000 tiền. Tôi nghĩ là các bạn fan hâm mộ của khán giả khu vực Việt Nam của chúng ta khi mà xem cặp trận đấu này, tôi nghĩ là chúng ta nên xem với một cái tâm thế là enjoy và chill thôi. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta làm đến thời điểm hiện tại là đã quá tuyệt vời rồi. Trạng ơi, đi cẩn thận chứ. Vâng, một pha phây check rất tự tin, khoe cá tính. Anh ta đi thẳng vào cái bụi này mà không cần quan tâm đến cái bụi kia luôn. Rất may là cái lượng sát thương đến từ bên phía của Philippines họ tính toán là không đủ. Và Trạng an toàn ở trong tình huống đi phây check vừa rồi. Sau này là đánh kiểu dạng là để mặt mũi cho phần sau đi. Nếu chúng ta có được gặp nhau ở phía bên Nhật Bản một lần nữa đi thì mong các bạn nhẹ tay. Chứ bây giờ đánh căng quá, đến lúc gần sau gặp lại thì cũng không biết nói với nhau thế nào cả. Và chúng ta đã đánh rất là chill. Và thực sự chỗ này thì Tấn Lâm đang là một cái điểm yếu từ đội Việt Nam. Nên nhớ rằng hai trận đấu trước nhá thì được kinh nghiệm đều là giữ sạch được hoặc có thể là nhỉnh hơn. Cái trận này thì phía Philippines đang khai thác nhiều Tấn Lâm khiến cho anh ta không thở được nổi và tự dưng là thủng mất một đường, không thể tanh được với Yu Dong, đam cũng chẳng thể đủ được với con tướng này. Cho nên chúng ta sẽ gần như là chơi theo cái dạng là chỉ khoảng tầm 4,5 người thôi so với cả 5 người phía bên kia. Và chúng ta đang dần lép vế thì cũng không còn được bài bắt lẻ nữa. Lượng tiền đang là cách biệt quá lớn với 4.000 tiền phương 9 rồi. Tất nhiên là nó cũng không thể gọi là lớn như các trận đấu mà từng bị áp đảo, nhưng ít nhất nó cũng là một thứ khiến cho Philippines họ đánh có thể giữ được cái lợi thế và đặt cổ tuyết dần dần. Và bây giờ là có lốt rồi, họ ăn được 2 rùa và giờ là lốt đầu tiên. Chúng ta sẽ cần phải làm một điều gì đó, có thể là giao ra hy sinh Todo để cướp lốt. Thua tới 3 cấp độ thì hơi khó nha. Thua 3 cấp độ để trừng phạt với cả con này con quay là muốn làm ra tranh rồi. Có được trừng phạt đến từ bên của Todo. Nó làm thể để câu đi sự thương lớn từ người chơi Nepomuceno. Đổi lại là chúng ta mất đi một người. Không sao cả, mất đi một người có lốt là quá hay rồi, nhưng mà hình như là Việt Anh đi xa quá. Việt Anh đi tận nhà chính đối phương, có bị bắt lại rồi. Ta sẽ không chỉ là mất một người, mất tận 4 người cơ. Nhưng cũng là phần nào đó khiến cho Nepomuceno phải xem xét lại khả năng trừng phạt của mình. Anh ta hơn 3 cấp độ mà anh ta trừng phạt xịt. Không, đó là một tình huống con quay ngàn cân tốt đến từ vị trí của Todo khi mà không thể nhấc tay trừng phạt được đến từ bên phía của Nepomuceno. Cái tình huống vừa xong là một tình huống mà tôi nghĩ đội tuyển Việt Nam của chúng ta cũng đã đề ra cái quan điểm rất rõ ràng, ăn lót xong mạnh ai nấy chạy. Nhưng bằng một cách thần kỳ nào đó thì Việt Anh chạy thẳng vào nhà chính đến từ bên phía của team Liquid Philippines để câu kéo cho những thành viên còn lại. Trong khi đó thì anh ta quên mất rằng Tấn Lâm cũng đang bị kẹt ở phía bên kia. Nhưng dù gì đi chăng nữa thì với con Akai thì Todo cũng lại tiếp tục một lần nữa gieo những cái sự khó chịu nhất định dành cho đội tuyển quốc gia Philippines. Họ chưa thể kết thúc ván thi đấu này ngay bởi vì họ không có con lót, cùng với đó là cái thế lính được cường hóa đẩy lên đang chưa thể đẩy được những cái trụ công trình còn lại đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Vâng, chênh tới 3 level. Nepomuceno anh ta cũng vừa mới bật một cái biểu tượng cảm xúc là cũng méo hiểu kiểu gì, không hiểu kiểu gì mất đi cho mình đó là cái con lót đó, nhưng đấy là chất tướng Akai. Một con Akai với con quay ngàn cân khi mà bị mini stun thì chúng ta sẽ không thể tung thiên thi chạm. Lúc này đây thì chill chill vui vẻ thôi. Chill chill vui vẻ rồi. Những người anh em khác bố mẹ khác cha từ phía của Philippines. Viduya vừa có một tình huống quẹt trung thương chạm phá vào mắt của hơn 1.000 người xem ở kênh Mobile Legends Super Bang Việt Nam của chúng ta. Trong khi đó thì Nepomuceno thì ván này cũng vui vẻ thôi, chill chill thôi. Một chút động viên đến từ đội tuyển quốc gia Philippines.
Hy vọng rằng đội tuyển Việt Nam của chúng ta sẽ làm nên được điều thần kỳ ở trong trận thi đấu cuối cùng của ngày hôm nay. Còn ở thời điểm hiện tại chênh lệch là 7.000 tiền rồi. Tầm này tôi nghĩ là đội tuyển Việt Nam của chúng ta nên giãn những cái mức độ tập trung, giãn dây thần kinh ra, thở đều, hít thở sâu thôi. Chúng ta đang có những cái trải nghiệm rất tuyệt vời trong cặp trận đấu giữa chúng ta với đội tuyển quốc gia Philippines. Đúng vậy, tầm này chúng ta đúng kiểu dạng là đánh kiểu see you again. Chúng ta có thể gặp lại nhau ở một vòng tiếp theo nếu như chúng ta có thể vẫn đi hai đường, bên nhánh thắng, bên nhánh thua, nhưng cơ hội là vẫn còn nguyên nếu chúng ta có thể gặp lại nhau ở một điểm nào đó trên con đường này. Đúng rồi. Và bây giờ thì Todo vẫn đang rất vui vẻ thôi, nhảy ra với cả con gấu béo này và nhảy múa với cả những cái emote. Và phía bên kia thì họ cũng chẳng vội vàng gì cả, họ cũng ra gọi là nhảy múa cùng với chúng ta. Đấy, như một cái sự giao lưu về gọi là tình bạn. Về tại thì con đùa và nhường bạn luôn. Nhắm tới của Tấn Lâm trận đấy khổ quá rồi. Anh ta đang không phải là một con rồng nữa mà đang cần được thành thằn lằn rồi. Còn với Việt Anh ta chẳng thể đếp nhà, anh ta đi đẩy lính luôn. Người ta gọi là nét đẹp bang bang. Bạn hạ được ông đường kinh nghiệm của team tôi cho tôi xin cái trụ thứ hai của team bạn. Đến lúc này thì Việt Anh về đâu là nhà. Tôi nghĩ tầm này Việt Anh không cần phải về, bán hết đồ đi đổi đồ cũng được, nhưng Việt Anh đang không kéo thời gian nói thế chứ Việt Anh đang cố gắng để sinh tồn. Đội tuyển Việt Nam của chúng ta tiếp tục đánh và đang bắt đầu với của Vienna. Chúng ta shut down được người chơi xạ thủ đến từ bên phía của team bạn rồi. Trong khi đó thì Việt Anh vẫn còn sống. Giao tranh được nổ ra, Việt Anh vẫn đang cố kéo rất nhiều thời gian để Nepomuceno lướt lên. Chúng ta vẫn đang thấy một Việt Anh câu giờ, và mặc dù bây giờ Việt Anh đã lên bảng điểm số rồi, nhưng đó là những điều mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang đánh rất nỗ lực. Và mặc dù đó là một tình huống mà chúng ta phải đổi lấy 3 người, nhưng chúng ta vẫn shut down được thành công người chơi xạ thủ đến từ bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines để mang về mạng thứ hai của đội tuyển Việt Nam của chúng ta trong ván thi đấu này. Vâng, nó không hề nhàm chán nào cả. Nó vẫn vừa đủ chill, nó vẫn có đủ kỹ năng ở các thành viên Việt Nam chúng ta. Đấy, nó vẫn đang đảm bảo một trận đấu chuyên nghiệp, không hề gọi là nhạt nhẽo và đang mở ra một cả một tích bạn luôn. Chúng ta vẫn sẽ đảm bảo được cái câu chuyện là chúng ta không khiến cho các đội bạn. Todo đâu rồi nhỉ? Còn bây giờ thì Todo đâu? Xoay cái hơi xa rồi, gọi là đường xa bắt mờ rồi. Tầm này thì khó mà chạm được tới con lốt này khi mà chỉ một mình Todo thôi. Trước đó thì có cả Tấn Lâm để có thể vòng vèo một chút với con rồng. Đấy, lấy tầm nhìn chỉ cần gọi là bay qua che máu con lốt thôi cũng là đủ để cho Todo tìm kiếm được cái tên cơ và trừng phạt đi. Nhưng có lẽ câu chuyện này cũng sẽ hơi khó khi mà Nepomuceno cũng đã bắt đầu tập trung hơn. Anh ta gọi đủ 5 người chơi ra bảo kê mình và sẽ có một pha công nhà cả lốt thẳng ở đường chính là đường giữa. Rồi, nhìn vào lượng đồ đi. Chúng ta đang thấy một con Cloud trong tay của Việt Anh cũng đã có được 3 món trang bị lớn. Và một món trang bị nữa Việt Anh đang muốn lên cho mình đó là cái súng ma năng để mà có được thêm tốc độ di chuyển và khả năng xuyên giáp, và kèm theo đó là tầm tấn công. Vương miện mùa đông cũng đã có. Đây có thể sẽ là tình huống giao tranh cuối cùng của đội tuyển Việt Nam của chúng ta đối đầu với cả bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines. Lót hút vào khu vực đường dưới nên nhớ lúc này trụ đang bị vô hiệu hóa, chúng ta lao ra và chúng ta là người mở giao tranh trước. Động lực công phá được xảy ra, Vienna mất rất nhiều máu nhưng chúng ta chưa kết liễu được xạ thủ đến từ bên phía của team bạn. Nhưng xạ thủ đến từ đội tuyển quốc gia Philippines bị out giao tranh rồi. Chúng ta có làm được điều gì trong bối cảnh mà họ không có xạ thủ ở thời điểm này hay không? Chúng ta chưa làm được điều gì cả. Todo mất đi khá nhiều máu, lao vào đến từ vị trí của Vinuya. Sanpot cũng bị out giao tranh rồi. Chúng ta shut down được Sanpot. Lốt đang vào, chúng ta đang cố gắng đánh ngược trở ra, chúng ta chưa mất ai cả. Còn trong khi đó thì đội tuyển quốc gia Philippines mất đi một người. Đây là ai phải nằm xuống đây? Đây là Ngọc Trạng vẫn còn kiếm bất tử, lao vào đến từ vị trí của Nepomuceno. Cố anh ta được đặt ra, chúng ta lùi được về. Nhưng Kelly vẫn phải lên bàn điểm số rồi. Chúng ta mất 2 người, chỉ còn lại là 3 người. Việt Anh đang cố bắn, chúng ta kết liễu đi được Nepomuceno. Và bên phía của Philippines cũng mất đi 3 người, chúng ta mất 3, Philippines mất 3. Động lực không phải được đặt ra đến từ vị trí của Việt Anh, nhưng đã có tốc biến lùi về. Như vậy là một tình huống lấy 3 đổi 3. Và đại diện đến từ Philippines cũng chỉ lấy đi được duy nhất đó là cái trụ ở khu vực đường giữa của đội tuyển Việt Nam của chúng ta mà thôi. Cái như tôi đánh giá là phục vụ thành công. Trận đấu càng kéo dài thì lượng tiền cũng đang dần tới con số 50.000 và Việt Anh cũng sẽ phun đồ mà thôi. Và bây giờ thì chúng ta đang bị quay rồi, đó là Papico đã kịp thời tung ra cái vỏ chân kích và lùi về được với cái gọi là tỷ số song phi. Có được mạng của Văn Đạt, anh chàng này có vẻ như đuổi theo hơi sâu nên là đã bị đáp trả lại bởi mang chân kích của Papico. Nhưng nói gì thì nói, chúng ta cũng đã làm hết sức rồi. Chúng ta cũng đang bắt đầu có những tình huống không quá gọi là cần đời lắm. Chúng ta đánh theo kiểu dạng là thấy gì đánh đấy, thấy cái gì là cứ thế mà va thôi, cứ va căng, dùng hết kỹ năng của mình, chạy được thì chạy, còn thắng được thì thắng. Chúng ta cũng đã là quá tốt, những chàng trai chúng ta đã không có gì để gọi là chê ở trong ngày hôm nay. Đấy, và sẽ không, thật ra là còn ở trận đấu của Lào nữa. Đúng rồi. Rằng là họ vẫn sẽ tiếp tục giữ được cái phong độ nghiêm túc chứ không còn là vui đùa đối với cả cái game đấu thứ 3 với cả Philippines. Tầm này đội tuyển Việt Nam của chúng ta chỉ lỏng tay một tí thôi để mà có thể lấy được cảm giác tay, sẵn sàng cho trận thi đấu cuối cùng này. Đánh xong trận này là nghỉ ngơi một tí, đi làm một bữa ở bên cái này là đánh ở bên Singapore đúng không? Singapore thì chắc là có thể đi làm một bữa đi Lao hoặc là làm bữa Jollibee KFC gì đấy ăn thật nhanh.
Sau đó là chúng ta sẽ có thể gọi là quay lại để chuẩn bị. Và tôi nghĩ là ở thời điểm hiện tại đội tuyển Việt Nam của chúng ta ăn cái gì nó nhẹ nhẹ thôi để chuẩn bị cho cái trận đấu sẽ diễn ra vào lúc 7 giờ tối. Xem Lào đúng rồi, còn phải xem Lào đánh nữa. Lào sẽ có trận đấu đối đầu với cả bên phía của Myanmar trước khi mà đối đầu với đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Vì thế cho nên là hy vọng ở trong ván thi đấu đó Myanmar sẽ có thể khiến cho Lào phải bung hết sức để mà qua đó chúng ta có thể nắm được cái lối chơi của của đội tuyển đại diện đến từ Lào. Và lúc này đây thì đang là phút thứ 16 của ván thi đấu đây rồi. Tưởng vui vui chill chill nhưng mà bên phía của Singapore cũng phải mất tôi xin lỗi, đều Philippines cũng phải mất đến 16 phút thi đấu để đối đầu với đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đấy. Có chúng tôi chạm phá đến từ vị trí của đó là Vinuya, nhưng Todo đang là rất cứng, chúng ta hóa long chân tề lên và đang là giao tranh với 5 người. Ngọc Trạng mất khá nhiều máu nhưng team bạn không ăn được lốt. Tuấn Lâm đang hơi bơ vơ, không để bắn đến từ Việt Anh là có, chúng ta lấy đi được kỳ khí bất tử đến từ vị trí của Matilda. Đây là Cruz phải lùi về nhưng Việt Anh đi rồi. Tình trạng bổ xuống đến từ vị trí của Nepo Museno, không chính xác hơn đó là cái lượng dồn sát thương quá khổng lồ và chúng ta mất đi xạ thủ rồi và phần còn lại thì không có sát thương đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta. Bên phía của đội tuyển quốc gia Philippines bỏ lốt đánh người và ván thi đấu này có lẽ đã có kết quả. Vậy đủ vui rồi. Đủ vui rồi. Và cũng gọi là tính ra là vượt KPI nhá. Vượt KPI rồi. Trước khi gặp Philippines ấy, chúng ta nghĩ rằng là chúng ta đánh 2-0 thôi. 2-0 để cho giữ sức và gặp Lào. Nhưng mà ai ngờ trận 2 đánh hay quá. Thế nào lại bắt được Vienna quá nhiều, bắt được rất nhiều một thứ lớn, chúng ta thắng được. Thế là chúng ta bắt đầu bật mốt nghiêm túc lên. Chúng ta đánh phải bằng xanh chín luôn và có được điểm số ở vùng đầu tiên dành cho Philippines. Tự dưng thì chúng ta cũng đã có một cái trận bùng nổ ở trên kênh chat. Tuyệt vời rồi. Ở ván đấu thứ 3 chúng ta cũng bùng nổ nhưng theo cách khác, đó là cách rất chill. Tuyệt vời rồi, một tràng pháo tay để chúc mừng cho đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã có được cho mình một kết quả trên cả tuyệt vời, không ai ngờ đến được. Nice try Việt Nam, nice try Philippines. Và chúng ta cũng đã có được cho mình một kết quả rất tuyệt vời ở trong cặp trận đấu BO3 này, mặc dù kết quả không trọn vẹn. Ôi dồi ôi, kết quả mà trọn vẹn quá, tôi nghĩ là chắc là đêm nay tôi nằm mơ hơi nhiều. Và thôi đây cũng là một kết quả rất tuyệt vời khi mà lần đầu tiên đội tuyển Việt Nam của chúng ta giành được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines dù chỉ là một ván thi đấu ở trong cặp trận BO3 này. Đấy, ván thi đấu đầu tiên Việt Nam của chúng ta thi đấu quá kiên cường nhưng chúng ta không có được chiến thắng. Ván thi đấu thứ hai chúng ta thi đấu vẫn cực kỳ áp đảo và chúng ta đã làm được điều đó, đã làm nên được kỳ tích. Nhưng ván thi đấu thứ ba khi mà lúc này đội tuyển Philippines họ đã bị dồn vào chân tường và họ đã thi đấu một cách cực kỳ tập trung thì chúng ta vẫn chưa có được cho mình một cơ hội. Nhưng đó vẫn là một cái kết quả rất tuyệt vời. Đây sẽ là một liều thuốc tinh thần để đội tuyển Việt Nam của chúng ta có thể hướng đến trận thi đấu cuối cùng của chúng ta trong ngày thi đấu hôm nay, trận đấu đối đầu với cả đại diện đến từ Lào. Nói chung là cơm phải ăn từng miếng và đi bước từng bước đúng không? Hiện tại chúng ta đã có một bước đi mới rồi, chúng ta sẽ có những bước đi xa hơn ở trong tương lai nếu như có thể giữ được phong độ trước các đối thủ mạnh. Thì hiện tại MVP trong ván đấu thứ 3 sẽ không phải khác ngoài anh chàng Nepo Museno, cái đấy 3-1-11, cái đấy rất xanh sao. Ngoại trừ một cái pha trừng phạt xịt trước Todo thôi thì có lẽ là anh ta cũng rất trọn vẹn với một cái chỉ số rất tuyệt vời, 700 vàng trên mỗi phút và khả năng không giao tranh tới 70%. Không có gì chê cả. Của trên này thì nói chung là khen thì cũng không có gì để hết, bởi vì anh ta đã là người chơi đi rừng hay bằng nhất thế giới hiện tại với bộ môn volley rừng bang. Chính ra là như vậy rồi. Một ngày thi đấu rất bùng nổ đến từ đội tuyển Việt Nam của chúng ta, nhưng dĩ nhiên là cả năm tuyển thủ cũng như là cả huấn luyện viên và các bạn khán giả đến từ khu vực Việt Nam của chúng ta ơi, chúng ta vẫn còn cần phải tập trung, bởi vì là chúng ta vẫn còn cho mình một cái mục tiêu quan trọng nhất của ngày hôm nay. Vừa xong chỉ là vui đùa thôi, còn chúng ta vẫn còn một mục tiêu quan trọng nhất của ngày hôm nay và mục tiêu đó sẽ được diễn ra vào lúc 7 giờ tối. Nhưng mà trước đó các bạn hãy cùng nghỉ ngơi trong ít phút trước khi mà chúng ta đến với những cái trận đấu, trước khi mà theo dõi đội tuyển Việt Nam của chúng ta nhé.
body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are fated to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
The human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. If all that bloom are faded to wither, then I'll enshrine your most brilliant moment in crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. At last, I'm shivering with excitement!
human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now! At last, I'm shivering with excitement! Such killing intent. Does this mean Hanabi-sama finally understands Kirara? So warm. So beautiful. We can finally embrace eternity in hell. Just the two of us. Allow me to release your eternal bloom. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move.
Chào mừng các bạn đã quay trở lại với vòng loại Asian Games Esports 2026, bộ môn Mobile Legends Bang, nơi chúng ta sẽ tìm ra các đội tuyển đến với ASIAD 2026 tại Nhật Bản. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với một cặp thi đấu giữa một đối thủ mà đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta chưa đụng độ, đó là đội tuyển quốc gia Malaysia, và một đối thủ mà chúng ta đã đánh bại ở trong ngày thi đấu đầu tiên trong trận ra quân, đó là đội tuyển quốc gia Singapore. Rõ ràng là vị thế của hai đội đang là rất khác nhau. Đội tuyển quốc gia Malaysia họ đang có cho mình những lợi thế để nằm trong khu vực top 5. Tuy nhiên thì phong độ của đội tuyển quốc gia Malaysia ở giải đấu này cũng không phải là một phong độ quá cao, và cũng đã có những dấu hỏi khi họ đã có những trận thua trước các đội tuyển quốc gia khác. Trong khi đó đội tuyển quốc gia Singapore đến thời điểm hiện tại thì nhiều người đang nhận định họ là đội tuyển yếu nhất ở bảng A. Đồng ý thôi. Sau cái phần thể hiện của họ ngay từ cặp trận đấu đầu tiên và các cái cặp trận đấu trước tiếp theo thì cái phong độ của họ hay là cái kết quả nó đang không được như kỳ vọng lắm, thậm chí là còn thua khá là nhiều. Với một lineup đội hình cũng vài sự bổ sung nhân sự khá là đặc biệt thì chúng ta cũng thấy được rằng là lineup đến từ Singapore đúng thực sự là họ đang giống như một kiểu là lineup chấp vá mà thôi, đang chưa tìm kiếm được đến nhau, và đúng là như vậy, họ sẽ cần phải cố gắng hơn rất là nhiều, đặc biệt ở trong cuộc trận đấu này nếu như muốn còn giữ được cho mình một chút hy vọng tại bảng đấu A. Chính xác là như vậy. Thực ra thì đến thời điểm hiện tại đội tuyển quốc gia Singapore họ cũng đã có tương đối nhiều trận thua, và đội hình ra quân của họ thì cũng không có gì khác so với trận đấu mà chúng ta đã theo dõi. Vẫn là Khát, Bellamy, Roy Van, Jun Siang và Wee Lun. Và rõ ràng là đội tuyển quốc gia Singapore sẽ cần phải có cho mình một nỗ lực tốt hơn nữa ở trong trận thi đấu này, khi mà đối đầu với họ sẽ là một đội tuyển tương đối mạnh với rất nhiều những hảo thủ đến từ team Ray của MPL Malaysia. Cũng có rất nhiều người cũng có đặt ra câu hỏi là tại sao những nòng cốt của Singapore Red Giant, nhà đương kim vô địch của đội tuyển quốc gia của MPL Malaysia, thì lại không xuất hiện trong màu áo của đội tuyển quốc gia Malaysia. Thì có lẽ đây là một trong những cái phương thức lựa chọn và tuyển. Tôi nghĩ là thật ra thì các đội tuyển khi mà họ đến với cả vòng loại của ASEAN Games Esports này thì họ đã phải mang theo đội hình chuẩn chỉnh nhất. Iaton, Hisam, Amma, Nazan và Rajib là những thành viên của đội tuyển quốc gia Malaysia, và trong này thì có 3 thành viên đến từ team Ray, một trong những đội cũng tương đối mạnh tại giải MPL Malaysia. Mùa này thì giải nội địa của Malaysia có một sự biến chuyển rất lớn khi mà có rất nhiều các tổ chức esports quốc tế họ đầu tư vào. Chúng ta có AQ, có Invictus Gaming, có Team Flash, và rất nhiều những sự thay đổi đã diễn ra tại MPL giải nội địa của Malaysia, và điều này có thể giải thích cái sự biến động của lối chơi của họ ở trong khoảng thời gian gần đây. Và rõ ràng là đội tuyển quốc gia Malaysia hay đội tuyển quốc gia Singapore họ đều rất muốn có chiến thắng với đội tuyển quốc gia Singapore. Đây sẽ là chiến thắng đầu tay của họ tại giải đấu này, theo tôi biết là như vậy, nếu như họ có thể vượt qua đội tuyển quốc gia Malaysia. Còn đối với đội tuyển quốc gia Malaysia, họ sẽ cần củng cố thêm vị thế của mình, vì ngày mai thì họ còn có một trận đấu rất quan trọng với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta sẽ ngoài cái việc tập trung cho trận thi đấu sau đây với đội tuyển quốc gia Lào, thì chúng ta cũng sẽ cần phải có một cái sự quan sát rất là kỹ. Chúng ta cần phải có sự nghiên cứu rất kỹ, vì ngày mai chúng ta có 2 trận đấu cực kỳ quan trọng. Nếu như ngày hôm nay chúng ta có thể vượt qua đội tuyển quốc gia Lào thì ngày mai chỉ cần đánh bại một trong hai cái tên Myanmar hoặc là Malaysia, chúng ta sẽ chắc chắn có suất đi tiếp ở trong top 5 của giải đấu. Khi mà ngày hôm nay thì chúng ta đã có một trận đấu với một hệ số rất tốt, khi mà chúng ta chỉ thất bại với tỷ số 1-2 trước đội tuyển quốc gia Philippines, đội được đánh giá mạnh nhất tại vòng loại lần này. Và một trận thắng trước đội tuyển quốc gia Philippines là một thông số cực kỳ quan trọng. Nó sẽ ảnh hưởng tới, nó sẽ rất khác biệt so với việc bạn thua trắng 0-2 ở trong một ván thi đấu. Chưa kể là cả 3 ván thi đấu thì đội tuyển quốc gia Việt Nam đều kéo trận đấu qua phút thứ 17. Cả 3 trận đấu đều là những trận đấu tương đối căng thẳng và dài, và đây sẽ là một trong những điểm cộng về mặt hệ số cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Phải nói là ngày hôm nay thì theo dõi 3 game thi đấu của đội tuyển quốc gia Việt Nam trước đội tuyển quốc gia Philippines, đội có thể coi là mạnh, thuộc nhóm đội mạnh nhất thế giới ở thời điểm hiện tại, thì chúng ta đã bắt đầu thấy cái khả năng phối hợp ra vào giao tranh cũng như là tính toán của đội tuyển quốc gia Việt Nam đã tốt hơn so với ở những ngày thi đấu đầu tiên rất nhiều. Và đây đang là một trong những giải đấu ở bình diện quốc tế hay nhất của đội tuyển Việt Nam của chúng ta trong vòng vài năm trở lại đây.
Vâng, để mà nói về cái lineup thi đấu đến từ team của Liquid thì vẫn là như thế thôi, 5 thành viên đến từ không, đó là đội tuyển quốc gia Philippines. Với tiền thân đó là 5 thành viên đến từ đại diện của Liquid, và rõ ràng là với việc mà chúng ta đánh bại được một cái team thuần của một câu lạc bộ mạnh đến từ Philippines như vậy thì rõ ràng là cái việc mà 5 thành viên đến từ đội tuyển Việt Nam chúng ta ở thời điểm hiện tại đang có một cái sự gắn kết, và nếu như chúng ta đánh đúng một cái tính chất và vai trò thì Đúng. rõ ràng là hoàn toàn có thể là khiến cho các đội tuyển mạnh, thậm chí là Philippines hay Indo gặp khó ở các cái giai đoạn sau. Nhưng trước mắt chúng ta sẽ cần phải nghiên cứu trước khi đến với cặp trận đấu giữa Lào vào chiều ngày hôm nay, thì bây giờ sẽ là cơ hội để chúng ta có thể ngồi lại xem và nghiên cứu một cái phần ban pick và chiến thuật thi đấu đến từ đại diện của Malaysia, Chính một xác. trong số các đại diện sẽ thi đấu với chúng ta vào ngày mai, và đặc biệt là chúng ta sẽ chỉ cần thắng được đại diện của Malaysia hôm nay. Trước tiên là hôm nay sẽ thắng Lào, mai Đúng. thì thắng một là Malaysia, hai là có thể thắng Myanmar, là chúng ta sẽ có Và xác suất tại vào top tại 5 rồi. sao chúng ta không nghĩ đến chuyện chúng chúng ta ta có thể thắng thắng luôn cả nhỉ? hai? Tại sao chúng ta lại Đúng không vậy. nghĩ đến chuyện chúng ta có thể thắng cả hai ở trong một ngày thăng hoa? Đội tuyển quốc gia Campuchia ngày hôm qua họ có cả hai trận thắng, họ có một trận thắng trước chính đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta. Và hôm nay họ vẫn đang có chơi mình Đúng một rồi, chiến thắng hôm nay nữa. họ lại tiếp tục có thêm một trận thắng trước đội tuyển quốc gia Malaysia. Và phải nói rằng là đội tuyển quốc gia Campuchia lần này thì họ đang tạo ra một cái cơn địa chấn, một cơn sốt khi mà họ liên tục đánh bại các đối thủ mạnh. Có lẽ là trước mắt ở đội tuyển quốc gia Campuchia chỉ còn lại đội tuyển quốc gia Indonesia thôi là đối thủ có lẽ là khó nhất với họ tại bảng đấu này. Nhưng mà với những thành tích như vậy thì gần như chắc chắn đội tuyển quốc gia Campuchia họ sẽ là những người có tấm vé đi tiếp. Bây giờ thì tôi nghĩ là có 3 đội đang nắm trong tay tấm vé đi tiếp. Một là đội tuyển quốc gia Indonesia, hai là Campuchia, ba là Philippines. Bởi vì cái hệ số và các trận thắng của họ là rất nhiều. Bản đồ mở rộng sông sẽ là bản đồ được chọn trong game thi đấu đầu tiên của trận đấu này. Lúc này thì chúng ta thấy nụ cười rất tươi trên môi các thành viên tới đội tuyển quốc gia Singapore. Tính ra thì đây là trận đấu được tính là sân nhà. Đây là giải đấu được tính là sân nhà của đội tuyển quốc gia Singapore khi mà họ được thi đấu tại ngay chính quê hương của mình. Và đội tuyển quốc gia Malaysia, thật ra thì Malaysia và Singapore thì họ cũng có một cái mối quan hệ rất là tốt, khi mà cũng có rất nhiều các đội tuyển tới từ các câu lạc bộ tới từ Singapore thì đã từng thi đấu ở trong hệ thống của Malaysia trước khi mà họ tách ra. Trước đây thì họ là chung trong một hệ thống, sau đó tách ra thành hai giải MPL riêng, hai giải nội địa riêng. Bây giờ thì giải MPL Malaysia thì ở một cái cấp độ nó phát triển hơn, thì cũng có rất nhiều các tài năng tới từ các câu lạc bộ của Singapore họ cũng lại chuyển qua thi đấu tại giải nội địa Malaysia. Thì tôi nghĩ là những người chơi, những tuyển thủ của cả hai đội này thì họ không lạ gì nhau. Chúng ta có Phobius và Benedetta đã bị cấm đi tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia, giành một lượt cấm rất tôn trọng, và con Benedetta trong tay của Wilun, một trong những người cũng là tuyển thủ sử dụng Benedetta hàng đầu thế giới. Trong khi đó thì Zusin và Freya đã bị cấm đi. Chip cũng đã bị cấm đi tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Con Chip nó cũng đã mất tích ở trong những cái giải đấu cũng như là trong meta play của game lâu lắm rồi. Hình như là cả mùa vừa rồi tôi đánh khoảng 400, chính xác tôi đánh 444 trận đấu xếp hạng. Tôi không gặp con Chip một lần nào. À có tôi tự chơi. Tự chơi thôi. Đúng, có tôi tự pick thì có Chip. Còn đúng là tôi không gặp một trận nào có sự xuất hiện của Chip. Mặc dù là có rất nhiều cái trận đấu 5 vs 5 thì thực sự là con Chip đang mất tích. Nhưng rõ ràng đây sẽ là một chiến lược mà đội tuyển quốc gia Singapore muốn hướng tới, và con Chip đã bị cấm đi tới từ đội Malaysia. Pakito đã bị cấm đi tới từ Singapore. Như vậy Claude được pick sớm tới từ Malaysia để phục vụ cho một bài đánh nhất xạ tứ nô luân chuyển về giai đoạn cuối game, nhưng chắc chắn về lượng sát thương có thể tạo ra. Đội tuyển quốc gia Malaysia họ cũng rất muốn hoàn thành sớm trận thi đấu này, bởi vì ngày mai thì họ còn có những trận đấu rất quan trọng, đặc biệt là trận đấu với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Tôi nghĩ là với cái thành tích thi đấu, với cái chỉ số ở thời điểm hiện tại thì đội tuyển quốc gia Malaysia họ cũng đang đưa đội tuyển quốc gia Việt Nam vào trong danh sách những đội mà họ buộc phải thắng ở trong cặp thi đấu ngày mai. Akai cũng đã được lựa chọn. Akai xuất hiện rất nhiều tại vòng loại ASIAD, một con tướng không được chỉnh sửa gì, nhưng khi mà meta quá nhiều biến động và chỉ có vài chục tiếng đồng hồ để làm quen thì việc pick một con tướng như Akai lại là một điều hợp lý. Thật ra thì nhiều bạn có đặt câu hỏi là khi mà một phiên bản mới được cập nhật thì meta tốt nhất là những con nào? Chính là những con tướng không được điều chỉnh gì. Đó chính là những con tướng sẽ quyết định meta, bởi vì nó đang ở trạng thái hoàn hảo và nó sẽ phù hợp trong lúc mà mọi người còn đang làm quen với biến động và những điều chỉnh của các vị tướng. Thì Akai nổi lên như một sự lựa chọn rất uy tín ở trong cái giải đấu ASIAD lần này. Tỷ lệ xuất hiện của Akai và các sự thành công đến từ Akai trong giải đấu lần này đến từ các đội tuyển mạnh, và thậm chí là chính các đội tuyển lần đầu đem đến cái bài Akai này đó là Sri Lanka.
Thì bây giờ sẽ là một cái bài Akai để chống lại cái bài băng càn vào một cái kim cang giáng lâm, hay là một cái khả năng chống chịu đến từ bài Fedin rất dễ để bị một con quay hình cân đẩy ra, và thậm chí là bị thả diều đến từ một đốt nữa. Wilun, một người chơi được kinh nghiệm đến từ bên phía team của Singapore, được biết đến với cái tên là Diablo, và đây là anh chàng trong màu áo của team Flash Singapore ngày trước. Rõ ràng là cái bể tướng của anh ta vẫn còn một cái bài Atlas khi chưa bị cấm đi, và bên phía team của Malaysia thì đã cấm đi cho mình foil nốt rồi. Như vậy thì Atlas kết hợp với lại cái lab hiện tại đến từ Singapore vẫn có thể tận dụng được và đánh khá mạnh ở khu vực cái đường trên. Nhưng Elite cũng là một cái lựa chọn khá là tốt dành cho vị trí của Wilun để có thể phối hợp một cái bài đánh combat tổng, và như vậy sẽ cấm đi cho mình trước là con bài Glue, một con bài mà có thể kết hợp cùng với God rất mạnh ở khu vực đường giữa. Chính xác như vậy, và điều này nó sẽ khiến đội tuyển quốc gia Malaysia có sự lựa chọn khá là Beleric. Chỉ có 2 quân bài có khả năng câu kéo đối thủ về hướng mà mình mong muốn, một là Beleric, hai là Glue. Và đây sẽ là một trong những cái sự lựa chọn mà phía đội tuyển quốc gia Malaysia có thể hướng tới. Và quyết định cấm đi cho mình đó Leslie, khi mà Leslie cũng là vị tướng tủ xạ thủ tới từ phía của đội tuyển quốc gia Singapore. Phía Malaysia đang cấm các tướng tủ, họ cấm Benedetta, Wilun, họ cấm đi Chip. Đấy, và họ cấm đi Leslie của người chơi xạ thủ, đó là anh chàng Khát. Và đây cũng là một trong những cái tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Malaysia đang muốn bắt top đối phương ở trong cái ván thi đấu này. Một lượt cấm cuối cùng tới từ đội tuyển quốc gia Singapore và SCP, và đó là Marcel. Marcel cũng đã là vị tướng đã bị cấm đi rồi. Tính ra con Marcel này nó được điều chỉnh lại, tôi thấy nó lại dễ sử dụng hơn. Nó lại dễ sử dụng hơn so với cả phiên bản trước đây. Cái thời gian làm chậm tăng lên 60% ở chiêu 1 lại là khá hay. Mặc dù mất đi cái chói chân nhưng mà làm chậm ở ngay trong những cái lần va chạm đầu tiên cũng là một điều gì đấy cực kỳ uy tín. Và ngày hôm qua thì chúng ta đã được thấy là có rất nhiều các đội họ sử dụng cho mình đó là Marcel rất thành công. Và đội tuyển quốc gia Singapore cũng không muốn phía Malaysia có cho mình lợi thế này. Harris cũng là vị tướng đã bị cấm đi. Và phía của đội tuyển quốc gia Malaysia giờ họ sẽ đưa ra lượt lựa chọn, tôi nghĩ là sẽ vào vị trí đảo đường. Họ sẽ có cho mình đó là một con Hylos có thể sử dụng được ở trong ván thi đấu này, hoặc là Beleric. Nhưng Beleric sẽ có thể bị counter tương đối mạnh tới từ Valentina, và nó có thể phá đi cái thế mà phía của Malaysia mong muốn. Cái việc gài con Valentina vào tôi nghĩ là cũng tương đối ổn tới từ phía đội tuyển quốc gia Singapore. Và bây giờ đó sẽ là Bruno, một đội hình theo dạng đam thuần gây ra ở trong một tình huống giao tranh. Và đội hình này của đội tuyển quốc gia Singapore sẽ yêu cầu họ phải có những cái tình huống combo cực kỳ hoàn hảo để có thể đủ sát thương hạ gục đi Akai của đối phương. Đồng ý là như vậy thôi. Giai đoạn đầu thì chắc chắn rồi, đó là vị trí Bruno có thể áp đảo được một phần nào đó cái khả năng đi đường đối với các bài xạ thủ Cloud. Nhưng giai đoạn sau thì sẽ cần phải có một cái combo để hạ gục nhanh được cái vị tướng chống chịu đi rừng đến từ bên phía team đối phương, chứ không phải con bài xạ thủ Kara được khóa vào đến từ đại diện của Singapore. Đây sẽ là một cái phiên bản điều chỉnh mà các vị tướng không được điều chỉnh quá nhiều như Bruno, hay là các món trang bị như kiểu dạng chiến diều berserker có thêm sát thương chuẩn đấy, khá phù hợp để gia tăng lượng sát thương dành cho con bài xạ thủ này. Và đây sẽ là Châu ở một cái phiên bản mà đang có được cái khả năng đánh trừ giáp và khả năng cơ động, thì vẫn là một cái vị tướng có thể thực hiện bài đánh bắt đẻ được. Và Lapu sẽ được khóa vào khu vực đường trên đến từ bên phía team của Malaysia. Họ đã có một chiếc tướng để có thể bằng càn theo những cái nhịp tấn công đến từ Châu, và cũng là một cái cơ sở để cho Cloud có động lực công phá dễ dàng hơn. Nói chung là phía đội tuyển quốc gia Malaysia vẫn pick theo một thiên hướng an toàn, một thiên hướng mà họ sẽ dung hòa được việc gây sát thương trong giai đầu game và có khả năng đánh kiểm soát ở mức độ nhỏ với những tình huống đánh 2vs2, 3vs3. Bộ đôi mid ram đảo đường tới từ phía mid ram cùng với đi rừng tới từ phía của đội tuyển quốc gia Malaysia có thể hoạt động tốt ở trong giai đầu game, đặc biệt là trong tình huống cạnh tranh cỏ tung tăng. Tuy nhiên để mà có thể vào cướp rừng thì đây sẽ không phải là một ý hay với Akai cùng với cả Châu. Matissa Matisse xuất hiện ở trong đội hình của đội tuyển quốc gia Singapore. Matisse được căn cả ngã về công. Và đây sẽ là Matisse đi đường kinh nghiệm nha. Tức là họ sẽ đặt cược rất nhiều vào tình huống cạnh tranh rùa đầu tiên. Xanh thì Matisse có 4 mạng. Còn không xanh thì có lẽ là không biết chuyện gì sẽ xảy ra nữa, vì Matisse cũng bị khắc chế rất nhiều tới từ Akai. Chỉ cần Akai xoay con quay ngàn cân ở trong giao tranh đẩy thẳng ở vị trí của Matisse thì Matisse cũng sẽ mất đi một khoảng thời gian để có thể tìm cách tiếp cận đối phương. Nhưng đây sẽ là một bài đánh mà phía của đội tuyển quốc gia Singapore họ đã đưa ra. Và thực sự thì tôi cũng không dám chắc, vì phải nói thật là
trong quãng thời gian mà tôi theo dõi các giải đấu của Mobile Legends Bang thì hình thấy như có đây là Matisse lần nào. đầu tiên, không, nếu không tính giải nội địa của Việt Nam, VMC đã từng có xuất hiện Matisse rồi, thì đây có lẽ là một giải quốc tế đầu tiên mà tôi nhìn thấy Matisse ở trong cái khoảng thời gian bình luận của tôi với Mobile Legends Bang. Và liệu rằng đây có phải là một sự lựa chọn hợp lý tới từ đội tuyển quốc gia Singapore hay không? Chúng ta sẽ kiểm nghiệm xem. Matisse đi rừng thì tôi còn có thể hiểu được cái lối chơi, nhưng Matisse đi được kinh nghiệm nó sẽ là một câu chuyện tương đối khó khăn. Và Matisse đi với Lapu Lapu thì rất khó, bởi vì cái lượng sát thương gây ra tại đầu game của Matisse cũng sẽ khó vượt qua được lớp giáp ảo mà Lapu Lapu tạo ra tới từ cái nội tại của mình. Hôm nay thì cả hai bên đang có sự phối hợp, Khét đang có một chút sự lấn lướt so với những gì mà Eton có thể tạo ra. Ở khu vực đường kinh nghiệm, một pha và anh ta Levi Ackerman đã không thể bắt dính được đối phương với chiêu thức của mình. Thì bên này thì đang có mình một chút sự trao đổi chiêu thức, nhưng Roy Van đứng một thế hơi khó. Tầm sử dụng chiêu tới từ Valentina cũng hơi ngắn, và nó sẽ là một bất lợi của vị tướng này khi đối đầu với cả một con tướng có hai chiêu thức đặt ra rất xa như là con God. Pick và Matisse ở khu vực được kinh nghiệm như thế này thì cũng là một cái việc mà bên phía team của Singapore đặt rất nặng vào con rùa thần đầu tiên để có được cho mình cái cấp độ 4 và tận dụng vào cái sức mạnh đến từ bài Matisse khi có được cho một cái tuyệt diệt. Nhưng cái câu chuyện là bên phía đối phương lại rất nhiều các vị tướng cơ động để cho Matisse có thể tiếp cận được với cái chiêu cuối và cấu máu làm mềm trước. Bây giờ thì sẽ là có một tình huống mà bao nhẹ cái rồi, không biết là có sự cố gì, nhưng mà rõ ràng ở những tình huống giai đoạn đầu game thì cũng không có những cái tình huống vồ vập quá sớm. Valentina sẽ là một vị tướng tay ngắn hơn và sẽ bị cấu máu nhiều hơn, là cái điều mà chúng ta thấy được rõ ràng ở những cái phút thi đấu đầu tiên, và đó cũng sẽ là một cái lợi thế rất tốt để God có thể là clear lính và thực hiện những tình huống canh sớm sang các vùng phần đường khác. Valentina thì cũng sẽ có một chút lợi thế trong ván thi đấu này là nếu lấy chiêu cuối của God thì cũng có thể gây ra một lượng sát thương tương đối đáng kể. Chiêu cuối của God cũng tương đối dễ dùng, và tôi nghĩ là đây là một trận đấu mà Valentina cũng có thể lấy cả con quay ngàn cân, nhưng mà sẽ là hơi mỏng bởi vì có thể bị đối phương gây sát thương tay. Và nằm xuống như vậy, trận đấu của chúng ta đã quay trở lại sau một khoảng thời gian rất ngắn để xử lý sự cố. Hai bên đều đang đánh rất dĩ hòa vi quý. Hisam và một pha lao vào tới Hisam, đúng vào cái cú đấm ngang thép tới từ con bài Katodaka của Bellamy. Đây là một trận đấu mà phía của đội tuyển quốc gia Singapore sẽ cần phải có một cái wombo combo thật đẹp, cấu thật nhiều máu của đối phương, đưa đối phương vào trong trạng thái hấp hối, và sau đó sẽ là tình huống kết liễu tới Matisse nếu được. Trong đó thì khu vực đường dưới đang có giao tranh. Matisse trong tay của Wilun đã lên cho mình đó level 4 trước, nhưng rõ ràng ở level 4 thì đấu sĩ bất khuất tới từ Lapu Lapu vẫn là khỏe hơn. Bây giờ thì đang là một pha dồn nép, một tình huống mà Amma đứng ngơi cao. Amma là người đã phải nằm xuống mạng cùng tay cho Jun Xiang. Đấu sĩ bất khuất lao vào nhưng không có đủ sát thương tới từ Lapu Lapu trong tay của Razip, và có lẽ anh ta sẽ phải giúp đây thôi. Đã có sai số đầu tiên trong lối chơi của đội tuyển quốc gia Malaysia. Nếu mà họ cứ sai số như thế này trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Việt Nam thì nghĩ rằng là nó sẽ là một điều tuyệt vời, nhưng đó sẽ là trận đấu của ngày mai. Còn bây giờ thì Hisam, anh ta đang muốn tổ chức một pha đánh vào khu vực của kết, nhưng cũng đã chạm mặt với cả ở đây. Một pha mà Eton cũng đang bị cấu máu là rất nhiều. Đội tuyển quốc gia Singapore họ đang đánh tốt ở trong giai đoạn đầu game. Chúng ta đang nhìn lại cái instant replay, cái quay lại ở trong tình huống mà khu vực đường giữa tới từ trong quá trình replay thì phía của đội tuyển quốc gia Malaysia đã gỡ lại được một mạng, và đó là một tình huống lao lên khu vực đường trên. Khét từ người đã phải nằm xuống, không còn công cụ nào để cho anh ta có thể thoát ra. Thế đấy, cái thanh tẩy nó cũng như muối bỏ biển thôi, khi mà Akai đã chiếm được một cái vị thế đẹp, vì không có cách nào bạn có thể thoát được khỏi con quay ngàn cân. Và như vậy là chênh lệch 1.200 tiền đã được tạo ra ở trong ván thi đấu này dành cho phía đội tuyển quốc gia Malaysia. Trong tình huống canh đầu tiên thì Gatoka chưa đạt được cho mình cấp độ 4, đâm ra là cái chiêu cuối để có thể là follow theo xạ thủ của mình, cover ở trong tầm trụ cũng không có. Châu thì đã đạt được cho mình cấp độ 4 đến từ anh chàng Hisam rồi. Với tình huống trước đó thì bên phía team Singapore họ chuyển qua chế độ đó là bắt vào Ama, và họ bỏ đi cho mình con rùa thần đầu tiên, đâm ra là rùa thần có đem đến một cái lượng kinh nghiệm dành cho người drummer và các vị trí khác từ bên phía team Malaysia. Họ đã thực hiện một tình huống băng trụ thành công với Akai, với Châu, rất nhiều các cái công cụ để có thể ép vào tường và khiến cho các thanh tẩy đến từ xạ thủ Bruno tại kết gần như là vô dụng. Bây giờ sẽ là 2-1 với 1.000 tiền được xây dựng đến từ bên phía team Malaysia, lấy lại lợi thế rất là nhanh. Con Matisse đến từ Wilun này nó vẫn đang chưa thể nào tạo được cái áp lực mà họ đã đặt ra, và càng về sau thì sát thương đến từ Matisse này sẽ càng yếu đi chứ không phải là mạnh hơn.
Bây giờ thì sẽ là một tình huống tranh chấp cho mình, đó là con cua kinh nghiệm và hướng tới khu vực rùa thần thứ 2 đến từ cả hai bên. Rồi là một pha dùng chiêu 1 tới từ Wilun và cả hai bên lại có một pha đánh sắp lá cả ở khu vực đường giữa. Tiến là con rùa. Ôi, một pha mà Wilun ta bị gây nhiều sát thương quá mà buộc phải sử dụng cho mình. Nó liền chạm để chạy. Nhưng phía bên này thì đó là Dũng Siang. Bellamy và Roy Van đã bay màu rồi. Và mà Dũng Siang anh ta lao vào nhưng ta bị đá ngược trở lại. Najan là người có bình mạng hạ gục. Và tôi cảm giác là đội tuyển quốc gia Singapore đánh quá rời rạc đi. Họ chẳng tạo ra được một combo gì cả. Và thực sự là rất khó. Thực ra thì Matisse nó không có những đặc điểm để có thể tạo ra được một pha đánh có lợi dành cho những người đồng đội của mình. Đúng rồi, đồng đội phải làm mềm các vị trí đối phương rất nhiều. Chính xác là như vậy, phải có một cái wombo combo nào đó, Đến một pha mà Jun Siang thì ta bị đối phương ép vào tường và không thể làm được gì. Trong khi đó phía bên kia thì cả Katodaka cùng với cả Valentina lượng sát thương tạo ra từ bộ đôi này được cực kỳ ít ỏi. Và chúng ta cũng chẳng thấy Valentina trong tình huống đó để có lấy được một kỹ năng nào đặc biệt tới đối phương. Bây giờ sẽ có thể là một tình huống bị ép vào trên khu vực đường trên. Iaton đang được farm cực kỳ thoải mái trong màn thi đấu này. Chúng ta thấy được rằng cái con Matisse này khi giao tranh 5 năm mà nó không có được mục tiêu là thấp máu, gần như là Matisse chỉ sử dụng đúng 2 chiêu thôi. Chiêu cuối gần như là chấp. Và đường giữa đã mất thêm một trụ, chiêu cuối được xoáy ra đến từ gót trong tay của Ama để tạo áp lực và đem đến một trụ đầu tiên kiểm soát được lượng tầm nhìn và kinh tế dành cho bên phía team Malaysia. Khó rồi, đường dưới sẽ là một cái cánh để ngược lại dành cho Lapu Matisse ra đường giữa chỉ để Matisse chất là clear đàn lính mà thôi. Đường trên thì cũng đã kéo tận 3 thành viên để có thể đảm bảo rằng đó là kết có thể farm an toàn trong tầm trụ cấp độ 8 so với cấp độ 7, bắt đầu có sự chênh lệch cấp độ giữa các người chơi từ bên phía team Malaysia rồi. Clot là kiếm diệt quỷ sớm chứ không phải là các món trang bị kiểu dạng là lưỡi hái ăn mòn. Và bên kia thì đã có được cho mình một cái móng vuốt AH đến từ vị trí của Bruno, chắc là họ sẽ cần phải tận dụng sát thương của Bruno rất nhiều đấy. Đường dưới thì sẽ là một trụ nữa dành cho bên phía team Malaysia, gần như là bế tắc đến từ bên phía team của Singapore ở phút thi đấu thứ 6 trở đi. Chính xác như vậy, chênh lệch lúc này lượng tiền là 4.000 và họ đang phải đi quanh Bruno. Ở thời điểm hiện tại thì việc băng trụ để có thể hạ gục được đơn lẻ chỉ Bruno tương đối dễ dàng dành cho đội tuyển quốc gia Malaysia. Và đó lý do vì sao mà Singapore hôm nay họ sẽ phải co cụm nhau đánh xoay quanh Bruno mà thôi. Cái câu chuyện là bao giờ Bruno sẽ đủ lớn. Cái đồ tiếp theo mình ta cần hướng tới là chiến dịch Berserker để có thể gây ra thêm 12% lượng sát thương chuẩn. Sam đang di chuyển vào một pha làm choáng tốt. Roy Van, người vừa bị làm choáng. Đây là một trận đấu mà Valentina cho dù có lấy được chiêu của đối phương, tôi nghĩ Valentina lên lấy chiêu của Châu, nên lấy mạnh long quá giang của Châu sẽ là một cái điều hợp lý hơn. Và kết hợp với tốc biến đá đối phương về. Nhưng không biết là Roy Van anh ta có thể thực hiện đấy combo đấy một cách hiệu quả hay không. Chính ra cái ultimate của Châu đang là một trong những cái quân bài có thể tạo ra sự đột biến dành cho đội tuyển quốc gia Singapore. Hoặc là lấy chiêu cuối của Lapu cũng được. Bay vào có thể nó cũng không có quá nhiều sát thương nhưng mà nó đẹp mắt. Và ôi, bị đẩy ra tới Bellamy. Và Bellamy anh ta đang gặp nhiều khó khăn và hút Najan lại. Chưa có kim cang sáng lầm, chưa có combo gì được tạo ra. Phía của đội tuyển quốc gia Singapore họ đang nằm ở một cái thế chống đỡ, và họ đang nằm ở cái thế chống đỡ tương đối sâu ở trong ván thi đấu này. Tôi cũng không biết là họ đang kỳ vọng rằng sẽ tạo ra được combo nào hiệu quả đây. Lượng tiền càng lúc càng bị chênh lệch cao hơn. Lúc nãy là 4.200 và sau một khoảng thời gian đối phương lấy thêm vài đơn vị trong rừng, nó đã lên đến con số 5.300. Và chúng ta vẫn đang chưa thấy Matisse có bất kỳ một tác dụng gì ở trong màn thi đấu này. Tới thời điểm này là Matisse gần như là bỏ rồi đấy, bỏ đường thôi, bỏ trụ và giao tranh cũng không được. Bên phía của Singapore cũng không đủ sát thương để có thể làm mềm vào các cái chủ lực bên phía team Malaysia, thì Matisse này cũng không kích được cho mình cái tuyệt diệt để hồi lại chiêu cuối và cứ thế là băng lên với nội tại của mình. Còn Hisam thì quá cơ động rồi, một con trâu với độ đột biến của mình với chiều cuối thì anh ta còn nguyên tốc biến ở trên người. Eton thì cứ farm thôi, farm từ đầu đến cuối, đẩy được trụ đường trên, đẩy trụ đường dưới. Và Malaysia chẳng cần giao tranh ở phút thi đấu thứ 6. Đến bây giờ là phút thi đấu thứ 8 thì họ đã có được cho mình sạch là ra trụ đường dưới đường trên rồi. Và tiền được đẩy lên là 6.000 tiền, 5 giây lót ra, quá phù hợp để họ có thể rút lui về. Và trong thời gian đó thì bên phía team của Singapore đã có được cho mình một chiến dịch Berserker trong tay của Kết để xem là anh ta có được chơi trong những tình huống giao tranh hay không. Đây sẽ có thể là một trận đấu rất dài khi mà cả hai bên đều đang muốn nuôi xạ thủ của mình. Một bên thì đang kỳ vọng rằng Bruno sẽ có một góc để farm, trong khi đó phía bên kia Lót cũng đã tương đối khỏe. Solo Lót luôn.
solo lót luôn. Tay cũng chết rồi. Đánh tay solo lót luôn, tức là anh ta phải có full 3 đồ trấn Ba phái đồ rồi. và có thêm một đồ gì đó nữa để cộng Kiếm thêm thiết cho quỷ mình với lượng lại sát thương. cái lưỡi hái ăn mòn rồi. Đúng rồi. Và chúng ta nhìn thấy một tình huống solo cả lót và có vẻ như là đội tuyển quốc gia Singapore họ chẳng vội vàng gì. Lối chơi họ cứ đủng đỉnh như vậy khi mà lượng tiền nó lây chênh từ 5.000 lên thành 7.000. Nên tôi mới nói rằng là trận này phía của đội tuyển quốc gia Singapore đang có một ván cược. Họ sẽ đợi một tình huống combo nào đó mà họ đánh tốt. Kìa. Và ôi Bellamy, Trắng máu. Bellamy có phải nằm xuống hay không? Sát thương gây ra từ Ama là đủ. Đội quốc gia Singapore họ không có một cái phản ứng gì cả. Họ chỉ có thể nói là đứng im để cho đối phương dẫn dắt ván thi đấu này. Và bây giờ con lót đang tiến đến khu vực đường trên. Và thực sự đang là một thế trận rất khó khăn. Tôi không hiểu con Mantis cuối cùng thì nó có tác dụng gì. Đường giữa cũng đang bị bào máu đi, một pha lao vào. Đây rồi. Người phải nằm xuống nhưng sang là người có mình mạng của Brazil mà của Jun Seang. Nhưng sát thương tới tuyệt diệt là không đáng kể, đó là tuyệt diệt tới luôn. Ê, giờ mất chiêu 2 rồi, thôi, mất chiêu 2 là về nhá. Hết chiêu cuối rồi. Và tình huống ít nhất là chúng ta đã bắt đầu thấy Mantis có thể làm được gì, nhưng họ đã mất quá nhiều thứ để đạt được đến thời điểm hiện tại. Đã có một cái tình huống mà thôi thì bên phía team của Malaysia họ vội công và họ cũng đã mất đi cho mình 3 điểm chiến công, nhưng mà cái vấn đề cũng không phải là quá lớn khi mà họ đang có quá nhiều cái lợi thế với phần đường được đẩy liên tục và họ cứ đợi thêm một lót tiếp theo thôi. Đây là một cái pha mà con quay đàn cân đẩy, đó là vị trí có phép đi ra trên Jusiang. Trước khi nằm xuống anh ta có một cái thiên đình chảm và có được khả năng kết thúc đi vị trí của Nahan. Và sau đó thì cũng đầu tư cho mình cái tốc biến theo với kim cương 6 lâm đến từ Bellamy và Waylun để có thể là tuyệt diệt vào được bên phía của Malaysia, đặc biệt là vị trí của Zazit. Đang tiếp tục kéo người của mình lên. Malaysia hình như đang muốn phục thù, họ đang tìm góc có thể vào. Tôi ca gồng sẵn cho mình cái chiều 2 để có thể rút lui về. Tiếp tục quy cầu thả chúng, máu bị tụt đi rất là nhanh. Bên phía team của Singapore dường như họ đang bị gần như là bị động hơn so với đại diện bên phía team Malaysia là cực kỳ nhiều. Đánh trong thế thắng thì con gốt này cứ thế là ném chiêu thôi, nó hồi chiêu tầm này cũng khá là nhanh rồi. Và 44 giây lót ra, bên phía team Malaysia không bắt được ai thì họ lại lùi về thôi. Họ cứ đợi bên phía team Singapore đến nơi cao thì họ sẽ vòng ra sau với con bài Châu. Châu đang vòng ra được tuyến sau đến từ Hisam và anh ta đang lựa mục tiêu. Khét đang đứng trên một cái ngọn gió, sẽ có thông tin và khi có thông tin rồi thôi lại đi về và sau đó lại đợi lót thôi. Đây là một trận đấu rất thích hợp cho những người mất ngủ. Tôi nghĩ là đây là một trận đấu mà tốc độ nó cực chậm và những diễn biến của nó thì cũng sẽ dễ dàng đưa chúng ta vào trong một giấc ngủ sâu. Tôi nghĩ là khoảng thời gian gần đây thì chúng ta cũng đang thức đêm khá nhiều. Và bây giờ thì có thể sẽ là một tình huống đột biến. Vấn đề là Hisam anh ta có được bình tấn tiến và anh ta thoát khỏi cái khống chế đối phương tương đối đơn giản. Tôi nghĩ là với những khán giả mà trong khoảng thời gian gần đây chúng ta thức đêm nhiều. Tốc biến né kim cang rất hợp lý. Và Bellamy là người phải nằm xuống. Chênh lệch về lượng đồ không cho phép đội tuyển quốc gia Singapore có thể làm được gì. Họ ra không hơi ai rời sờ với Eaton cả. Và khi mà đội tuyển quốc gia Singapore quyết định là họ sẽ làm một điều gì đấy thì họ không làm được gì cả. Họ quyết định nghĩ đến phần ban pick ở ván thi đấu rồi, thứ hai. có lẽ là phần ban pick của game đấu thứ hai là thứ quốc gia Singapore sẽ hướng tới. Họ không có cơ sở để đánh, chất tướng họ thua so với đối phương. Xạ thủ Eaton của đội tuyển quốc gia Malaysia được farm từ đầu chí cuối. Và tiếc là chúng ta không học được bất kỳ một điều gì từ đội tuyển quốc gia Malaysia ở trong ván thi đấu này. Đội quốc gia Malaysia tôi thấy họ đánh cứ chill như vậy. Tất cả mọi người làm đúng công việc của mình. Thế là mid thì clear lính sớm đẩy trụ, đường cánh cũng đẩy trụ, đường vàng cũng đẩy trụ, farm. Được kinh nghiệm quá nhàn rồi. Được kinh nghiệm thì đúng là nhàn luôn, được kinh nghiệm thì đúng đánh với một kèo rất thua. Và con Matisse của Waylun thì ngoài một mạng tốc biến lên chiêu cuối một nút thì cũng không có điểm gì đặc biệt cả. Và cuối cùng là cuộc chiến của hai người đi rừng thì thậm chí nó còn nhàm chán hơn. Một trận đấu mà thực sự là tôi nghĩ chất lượng chuyên môn không phải là quá cao đến từ ván thi đấu này. Và tiếc là chúng ta không nhìn ra được điều gì trong lối chơi của đội Malaysia. Tôi đã mong nhá là với cái việc mà đội tuyển quốc gia Singapore có những cái quân bài độc lạ như là Matisse, nếu như đó là một Matisse đi rừng và họ có thể tổ chức đánh sớm ở trong khu vực rừng của đối phương thì chúng ta có thể nhìn ra được những cái vị trí yếu ở trong đội hình của đội tuyển quốc gia Malaysia và ngày mai chúng ta có thể học hỏi được. Nhưng rõ ràng là chúng ta không học được gì ở trong màn thi đấu này. MVP chắc chắn là sẽ thuộc về Eaton. Và hình như là cả trận đấu anh ta chỉ tham gia giao tranh có mỗi một lần.
ở trong cái tình huống mà phía của đội tuyển quốc gia Singapore trong lần đầu tiên mà họ muốn đẩy nhanh tốc độ của trận đấu bằng cách tổ chức một tình huống bán lẻ, họ thua thẳng trận đấu luôn vì chênh lệch với lượng tiền khoảng 5-6 ngàn và họ bị quét sạch, gần quét sạch trong một pha mà thậm chí là đã có 5 đô rưỡi tới từ Eton. Trận đấu mà không có gì thực tế, không có gì đáng để cho chúng ta không có gì để cho chúng ta có thể tìm hiểu về cách chơi và cách vận hành của đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ pick một đội hình cũng rất là an toàn ở thời điểm hiện tại, với những God, với Châu, với Lapu và với Claude, vị tướng mà chúng ta đã quá quen thuộc, và thêm con Akai đang là meta mới tại ASIAD lần này. Bây giờ chúng ta không nhìn ra được bất kỳ một điều gì. Tôi đã mong rằng ở đội tuyển quốc gia Singapore họ sẽ có cho mình một trận đấu ra trò, một trận đấu mà sẽ khai thác được một điều gì đó mà khiến cho đội tuyển Malaysia phải bung một quân bài bí mật của họ ra để giành được trận thắng, và từ đó thì đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta có thể nhìn ra đối thủ của mình đang chuẩn bị những gì cho ngày thi đấu ngày mai. Nhưng rất tiếc đó không phải là thứ mà chúng ta có ở trong game thi đấu đầu tiên. Chúng ta đang kỳ vọng hơi nhiều vào cái việc mà Singapore có thể làm khó được Malaysia rồi, và cũng khó để cho đội tuyển Việt Nam chúng ta ngồi ngoài và có thể nói được là phát hiện được vị trí nào yếu, bởi vì họ cứ đánh tròn vai ở các phần đường của mình thôi. Trận này thì quá dễ rồi, phần đường nào cũng thế, cứ làm tốt cái nhiệm vụ của mình, clear lính, từ clear lính đến đẩy trụ, và thậm chí Claude như bình luận viên Sơn Hải có nhận định rồi, anh ta chỉ giao cho anh ít nhất là 1 đến 2 lần ở tình huống mà quyết định thôi, bởi vì anh ta có cần phải làm gì đâu, cứ đi bắn đẩy trụ thôi, đẩy đường thôi. Đúng, anh ta thuần farm mà, một trận đấu thuần farm cũng chẳng có ai buồn lên ganh anh ta. Và phía của đội tuyển quốc gia Malaysia nhìn rõ cái vấn đề của con Matisse không có tác dụng khi mà mang đi đường kinh nghiệm. Thực sự đây là một trận đấu nếu như họ đưa Matisse vào rừng, nhưng mà cái vấn đề là trong khu vực rừng thì họ đã pick Fedrin rồi, và Fedrin mà đi đường kinh nghiệm thì nó cũng có lẽ nó cũng 1-9-1-10 với Matisse thôi, nó cũng sẽ không thể làm gì khi mà đối phương là một Lapu rất mạnh. Ngay từ cái khâu ban pick đã là những vấn đề rất lớn ở trong cách vận hành của đội tuyển quốc gia Singapore, và tôi không nghĩ rằng là tôi đã kỳ vọng rằng sẽ là một đội tuyển quốc gia Singapore rất mạnh mẽ những gì mà trong quá khứ họ đã làm được. Thật ra thì cho đến M6 họ vẫn là cho giải chung kết thế giới của năm 2024 thì họ vẫn đang là top 8 thế giới. Team Flash ở thời điểm đó ở Singapore vẫn thi đấu rất hay, và MPL của Singapore vẫn tạo ra những đội tuyển rất mạnh như là Team Ignite, Gaming hay là Team Research. Đấy, nhưng rõ ràng là ở thời điểm hiện tại chúng ta đang được thấy đội tuyển quốc gia Singapore họ đang không mang lại bất kỳ màu sắc nào về mặt lối chơi. Tất cả chỉ là những tình huống phối hợp rời rạc, và ngay từ khâu ban pick chúng ta đã chúng ta không nhìn ra ý đồ nào mà họ có thể tạo ra. Họ pick một cái đội hình không có quá nhiều sát thương đầu ra. Tính ra nếu như mà muốn đánh xoay con Matisse thì cần phải có những con cấu rỉa để đối phương luôn nằm ở trong cái trạng thái dưới nửa máu, và đó sẽ là cơ hội cho Matisse có thể tạo ra tình huống đánh lấn vào trong khu rừng của đối phương. Nhưng đó là câu chuyện vận hành quanh Matisse đi rừng. Còn Matisse đi đường kinh nghiệm, cái vấn đề của con Matisse nó là một con thuần sát thương, và nó sẽ thắng ở trong những tình huống mà tận dụng khoảnh khắc. Khi mà đối phương đang chưa thể đạt được cho mình đó là lượng máu tối ưu thì Matisse sẽ tận dụng cái khoảng thời gian đó. Nhưng vấn đề khi Matisse đi đường kinh nghiệm ấy, tất cả những đường đi nước bước của nó đều bị lộ ở trên bản đồ. Thứ hai nữa, nó sẽ phải chịu một cái gánh nặng rất lớn cho việc kiểm soát mục tiêu lớn. Và khi kiểm soát mục tiêu lớn thì có hai yếu tố để cho một vị tướng có thể kiểm soát mục tiêu lớn, hoặc là biến ảo như Lancelot, như Hayabusa, đấy, hay là như Suyu, những vị tướng biến ảo ra vào giao tranh rất dễ, hoặc bạn phải là vị tướng rất cứng như là Fedrin, như là Basia, như là Akai, hoặc khống chế đối phương tuyệt đối, hoặc là khống chế đối phương một phần nhưng có sát thương đầu ra lớn như Thiên Tinh Trảm của Fedrin. Còn Matisse nó không có hai cái đấy, nó không có yếu tố nào trong hai cái đấy cả. Matisse là một vị tướng mà tôi nghĩ là nó thiên về một cái trải nghiệm dành cho những người chơi mới, những người chơi mà khi mà chúng ta có thể tận dụng được sơ hở của từng người chơi đơn lẻ. Và bây giờ đến với game thi đấu thứ hai. Nào, đội tuyển quốc gia Singapore chúng ta sẽ cần một trận thi đấu ra trò. Tôi cần nhìn ra một điều gì đó ở đội tuyển quốc gia Malaysia trước khi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đụng độ với đối thủ trực tiếp này vào ngày mai. Pakito là vị tướng đã bị cấm đi, trong khi đó thì phía bên kia Glue cùng với cả Fovius cũng đã bị cấm đi tới đội tuyển quốc gia Singapore. Và để xem là Malaysia sẽ có tiếp tục cấm đi Benedetta của Wilun hay không. Như vậy thì tỷ lệ cấm đi Benedetta sẽ là rất cao đến từ biểu hiện của Wilun. Nhưng vừa nói xong thì Benedetta đã bị cấm đi rồi. Đúng là như vậy rồi, chúng tôi cũng đã đoán, chúng tôi cũng đã đọc được các cái vị tướng tủ từ anh chàng Wilun rồi. Anh được biết đến là Diabolo.
Và khi mà đã cấm đi cho mình 2 vị tướng trên Buffalo cùng với lại Beta thì chắc là chỉ sẽ xoay quanh lại một vài cái con bài mà Wilun có thể sử dụng được. Tốt nhất là đừng cầm Martit đi được kinh nghiệm nữa. Hãy nghĩ đến các vị tướng khác đi. Ví dụ Tesla cũng khỏe, Elite vẫn còn đó. Và Alot cũng tương tự là như vậy, cũng là một con bài mà Wilun sử dụng khá là nhiều. Và ở lượt cấm cuối cùng phase 1 thì để xem đại diện của Singapore họ sẽ cấm đi cho mình thêm một cái vị tướng nào khác. Yushin vẫn đang còn ở đây và God cũng tương tự là như vậy, nhưng mà cấm đi trước con bài Glue để có thể đảm bảo an toàn rồi thì sẽ cấm đi cho mình thêm đó là Yushin. Đại diện của Singapore chắc là họ sẽ có một cái bài mới rồi. Lúc này thì vẫn đang là sự tính toán tới đội tuyển quốc gia Malaysia cấm nốt đi Freya. Như vậy là Wilun chắc chắn không có quân bài nào để có thể đưa ra trong ván thi đấu này. Hay là mình lại lấy Matisse? Vâng, có lẽ là không đâu. Tôi không nghĩ là sẽ là con bài Matisse nằm trong tay của Wilun, bởi vì như vậy có lẽ là một cái sự lựa chọn không thực sự hợp lý. Hay lại Matisse trong tay của Jun Siang? Jun Siang thì hình như là từ đầu giải đến giờ chỉ đánh các con tanh đi rừng thôi. Akai trong tay của Jun Siang sẽ là một sự lựa chọn đầu tay hợp lý ở thời điểm hiện tại, khi mà phía Singapore họ đang không thực sự hiểu, không thực sự biết là mình cần phải làm gì. Vẫn là sự trầm lặng trên khuôn mặt của thành viên tới đội tuyển quốc gia Singapore. Từ ấn tượng duy nhất của tôi đến lúc này với đội tuyển quốc gia Singapore là màu áo thi đấu rất đẹp. Kalea! Kalea mới bị giảm sức mạnh đi. Chiêu cuối của Kalea đã bị tăng thời gian hồi chiêu từ 16 lên thành 13 lên thành 16 giây. Và sẽ phải tính toán rất kỹ khi sử dụng cho mình tình huống lao vào. Trong đó thì bạn có Kalea thì mình lấy Akai thôi. Vẫn Akai với God vẫn là những phương án mà đội tuyển quốc gia Malaysia họ cực kỳ tự tin. Và nếu như đội tuyển quốc gia Malaysia họ cứ đánh với những con bài như thế này thì có lẽ ngày mai chúng ta cũng không có nhiều thông tin về cách mà họ có thể vận hành ở trong ván thi đấu. Bây giờ thì Bellamy cùng với Proven sẽ đưa ra sự lựa chọn của mình. Có phương án nào đến từ đội tuyển quốc gia Singapore để tạo ra một sự khác biệt ở trong ván thi đấu này hay không? Đã có Kalea thì trước đây thì Kalea sẽ phối hợp rất tốt với một cặp đôi là Hayabusa cùng với Fasa. Nhưng hai con tướng này giờ đều có những vấn đề riêng của nó. Hayabusa sau khi bị giảm đi tầm sử dụng tới từ chiến diện ảnh ảo, nó rất khó để có thể ra vào giao tranh một cách hợp lý. Trong khi đó thì Fasa là một tướng dễ đoán, quyết định là sẽ quay trở lại với con bài Claude và Basia. Lại là những sự lựa chọn tương đối an toàn tới từ đội tuyển quốc gia Singapore. Vâng, họ quay trở lại với một cái lối đánh an toàn với Basia ở khu vực rừng để tăng thêm khả năng kháng phép thôi. Châu sẽ tiếp tục được lấy lại. Dường như là bên phía team Malaysia nếu như không có thêm cái sự đặc biệt nào khác thì họ chắc họ pick cũng gần như là full đội hình giống như ván thi đấu đầu tiên. Và để có thể tiếp tục là quay trở ngược lại ở ván thi đấu thứ hai, vừa tiết kiệm được cái bài đánh, vừa giấu được rất nhiều các cái mối quan tâm mà đội tuyển Việt Nam chúng ta chính là đối thủ ngày mai của họ có thể là xem xét được. Vì phía team Singapore thì có được cho mình một cái khả năng băng càn vào đến từ Kalea và sau đó gấp về để cho Claude có động lực công phá. Đấy là cái điều kiện thôi. Còn thực hiện được hay không mới là câu chuyện. Vẫn sẽ cấm đi cho mình Lilia, một vị tướng có khả năng thả diều và giữ bản thân của mình ở mức an toàn để tránh những cái trường hợp bị sốc đam nhanh đến từ bài Ghost hay là bị đá về đến từ Châu. Lilia cũng là bài tủ của Roy Van và cũng có nhiều đội khi đánh với đội tuyển quốc gia Singapore thì họ cũng đã cấm đi con bài Lilia này. Bây giờ thì sẽ lượt cấm tới từ đội tuyển quốc gia Singapore. Vậy cần phải cấm đi xạ thủ của đối phương thôi. Phải cấm đi xạ thủ thôi. Đã lấy đi Claude rồi. Và bây giờ thì nên cấm đi Harit. Nên cấm đi Harit trong đội hình của đội tuyển quốc gia Malaysia. Thì họ có thể, đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ có thể đánh Harit rất tốt trong tay Iaton. Và vẫn đang suy nghĩ quyết định là sẽ cấm vào đường kinh nghiệm mà. Cấm đi Alot. Và Kimmy cũng là vị tướng đã bị cấm đi tới đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ tập trung rất kỹ vào Roy Van. Có vẻ như nghiên cứu rất kỹ. Họ biết rằng Roy Van và Wilun có lẽ là những người chơi tốt nhất ở trong đội hình của đội tuyển quốc gia Singapore. Cấm đi 3 con tướng đi đường kinh nghiệm và 2 vị tướng đường giữa thẳng vào vị trí của Pháp Sư cùng với cả đường kinh nghiệm của đối phương. Mà đều là 2 vị trí chưa pick. Một cái phần ban pick hoàn hảo tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ cấm đi hết vào đúng những vị tướng mà đối phương đang chưa pick gì ở trong ván thi đấu này. Lượt banning cuối cùng tới từ đội tuyển quốc gia Singapore. Có lẽ là cấm nốt đi một con đường kinh nghiệm nữa đi. Cấm nốt con Glue đi. Cấm nốt Glue đi. Glue sẽ là một sự lựa chọn mà phía của đội tuyển quốc gia Malaysia có thể hướng tới. Ở trong ván thi đấu này nếu như họ muốn kết hợp với cả con bài God, nhưng quyết định là sẽ cấm đi mình đó Sora.
cũng là một sự lựa chọn hợp lý thôi. Và bây giờ để xem xạ thủ nào sẽ có trong tay của Iaton. Đó là Harit. Không cắm Harit thì xin ngay. Xin luôn. Tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia. Cũng không có quá nhiều các hiệu ứng để có thể ngăn chặn được cái con bài Harit này. Chỉ cần quan tâm đó là cầm đúng một cái thanh tẩy thôi, dễ dàng để có thể thoát khỏi cái cú gấp sóng thần giống tố đến từ con Kalea. Và sau đó quay trở ngược lại với pháp trận thời không. Thực sự là dễ dàng. Với lượng sát thương phép rất là dồi dào đến từ bên phía team của Malaysia. Còn đại diện của Singapore họ sẽ có hai lựa chọn cuối cùng để bổ sung vào lineup của mình. Đó sẽ là một khu vực đường giữa để có thêm lượng sát thương phép và một chất tướng được kinh nghiệm dành cho Wilun. Cấm định khá nhiều các vị tướng tủ của đến từ bên chỗ Wilun rồi. Và để xem anh ta có đem đến cái sự bất ngờ nào khác ở khu vực đường trên hay không. Terisla được này. Terisla được. Terisla rất được luôn. À lúc nãy tôi cũng không để ý là Glue đã bị cấm đi ở trong lượt đầu tiên. Thế là cấm đi Sora ở trong lượt sau. Ruby và Fasa. Và lúc nãy tôi quên mất là Glue đã bị cấm đi. Tôi cứ nghĩ tôi cứ đinh ninh là vẫn còn Glue để phối hợp với God. Nhưng thực tế là Glue đã bị cấm đi mất rồi. Ruby, một vị tướng mới được tăng sức mạnh rất nhiều, chuyển đổi từ một vị tướng tanker cò quay sang thành một vị tướng gây sát thương đấu sĩ thực thụ, trao đổi sát thương ở khu vực đường kinh nghiệm. Nếu như mà phải tìm một vị tướng có lối đánh tương đồng với Ruby thì tôi sẽ nghĩ tới chính con Terisla. Nghĩa là càng bị mất nhiều máu thì Ruby sẽ càng có khả năng hồi phục tốt hơn. Và như vậy thì những cái tình huống mà khi Ruby chỉ còn lại vài vạch máu, khoảng 2.000 máu thì lại là lúc mà nó nguy hiểm nhất ở trong lối chơi. Lapu Lapu. Và Lapu Lapu sẽ lựa chọn tới từ phía của đội tuyển quốc gia Malaysia. Gần như họ không pick một đội hình khác thì thay đúng xạ thủ thôi. Thay đúng xạ thủ thôi. Trong đó thì đội tuyển quốc gia Singapore họ cũng đã thay đi hầu hết các vị tướng ở trong màn thi đấu này. Và sẽ là một trận đấu mà họ sẽ đặt rất nhiều niềm tin vào Ruby trong tay của Wilun. Nhưng thực tế là Ruby cho dù được tăng sức mạnh lên thì so với Lapu Lapu nó vẫn khó vận hành hơn trong trận đầu game rất nhiều. Tôi hy vọng rằng là đội tuyển quốc gia Singapore có thể tạo ra một cái sự khó khăn, tạo ra một cái combo, tại vì đội hình của họ là một đội hình có combo tương đối tốt với sóng thần dông tố gấp về từ Kalea, với những tình huống làm chậm tới Basia, không cho đối phương có bình khả năng hồi phục, và vũ hỏa thiên kích tới từ pha xa. Đây sẽ là một trận đấu mà nếu như đội tuyển quốc gia Singapore họ có thể đánh chủ động ở trong giai đoạn đầu game thì họ sẽ có được nhiều lợi thế hơn so với những gì mà đối phương có thể đưa ra. Và lúc này thì trận thi đấu thứ hai ở trong cặp đấu giữa đội tuyển quốc gia Singapore và đội tuyển quốc gia Malaysia đã chính thức được bắt đầu. Chúng ta được nhìn thấy Jun Siang sẽ bắt đầu cho mình ở khu vực đó là những con bọ cánh lửa. Trong khi đó thật là tinh cũng sẽ là thứ mà Najan hướng tới ở trong cái phần đi rừng của mình, và bắt đầu đi rừng từ những con quái nhỏ. Một meta rất mới, có lẽ là ai mà mới nghỉ Mobile Legends Bang để dành cho việc học tập lao động trong vòng một tháng và bây giờ quay lại sẽ thấy có những điều lạ lẫm ở trong cách chơi của MLBB hiện tại. Hisan, rồi anh ta có một tình huống tiến qua để phát hiện vị trí đi rừng đến từ Jun Siang và lấy được một chút lượng kinh nghiệm dành cho bản thân anh ta. Hướng xuống khu vực đường dưới đã có được cho mình một cái lượng tiền nho nhỏ đến từ con cua tiền dành cho vị trí của Aton. Đường giữa thì cũng phát hiện được vị trí của Akai rồi, mang tính chất là hai bên này tiếp tục chơi trên cái chế độ gọi là du ngủ thôi. Nếu không có những cái tình huống mục tiêu lớn thì cả Singapore cùng với Malaysia chắc là chỉ có một mình Malaysia là tuyển chủ động hơn. Wilun đánh được một cái kèo, chắc là kèo khỏe hơn nhiều rồi. Đó là một con bài Juvi đã được tăng sức mạnh dành cho vị tướng ở đấu sĩ ra theo cái hướng hồi phục theo lượng máu mất đi. Thì đối đầu với con Lapu Lapu cũng không phải là một cái vấn đề quá lớn, có thể là hướng tới một cái băng thạch sớm cũng được, hoặc là cứ lên đóng theo kiểu dạng full sát thương cũng khá là khỏe. 1 phút thi đấu trôi qua và chúng ta cũng chưa thấy cái vấn đề xây sát đến từ hai bên, và chủ yếu mà tính chất là dọn lính mà thôi. Đội tuyển quốc gia Malaysia họ thiên theo hướng đánh chậm nhá, họ không tổ chức tình huống giao tranh đâu. Đây sẽ là một thứ mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ cần phải chú ý vào ngày mai. Tôi cảm giác là đội tuyển quốc gia Malaysia luôn cố gắng đánh chậm để xem là đối phương triển khai như thế nào trong màn thi đấu và họ tổ chức tình huống phản công lại. Và chúng ta ngay ở trong trận thi đấu trước thì một tình huống phản công thôi tới từ đội quốc gia Malaysia là đủ để cho họ có thể kết liễu màn thi đấu. Đây là thứ cực kỳ nguy hiểm trong lối chơi. Cái lối chơi du ngủ đôi khi nó lại là thứ mà tôi cảm thấy đáng sợ hơn ở trong những cái ván thi đấu như thế này. Một lối chơi mà sẽ khiến cho chúng ta luôn có một cái dễ mắc về tình huống chủ quan. Và bây giờ thì đang là một pha lao vào, đó là Nazan. Anh ta làm tốt với con rùa. Đến bên này Jun Siang bị giữ chân lại thôi. Jun Siang là người bên nằm xuống, Nazan cũng đi Jun Siang và tiếp tục lao vào đánh sâu vào bên trong khu vực trụ. Đó là một tình huống sai lầm. Bellamy là người có bình bạ gục. Phía bên này Wiluna cũng đi Razip.
Ui, nhưng mà sát thương tới thì Ama vẫn đủ để Sát thương có chiêu thể hai. đưa Bellamy lên bảng điểm số à? Đúng rồi. Một pha Bellamy giao bị tranh sau chúng ta đã thấy được Wilun cùng với cả Bellamy phối hợp với nhau tốt đến như thế nào với tình huống hồi phục. Ruby và Kalea có thể sẽ là một đôi bạn cùng tiến mới ở trong Mobile Legends Bang nếu như họ được lựa chọn. Cái tình huống này chúng ta được thấy là Roy Van gần như được không thể tạo ra Kéo nhiều tốc gì, biến. Vũ Hỏa Thiên Kích không kịp dùng. Và đây cũng là một pha mà dồn đam khá ảo diệu nhá. Quả đấy tôi không nghĩ là đủ sát thương đâu. Nhưng hóa ra là đứng ở trong cái vòng đó vẫn là đủ sát thương để Bellamy phải lên bảng điểm số ở trong tình huống vừa rồi. Vâng, khởi đầu với một con Ruby khá tốt, kéo tốc biến để có thể đưa vị trí của Hisam vào tầm trụ. Đường dưới là có solo, phát trận công dựng lên. Chết thêm mạng nữa rồi. Vâng, vừa mới nói xong thì lại có mạng thứ tư dành cho bên phía team Malaysia với ơi da, Bellamy nằm xuống tương đối là nhiều, có được mạng chiến công đầu tiên nhưng mà thôi. Thời gian này cũng không phải là thời gian quá đáng lắm. Tiếp tục gấp về sóng thần giông tố, đưa vị trí của Hisam nhưng còn tấn tiến, anh ta lướt về. Đây là cách nhẹ nhàng mà Châu có thể đào thoát. Willow đường trên đang phải chấp 2. Có đấu sĩ bất khuất, có cú kéo và Willow đang bị bổ, rất nhiều sát thương được dồn vào nhưng máu thấp thì khả năng hồi máu lại với chiêu 1 là có. Và như vậy thì bên phía team của Singapore họ đang mất đi khá các cái lợi thế ở cung đường trên. Tình huống ép tường với con quay gần cân, người được lựa chọn đó là Juicy Yang. Sao lại bỏ nhỉ? Tình huống đó mà tình huống đó thì Hisam người ta không ở lại đánh thêm đam, ta lạnh lùng quay gót ra đi vì nghĩ rằng là Ama đủ sát thương rồi, nhưng thực tế là không. Tình huống đó lại không đủ sát thương, kể cả Nazan cũng không quyết định là sẽ thực hiện đòn đánh thường vì nghĩ là chắc chắn Ama sẽ có được bình mạ gục. Có một chút chủ quan tới đội tuyển quốc gia Malaysia. Bây giờ thì Nazan là người bị tấn công, không có được bình đó quay ngàn cân. Và đó là một combo đẹp, nhưng combo tới từ Ama còn đẹp hơn. Cái này là hỏng thật rồi. Và bây giờ thì có động lực công phá tới kết. Một tình huống lao ra khá đẹp và giữ lại được mạng của Razis. Thì có một cái hay nhá. Đội tuyển Malaysia họ đánh phòng ngự phản công rất tốt nha. Khi mà họ bị bắt lẻ ngay lập tức là họ có những tình huống phản công cực hay. Và ngày mai đội tuyển quốc gia đội tuyển quốc gia Việt Nam khi đối đầu với họ phải chú ý những điều này. Nếu chúng ta để đối phương đoán được cái pha tấn công của mình thì những tình huống hồi mã thương tới từ đội tuyển quốc gia Malaysia là cực kỳ nguy hiểm. Và ngày hôm qua chúng ta thi đấu chúng ta cũng để lộ ra một cái điểm yếu, đó là chúng ta sẽ hơi tham vào cái việc truy đuổi vào các vị trí thấp máu. Và đó là một cái việc mà bên phía Malaysia họ lại làm rất tốt, tức là họ sẽ có quay trở ngược lại để phản giao tranh một cách rất là nhanh và rất hiệu quả, rất hiệu quả luôn. Và bây giờ thì đang là con rùa thần tiếp theo. Sam đá, Bách Long Quang Giang đào được một người về, đó là Kalea. Đấu sĩ bất khuất tìm kiếm được pha xa và rồi ven ao giao tranh rồi, không còn Phú Hỏa thì kích nữa thì khó để có thể đứng lại tiếp tục với sát thương. Đường trên có một góc để đẩy lẻ, bên phía team của Malaysia họ quyết định đổi trụ lấy rùa và tiếp tục hướng ra khu vực đường giữa, động lực công phá. Không, nó còn quay gần cân, sát thương rồi vào quá nhiều. Và Ama nhẹ nhàng có được cho mình thêm một điểm hạ gục nữa đến từ vị trí của Wilun. Cũng là thực sự là như vậy. Cứ mỗi lần có một cái tín hiệu là bên phía team Malaysia họ luôn luôn bắt kịp được nó tốt hơn. Đúng rồi. Và họ đã thành công trong cái việc giao tranh. Chúng ta xem lại phần giao tranh trước đó, một tình huống mà Akai bắt lẻ lại nhưng chỉ cần Châu và con bài gót con thì đúng thực sự là một tình huống giao tranh phản ngược lại đến từ Malaysia là quá hiệu quả. Thì sao? Tình huống này thì Khét còn nhanh chân đi ra khu vực đường giữa. Nhưng bây giờ thì Jun Seang có lẽ là anh ta chơi hơi liều, tôi muốn bắt được vị trí của Ama. Nhưng lượng sát thương trả lại là tương đối đau. Và bây giờ thì thậm chí là có một pha lao vào tới thì Eton đang xả sát thương, không ai giữ lại vị trí của Eton cả. Vũ Hỏa Thiên Kích lại chưa đủ sát thương để có thể hạ của Harit. Và bây giờ thì là một pha với Wilun bị kẹt trở lại, Roy Ben có được bình mạng hạ gục. Động lực công phá tới từ Kết bắn luôn đi Eton được không? Câu trả lời là không. Kết có sát đao rồi. Và Kết anh ta dù sao thì tình huống vừa rồi Kết cũng đã có được những sự thành công nhất định và đã vươn lên một chút về mặt lượng tiền tới từ Kết so với cả Harit, nhưng 4 vị trí còn lại thực sự đang là câu chuyện khó khăn. Thôi thì chăm sự nhờ Kết trong ván thi đấu này. Kết người ta sẽ là người cần phải gánh team thật sự rồi. Nhưng mà con Basia này yếu lắm rồi, nó chưa có một cái món trang bị hoàn chỉnh cả. Và bên kia thì trong khi mà Basia chưa có món trang bị kháng phép thì bên kia đã có thanh kiếm trên người của God trong tay của Ama rồi. Động lực có phá, đồng ý sẽ có một cái thành công nhất định đến từ con bài Cloud trong tay của Kết khi đã có được cho mình mạng sát đao với lượng tiền khá nhiều. Lao báo xuống sóng thần tông tố nhưng có thanh tẩy đến từ vị trí của Harit vẫn bị băng trụ và động lực có phá xây rất nhiều đam. Kết có được cho mình một mạng chiến công trước khi giật ngược ra. Basia cũng tương tự là như vậy. Bên phía team của Singapore họ lại có một tình huống phản giao tranh rất là nhanh, thật sự là đánh giao tranh thì đúng hơn.
họ chủ động hơn trong tình huống khu vực đường dưới khi biết được đội hình đối phương đang thiếu đi con bài Akai ở cánh trên và gót cũng đang khu vực đường giữa, và như vậy thì bên phía team của Singapore sẽ có thể cơ hội tiến ra kiểm soát được cho mình thêm một trụ và tình huống giao tranh thằng rùa. Lao vào hơi sâu đến từ Quý luôn, ăn ngay một faster. Cứ mỗi khi mà chúng ta bắt đầu có một tín hiệu tích cực thì sẽ có một cái gì đấy tiêu cực đến ngay sau đấy. Họ vừa mới tổ chức được một tình huống đánh ở khu vực đường dưới ổn, ngay lập tức ở trong pha đẩy khu vực đường giữa thì họ lại mắc sai lầm. Và ASIAD cướp được cho mình, đó là con rùa. Con pha của ASIAD lái xe, bánh xe công lý lăn qua, nhẹ nhàng trừng phạt lấy con rùa ngay trước mắt của Nazan. Nazan tình huống đó anh ta cũng hơi chủ quan. Anh ta không hold lại máu rùa để đuổi ASIAD đi trước. Mà anh ta mặc kệ, như đây cũng là một tình huống tổ chức tấn công với 5 người tốt tới từ phía của đội tuyển quốc gia Singapore. Chúng ta đã bắt đầu thấy đội tuyển quốc gia Singapore tổ chức được những cái tình huống đánh nó coi được và có những sự hiệu quả nhất định. Bây giờ thì chênh lệch về lượng tiền chỉ còn lại là 1.200 rồi, hoặc 1.500 thôi, không đáng kể. Và đội tuyển quốc gia Singapore nếu như họ tổ chức tốt ở trong tình huống giao tranh, họ hoàn toàn có thể làm một điều gì đó. Khu vực đường dưới tập trung tới 4 người. Nhất xạ từ nô thực sự này. Đây là một chiến thuật nhất xạ từ nô thực sự. Nazan đang đi qua. Nazan thấy có người ở đây, ta rút về khu vực bồ tím, đã có trụ vào đường dưới dành cho đội tuyển quốc gia Singapore. Bắt đầu vào nhịp tới đội tuyển quốc gia Singapore rồi. Chúng ta đang được nhìn thấy một lối đánh thanh thoát hơn, cách họ triển khai lối chơi nó ổn định hơn, và đang có những hy vọng để có thể tìm được cho mình một trận thắng đầu tiên, một bàn thắng đầu tiên của đội tuyển quốc gia Singapore trong cặp thi đấu này. Phía của Malaysia họ phản giao tranh thì tốt, nhưng không phải tình huống nào họ có thể đoán được. Và bây giờ khi mà đội tuyển quốc gia Singapore đánh xoay quanh khét tương đối hay trong bàn thi đấu này, có vẻ như phía Malaysia họ cũng đang hơi mất phương hướng một chút. Có lẽ điểm nóng tiếp theo trong bàn thi đấu sẽ hướng tới đó là con lót. Thực ra thì nếu như đội tuyển quốc gia Malaysia họ chỉ đánh như thế này thì tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta cũng không phải là một đối thủ dễ chơi với họ. Malaysia đã có được cho mình một khoảng thời gian khiến cho chúng ta phải bất ngờ với khả năng phản lại giao tranh. Nhưng chính đội tuyển của Singapore cũng làm điều tương tự khi họ có những cái tình huống di chuyển đến tận 5 người. Nó lại hiệu quả hơn, và bây giờ họ nuôi được đó là một chiếc kết rất xanh. Đã là món trang bị thứ 3 hoặc là thứ 4 rồi trên người của kết, và anh ta đang có một cái thanh tẩy gia tốc biến lên sóng thần sóng tớ, và đó là một tình huống đưa vị trí của Ama về. Bên phía team của Malaysia họ đang quay trường ngược lại để phản giao tranh. Đấu sĩ bất khuất tìm kiếm được vị trí của kết rồi, kết có thánh tẩy, kết quay trường ngược lại, vẫn đang có Jun Siang để có thể tanh giành cho đồng đội của mình. Còn quay cân đang ép tường được một người, và đó là vị trí của Bellamy. Bên phía team của Singapore họ mở rất nhanh, nhưng mà bây giờ thì họ lại hết cái công cụ rồi, đồng đội có phá lên sánh trường ngược ra. ASIAD đang mất khá nhiều máu, nhưng anh ta chống chịu được với con bài Lapu của mình. Độ Bánh Long qua giang đá kết về, và bây giờ chỉ có một mình kết mà thôi. Tình huống đó cũng đang là một tình huống hơi hứng đến từ người chơi sát thủ phía team của Singapore. Và đúng thực sự khi mà có được cho mình một cái lợi thế thì lại có một cái điểm đến từ đại diện của Singapore. Bây giờ thì Quy cùng với vị trí của Susiang đang cố gắng để chạy về tấn tiến ngắt combo bánh xe đến từ Malaysia, nhưng đã hết sát thương và Malaysia sẽ rút về để đợi tới khu vực hàng lót. Tôi không hiểu là tại sao đội tuyển quốc gia Singapore ăn được 2 mạng thì họ không đi ra lót đi. Họ lại muốn thể hiện sức mạnh đến từ lót cơ. Tại sao tình huống này họ đã lấy được mạng của Amma và sau đó là Roy Van là người đã phải nằm xuống, thì kết anh ta sau đó thì họ lấy được thêm một mạng cục nữa. Kết quay lại này. Và tôi không hiểu là cơ sở ở đâu để họ có một tình huống mà để kết quay lại ở trong pha đó. Một họ rút về, họ recall về, họ đã có được mình những lợi thế nhất định, nhưng đối phương vẫn đang là người dẫn tiền và dẫn về mạng. Và họ lấy đâu ra cơ sở để họ quay trở lại, và họ hy vọng rằng cái động lực công phá là thứ duy nhất còn lại lúc đó, tài nguyên duy nhất còn lại lúc đó của phía đội tuyển quốc gia Singapore để tấn công vào tới 4 người của đối phương. Nhưng mà kết quên mất là bên phía đối phương có một con trâu. Đúng rồi, và thậm chí là trâu có thể ngắt tới combo đó một cách cực kỳ hiệu quả. Bây giờ thì đội tuyển quốc gia Singapore vẫn đang cố gắng lao vào, vẫn là trừng phạt tốt tới từ Jun Siang. Tôi đang nhìn thấy một người chơi trừng phạt hơi cụt tay, và đó là Nazan. Từ đầu ván đấu giờ thì anh ta đã mất đi mình đó là 2 rùa, bây giờ thêm cả một lót. Cộng 1 điểm yếu. Cộng 1 điểm yếu. Rồi, chúng ta đã nhìn ra một điểm yếu. Todo phải nhớ lấy điều này. Và Todo, người chơi đi rừng của đội tuyển quốc gia Việt Nam, chúng ta cần phải nhớ điều này. Đội tuyển quốc gia Malaysia trừng phạt rất tệ trong những tình huống cạnh tranh mục tiêu lớn. Chính xác rồi. Và hy vọng là ngày mai thì khi đối đầu đội tuyển quốc gia Việt Nam thì Nazan cứ giữ phong độ trừng phạt như thế này. Chúng tôi rất yên tâm. Từ đầu trận đến giờ có rất nhiều lợi thế, nhưng anh ta cứ trừng phạt hụt thời. Anh ta cứ trừng phạt bị sớm hơn so với cả Jun Siang. Jun Siang cho dù thì không quá xuất sắc trong trận này, nhưng
việc ấn vào nút trừng phạt lại là hợp lý. Đó là một pha mạnh long qua sang đá được Wilun về. Kỹ năng cá nhân vẫn là một điều rất ghê gớm cho đội tuyển quốc gia Malaysia. Và bây giờ thì đội tuyển quốc gia Singapore đang bị chia cắt, họ không tận dụng được con lót này. Con lót đang đánh trụ rất nhanh nhưng có lẽ tốc độ clear rất nhanh thôi. Con lót có kịp lấy được trụ không? Câu trả lời sẽ là không. Trụ vẫn còn lại một chút máu. Và bây giờ thì chênh lệch lại quay trở về một chút cho đội tuyển quốc gia Malaysia. Nhưng dù vậy thì đội tuyển quốc gia Singapore vẫn đang có một thế đánh tốt nha. Chỉ hãy cố gắng là chúng ta bằng một cách nào đó chúng ta có thể, đội tuyển quốc gia Singapore có thể đánh một cái tình huống nó chuẩn chỉnh hơn. Nếu như đã thắng combat thì hãy tận dụng cái lợi thế về người để giành mục tiêu lớn. Hoặc là nếu như đã đẩy đường thì tình huống đó vừa rồi thì Wilun anh ta cũng hơi liều, anh ta biết thường anh ta sẽ bị đá về tới Mạnh Long Quả Giang, nhưng anh ta vẫn đứng rất cao. Cái điều mà họ cần là phải chờ con lót. Chúng ta xem lại pha highlight này, một tình huống mà Mạnh Long Quả Giang đá được Ruby tại Wilun về. Sau đó là một chuỗi cái hiệu ứng khống chế đến từ Akai và ngay lập tức sẽ là một cái ván thi đấu mà bên phía team của Singapore cũng ít phần nào đó sau khi cướp được cho mình con lót đó thì thế trận đang được đẩy ngược lại rồi một cánh dành cho bên phía team của Singapore. Còn Malaysia thì họ sẽ có tốn khá nhiều lượng tài nguyên của mình nữa để có thể tiếp tục quay trở ngược lại. Ván thi đấu thứ hai vất vả hơn rất là nhiều rồi, kéo đến phút thi đấu thứ 13 và Singapore để giữ được cho một cái trụ nhiều hơn so với đại diện bên phía team của Malaysia. Đã có được cho mình một cái giáp hoàng kim đến từ vị trí của Bellamy. Và để xem anh ta có thực hiện được những cái tình huống tốc biến sóng thần giống cố giống như tình huống vừa rồi để gấp ai đó về hay không. 37 giây sẽ là thời gian mà khu vực lót xuất hiện và chúng ta sẽ đợi thêm một cái tín hiệu bắt lẻ đến từ bên phía team của Singapore. Họ đang di chuyển với nhau, cả 5 thành viên. Châu cũng vòng ra được một cái góc rất khó chịu rồi, nhưng mà chắc là sẽ không có một cái người chơi nào đi lạc dành cho đó là Hisam có thể đưa ra cho mình đó là cú Mạnh Long Quả Giang. 17 giây thôi. Và Malaysia thì họ bị thiệt hơn một chút, đó là họ mất đi rất là nhiều đàn trụ và họ sẽ thiếu đi cái lượng tầm nhìn để di chuyển ra, và nếu di chuyển ra mà gặp một con Kalea thì chắc thực sự là một cái vấn đề rất là khó khăn. Sao như vậy? Họ chỉ có duy nhất chờ Ayrton là có bình đó thanh tẩy thì có thể thoát được khỏi cái sóng chiều rông tố thôi. Bellamy cũng đang có một trận đấu thành công với những cái tình huống gấp tôi nghĩ là tương đối chính xác và vẫn đang là một thế trận lại bắt đầu du ngủ. Thực ra đội tuyển quốc gia Malaysia họ vẫn chưa hoàn toàn là thất thế ở trong những tình huống giao tranh đâu. Vẫn đang, tại vì người ta tốc độ unlock tới từ phía đội tuyển quốc gia Singapore cũng không phải là quá nhanh và vẫn đủ thời gian để có thể lấy tầm nhìn. Điều quan trọng là Nazan phải làm gì để có thể trừng phạt được chính xác. Vừa rồi là một pha mà để cho lót đánh mất đi khá nhiều máu của Basia. Và sẽ là Jusia cần phải bằng cách nào đó. Và anh ta đã hồi lại máu rồi, ta đánh con bọ cánh lửa, con bọ mang lại nhiều máu nhất ở bên trong khu vực rừng. Cả hai bên đều đang ở trong một cái tâm lý, tôi nghĩ là trong tâm lý là họ cũng không muốn thất bại. Và thi đấu này có ẩn thân lao ra, nhưng pha lao ra đến từ Hisam là ổn. Và thậm chí anh ta chưa đá đối phương về thì đối phương đã gấp anh ta về rồi. Đó là Amma, hạ gục đi là Wilun. Và có đấu sĩ bất khuất trong tay của Razit, thành viên của đội tuyển quốc gia Malaysia. Họ vẫn chưa muốn buông tình huống này, họ đang muốn dắt nhau về. Và bây giờ thì họ đã dắt nhau về được ở trong một thế an toàn. Và Ayrton quyết định là sẽ tấn công một con lót này trong bối cảnh đợi hai người đồng đội của mình hồi máu, sau đó thì quay ra. Còn tài nguyên nào tới từ phía của đội tuyển quốc gia Singapore để cạnh tranh được con lót này hay không? Họ đã mất đi mình, đó là chiêu cuối. Galea vẫn còn vũ hỏa thiên kích cộng thêm với cả cái đồng lực công phá. Nhưng như thế đã là đủ hay chưa? Wilun vẫn đang chưa quay trở lại được ở thời điểm hiện tại. Nhưng phía của đội tuyển quốc gia Malaysia họ cũng đang có những sự ngần ngại nhất định. Bây giờ thì đang quyết định lao vào và sẽ cố gắng để dồn vị trí của Basia ra. Rút xiang đâu? Rút xiang lần này không được rồi. Nazan là người thành công. Động lực công phá và rất đẹp, nhưng có cho mình đó là vương miện mùa đông tới từ Amma. Amma chưa phải nằm xuống, nhưng phía bên này thì Ayrton đã bị cô lập và đã có cho mình mạ gục vào xạ thủ của đội tuyển quốc gia Malaysia. Đội tuyển quốc gia Singapore đang có một trận đấu tôi nghĩ là hay nhất của họ từ đầu giải đến giờ. Chính xác rồi. Họ đối đầu với đại diện của Malaysia, thất bại ở ván thi đấu đầu tiên cực kỳ chóng vánh, nhưng đến ván thi đấu thứ hai này đang là gần như là 50-50. Những tình huống động lực công phá đến từ vị trí của kết bấm vương miện mùa đông để sấy vào lượng sát tường và sau đó hạ gục đi. Sau khi bên phía team của Malaysia họ có được cho mình con lót, nó cũng mất đi khá lượng người và con lót này sẽ không đem lại được cho mình cái thế lính ở khu vực đường trên hay bất cứ phần đường nào dành cho đại diện của Malaysia cả. Thậm chí là bây giờ Hisam cũng đang là người được lựa chọn làm mục tiêu. Anh ta vừa bị đốt máu đến từ pha xa. Ôi, kết bắn gục được đó là Amma. Trong chính tầm trụ của anh ta, Malaysia đang trôi tuột đi lợi thế và họ xây dựng được ở phút thi đấu thứ 10 trước đó. Và
trong những tình huống mà khai thác tốt đến từ con bài Kalea bắt lẻ này thì bên phía team của Singapore họ đang có được cho mình có lợi thế để có thành công vào khu vực đường giữa. Một tình huống mà phá đi cái bánh xe đến từ vị trí của Châu. Lạo ra, đó là một tình huống Akai bị kéo về nhưng con quay cân đẩy ngay lập tức anh ta thoát lui thành công. Dosi vẫn khuất được kèm theo nhưng bên phía team của Malaysia đã hết combo rồi. Họ hết sát thương, họ sẽ cần phải lui về. Trong thời gian đó thì lính đẩy ở khu vực đường dưới ủng hộ dành cho đại diện của Malaysia có thêm cho mình một trụ. Và ít ra thì bên phía team Malaysia họ vẫn đang có được cho mình lợi thế đẩy lính ủng hộ nhiều hơn ở hai cánh. Một tình huống kéo về tới từ Wilun, Kéo toát Akai. mồ hôi. Toát mồ hôi. Tình huống đó mà chỉ cần Akai đẩy được một ai đó vào trong tầm trụ tới từ phía của đội tuyển quốc gia Malaysia thì người đó ngay lập tức sẽ bị bay màu. Một pha làm cũng hay đấy, nhưng thực tế là Wilun trận đấu này tôi cũng đang chưa thấy cái tầm quan trọng của Ruby ở trong tình huống giao tranh, đang chưa thực sự có pha make play để có thể kéo về. Họ có rất nhiều những công cụ để kéo về tới từ Bellamy cùng với cả Wilun để cho Roy Van có thể dồn sát thương, nhưng thực tế là cái lượng sát thương tạo ra thời điểm này Thết đang gồng gánh đội tuyển quốc gia Singapore ở trên vai. Nhưng đó cũng là một câu chuyện không thể đánh mãi mà không mắc sai lầm được. Đấy là cái yếu tố, đấy là cái đặc trưng của vị trí xạ thủ. Bạn không thể đánh một trận xạ thủ bạn không mắc một sai lầm nào trong xuyên suốt cả ván thi đấu. Nếu như bây giờ chỉ cần một tình huống mà kết đâu đó anh ta phải nằm xuống thì toàn bộ những gì mà đội tuyển quốc gia Singapore xây dựng từ đầu ván thi đấu giờ sẽ mất đi. Phía của bên đội tuyển quốc gia Malaysia vẫn còn một nguồn sát thương nữa, đó là quân bài God. Và nếu như mất đi một God hoặc là mất đi đó là Harris, họ vẫn sẽ mất đi một trong hai thì họ vẫn sẽ có thể có một cái thế thủ được. Nhưng phía của đội tuyển quốc gia Singapore họ sẽ phụ thuộc rất nhiều vào kết với cái tình huống động lực công phá. Và cả hai bên, tất nhiên là đội tuyển quốc gia Singapore sẽ không muốn buông trận đấu này khi mà họ đang có rất nhiều lợi thế ở thời điểm hiện tại. Nhưng càng đánh về lâu về dài thì những quân bài như Basia hay là Ruby nó sẽ càng yếu đi. Phía bên kia thì cũng gặp một vấn đề tương tự khi mà cả Akai, cả con bài đi đảo đường của họ là Châu. Và thậm chí là cả Lapu Lapu cũng sẽ gặp những cái vấn đề liên quan đến việc tăng tiến sức mạnh trong giai đoạn cuối game. Tuy nhiên bây giờ cái câu chuyện nó sẽ là ai sẽ trừng phạt được con lót tốt hơn và ai sẽ là người kiểm soát được những mục tiêu lớn ở trong giai đoạn cuối ván đấu. Nó vẫn sẽ là một thế trận có quay thôi. Và Jun Seang vẫn đang làm tốt hơn. Jun Seang tính ra từ đầu ván thi đấu Jun Seang vẫn làm tốt hơn cho đến tình huống vừa rồi mà Nazan có quá nhiều lợi thế. Và bây giờ thì Kết thực hiện cho mình việc solo. Nazan đứng nhìn. Đứng đợi. Chào bạn, tôi đứng đây từ chiều. Bạn ăn đi. Bạn ăn đi, tôi đứng xem. Bây giờ còn khoảng 2 vạch máu thì tôi sẽ vào. Có vào không? Chắc chắn là họ sẽ phải vào. Và đội tuyển quốc gia Singapore thì bảo thôi, anh cứ đứng thế, em ngại, em cũng ngại. không làm được. Khi mà mình đang tập trung làm một cái gì mà cứ có ai đó đứng ở ngoài nhìn nó ngại lắm. Và bây giờ thì đó là bánh năm quá ràng. Bắt đá được phải chịu Bellamy về. Bellamy đã thoát ra được chưa? Có chiếu đèn tới từ Godman đang huyền bí sắp được gây ra được đủ. Và đó là Bellamy là người đầu tiên đã phải nằm xuống trong tình huống giao tranh này. Và bây giờ thì Anton đang lao vào. Một người đang bị kết tại ở đây. Hai người là Kết. Kết đang chưa được bắn, Kết chưa có góc để chơi. Từ khi chúng ta nói được Bellamy đang chưa phát huy được cái gì thì Châu trong tay của Hisam lại làm một điều đặc biệt hơn, anh ta tung phía Minh Long có giang đá ngược về và khiến cho cái thế trận bật ngược lại đến từ đại diện của Malaysia. Họ hạ gục được Bellamy, mất đi người trên đánh cờ mở combat đột biến, kéo thành công được đó là Hisam, nhưng Hisam ôi còn chưa mất đi kia bất tử. Anh ta về với 1 chấm máu, kéo theo đó là một cái lốt dành cho đại diện của Malaysia. Lót sẽ xuất hiện luôn ở khu vực cái đường trên, nơi mà trụ nhà chính bảo vệ bậc thềm đến từ đại diện của Singapore đã không còn. Đây sẽ là một cái thế 6 người, thật ra là 5 người kèm một con lót rất trâu. Tính là 2, 21. Con lót ở đây phải là 7 đến 5, con lót tính là 2 người. Là 2 rồi. Đây là con lót cường hóa. Nói chung là đang ăn mà cứ có người ta đứng nhìn mình thì cũng ngại thật. Chịu nhỉ? Và đúng là khó chịu, và cái sự khó chịu đấy nó khiến cho đội tuyển quốc gia Singapore. Bellamy anh ta có một thoáng mất tập trung và ngay lập tức là Mạnh Long Quá Giang đá về. Mạnh Long Quá Giang thêm được tốc biến đá về rất đẹp. Bây giờ sẽ lấy đi cho mình đó là trụ đường giữa được hay không? Và vẫn đang tương đối ngại ngần với Aton. Và đó là một pha đẩy đối phương ra. Jun Seang đang là người bị kết lại. Con lót đang đánh nhà. Phía bên này Ama thừa đủ sát thương để hạ gục đối phương. Bellamy là người đầu tiên đã phải nằm xuống rồi. Phía đội tuyển quốc gia Malaysia có vẻ như đang hướng xuống khu vực đường dưới để đưa đối phương vào trong thế sân bay. Vẫn rất bó cẩn, rất cẩn thận tới đội tuyển quốc gia Malaysia. Aton ta chỉ nhìn vào cái trụ thôi. Và bây giờ thì có lẽ rằng sau khi đã phá đi trụ với đối phương cũng chỉ còn lại 4 người, liệu rằng sẽ có một tình huống tận dụng để end game hay không? Họ đang đứng ở đây hồi phục máu rất nhanh tới từ Nazan.
Kéo về. Và đó là một pha kéo về, nhưng kéo về hit Sam như muỗi bỏ biển thì ta hoàn toàn có thể thoát ra. Và lúc này thì khi Roy Ben vừa đứng lại để dùng vũ hỏa tiến kích, ngay lập tức một phát trận thời công, vụ nổ thời công đặt ra và hết rồi. Đội tuyển quốc gia Singapore họ sẽ phải chịu thất bại không ngại trước đội tuyển quốc gia Malaysia. Nhưng rõ ràng ở ván thi đấu thứ hai này cũng dành một lời khen dành cho đội tuyển của Singapore. Họ đã kéo ván thi đấu với đại diện của Malaysia từ một cái thế là họ bị ép đến lúc mà họ có thể gượng lại được ván thi đấu, nhưng thất bại ở tình huống giao tranh cuối cùng đã đem đến một cái cơ hội dành cho Malaysia có được cho mình chung cuộc là 2 điểm số trong cặp trận đấu với đại diện của Singapore. Và chúng ta cũng sẽ có một khoảng thời gian ngồi ngoài để có thể xem xét được rằng ở bên phía team của Malaysia đã mắc những cái sai lầm nào và biết được cái cách đối chơi nhanh của họ thôi. Thực tế thì không phải là 100%, nhưng mà ít ra tôi cũng nghĩ được là 80%. Tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Malaysia thì họ lại không có sai lầm nào cả. Trận này là một trận mà Khát anh ta đánh vượt cái mức trần kỳ vọng của mọi người ở trong giai đoạn đầu game. Vấn đề là đội tuyển Malaysia cũng không mắc một sai lầm nào và họ rình rập. Chúng ta nhìn cái cách mà cả Najan cùng với cả người chơi đảo đường của họ đứng nhìn đối phương ăn lót một cách cực kỳ điềm tĩnh. Và chỉ điều đó thôi là đủ để khiến cho đội tuyển quốc gia Singapore họ đã mất đi sự tự tin sau khi mà cấu được đến 3/4 lượng máu của lót rồi, quyết định là bỏ về. Và trong cái thoáng mà khi họ bỏ về, khi họ bắt đầu rút về khu vực bùa tím, Bellamy đứng hơi cao thôi, thì đó là một pha mà ngay lập tức Châu tổ chức một pha tấn công chớp nhoáng và khiến cho khối đội hình của phía đội tuyển quốc gia Singapore không thể giữ được. Họ vỡ đội hình rất nhanh trong tình huống đó, mất đi là mình đó là Bellamy và không kịp có một pha sóng chiều giông tố nào để có thể dồn đam. Roy Van cũng quá thụ động với cái vũ hỏa tiên kích, và đó là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Malaysia thành công trong lối đánh rình rập. Và đây lại là lối đánh mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đang tương đối ngại nhá. MVP trong ván thi đấu này dành cho Rajib với một con bài Lapu Lapu băng càn, chịu đòn rất tốt với 185.000 sát thương phải chịu, gần 186.000. Và tỷ lệ tham gia vào trong các mạng gục là 83%. Trận đấu mà Lapu Lapu đã vận hành rất tốt. Nhưng chúng ta nhìn thấy rằng cái hay của đội tuyển quốc gia Malaysia ở đây không phải là việc họ chèn ép đối phương. Đây là một đội có cách triển khai lối chơi tương đối chậm. Cách triển khai đối chơi tương đối chậm, cả hai trận họ đều đánh rất chậm, và thậm chí là chúng ta còn cho rằng đó là một lối chơi buồn ngủ. Nhưng họ rình rập và trừng phạt những sai lầm vào những thời điểm chí mạng của đối thủ để không cho họ chỉ cần 1-2 tình huống đối phương mắc sai lầm ở trên diện rộng và họ trừng phạt bằng một trận thắng của đội tuyển quốc gia Malaysia. Phải nói rằng là thực sự đây là một đối thủ đáng gờm. Và đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta thì đôi khi chúng ta hay có những tình huống mà chúng ta bị đi lẻ, chúng ta bị thiếu đi một sự tập trung nhất định. Và đây là thứ mà đội tuyển quốc gia Malaysia dễ khai thác hơn. Thực ra thì nhìn vào lối đánh của đội tuyển quốc gia Malaysia thì tôi không nhìn thấy họ có một sai lầm nào cụ thể. Có lẽ là một số tình huống tính toán trừng phạt chưa tốt tới Najan thôi. Nhưng nếu như trong một thế trận mà họ có thể thiết lập việc ăn mục tiêu lớn một cách dễ dàng thì đó lại không phải là vấn đề đối với đội tuyển quốc gia Malaysia, bởi vì sẽ không có sự cạnh tranh nào ở những cái tình huống ăn mục tiêu lớn với họ cả để họ có thể mắc sai lầm về việc trừng phạt. Và tôi nghĩ rằng là đội tuyển quốc gia Malaysia sẽ là một đối thủ mà ngày mai đội tuyển quốc gia Việt Nam sẽ rất đau đầu. Nhưng bây giờ chúng ta có một mục tiêu rõ ràng hơn này. Một mục tiêu trước mắt hơn là chúng ta cần phải bằng cách nào đó giành được chiến thắng trước đội tuyển quốc gia Lào, một đối thủ đang cạnh tranh trực tiếp một tấm vé vào trong top 5 để có thể có vé tới với ASIAD 2026. Và đội tuyển quốc gia Lào sẽ là một cuộc tái ngộ rất thú vị với đội tuyển quốc gia Việt Nam. Đó là một cái cuộc tái ngộ gần như là hữu duyên. Vì mà ít nhất là 3 thành viên đến từ đại diện của đội tuyển quốc gia Lào đang thuộc về đội tuyển của Nai Máy Boss, và họ đã vô địch giải đấu gần đây nhất mà chúng ta đối đầu, đó là MCCM. Còn cơ hội để chúng ta có thể chiến thắng có hay không? Chắc chắn là có, bởi vì bên phía đội tuyển của Lào bây giờ họ sẽ là không có phục vụ của ngoại binh. Sau ngày thi đấu hôm nay, hiện tại đến cặp trận đấu thứ tư BO3 thì chúng ta đã có được cho mình một vài cái sự thay đổi đến từ điểm số của bảng A, khi đại diện của Philippines đã vươn lên ở vị trí thứ nhất, bởi vì họ thi đấu tới cặp trận đấu thứ tư rồi, và với 4 thắng 1 thua 6 điểm. Đại diện của Cam xếp thứ hai với 4 thắng không thua và vẫn là 6 điểm cùng hệ số thôi. Indonesia sẽ mới chỉ thi đấu là 4 trận và 3 thắng 1 thua với hiệu số là 5 điểm. Indonesia hình như vừa mới thất bại trước đại diện của Malaysia thì phải. Đâu, vừa rồi thì Indonesia thì họ tôi không biết là họ đã thi đấu bao nhiêu, họ mới thi đấu có 4 trận thôi. Và đội tuyển quốc gia Indonesia thì chúng ta sẽ cần phải chờ, họ mới đang thi đấu 4 trận, trong khi đó đội Philippines họ thi đấu 5 trận rồi. Malaysia cũng đã thi đấu 5 trận và hiệu số của họ hôm nay đang là 3-2, tức là dương 2 điểm. Nhưng họ đang có dương 2 điểm. Myanmar đánh 4 trận,
thắng 2, thua 2, Việt Nam của chúng ta thua 3, thắng 1. Và chúng ta đã có hệ số là -3. Như vậy là chúng ta buộc phải thắng hết tất cả các đối thủ Lào, Malaysia hoặc Myanmar. Đấy, chúng ta phải thắng 2 trên 3 trận đấu tiếp theo để ghi danh trong top 5. Có lẽ là đối thủ trực tiếp của chúng ta hôm nay đang là đội tuyển quốc gia Myanmar. Nhưng điều này sẽ còn phụ thuộc vào lịch thi đấu của các đội nữa. Chúng ta thi đấu 4 trận. Bây giờ chúng ta sẽ đến với trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và Lào. Và nếu như chúng ta có được mình một chiến thắng, mà lý tưởng nhất là một chiến thắng 2-0 đi, thì cái hệ số của chúng ta sẽ là -1. Và chúng ta vẫn sẽ thua một trận hơn so với cả Myanmar. Có lẽ là cũng sẽ cần phải những cái sự tính toán rất là kỹ tới từ ban huấn luyện cũng như là các tuyển thủ. Và rõ ràng là chúng ta cũng đang rất là chờ đợi trận đấu giữa đội tuyển quốc gia Lào và đội tuyển quốc gia Việt Nam ở trong những cái khoảnh khắc tiếp theo của ngày thi đấu hôm nay. Chúng ta vẫn còn một trận đấu nữa và có lẽ là trận đấu mà chúng ta đang mong chờ nhất. Nói về đội tuyển quốc gia Lào thì khi mà họ thi đấu với đội hình 100% các thành viên tới quốc tịch Lào thì cái cách vận hành của họ nó cũng khó khăn hơn. Ở trong trận đấu với đội tuyển quốc gia Philippines thì họ cũng gặp rất nhiều khó khăn và có trận thì họ đã bị đè bẹp lên tới con số 19-0. Tức là gần như là họ không tạo ra được bất kỳ một sự khác biệt nào. Tuy nhiên thì đội tuyển quốc gia Lào hay những thành viên của đội tuyển Lào, như là trường hợp của người chơi của tuyển thủ đi đường kinh nghiệm là Juviana, có nickname là Juviana, thì anh chàng này có một nội tại đặc biệt là cứ gặp các đội Việt Nam là thi đấu hay. Cứ gặp các đội Việt Nam thì anh ta sẽ thi đấu rất là ở mức kịch trần về mặt phong độ. Chúng tôi đã rất kỳ vọng là và bây giờ thì trước khi mà đến với trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Lào và Việt Nam thì chúng ta sẽ cùng nhau nghỉ ngơi trong lát. Đừng đi đâu cả vì chúng tôi sẽ quay trở lại ngay.
most brilliant moment. In crimson splendor. Even something so crude can be graced with a splatter of beauty. I'll get you out! You finally come to me, Hanabi-sama! This madness ends now. Với vòng loại ASEAN Game Esports 2026 bộ môn Mobile Legends Bang. Và chúng ta chuẩn bị đến với trận thi đấu giữa đội tuyển quốc gia Lào và đội tuyển quốc gia Việt Nam. Như chúng ta cũng đã vừa thấy, có lẽ Thoáng thấy trên ở thời điểm hiện tại thì phần ban pick của game thi đấu đầu tiên đã diễn ra. Và như vậy là phần ban pick cũng đã đi được một nửa rồi. Đội tuyển quốc gia Lào có cho mình A-Lot dành cho Hansana, hay chúng ta biết được cái tên là Juviana. Và cứ mỗi lần mà Hansana lấy A-Lot ra để thi đấu với các đội tuyển tới Việt Nam thì đó thực sự là một câu chuyện đáng gờm. Tiếp theo đó sẽ là Volsavan với Petrin và Jusin với Latana. Trong đó thì Văn Đạt, Todo và Tấn Lâm cũng đã lấy Guinevere, YV và Claude dành cho đội của chúng ta. Như vậy là đội tuyển Lào thì họ đã đưa ra lượt cấm vào Glue và Atlas. Như vậy là khá nhiều những phương án để phối hợp theo dạng câu kéo trong màn thi đấu này đã bị loại bỏ. Trong đó thì Beric cũng đã bị cấm đi tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Như vậy là cả hai bên đều đã cấm vào rất nhiều các chất tướng tanh và đỡ đòn để có thể đảm bảo đây sẽ là một trận đấu mà cả hai đội đều có thể gây ra tổng một lượng sát thương tốt. Trong đó thì phía bên của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta sẽ chuẩn bị đưa ra lượt lựa chọn thứ 4 ở trong màn thi đấu này. Đó là Sora dành cho Tấn Lâm. Thật ra thì phải nói rằng hiếm khi chúng ta thấy các thành viên của các đội tuyển tới từ Việt Nam sử dụng Sora, kể cả Salvatore hay Endgamer cũng hiếm khi chúng ta nhìn thấy họ sử dụng vị tướng này ở trong cái giải đấu quốc nội. Và bây giờ có lẽ là lần đầu tiên mà tôi sẽ thấy Hồng Hải Nhi sử dụng Sora ở trong một trận đấu chính thức. Vâng, chúng ta đã bắt đầu đưa ra những cái lựa chọn bài mới và bắt buộc nếu như vào thi đấu này chúng ta có các cái lựa chọn để thực hiện combo thì nó sẽ cần phải đúng nhịp và đem đến cái lợi thế sớm dành cho tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta khi phải đối đầu với chúng ta sẽ là đại diện của Lào. Đây là một cái cuộc hội ngộ khá duyên nợ rồi, và đặc biệt đối với khu vực đường trên thì Hansana lâu nay thì chúng ta thường biết đến cái tên là người chơi đội hình như là Juviana, tôi nhớ không nhầm là như vậy. Và đây là con A-Lot rất quái trong những tình huống mà chúng ta đối đầu trước đó tại giải đấu gần đây nhất là MCCM mùa 6 và mùa 7. Đó thực sự là một cái khả năng câu kéo, khả năng cù nhây với khả năng hồi phục. Còn bên phía team của Lào cũng đưa ra một cái vị tướng xạ thủ Bruno, một vị tướng xạ thủ đang quay trở lại gần đây khá là nhiều
với đợt chỉnh sửa về cái món trang bị chiến sư berserker đem đến cái khả năng đá sát thương chuẩn thì nó giống như kiểu được boost thêm cái sức mạnh dành cho các vị tướng theo thiên hướng gây sát thương chí mạng vậy. Đây là một cặp trận đấu đầu tiên trong thể thức là BO3 và đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ cần cố gắng để có được cho mình cái điểm số đầu tiên trước đại diện đến từ Lào và củng cố thêm cái cơ hội để vào trong được top 5. Thì sao như vậy, và để có thể gọi là quen thuộc với cả người chơi, người xem, các khán giả tới đến Việt Nam thì chúng ta có Latana, chính là sâu sâu, và người chơi thi đấu tại khu vực đường vàng của tuyển thủ thi đấu tại đường vàng của đội tuyển Lào, đó chính là Khammi. Đây là hai tuyển thủ rất kỳ cựu của Nightmare, và trước đây thì họ đã từng thi đấu trong đội hình của Nightmare rồi, và đã thi đấu không chỉ là một mùa mà rất nhiều mùa ở trong màu áo Nightmare trước khi mà có những sự xuất hiện của các ngoại binh ở trong đội hình của Nightmare Esports tới từ Lào. Bây giờ thì Ngọc Trạng đang có một pha gây áp lực ở ngay trong giai đoạn sớm ở đầu game, và chúng ta đã lấy đi được một lượng sinh lực tương đối đáng kể từ Latsana cùng với cả Fonsavat. Một ván đấu mà có lẽ chúng ta sẽ cần phải chú ý tới Fonsavat khi mà cái sự đột biến tới Fonsavat ở trong những ván thi đấu này là rất cao. Chúng ta được biết tới Fonsavat với cái nickname là Jasmine ở trong đội hình của Nightmare Esports. Trong khi đó thì rõ ràng là với quân bài ASIAD trong tay của thực sự là tên của anh chàng này tương đối khó đọc, và đó là chúng ta thường được biết tới với anh chàng này đó là Juliana, thì rõ ràng là một cái áp lực rất lớn dành cho đó là Sora trong tay của Tấn Lâm. Có vẻ như đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đang hơi lép vế ở trong giai đoạn đầu game, bởi vì những chất tướng của đội tuyển quốc gia Lào cho phép họ có thể đánh một cách chủ động hơn, đặc biệt là con bài Matilda ở thời điểm hiện tại. Và lấy sát thương đầu ra đến từ Matilda cũng rất là khó để chúng ta có thể đối chọi lại được so với là con bài hai lốt, thì nó cũng chỉ mang tính chất ở giai đoạn đầu, đó là tạo áp lực để dọn lính mà thôi. Liên tục bào máu vào Ngọc Trạng dành cho đó là Fosavan, và bây giờ thì nhảy vào đó là tình huống combo tốt đến từ Dodo. Chiến công dành cho Ngọc Trạng, không sao, đó cũng sẽ là một cái chiến công đầu tiên sau khi mà chúng ta có chịu chiến rất công nhiều đầu áp là lực tốt rồi ở giai đoạn đầu, và đã có thêm một tình huống cướp thêm được cái bùa tím trước khi hướng ra khu vực rùa thần đầu tiên. Một pha chấp thời cơ rất nhanh với sự hổ báo đến từ con Matilda trong tay của Fosavat, và khi mà anh ta sơ thì ngay lập tức đó là một tình huống ra đòn đến từ Todo. Chính xác như vậy. Và lúc này chúng ta vẫn đang có một tình huống kiểm soát rùa free khi mà đối phương vẫn đang chưa xuất hiện, nhưng Alot cũng đã chuẩn bị xuất hiện ở đây rồi. Một pha lao vào từ Alot, nhưng Todo làm tốt trừng phạt tay, và bây giờ đã tung được đối phương. Chỉ còn lại Alot của Juliana mà thôi, và đang là những tình huống đánh cực gay tới từ đội quốc gia Việt Nam. Đó là tiên tinh chạm tới người chơi đi rừng, đó là tới từ Sin Bandit, và họ giữ lại được một mạng, họ lấy được mạng của Todo. Và bây giờ thì có lẽ là không nên ở lại quá lâu khi mà Alot đã bắt đầu có cho mình đó là chiêu thức được hồi lại, nhưng đó vẫn là một tình huống giao tranh có lợi. Việt Anh đang là người bị gây áp lực, nhưng có lẽ áp lực tới từ Matilda cùng với cả quân bài Jusin trong tay của Latana vẫn đang là chưa đủ lớn để cho Việt Anh bỏ đường. Ở đâu đó thì Todo cũng đã có được mình mạ gục, đại lộ danh vọng đặt ra. Việt Anh đang lao lên, làm choáng rồi, và Hansana sẽ là người phải rút về. Hansana là Khammi. Hansana chính là người là tuyển thủ có nickname là Khammi trong đội hình của Nightmare. Và lúc này thì phải nói là đội tuyển của chúng ta đang có một cách tiếp cận rất tốt ở trong giai đoạn đầu game. Mặc dù về cơ bản thì chất tướng của chúng ta ở trong tình huống trade sát thương sẽ có phần nào đấy hơi lép vế hơn, nhưng trước đó phải nói một tình huống thiên vân vạn biến dạng cuồng hải của Tấn Lâm cực kỳ chuẩn chỉnh, và chỉ cần một nhịp chiêu một thì anh ta tích được 4 stack của cái thiên vân vạn biến khi kích hoạt. Và đó là tình huống đấm ở trong cái bàn cờ thao túng thực thể quá đẹp đặt ra tới Văn Đạt. Một pha combo hoàn hảo tới đội quốc gia Việt Nam, và chúng ta vươn lên dẫn trước 2.200 tiền ở thời điểm hiện tại. Và 5 mạng hạ gục dành cho đại diện của Việt Nam với sự khai thác tốt, với cái việc sử dụng Universe tuyệt vời của Todo và thậm chí là Tấn Lâm của bài Sora. Chúng ta đem ra Sora và chúng ta đã khiến cho đại diện của Lào bất ngờ. 202, một cái rất đẹp và áp lực đường đến từ con bài mà chúng ta thường sẽ nói là rất lo không được trên khi phải đối đầu với lại Juliana, hay biết với cái tên đó là Pasumsei. Ấy đang là một cái phút thời gian mà rất là vàng dành cho đội tuyển Việt Nam chúng ta để tiến tới khu vực hang rùa thần tiếp theo. Và bây giờ thì sẽ là khu vực hang rùa thần thứ hai. Bên phía team đại diện của Lào thì họ có một cái hay, đó là họ có map bay và họ có được cho mình một chất tướng là Matilda, đâm ra lấy khả năng di chuyển lại phần đường rất là nhanh và tạo sát ảo cũng liên tục.
Ngọc Trạng lao lên làm choáng, Marty đang mất máu, một tình huống nhảy vào đến từ Todo nhưng chúng ta không kịp thời rồi. Tiếp tục bốc được Ngọc Trạng về, Ngọc Trạng khá cứng. Đấy là cơ ngại lường nặng lôi kích đến từ vị trí của Solar và Tấn Lâm đấm gục đi, đó là anh chàng alert rồi. Tấn Lâm tiếp tục tìm kiếm vào, đó là con Foreigner trong tay của Simanit và bây giờ thì đang là một nhảy tiếp tục đến vị trí của Todo. Bàn cờ dựng ra, Latana mất rất nhiều máu và anh ta rất cần phải ao giao tranh. Bên phía đại diện Việt Nam chúng ta thắng giao tranh, bây giờ quay trở ngược lại khu vực hàng rùa thần và tiếp tục kiểm soát được cho mình con rùa thần thứ 2 trong ván thi đấu này. Quá hay. Và bây giờ thì ngay lập tức Việt Anh ra bắn vào con rùa, sau đó thì quay trở lại khu vực đường giữa, chạy rất nhanh về khu vực đường dưới để tận dụng khoảng thời gian để farm. Combo của chúng ta rất đơn giản, đó là tình huống lao vào làm choáng với cái chiêu 1 của Hylos và sau đó là nhảy vào tới Todo. Trong quá trình đó thì đó là cái pha tôi gánh đó tiếp là được rồi. tiếp tục là Tấn Lâm. Chúng ta lại ganh được vào vị trí của Alot rồi. 1-3-0 là những gì mà người chơi có nickname thi đấu thông thường là Juliana đang phải gánh chịu ở trong bàn thi đấu này. 8-1 dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam, chúng ta đánh quá vượt trội. Phải nói rằng là cái khả năng vận hành lối chơi chúng ta là tốt. Một cái đại lộ danh vọng chặn đường rất đẹp, bàn cờ hủy diệt đối phương mà thôi. Việt Anh lao vào và đó là Văn Đạt với hai tình huống gọi là đánh cờ cực kỳ chuẩn chỉnh. 5.000 tiền chênh lệch đã được tạo ra. Đây đang là một trong những trận đấu có lẽ là thiên lệch nhất từ đầu buổi thi đấu ngày hôm nay mà tôi đang được chứng kiến. Mới chỉ là phút thứ 6 thôi, chênh lệch là 5.200 tiền và tất cả những tình huống xử lý của đội tuyển quốc gia Việt Nam đều đạt được độ chính xác tuyệt đối tính đến thời điểm hiện tại. Ganh đường trên, ganh bắt lẻ hay đường dưới đều rất thành công, nhưng đây là đại bàng trao liệng tìm kiếm một chiếc ô tô đồ, nhưng còn đó là một cái điều nhảy thế nào Violet quay trường ngược lại hất tung lôi kích và người mất máu đó là Dom Dày mất đi Alot rồi. Lôi kích được từ vị trí của Tấn Lâm mà chúng ta tiếp tục dí theo cái đại đội vọng được đặt ra đến từ Ngọc Trạng. Quá nhiều cái pha xử lý hợp lý, hợp tình và thậm chí là còn chuẩn xác đến từ vị trí của Todo và line-up thi đấu của đội tuyển Việt Nam. Động lực công phá trong cái bàn cờ và sau đó thì người mất máu chính là Latana. Anh ta lui về được với gió thiêng mở đường nhưng chỉ có một cái gió thiêng mở đường để cứu anh ta mà thôi. Bây giờ sẽ là một tình huống mà chúng ta tiếp tục kéo vào khu vực phần rừng. Đại diện Việt Nam chúng ta đang đánh hơi sâu. Nhưng chúng ta có cơ sở thì chúng ta đang quá cứng cáp. Một tình huống mà Freddy đã bay màu rồi nhưng đổi lại sẽ là vị trí của anh chàng Todo vẫn có thể sút lui ra được. Đó chỉ là cái bóng của Todo mà thôi. Chính xác. Và mất đi người chơi đi rừng. Cơ hội kiểm soát được rùa thần thứ 3, rùa thần cuối cùng trong ván thi đấu duy nhất này thuộc về đội tuyển Việt Nam. Và đội tuyển Việt Nam, đội tuyển quốc gia Mobile Legends Bang Việt Nam chúng ta đang theo hoa dệt gấm ở ngay trong phần rừng của đội tuyển quốc gia Lào. Chúng ta đánh phải nói là như rồng phượng mây bay. Thật sự đây là một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Việt Nam đánh quá chính xác, tình huống ra vào giao tranh tuyệt vời. Tình huống bây giờ chúng ta vào ta cướp bùa cam, ta lấy luôn được mạng của Simanit. Và sau đó thì là rút ra tuyệt vời tới từ Todo. Từ đầu ván thi đấu rồi chúng ta chỉ mới nằm xuống đúng một mạng của Todo mà thôi. Và Việt Anh lượng đồ có lẽ đang rất tốt. Thực sự là con Sora đã bao nhiêu lâu nay Tấn Lâm đã ở đâu khi mà chúng ta cần con Sora của anh ấy. Bây giờ thì thiên tinh xâm lấn, phải nói là chỉ thiên tinh xâm lấn thôi cũng đã lấy được một lượng máu rất lớn. Đại bàng trao liệu nối qua nhưng có một cái đại lộ danh vọng tuyệt vời của Ngọc Trạng để chúng ta có thể rút về, trải ra con đường quá đẹp để có thể rút về trong một pha mà Matilda trong tay của Paul Sabat muốn nối vào, muốn bắt vào vị trí của Việt Anh nhưng đó là điều không thể. Và đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đang tràn lên, ta đánh thẳng ở khu vực đường giữa, đang là một pha của Ngày quá đẹp kết hợp với động lực công phá lao vào bên trong nhà. Một giây Việt Anh ngã gục lên luôn cả Alot và vẫn có thể rút ra được một cách an toàn, chỉ để lại đó là vị trí của Ngọc Trạng mà thôi. Chênh lệch lúc này là 10.600 tiền ở phút thứ 8 và tôi nghĩ rằng đây là một trận đấu mượt mắt nhất mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đã chơi tính đến thời điểm hiện tại. 15 mạng ngã gục, sức mạnh tuyệt đối đến từ bảng Gold Ranking của 5 thành viên tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta hơn đối phương một đồ lớn trên mỗi người chơi. Dường như là bao lâu nay món nợ đang được trả lại nhiều hơn khi mà đại diện của Việt Nam chúng ta tìm kiếm được một ván thắng phải nói là mượt mắt tuyệt vời và đang chưa có điểm gì để chúng ta có thể chê được cả. 12 giây sẽ là thời điểm mà có lót ra. Còn các đường thì quá đẹp rồi, đẩy liên tục ở cả hai cánh. Đại diện của Lào đang ở một cái thế là khó để có thể di chuyển ra được. Một mình đó là Matida lao ra từ Fosavat thì chỉ có một mình anh ta mà thôi, quá đơn độc. Và khả năng chống chịu đến từ đại diện của bên phía team của Lào cũng rất là mỏng, không phải là quá cứng. Đại diện của Việt Nam chúng ta bắt đầu khởi động cho mình con lót rồi.
kéo người của mình ra, đẩy lính cao khu vực đường giữa, đường dưới có một lót trong tay của Việt Anh để có thể hướng tới một khu vực đường lính. Sau khi mà có được cho mình lót này, một mình Todo là đủ rồi. Sora đang tới và để xem là Sora liệu có một tình huống cuồng hải đến từ vị trí của Tấn Lâm hay không. Đang lựa góc để vào ngọc trạng, có được cho mình đó là đại độ Thịnh Vọng. Một tình huống đặt ra thôi là kiểu gì cũng sẽ có được cho mình một nhịp tấn công lao vào rất nhanh, nhưng chúng ta sẽ cần đợi con lót này sẽ dễ hơn. Đại độ Thịnh Vọng được ra hơi sớm rồi và đó là một tình huống làm choáng mẫu rất nhiều với tình huống chấm bi đến từ vị trí của Văn Đạt. VIE ở thời điểm hiện tại khi full trang bị, gần như là full trang bị thì sẽ là con VIE rất nhiều cái áp lực ở cái việc mà đi đường. Và lúc này thì vẫn đang là một sự kiểm soát tuyệt đối tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam mà nằm trong khu vực rừng. Chúng ta lấy hết đi các tài nguyên đối phương, chênh lệch 12.200 tiền. Và Việt Anh tham minh rất chính xác cái phụng điệp tích lũy trên người mình ở cái khoảng thời gian mà chuẩn bị bốc lên. Thì ta rút về với cái ảo ảnh 3 chiều, có lót lừng lững tiến vào được khu vực đường giữa. Và bây giờ nếu như có một tình huống giao tranh hoàn hảo, chúng ta có thể kết thúc luôn ván thi đấu ở trong tình huống giao tranh này. Tôi khẳng định với các bạn là như vậy. Và vì lượng đồ bây giờ đã là cực kỳ vượt trội. Đặt đại lộ danh vọng, đặt bàn cờ quá đẹp, một đường chéo nối hai góc của bàn cờ. Và con lót vẫn đang lừng lững tiến vào, không có sát thương clear lót tới từ đội tuyển quốc gia Lào. Và chúng ta nhẹ nhàng lấy đi trụ cả khu vực đường trên. Và bây giờ liệu rằng có muốn vào hay không? Rất cẩn thận tới từ đội tuyển quốc gia Việt Nam. Ta cần phải đánh cẩn thận ở trong tình huống như này. Đây không phải lúc mà chúng ta cần phải vội vàng. Ta đã đặt một tay và chiến thắng ở trong ván thi đấu này rồi. Và chỉ cần hồi lại cho mình đó là thao túng nước thể cộng thêm với đại lộ danh vọng để có thể tràn vào cùng với cả ba đợt lính to. Thì đó sẽ là một câu chuyện dễ dàng. Todo và Tấn Lâm đã chờ rất sẵn sàng để có được mình một pha giao tranh. Việt Anh một mình một lượng máu khá nhiều, Cua Ngải lao vào đấm. Và bây giờ là hất tung được đối phương lên. Và đó là ASIAD là người đã phải nằm xuống, tiếp tục lao vào, đánh nhà luôn. Thao túng thực thể đã hồi lại, không còn cơ hội nào cho đội tuyển quốc gia Lào trong ván thi đấu này. Đó là ngọc trạng là Tấn Lâm, Todo, Việt Anh và Văn Đạt. Chúng ta vươn lên dẫn trước 1-0 cực kỳ chóng vánh ở trong game thi đấu đầu tiên trong cuộc đối đầu với đội tuyển quốc gia Lào. 1-0 dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam trước đội tuyển quốc gia của Lào. Hủy diệt là từ mà chúng ta có thể miêu tả trong ván thi đấu này. Khi đội tuyển Việt Nam chúng ta không có một cái sai lầm nào đến từ bất cứ những tình huống quyết định giao tranh. Quá đẹp với layup đội hình với YV, với Gulliver, với Highload, thậm chí là một con Sora được pick vào. Con lót thì quá tuyệt vời trong tay của Việt Anh rồi. Và đây là ván thắng đầu tiên và tiếp tục khiến cho chúng ta biết được rằng đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ không thua Lào nữa ở ngay cặp trận đấu Mera lần này. Nhưng mới chỉ là ván thi đấu đầu tiên thôi. Chúng ta sẽ cần phải tiếp tục lăn quả cầu tuyết giống như ván thi đấu thứ nhất này ở cặp trận đấu thứ hai. Thông số sau ván thi đấu thứ nhất thì rõ ràng đội tuyển Việt Nam chúng ta đang là đội tuyển có lợi thế rất là nhiều, 18 mạng hàng gục so với 2 điểm mạng gục đến từ Lào. Và khi mà Clot được chơi, khi mà Todo bắt lẻ và khi Văn Đạt có đổ ngọc trạng cùng với Tấn Lâm tạo tiền đề thì đó thực sự là một cái combo hủy diệt đến từ đại diện của Việt Nam chúng ta dành tặng cho đội tuyển bên phía team của Lào. Sai như vậy, một trận đấu mà đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta đã thi đấu hoàn hảo, không có một điểm trừ nào từ đầu ván thi đấu cho tới khi chúng ta phá hủy được nhà chính của đối phương. 18-2, điều này nói lên một sức mạnh vượt trội mà đội hình này của đội tuyển quốc gia Việt Nam đã tạo ra. Chúng ta pick một đội hình không có che giấu về ý đồ, ta làm choáng một cách gọi là trực diện với Highload, sau đó thì là combo tới YB. Nhưng mà chúng ta phải thấy là cái tình huống đặt ra cái chiêu thức diện rộng của chúng ta nó rất chính xác. Và FPP trong ván thi đấu này chắc chắn là Todo tạo ra những cơ hội đầu tiên dành cho đội của mình ngay trong giai đoạn đầu ván đấu. Có một cái tình huống rất đẹp nhá, là cái bàn cờ thao túng thể, sau đó thì cái đại lộ danh vọng Highload đặt ra trên đường chéo của cái hình vuông. Đàn chéo ở trên cái bàn cờ, một hình ảnh quá đẹp. Một hình ảnh quá đẹp, nó làm tôi liên tưởng đến chính bản đồ của Mobile Legends Bang, bản đồ thi đấu Mobile Legends Bang. Và nó khóa lại tất cả những cơ hội chiến thắng của đội tuyển quốc gia Lào ở trong ván thi đấu này. Đội tuyển quốc gia Lào họ chọn tất cả những vị tướng tù của họ, mà trong đó có 2 vị tướng đã gieo sầu cho chúng ta tại MCCM Mekong cách đây chỉ nửa tháng thôi. Đó là con bài ASIAD trong tay của người chơi có nickname thi đấu là Juviana. Và người còn lại là con bài Fedrin, con bài rất khủng khiếp ở trong tay của Too Easy for Lexi, người đang thi đấu, đang là tuyển thủ đi rừng của đội tuyển quốc gia Lào ở thời điểm hiện tại. Một nụ cười rất tự tin đến từ Todo. Trong khi đó đội tuyển quốc gia Lào có lẽ là họ cũng choáng váng với thất bại chóng vánh vừa rồi. Trong khi đó thì Việt Anh lại không có một nụ cười như thường lệ. Chúng ta đang thấy những cái khoảng lặng ở trong
trong khoảng thời gian giữa hai ván thi đấu. Tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Lào họ nghĩ là với một cái đội hình mạnh như của họ, Fedrin Matilda rất đúng bài kết hợp với cả một con tướng đường giữa ổn như là con Jusin kết hợp với cả Alot ở một đường kinh nghiệm thì rõ ràng họ không thể vỡ thế trận nhanh như vậy. Nhưng trong một ngày mà đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta có đánh bại được cả đội tuyển quốc gia Philippines trong một ván thi đấu với một full đội hình của nhà đương kim vô địch Esports World Cup của Mobile Legends Bang là Team Liquid Philippines, không có lý do gì mà chúng ta không vượt qua những đối thủ còn lại. Một ngày thi đấu đang có phong độ rất cao. Và đây sẽ là ban pick của ván thi đấu thứ hai, rất nhanh thôi. Sẽ có lượt cấm chọn trước dành cho đội tuyển quốc gia Lào để xem họ sẽ sử dụng cho mình đó là những vị tướng nào. Như vậy thì bây giờ tôi cũng đã đọc được chính xác tên của anh chàng Juviana, đó là Feungpa Somsei. Và trong đó thì Sin Bandit chính là tên của Tuizi for Lexi, Latana chính là Sâu Sâu. Chúng ta có Fon Savat, đó là Jasmine. Và cuối cùng là Hansana, chính là Khami. Với đó thì chúng ta thêm một lần nữa xin được nhắc lại về nickname thi đấu để cho các khán giả Mobile Legends Bang của chúng ta quen thuộc. Thì Việt Anh là Daylight, Ngọc Trạng là Ginat, Văn Đạt là He, Todo chính là Joe và Tấn Lâm là Hồng Hải Nhi. Đây là nickname và nickname thi đấu và đây là tên thật của tuyển thủ. Và nhắc lại một lần nữa thì đây sẽ là cặp đấu duyên nợ mà chúng ta thấy được các gương mặt rất quen thuộc ở gần đây rồi tại giải đấu MCCM mùa thứ 7. Và rõ ràng với chiến thắng đầu tiên, đây là lúc mà đội tuyển Việt Nam chúng ta và thậm chí fan hâm mộ của đội tuyển Việt Nam chúng ta đang theo dõi giải đấu lần này có thể comment tiếp tục cổ vũ dành cho đội tuyển Việt Nam chúng ta. Đây là lúc mà lên phím Việt Nam. Những phần ban pick tiếp tục được đưa ra ở ván thi đấu thứ hai. Phải cấm đi Guinevere. Và phải cấm đi Guinevere rồi. Áp lực đầu tiên mà con Matilda tạo ra được thì ngay lập tức bị dập đi bởi con Guinevere đến từ team của Todo, với một pha mà tham minh nhảy vào với cú nhảy rất là chuẩn xác. Và thậm chí đường trên khi mà Alot được pick vào đó là vị tướng tủ đến từ anh chàng Somsei, hay biết đến cái tên là Juviana, thì cũng bị ganh liên tục đến từ vị trí của Todo cùng với lại Tấn Lâm. Lúc chúng ta cần Tấn Lâm có, và lúc chúng ta khó thì có Tấn Lâm. Và đang là lượt cấm tiếp theo được đưa ra. Kalia cũng đã bị cấm đi để tránh một trường hợp bị bắt lẻ, thực hiện bài đánh bắt lẻ. Và bên phía team đội tuyển Việt Nam chúng ta sẽ cấm ngược lại, đó là con bài Vasia để nhắm vào khu vực tận rừng từ bên phía team của Lào. Thì sao như vậy? Lúc này thì vẫn đang là sự tính toán đến từ phía đội tuyển quốc gia Lào cho lượt cấm tiếp theo. Nhưng cấm đi vị tướng nào trong bối cảnh mà bể tướng của chúng ta rất rộng. YV tới thì Đạt đã bị cấm đi. Trận vừa rồi thực sự là Đạt đã sử dụng con bài YV không một điểm trừ. Những tình huống đặt ra cho mình thao túng thể cái bàn cờ bắt chết đối phương ngay ở trong cái khu vực trụ. Có một cái tình huống mà đẩy xuống khu vực đường dưới, đặt cái bàn cờ mà dính luôn để cho Việt Anh được sấy động lực công phá. Và sau khi mà Việt Anh rút ra thì là thêm 2 chấm. Đấy, thêm 2 quân cờ để đặt xuống và đủ để cho Văn Đạt có được bình tình huống double kill và cả vị trí của Matilda và vị trí của xạ thủ của đối phương ở trong tình huống đó. Và bây giờ thì Phobius cũng đã bị cấm đi trong màn thi đấu này. Đội tuyển quốc gia Việt Nam cấm đi tất cả những vị tướng để kéo dài thời gian của đội tuyển quốc gia Lào. Và để xem là đội tuyển quốc gia Lào sẽ lựa chọn vị trí nào ở trong ván thi đấu này. Đúng là đội hình của Nightmare Esports họ phụ thuộc rất mạnh vào lối chơi của hai ngoại binh tới từ Philippines là Aidit cùng với cả Nom. Khi mà xạ thủ của họ không có được khả năng điều phối lối chơi tốt thì họ gặp rất nhiều khó khăn. Pakito đã có trong tay của Feungpa Somsei. Và rõ ràng đây sẽ là một quân bài mà chúng ta cũng đã được chứng kiến cái khả năng chơi rất tốt của anh ta tại MCCM Mekong cách đây nửa tháng. Pakito sẽ là một trong những phương án lựa chọn an toàn và ổn ở khu vực được kinh nghiệm. Nhưng chúng ta vẫn có một Tấn Lâm đang thi đấu rất bay tại giải đấu này. Freya của Tấn Lâm được đưa ra. Một bài đánh mà chúng ta cũng thấy rất quen thuộc. Chúng ta đã có một cuộc đối đầu giữa Freya và Pakito ở trong chính Tấn Lâm đã đưa ra tại giải đấu này. Và tôi nghĩ rằng là phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta đã có những phương án để hướng tới những cái quân bài chủ lực của đội tuyển quốc gia Lào. Và chúng ta sẽ có được bình đó là Akai trong tay của Todo. Một con Akai có thể khống chế 100% vào Basia. Và cái bài Akai kết hợp với cả Freya, kết hợp với những cái vị tướng có khả năng khống chế thì chúng ta cũng đã đánh thành công trong trận đấu đối đầu với đội tuyển quốc gia Singapore và cũng đánh rất tốt ở trong trận đối đầu với cả đội tuyển quốc gia Campuchia. Tiếc là trận đấu với đội tuyển quốc gia Campuchia thì chúng ta thiếu đi một chút may mắn thôi. Freya, đừng quên Tấn Lâm là người có được cho mình một cái highlight rất đặc biệt với con bài Freya này.
Và cái kèo đấu VIE với Bang Vito thì Tấn Lâm chắc là người rõ hơn bao giờ hết. Akai thì sẽ có thể đảm nhiệm được cái khả năng sinh tồn chiều cuối, đẩy ép vào đối phương vào tường và có thể cạnh tranh mục tiêu rất là dễ. Còn đối với bên phía team của Lào, họ đã có được cho mình một vị tướng tủ dành cho người chơi đi rừng của mình, đó là con bài Fedin. Đây cũng từng là một con bài mà gieo nỗi sầu dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta, nhưng đến Việt Anh có Harit, Việt Anh lại có Harit rồi. Và đây sẽ là một sự cơ động, một lượng sát thương đến sớm hơn so với các bài xạ thủ Cloud đã bị giảm về cái lượng sát thương đến từ cái chiều cuối. Thật ra thì nó sẽ cần phải cộng rất nhiều lượng sát thương đến từ đồ. Và gần đây nhất thì tôi xem được một cái clip ở trên kênh của bình luận viên nào đó thì anh ta bắt đầu lên kiểu dạng là Cloud chí mạng rồi. Một bình luận viên có lẽ là bình luận viên cũng đang rất tích cực đưa ra những cái tương tác ở trên kênh chat của Mobile Legends Bang Việt Nam. Và hy vọng là các bạn cũng sẽ liên tục có những tương tác, hãy truyền năng lượng tích cực đến để cho đội tuyển quốc gia Việt Nam mà chúng ta có thể vượt qua đối thủ này. Chúng ta sẽ cần thắng đội tuyển quốc gia Lào thật nhanh vì ngày mai chúng ta có 2 trận đấu rất quan trọng. Và một trong 2 trận đấu đó chúng ta chỉ cần thắng một trong 2 trận đấu đó thôi. Cơ hội để chúng ta đến với ASIAD và có thể góp thắng mặt luôn vào và góp mặt vào 12 đội mạnh nhất châu Á sẽ là làm cơ hội rất lớn. Và tôi cũng rất mong chờ điều đó, đến với kịch bản đó ngày mai xảy ra thì sẽ là rất tuyệt vời. Nhưng chúng ta hãy tập trung vào thực tế đã, phải cần thắng từng trận. Matilda là bị tướng đã bị cấm đi tới từ đội tuyển quốc gia Lào. Họ cũng ngại một bài vì chúng ta có thể đánh Matilda ép sớm ở trong giải đấu game. Matilda kết hợp với Freya cũng là một trong những combo cực kỳ khủng khiếp rồi đấy. Mà combo đó thì nó thật ra nó diễn ra từ tận mùa 39 cơ. Từ cái đợt mà Freya được remake lại thì về bộ kỹ năng thì đó là một bộ combo tương đối đáng sợ rồi. Và cấm đi Matilda cũng là một điều hợp lý khi mà vị tướng này có thể phối hợp rất tốt cả với Akai cùng với cả Freya. Chúng ta cũng đã có những cái sự chống chịu băng càn nhất định. Bây giờ thì Valentina là bị tướng đã bị cấm đi. Như vậy là chúng ta có thể vẫn hướng tới một con bài Sorai chăng? Và đây sẽ là Freya đường vàng. Chúng ta không cho đối phương có cơ hội để counter những cái quân bài chúng ta. Và cấm mạnh vào khu vực đường giữa khi mà cấm luôn đi cả Yusin. Con bài mà Latana thi đấu tôi nghĩ là tròn vai trong bàn thi đấu trước. Atlas của Ngọc Trạng cũng sẽ mất đi. Và Ngọc Trạng sẽ có thể đưa ra sự lựa chọn với Châu ở trong bàn thi đấu này nếu muốn. Chúng ta có thể đưa ra Châu Ngọc Trạng đánh Châu rất là hay và áp lực gây ra trong giải đấu game là rất tốt. Nhưng một khi chúng ta đã cấm Valentina thì có lẽ chúng ta sẽ hướng tới những quân bài có khả năng kiểm soát tốt hơn. Beleric thì sao? Một Beleric khắc chế được cả Paquito và cả Cloud, Fedrin, cả Cloud luôn. Đúng rồi, Fedrin và Paquito tuy là các vị tướng sát thương vật lý nhưng nó vẫn phụ thuộc vào các chiêu khả năng dồn sát thương nhanh. Nhưng trong một khoảng thời gian bắt buộc phải chuyển qua đấm thường thì đó lại không phải là một sự lựa chọn hợp lý. Nhưng chúng ta ưu tiên chọn God trước dành cho Văn Đạt. Và đây sẽ là một lượng sát thương rất ổn để có thể clear đi cái khả năng chống chịu sớm tới từ Fedrin. Đồng ý rồi, đây sẽ là nguồn sát thương rất chí đến từ Văn Đạt để có khả năng diệt tanh cực kỳ nhanh. Và thậm chí còn làm mềm các vị trí đến từ bên phía team của Lào trước khi họ tới với khu vực hàng cạnh tranh mục tiêu. Đó là một cái bộ khung rất nhiều lượng sát thương phép vật lý có đến từ khu vực đường trên dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta. Và chúng ta cũng sẽ có được cho mình cái sự bảo kê đến từ Akai. Và nếu đẹp hơn nữa thì có thể thòng thêm một vị tướng tanh nữa đến từ Ngọc Trạng với con bài phối hợp cùng với lại God. Ví dụ như kiểu dạng Beric tương tự là đẹp, rất đẹp luôn, để có thể phối hợp giữ chân và để cho Văn Đạt có thể sấy ra con chiêu cuối sóng hắc ám một cách thoải mái hơn. Lào sẽ quay trở lại với lượt lựa chọn của họ với 2 lượt lựa chọn cuối cùng. Họ sẽ có được cho mình Alot dành cho không được đây là Alot đi Ram. Alot đi Ram và Kimi sẽ xuất hiện ở khu vực đường giữa đến từ đại diện của Lào. Họ rất nhiều vị tướng xạ thủ cần phải nuôi và giữa sát thương vật lý thì cũng sẽ khá là nhiều. Đây là một thế đánh mà phía của Lào muốn chủ động make play ở trong giải đấu game à. Đây là một cái bài đánh mà rất nhiều những phương án đơn lẻ được tạo ra. Chúng ta có Glue và con Glue này sẽ là một con Glue rất có lợi thế khi phối hợp với cả God. Bài God và Glue là cực đẹp rồi. Tôi đang chưa nhìn ra được lối chơi tới từ đội tuyển quốc gia Lào với cái lượt pick này. Họ đang rất nhiều các vị tướng họ đang phải phục vụ lẫn nhau. Tuy nhiên thì vấn đề ai sẽ phục vụ ai. Thật ra cái bài Alot và Kimi là bài mà các đội tuyển tới từ khu vực CIS rất thích sử dụng. Chúng ta vẫn nhớ cái bộ đôi Bedcourt tới từ Virtus Pro thích sử dụng cái bài đánh này. Cái bài đánh Kimi và Alot, một bài đánh áp lực sớm ở trong giải đấu game. Những bài đánh này cũng đã may một theo thời gian. Hình như là suốt từ đợt wildcard của M7 đến giờ thì chúng ta không thấy cái bài đánh này xuất hiện nhiều nữa. Và đặc biệt là Alot đi đảo đường ở thời điểm hiện tại nó cũng đã không còn là một trong sự lựa chọn tốt. Nó dễ bị counter vào trong giải đấu game thì lượng sát thương của nó gây ra
chưa phải là đáng kể, nhất là trong bối cảnh mà chúng ta có mình đó là Akai. Akai. Thì Akai chẳng ngại gì những cái tình huống trung thương chảm phá cả. Đồng ý. Và bây giờ thì để xem là đội tuyển quốc gia Lào họ sẽ toan tính điều gì ở trong cái trận thi đấu này, khi mà đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đang có một bài đánh max binh. 5 vị tướng mà chúng ta pick ở trong ván thi đấu này đều là những vị tướng đang meta rất tốt, lao vào tới từ Phòn Savat. Và chúng ta cũng chẳng có gì phải vội vàng cả, khả năng clear lính tới cốt rất chill. 2 chiêu thức của cốt đều có thể cast từ xa, và chúng ta có thể nhẹ nhàng đợi lính áp sát vào trụ và có được mình những cái đòn đánh để ăn cho mình được tính này. Cũng không cần phải quá vội vàng với Latana hay là với Phòn Savat trong giai đoạn đầu game. Để nói với khả năng tà diều thì Văn Đạt làm tốt hơn rất là nhiều. Đúng rồi. Và với cái tầm chiêu nó xa thì Văn Đạt đang cấu được một phần lượng máu đến từ con bài Kimi và khiến cho Kimi không đánh ép được ở giai đoạn đầu. Rõ ràng là pick Kimi là muốn đánh ép rồi, nhưng bây giờ thì họ cũng đang khó khăn trong cái việc có thể di chuyển được các cánh. Thậm chí là Ngọc Trạng mới là người di chuyển trước để có thể lấy lượng tầm nhìn và phát hiện được vị trí lối vòng rừng đến từ anh chàng Simadit ở phía bên kia. Đó là một tình huống lao lên rất tự tin nhưng không có làm choáng. Ngọc Trạng đã có được cho mình cái phân tách ra và thoát khỏi cái lượng sát thương được bắn theo đến từ Kimi trong tay của Latana. Và ở những cái phút đầu tiên thì chắc là cũng đang chơi chậm đến từ cả hai bên và đợi thêm những cái lượng đồ và hướng tới khu vực rùa thần đầu tiên. Chúng ta cần level 4 thôi. Ở level 4 thì ơi đây nói rồi. Level 4 thì chúng ta có level 4. Và Alot lấy gì chạy ta? Đúng rồi, có không đây. còn lính trung gian để làm điểm nối cho phá thế. Và nó lướt vào Văn Đạt hay lướt vào Tô Đồ, câu chuyện cũng vậy thôi. Đó là lý do vì sao mà Alot ở thời điểm hiện tại nó không còn tốt giống như giai đoạn trước nữa. Cái này mà có chiêu cuối thì là căng đấy. Tình huống đó mà có chiêu cuối trong tay của Văn Đạt thì có lẽ là sẽ có thêm một mạ cục giữa dành cho đội tuyển quốc gia Việt Nam. Chúng ta không có gì phải vội vàng cả. Pakito di chuyển rất sớm bỏ đường à. Một bài đánh bỏ đường sớm, cắt tinh lên để có thể cố gắng kiểm soát được mục tiêu rùa. Nhưng đây đó là khả năng tanker tới từ đội tuyển quốc gia Lào là không tốt. Và Tấn Lâm tức lao vào, chúng ta đánh thẳng với chiếc Fedrin luôn. Có cho mình ma năng huyền bí thì ngại gì Fedrin. Ở trong tình huống này chúng ta sẽ có được mình đó là con rùa. Đối phương không có bất kỳ phương án nào. Tấn Lâm bay theo về hậu duệ võ thần, né lách đi cái chói chân tới từ Kimi. Kimi Alot bài này không dùng được đâu. Và đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đã chứng minh cho đội tuyển quốc gia Lào thấy được điều đó. Pakito trong tay của người chơi có nickname thi đấu thông thường là Juliana đang chưa thể tạo ra được đó là bất kỳ một tình huống đánh solo nào đủ hay. Tại vì đó thì Tấn Lâm đánh rất thoải mái, chúng ta kiểm soát toàn bộ khu vực rừng của đối phương và đối phương không có gì để bắt Glue đâu nhá. Thậm chí là Glue hoàn toàn có thể quay trở lại bám đầu ngược, bởi vì sát thương của Alot và Kimi cũng là sát thương theo thời gian, không phải là sát thương burst dam. Con Alot đi đảo đường nó không có được mình nhiều lượng sát thương và lượng level vượt trội như là Alot đi được kinh nghiệm. Và chưa kể là phía đối phương nếu như mà muốn sử dụng Alot để make play trong tình huống giao tranh, nó vẫn là một tình huống giao tranh, một tình huống setup hết sức cồng kềnh. Và lúc này thì đội tuyển quốc gia Việt Nam chúng ta đánh vẫn đang rất chill. Mục tiêu duy nhất mà hướng tới mà đội tuyển quốc gia Lào có thể hướng tới là ganh ở vị trí của Việt Anh. Việt Anh vẫn đang ôm farm rất sâu ở giai đoạn đầu game. Trong khi đó thì thậm chí lúc này Tấn Lâm còn tự tin tới mức là đẩy sâu vào và proxy lính ở khu vực đường của Pakito. Đấy là sự tự tin đến từ đội tuyển Việt Nam chúng ta. Và Việt Nam chúng ta cũng đang khẳng định với đội tuyển Lào rằng bài đấy cũ rồi, bỏ đi thôi, không áp dụng được ở trong cặp trận đấu này khi đội tuyển Việt Nam chúng ta có một con đài Akai, có các vị tướng gần như là có thể là phối hợp với nhau cực kỳ nhuần nhuyễn đến từ một con Blue kết hợp cùng với lại God lao lên. Đó là một tình huống dọa thôi đến từ vị trí của Todo, đi đầu tư cho mình luôn là còn quay ngàn cân. Ở thời điểm này thì cũng 23 giây lót với rùa mới ra thì sẽ là cái thời điểm mà con chiêu cuối của Todo sẽ kịp hồi. Và một cái vấn đề nữa đó là con Glue này sẽ khó bị có thể khai thác được, thậm chí còn lao vào trụ cho bám cay coi sát thương dồn vào, mọi thứ sẽ là đủ để không thể nào cứu cánh được cho Hansana. Chúng ta sẽ có được chiến công và nó dành cho Việt Anh trong với con bài Harris. Một pha định ganh 3 người. Tấn Lâm có mắc sai lầm trong tình huống này hay không? Không có bất kỳ một sai lầm nào. Chúng ta đang côn tất cả mọi người di chuyển ra. Đó là khu vực rùa. Và đang là một tình huống mà chúng ta muốn bắt vào vị trí của con Savat. Nhưng ở bên này thì đó là con Savat ta cố mình, đó là ăn được con rùa rồi. Và trung tướng chạm phá kéo Todo về. Todo đang không còn nhiều máu nhưng Tấn Lâm đang đánh. Tấn Lâm vào hơi sâu. Tấn Lâm có rút được về được hay không? Nhưng đó là Pakito đã có mặt ở đây. Và một mạ gục đầu tiên đã dành cho thành viên tới từ phía đội tuyển quốc gia Lào. Và họ có mình đó là con rùa. Chênh lệch của lượng tiền lúc này đã bị thu ngắn lại ở trong pha giao tranh vừa rồi. Một pha mà tôi nghĩ chúng ta nên chủ động tập trung tấn công của đường trên trước. Nhưng đó là một tình huống mà Latana vào hơi sâu. Và
Việt Anh thậm chí muốn bắt ngược lại đối phương, làm choáng tốt. Có đó là ASIAD ở đây. ASIAD đang cực kỳ khó chịu. Chúng ta chưa trói chân ASIAD. Tốc biến né ngược lại nhưng chưa được rồi. Văn Đạt vẫn là người phải nằm xuống. Có đủ sát thương để hạ cũng được ASIAD của đối phương hay không? ASIAD trong tay của Ponsavat đang bắt đầu tỏ ra sự khó chịu của mình. Có sự xuất hiện của Todo ở đây, nhưng đó là một pha phá thế tốt và khiến cho Todo cũng đã bị choáng. Chúng ta có lẽ là cần phải chậm lại một chút hay chăng? Chậm lại thôi. Chúng ta không nên vội vàng giống như tình huống trước đó đánh hơi sâu. Với cái hiệu ứng khống chế từ của Fedin thì PHI rất khó để có thể là múa được và quạt được gây sát thương trong giao tranh. Bây giờ thì Fedin đã có được cho mình đó là sắp tàn bạo rồi. Một cái món trang bị khá khỏe để có thể gia tăng thêm khả năng chống chịu của bài Fedin này và gây lượng sát thương khi mà tích được cho mình đủ 4 viên pha lê trên đầu. 40 giây sẽ là thời điểm mà rùa ra và chúng ta cũng tạm thời bị chững lại một chút thôi chứ không phải là quá nhiều. Ngọc Trạng vừa rồi có một tình huống cố gắng để có thể cover dành cho gốt trong tay của Văn Đạt khi Văn Đạt đầu tư tốc biến sớm, chiêu cuối được thả ra mang tính chất là áp lực để có thể clear lên lính ở khu vực đường giữa. Chúng ta đang mất khá nhiều máu đến từ trụ đường giữa và chúng ta sẽ cần phải tung chiêu để có thể clear đi lính này. Đẩy vào nhưng đó là góc để đẩy Akai không đẹp đến từ vị trí của Todo và Baqueto trong tay của anh chàng sông xanh. Đường dưới kìa, thoát lùi về được. 4 người ở đường dưới. Việt Anh bị quay rồi. 4 người đến từ bên phía team của Lào càn vào, có thanh tẩy, phong trận được không dựng ra, động lực công phá thiếu tầm. Việt Anh xử lý tốt, chúng ta sẽ bỏ đi trụ này. Quan trọng là Việt Anh an toàn và đường giữa chúng ta sẽ đẩy ngược lại. Một binh Baqueto ở đây thì anh ta sẽ có thể clear được lính này, nhưng ít ra thì chúng ta sẽ có thể khai thác ngược lại, tức là cướp được búa tím, có được trụ đường trên dành cho vị trí của Tấn Lâm trước khi hướng ra con rùa thần cuối cùng trong ván thi đấu thứ 2. Và bây giờ thì đang là một pha mà phía của đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta đang bị ép lui. Chúng ta đang giữ vị trí ở trong một pha mà có vẻ như đội tuyển quốc gia Lào họ đang muốn đánh chủ động. Ngọc Trạng đã mất đi mình lượng máu tương đối nhiều, lao vào tới từ Todo. Todo đang đẩy đối phương ra, trừng phạt tốt tới từ Todo. Và chúng ta đang bám đầu được Ponsavat ở phía kia. Chúng ta tập trung sát thương vào, chưa hạ gục được Baqueto mất rồi. Có Việt Anh ở đây, Việt Anh sẽ chọn ai làm mục tiêu? Ponsavat anh ta vẫn đang cố gắng chạy đâu, bị trói chân tới bản tung đập tóe và Ponsavat và không thể chạy được. Ta nhìn thấy Baqueto ở đây, có lẽ rằng đó là một cuộc giao tranh đủ tốt của chúng ta rồi. Một rùa một mạng và chúng ta sẽ tập trung đẩy tiếp ở khu vực đường giữa. Chúng ta sẽ cần cân lại về lượng trụ. Tính đến thời điểm này, từ đầu ván thi đấu đến giờ thì Hasana cũng đang được farm một cách tương đối thoải mái, tạo không tham gia được quá nhiều tình huống giao tranh. Nhưng tôi nghĩ là đội tuyển quốc gia Việt Nam của chúng ta vẫn đang tạo ra được những lợi thế nhỏ nhưng đủ chắc chắn để cho Việt Anh hay là Văn Đạt có thể tăng tiến được sức mạnh tốt ở trong ván thi đấu này. Một tình huống đầu tư khu vực đường dưới tận 4 người và không bắt được Việt Anh đã khiến cho cái thời gian mà đại diện của Lào họ quay trở lại phần đường tốn rất nhiều và chúng ta có được cho mình trụ đường trên một con rùa thần cuối cùng với tình huống trừng phạt xuất sắc của Todo và 2.000 tiền là khá ổn dành cho một vài xạ thủ Harris. Và bây giờ thì chúng ta đang tìm kiếm một cái cơ hội trung thương chà phá, quét được đó là Văn Đạt về nhưng Văn Đạt còn tốc biến ra sau cho bắn cây còi nhập vào vị trí của anh chàng Simadit và đó là một tình huống phản ngược lại giao tranh nhưng Văn Đạt bị bắt lại ở tuyến sau, động lực công phá được xảy ra. Bên phía team đại diện của Lào đang bị ép vào tường, đó là xạ thủ Clot và chúng ta hạ gục được Hasana. Đó là tình huống một đổi hai. Bây giờ thì Tấn Lâm tới, Only quạt đang được gây sát thương, anh ta quạt tới tấp vào vị trí của Simadit và đó là một tình huống mà chúng ta sẽ rút lui về khi đối phương đã chủ động đầu tư các phép bổ trợ và chiêu thức của mình để có thể là an toàn và ít ra thì chúng ta sẽ có thể kéo theo được cái vị trí của Hasana trong tình huống mà Văn Đạt bị vòng ra sau và bị bắt. Đây là một cái bùa tím được cướp đến từ Todo với trừng phạt được có trên tay và đang là một cái thế đẩy lẻ khu vực đường dưới dành cho Tấn Lâm. Tấn Lâm có liên tiếp các cái trụ và anh ta sẽ là người rất xanh với hưởng lợi, đã có được cho mình đó là cái bách chiến giật dìu. Đây thực sự sẽ là một món trang bị rất khỏe dành cho vị tướng PHI. Thì sao như vậy? Trước đó thì hơi tiếc là Văn Đạt đứng ở một thế không được đẹp và Ponsavat anh ta vẫn tìm được vào vị trí của Văn Đạt. Nếu như tình huống đó nhá, mà Văn Đạt anh ta có thể tốc biến đủ xa và cái tình huống làm choáng sau đó nó chính xác thì có lẽ là chúng ta sẽ thoát được khỏi, Văn Đạt sẽ thoát được khỏi mạng cùng tới Paquito. Nhưng chúng ta đã kích lót sớm ở trong ván thi đấu này, đang rất tận dụng thời gian, chúng ta đang rất khẩn trương trước khi mà hai xạ thủ đối phương đủ khỏe. Đây là một thế trận mà chúng ta sẽ cần phải đánh, không phải là quá vội vàng nhưng sẽ cần phải đẩy nhanh tốc độ trận đấu. Vì khi đối phương có mình hai xạ thủ đủ